Tôi mua vé số trúng 50 triệu, vợ tôi phát hiện ra lại muốn chia 49,9 triệu. Tôi không đồng ý, cô ta liền cấu kết với thằng em vợ đánh tôi tàn phế. Sau đó cầm tiền của tôi ăn trời chắc táng. Bố mẹ tôi tức giận đi báo thù, lại bị chúng bày kế gặp tai nạn xe mà chết. Tiếp đó chúng lại lấy danh nghĩa của tôi đi vay các kiểu nặng lãi. Cuối cùng tôi bị vô số chủ nợ thúc ép bức bách, tuyệt vọng nhảy từ trên sân thượng xuống. May mà trời cao có mắt cho tôi một cơ hội sống lại. Trời đất ơi, sao các người lại đánh Tân Lang rồi? Đây là hắn tự chuốc lấy, đến cả lì xì cũng không chuẩn bị, còn muốn cưỡng ép đón tôi, nằm mơ đi. Tôi miễn cưỡng mở mắt ra, chỉ thấy đối diện đang đứng một thanh niên trông như lưu manh, mà người này chính là em vợ của tôi ở kiếp trước. Phía sau hắn chính là vợ tôi ở kiếp trước. Trần Mai, lẽ nào tôi sống lại rồi, sống lại vào ngày kết hôn. Trần Tam, hôm nay là ngày đại hỷ của đại tráng. Lì xì có chút tấm lòng là được rồi, đừng làm lỡ mất giờ lành. Hạ Lạc Tuyết, rốt cuộc cô là bạn phù dâu của chị tôi hay là bạn phù rể của hắn? Cô đứng về bên nào thế? Tôi nghe nói quan hệ giữa cô và Lưu Đại Tráng vẫn luôn mập mờ, mà cô bênh hắn như vậy, chẳng lẽ là thích hắn rồi? Đừng nói bậy, hôm nay là ngày đại hỷ của Lưu Đại Tráng và bạn tốt nhất của tôi. Trần Mai, chỉ là nghĩ cho chị cậu thôi, kéo dài nữa sẽ lỡ mất giờ tốt. Bớt nói nhảm đi, chị gái tôi là hoa khôi có tiếng của thôn Trần gia đấy. Hôm nay nếu hắn không đưa ra 10 cái lì xì 888 thì đừng hòng dẫn chị tôi đi. Trần Tam, là Lưu Đại Tráng để cưới chị cậu đã đưa 1 vạn tiền sinh lễ, cộng thêm 3 món trang sức rồi. Trên người hắn còn tiền đâu nữa. Phải biết rằng bây giờ là năm 1996 lương bình quân đầu người ở nông thôn chỉ khoảng 400. 10 phong bao lì xì này tương đương với thu nhập 2 năm của người bình thường. Việc này tôi không quản được, dù sao không có lì xì. Đừng hòng dẫn chị Lạc của tôi đi. Nghe nói trước khi ba mẹ cậu mất đã để lại cho cậu một khoản tiền hồi môn. Dù sao cậu và Lưu Đại Tráng là hàng xóm, lại là bạn học chơi với nhau từ nhỏ, tình cảm tốt như vậy, cậu cứ cho cậu ấy mượn trước đi. Những người thân bên nhà gái khác cũng lộ ra vẻ mặt xấu xa, họ xem náo nhiệt không chê chuyện lớn. Cậu, Hạ Lạc Tuyết do dự vài giây, cuối cùng vẫn nhìn về phía tôi. Anh ở đây đợi em về lấy tiền. Lạc Tuyết, không cần đi lấy tiền đâu. Nhớ kiếp trước Hạ Lạc Tuyết cho tôi mượn tiền cưới không lâu, ông của Hạ Lạc Tuyết bị bệnh nặng cần tiền gấp, mà lúc đó tôi đã trở thành hộ kinh doanh cá thể, kiếm được chút tiền gấp cộng với lợi nhuận vừa đủ trả lại cho Hạ Lạc Tuyết. Nhưng Trần Mai lại ngăn cản không cho trả, thậm chí còn lấy ly hôn ra uy hiếp, mà cuối cùng ông của Hạ Lạc Tuyết lại vì vậy mà qua đời. Hạ Lạc Tuyết cũng đi làm ăn xa, từ đó không còn trở về nữa. Chuyện này cũng khiến tôi áy náy nửa đời người. Cho đến một ngày trước khi tôi nhảy lầu tự sát, Hạ Lạc Tuyết xuất hiện trước mặt tôi và bày tỏ lòng mình. Ngày đó tôi mới biết, cô bé ngốc này chưa từng oán hận tôi, thậm chí còn muốn ở lại bên cạnh tôi, cùng nhau gánh khoản tiền bồi thường khổng lồ đó. Họ Lưu kia, anh có ý gì hả? Cô ấy đã bằng lòng cho anh mượn tiền rồi, tại sao anh không cần? Có phải anh không muốn cưới chị tôi nữa rồi không? Số tiền này tôi cho cậu mượn, không cần vội trả. Trước tiên cứ lo cho gia đình nhỏ của cậu đi. Đại Tráng, Trần Tam, cậu nói một câu rất đúng. Tôi hối hận rồi, tôi không muốn cưới Trần Mai nữa, vậy nên cậu không cần đi lấy tiền nữa. Lời này vừa nói ra mọi người đều kinh ngạc. Họ Lưu kia, anh biết mình đang nói gì không? Lưu Đại Tráng, thái độ của anh là sao đấy? Nếu không phải lúc đầu anh đồng ý cho 1 vạn tiền sinh lễ và 3 món cộng thêm Tiểu Mai cứ cầu xin tôi tuyệt đối sẽ không đồng ý gả con gái cho anh. Chỉ dựa vào lời này của anh, hôm nay tiền sinh lễ không tăng gấp đôi. Anh đừng hòng cưới con gái tôi. Lời này vừa nói ra, dân làng thôn Trần gia Từ Châu đều xôn xao. 2 vạn tiền sinh lễ vào thời đại này bằng tiền lương 4 năm của người bình thường rồi. Điên rồi à Đại Tráng? Mau xin lỗi họ đi, đừng vì tôi mà không cưới được vợ. Đúng vậy, em hại anh không cưới được vợ rồi. Vậy em có bằng lòng gả cho anh không? Anh, Lưu Đại Tráng, anh tưởng anh là ai? Muốn cưới ai thì cưới à? Hạ Lạc Tuyết đã sớm bị con trai ông chủ Vương đầu thôn chúng tôi nhắm trúng. Còn đồng ý cho 1 vạn tiền sinh lễ, cộng thêm 3 món lớn. Mấy thứ này anh mua nổi sao? Nghe thấy lời này, dân làng thôn Trần gia xung quanh cũng đều kinh ngạc, lần lượt nhìn về phía Hạ Lạc Tuyết. Phải biết rằng 3 món lớn và 1 xe máy của những năm 90 là chỉ tivi, màu điều hòa, tủ lạnh, còn có xe máy. Đây không phải là thứ mà nhà bình thường có thể dùng được. Lưu Đại Tráng, anh không muốn cưới con gái tôi, được, cút nhanh lên. Nhà anh bên kia đã bày tiệc rượu, người thân đều đến rồi, tôi xem anh về đó ăn nói với bố anh thế nào. Nhưng tôi lại dường như không nghe thấy lời họ nói, chỉ là ánh mắt chăm chú nhìn Hạ Lạc Tuyết, luôn chờ đợi câu trả lời của đối phương. Nhưng thấy Hạ Lạc Tuyết mãi không nói gì. Không sao, em cứ suy nghĩ thêm đi, em đồng ý. Em nói gì? Em đồng ý. Mê mờ, má Hạ Lạc Tuyết ửng hồng. Hạ thấp đầu có chút xấu hổ, nghe thấy Hạ Lạc Tuyết khẳng định, tôi vui vẻ cười lớn. Đời này có thể ở bên cô gái thật lòng yêu mình, cũng coi như Mai Bạch sống lại một đời. Con hồ ly tinh từ đâu tới vậy? Dám đến nhà họ Trần chúng tôi cướp đàn ông, cướp tân lang của Trần Mai nhà tôi. Cô cũng coi như là bạn tốt nhất của Trần Mai. Họ Lưu, chị tôi không phải muốn cưới là cưới được đâu. Không muốn cưới là không cưới được. Muốn hủy hôn thì để lại một tay một chân đi. Con trai, con làm sao vậy? Họ Lưu kia, anh dám đánh người. Nực cười, hắn đánh tôi không được đánh trả sao? Đây là gia giáo của nhà họ Trần các người. May sao mà tôi không cưới Trần Mai, nếu không đời này của tôi xong rồi. Lạc Tuyết đi thôi. Về thôn Lưu gia gặp người thân của anh, Lưu Đại Tráng. Anh thật sự không muốn cưới em nữa sao? Trần Mai, từ lúc chúng ta yêu nhau đến khi bàn chuyện cưới xin, không phải mẹ em nói thì là em trai em nói. 2 năm nay tiền của anh đã tiêu vào đâu? Em nên rõ hơn anh chứ. Bây giờ mẹ em và em trai em tăng giá, ép anh vào đường cùng. Em đã nói câu nào chưa? Mẹ em và em trai em đều là vì tốt cho em không thể nhường nhịn họ một chút sao? Kết hôn là chuyện lớn nhất đời anh. Nếu em yêu anh, em nên vì anh mà trả giá tất cả.
Đúng đúng, mẹ em và em trai em đều là vì tốt cho em. Chỉ có anh là người xấu, cho nên anh không định cưới em nữa. Chúng ta từ nay về sau đường ai nấy đi, mạnh ai nấy sống. Tôi lời nói nhảm với Trần Mai nữa, kéo tay Hạ Lạc Tuyết đi ra ngoài. Con gái à, gả cho cái thằng nghèo kiết xác đó làm gì? Vương đại gia ở thôn bên cạnh vẫn luôn muốn cưới con đó. Có hơi già một chút, nhưng con gả qua đó có thể làm thiếu phu nhân, không tốt hơn gả cho Lưu đại tráng sao? Nghe mẹ không sai đâu. Lúc này trong sân nhà họ Lưu ở thôn Lưu ra bày 7-8 bàn tiệc. Đã chật kín bà con họ hàng, nhà họ Lưu ai nấy đều nở nụ cười trên môi. Chờ chú rể đón dâu về để khai tiệc ăn cơm. Đại tráng, làm sao con và Lạc Tuyết về vậy? Mọi người nghi hoặc nhìn tôi. Đại tráng, vết thương trên mặt cháu là sao thế? Người lớn tuổi đang quan tâm cháu. Đây chính là ông của Hạ Lạc Tuyết, Hạ Đức. Ông ấy là người đã chứng kiến cháu lớn lên từ nhỏ. Hôm qua tôi nghe nói Trần Tam ở thôn Trần gia chuẩn bị hôm nay khi đại tráng đi đón chị gái cậu ta về làm dâu, sẽ đòi 10 phong bao lì xì 888 đồng mới chịu cho dâu về. Nếu không sẽ đánh đại tráng. Không phải thật đấy chứ, đại tráng có chuyện đó thật à? Cháu liền kể lại mọi chuyện đầu đuôi. Nhà đó đúng là quá đáng. Lưu đại tráng tốt như vậy, sao họ dám đối xử với ông Hạ và bố mẹ cháu như vậy? Trước đây là do con ngu muội yêu lầm người. Đến hôm nay, con mới nhìn rõ bộ mặt của Trần Mai và người nhà cô ta. Cho nên con không định cưới Trần Mai nữa. Con muốn hủy hôn với Trần Mai. Tốt, sau này con làm gì? Bố đều ủng hộ con, chuyện hủy hôn bố sẽ đi giải quyết. Tiếc quá, bao nhiêu là cỗ ngon. Hùng công hôm nay bao nhiêu bà con thần thích đến. Coi như mọi người cùng nhau vui vẻ một bữa. Con trai tôi không cưới phải loại con gái như Trần gia. Đó là chuyện tốt, hôm nay mọi người cứ ăn uống thoải mái. Ăn no rồi thì mang hết tiền mừng về. Khoan đã bố, hôm nay không làm tiệc cưới nữa. Đổi thành tiệc đính hôn, con nắm lấy tay Hạ Lạc Tuyết. Trong ánh mắt kinh ngạc của mọi người, chậm rãi quỳ xuống trước mặt ông Hạ. Ông Hạ, cháu và Lạc Tuyết cùng nhau lớn lên từ nhỏ, ở bên nhau. Khi cháu không khỏe là cô ấy ở bên cạnh chăm sóc. Khi cháu không vui, là cô ấy an ủi cháu. Hôm nay cháu đến nhà họ Trần đón dâu bị người nhà họ Trần làm khó dễ. Chỉ có Lạc Tuyết bảo vệ cháu. Đến lúc này cháu mới bừng tỉnh, thì ra cháu đã luôn yêu sai người. Lạc Tuyết mới là người cháu nên yêu cả đời. Cháu thề từ nay về sau, mỗi một đồng cháu kiếm được đều giao cho Lạc Tuyết. Khi cô ấy không khỏe, cháu sẽ chăm sóc cô ấy. Khi cô ấy không vui, cháu sẽ an ủi cô ấy. Khi cô ấy bị ức hiếp, cháu sẽ bảo vệ cô ấy. Tóm lại một câu, những gì người phụ nữ khác có, cô ấy đều có. Những gì người phụ nữ khác không có, cô ấy cũng có. Cháu muốn cưới Lạc Tuyết làm vợ, ông đồng ý không? Tốt, Lưu đại tráng và Lạc Tuyết kết hôn. Ta ủng hộ đầu tiên. Lúc này thôn trưởng Trần Kiến Quốc đi ra. Hai đứa trẻ này từ nhỏ đã chơi với nhau, hiểu rõ về nhau. Tình cảm sâu đậm, hai nhà lại gần nhau như vậy. Sau khi kết hôn hai nhà còn có thể chăm sóc lẫn nhau. Tiểu Tuyết, cháu có nguyện ý gả cho Lưu đại tráng không? Mọi người xung quanh cũng đều căng thẳng nhìn Hạ. Em gái Lạc Tuyết là Lưu Tình cũng lo lắng nắm chặt tay, không kìm được mà hét lớn, "Chị Lạc Tuyết, chị gả cho anh trai em đi. Em thích chị làm chị dâu của em. Nếu anh trai em dám ức hiếp chị, em sẽ giúp chị đánh anh ấy." Cháu đồng ý." Tiểu Tuyết tuy đồng ý gả cho cháu, nhưng ông già ta chỉ có một đứa cháu gái này, cũng không thể qua loa gả đi được. Hôm nay tiệc cưới này không tính, sinh lễ thì cứ theo lệ của thôn. Cho 3.888 đồng đi. Trong tay Tiểu Tuyết còn có của hồi môn bố mẹ để lại cho nó. Chăn các thứ đều là đồ mới, đến lúc đó sẽ mang qua. Sao có thể như vậy được? Con bé Hạ Lạc Tuyết này, tôi cũng coi như là nhìn nó lớn lên. Vô cùng ưu tú, dịu dàng hiền thục, con trai tôi cưới được nó là phúc đức tu từ kiếp trước. Sính lễ và tam kim đều phải theo tiêu chuẩn cao. Tôi đâu có bán cháu gái, cần nhiều tiền như vậy làm gì? Cứ quyết định cháu gái tôi như vậy đi. Mọi người đều đã xem rồi, lễ đính hôn cũng coi như hoàn thành. Tiểu Tuyết, chúng ta đi thôi. Tái sinh những năm 80, tôi đến trước cổng trường cấp 3 của huyện để bán đồ ăn sáng. Vì món bánh cuốn giá đỗ của tôi đã làm xong, có thể ăn ngay. Đối với học sinh cấp 3 sắp muộn học mà nói, đây chắc chắn là bữa sáng tiện lợi nhất. Thế là tôi bắt đầu giao hàng bánh cuốn giá đỗ. Chỉ có ở trà lâu tỉnh thành, 2 tệ một phần, chỉ có 80 phần, bán hết là đi. Bữa sáng ăn một phần bánh cuốn giá đỗ, vừa dinh dưỡng lại vừa ngon, không cần phải nhịn đói đi học nữa. Chỉ 2 tệ một phần, không ngon không lấy tiền, mau đến nếm thử đi. Lúc này có không ít học sinh vội vã đến trường, nghe thấy tiếng giao của tôi đều bị thu hút. Không ít học sinh chưa ăn sáng xúm lại. Anh ơi, bánh cuốn giá đỗ này ăn thế nào? Chả nước tương, nước sốt bí truyền và dầu hẹ là ăn được. Bao nhiêu tiền một phần? 2 tệ một phần, đắt thế. Cậu học sinh béo lộ vẻ do dự. Thời này một cân thịt lợn chỉ có 5 tệ. Cậu có thể ăn thử một miếng, nếm thử vị. Tôi sớm đã liệu đến sẽ có học sinh nói như vậy. Thế là cầm mẫu thử bên cạnh lên, đưa cho cậu học sinh béo ăn thử. Cậu học sinh béo đó lần đầu tiên nghe thấy từ thú vị như vậy. Kết quả gắp một miếng nhét vào miệng. Vẻ mặt của cậu ta lập tức thay đổi. Ngon quá, anh ơi cho cháu một phần. Tôi mỉm cười, nhanh chóng đưa một phần bánh cuốn giá đỗ cho cậu ta. Học sinh đi ngang qua xung quanh, thấy cậu học sinh béo ăn ngon lành như thế nuốt cả lưỡi vào trong bụng. Cũng réo u ngục cả lên. Anh ơi, cho cháu một phần bánh tráng cuốn giá đỗ với lòng heo. Cháu gửi anh 2 đồng. Còn cháu nữa, cháu cũng muốn một phần. Ngay lập tức một đám học sinh cầm tiền xông lên. Mắt như sói đói, chưa đến nửa tiếng.
80 phần bánh tráng cuốn giá đỗ với lòng heo đã bán hết khi tôi lái xe ba gác rời khỏi trường nhất trung của huyện. Khóe miệng không ngừng nở nụ cười. Hôm nay bán được 80 phần cuốn giá đỗ với lòng heo, 2 tệ một phần, tổng cộng bán được 160 tệ. Bột gạo để làm bánh tráng cuốn lòng heo là 1 tệ một cân. 1 cân có thể làm được 8 lá bánh. Giá đỗ là nhà tự trồng, thêm các nguyên liệu như nước tương, hẹ, mỡ hành các loại. Chi phí cũng chỉ khoảng 7 tệ. Trừ chi phí ra tôi còn kiếm được 153 tệ, tương đương với thời đại này nửa tháng lương của người bình thường, mà tôi chỉ mất có nửa tiếng đồng hồ. Quan trọng hơn là, nhìn mức độ bán chạy của bánh tráng cuốn giá đỗ với lòng heo. Hôm nay một ngày 80 phần vẫn còn chưa đủ. Tôi định ngày mai làm 80 lá bánh, tức là 160 phần bánh tráng cuốn giá đỗ kiếm với được lòng heo. Lẻ. Sau khi rời khỏi quân tôi không về thôn ngay, mà đến chợ huyện mua một ít thịt, bột gạo và bột bắp. Nếu có bột bắp, thì bánh tráng cuốn lòng heo của tôi sẽ càng thêm dai và mềm mượt. Khách quen càng nhiều. Mua xong đồ, tôi mới rời chợ về thôn. Tôi về đến đầu thôn Đại Thị đã là 12 giờ trưa. Vừa hay thấy em gái dẫn theo một đám bạn cùng thôn, vội vã đi về phía đầu thôn. Tiểu Cầm, sao em lại đến đây? Anh, không hay rồi, chị Lạc Tuyết bị người ta bắt đi rồi. Chuyện gì thế? Là thằng Trần Tam Cầu ở thôn Trần Gia. Em thấy nó dẫn một đám lưu manh ở thôn Trần Gia. Lưu manh xông vào sân nhà ông Hạ, bắt chị Lạc Tuyết đi rồi. Tôi nhìn đám thanh niên mà Lưu Tình dẫn đến, ngoài Tam Cầu ra, còn có mấy thanh niên trong thôn, đều là mấy đứa bạn chơi khá thân với tôi. Kiếp trước tôi bị vợ hãm hại trở về thôn, đến cơm cũng không có ăn. Mấy đứa bạn này thường tìm đủ mọi lý do kéo tôi đến nhà chúng nó ăn cơm uống rượu. Tình cảm của mấy anh em này còn chân thành hơn cả chị em nhà họ Trần. Vừa nãy tôi thấy Trần Tam dẫn người vào thôn, đi về phía sân nhà ông Hạ. Tôi đã thấy không ổn rồi. Đợi tôi gọi được Huy Tử Tiểu Bân bọn họ đến, thì chị dâu Lạc Tuyết đã bị chúng bắt đi rồi. Anh Lưu, chuyện này là do em có lỗi với anh. Tam Cẩu, chuyện này không trách cậu được. Bây giờ tôi phải cứu Lạc Tuyết, tiện thể cho thằng nhãi Trần Tam kia một bài học. Mấy cậu thấy sao? Anh Lưu, con phải nói sao? Anh nói muốn đánh ai? Anh em chúng tôi theo anh, ai dám ức hiếp chị dâu? Coi bộ Đại Tứ Xuyên này không có đàn ông chắc. Anh em lấy đồ nghề, giúp anh Lưu cứu chị dâu về. Nghe Tam Cẩu nói vậy, khóe miệng tôi hơi nhếch lên. Cảm ơn ông trời đã cho tôi sống lại một lần nữa, cho tôi cơ hội cùng anh em vùng vẫy tuổi xuân, cùng nhau làm giàu. Được, hôm nay chúng ta cùng nhau xông vào thôn Trần Gia. Anh Lưu, Trần Tam bọn chúng bình thường hay tụ tập ở bờ kè. Em thấy có khi chúng đưa chị dâu đến đó rồi. Vậy chúng ta đi bờ kè. Tiểu Cầm, em đẩy xe ba gác về nhà trước đi, anh về ngay thôi. Anh cẩn thận đấy. Yên tâm, anh biết chừng mực. Tôi quay người dẫn Tam Cẩu và những người khác đi về phía bờ kè ngoài thôn. Hạ Lạc Tuyết, cô nói xem, cô đang yên đang lành, tự dưng xen vào chuyện của Lưu Đại Tráng và chị tôi làm gì? Cô nói chị tôi là bạn tốt nhất của cô cơ mà. Nhưng cô lại cứ cướp người đàn ông của cô ta ngay ngày cưới. Chuyện của Đại Tráng ai đúng ai sai? Anh còn rõ hơn tôi. 2 năm nay, Lưu Đại Tráng theo chú Lưu làm thuê kiếm được đồng nào, đều không mang về nhà, mà đều đưa hết cho Trần Mai. Nhưng đến khi bàn chuyện cưới xin, Trần Mai cứ khăng khăng đòi sính lệ cao nhất làng mới chịu gả, ép chú Lưu khinh ra bại sản. Biết rõ chú Lưu và Lưu Đại Tráng đều không một xu dính túi. Cậu là em trai lại còn ra giá trên trời, đòi tiền lì xì, mở cửa trên trời, không cho còn đánh Lưu Đại Tráng đến chảy máu đâu. Chính các người từng chút dập tắt tình yêu của Lưu Đại Tráng dành cho Trần Mai, nên anh ta mới chán nản, chọn hủy hôn. Thanh niên thôn Trần Gia, Từ Châu nghe xong lời Hạ Lạc Tuyết đều lộ vẻ mặt kỳ lạ nhìn Trần Tam. Những chuyện chi tiết này bọn họ thật sự không rõ. Hạ Lạc Tuyết, nếu không phải vì cô đồng ý lời cầu hôn của Lưu Đại Tráng, chị tôi cũng sẽ không bị hủy hôn ngay ngày cưới. Là cô hại chị tôi không thể gả cho Lưu Đại Tráng, là cô hại nhà chúng tôi không ngẩng mặt lên được ở trong thôn. Cô không phải thích cướp đàn ông sao? Bây giờ tôi sẽ ném cô xuống sông, cho cô lăn lộn một thân bùn lầy, vừa thối vừa đen. Sau đó gọi cả làng đến xem. Tôi muốn cho cô biết, đây chính là kết cục của con đĩ. Trần Tam, ông đây giết chết mày. Đúng lúc này, một tiếng gầm giận dữ từ đằng xa chuyển đến. Chỉ thấy mấy bóng người tay cầm cuốc đinh ba gậy gỗ, xông lên khống chế mấy thanh niên thôn Trần Gia lại. Lúc này khi mấy thanh niên thôn Trần Gia nhìn rõ người đang giận dữ là tôi, đều sợ đến mức hai chân mềm nhũn. Thanh niên trong các thôn 10 dặm quanh đây, ai mà không biết tiếng tôi đánh nhau. Trần Tam thấy tôi, sắc mặt cũng hơi đổi, hắn đẩy Hạ Lạc Tuyết sang một bên, ngạo mạn nói với tôi: Lưu Đại Tráng, gan của anh càng ngày càng lớn, dám ăn nói với tôi như vậy. Tôi đá xong một cước vẫn chưa hả giận, 3 bước thành 2 xông đến trước mặt Trần Tam, một tràng quyền cước tán thủ, đấm đá tối bụi vào mặt vào người Trần Tam. Lập tức Trần Tam bị tôi đánh cho bầm dập mặt mày, ôm đầu chạy trốn. Xem ra Lưu ca thật sự nổi giận rồi, Lưu Đại Tráng thật sự động thủ rồi, thật sự giận rồi. Lưu Đại Tráng, đừng đánh nữa là chết người đó. Dù sao thì anh ta cũng là em trai của Trần Mai, nể mặt Trần Mai, mau dừng tay đi Lưu Đại Tráng. Anh mà còn không dừng tay, có tin chúng tôi đi tìm thôn trưởng? Thôn các anh không tìm thôn trưởng? À tốt thôi, đợi tôi xử lý xong hắn, mọi người cùng nhau đi tìm thôn trưởng. Tôi muốn xem người thôn Trần Gia các anh đến thôn Đại Thạch chúng tôi, cứng ép bắt vị hôn thê của tôi đi. Tôi đuổi theo cứu cô ấy, rốt cuộc phạm phải luật lệ gì? Thôn trưởng sẽ giúp tôi hay giúp các người? Nghe tôi nói vậy, những người dân thôn Trần Gia đó đều im lặng. Dù sao thì chuyện này nếu chuyển ra ngoài, liệu họ có thể rời khỏi thôn Đại Thạch một cách nguyên vẹn hay không? Còn phải xem Lưu Đại Tráng, anh tôi phải về mách chị tôi. Hôm qua chị đánh tôi một cái tát, bây giờ tôi đánh lại, chúng ta huề nhau. Cậu muốn mách chị cậu thì cứ đi mách đi.
Còn nữa, tôi nhắc lại với cậu lần cuối, tôi và chị cậu không còn quan hệ gì nữa. Nhà chúng tôi đã bồi thường 1.000 cho nhà cậu rồi, còn vứt bỏ được cái của nợ nhà cậu nữa, tôi thấy không đáng. Cho nên tôi rất tức giận, hôm nay cậu dẫn người đến ức hiếp vợ tôi đánh cậu một trận chỉ là một lời cảnh cáo. Nếu sau này cậu còn dám đến thôn Đại Trạch trêu chọc vợ tôi sẽ đánh gãy 2 chân của cậu. Nghe rõ chưa? Vẻ mặt hung thần ác sát của tôi lập tức dọa cho Trần Tam 2 chân mềm nhũn, vẻ mặt kinh hoàng. Biết rồi. Ngay sau đó tôi ngửi thấy một mùi nước tiểu nồng nặc. Nhìn xuống thì thấy, thì ra là Trần Tam bị dọa cho tè ra quần. Một thằng đàn ông mà nói vài câu đã tè ra quần, thật là mất mặt. Trọng sinh trở về những năm 90, tôi dựa vào việc bán rau dại mỗi ngày kiếm cả đống tiền. Các cậu có muốn kiếm tiền không? Muốn chứ, nhưng chúng tôi có biết làm gì đâu. Chỉ có chút sức lực thôi, có sức là được rồi. Trên núi thôn Đại Thạch của chúng ta có rất nhiều rau dại. Các cậu hái nó xuống, tôi sẽ trả tiền cho các cậu theo cân rau dại. Anh Lưu, anh cần thứ đó làm gì? Rau dại mọc đầy núi đôi, ăn cũng không ngon. Trong thôn chúng tôi chẳng ai ăn cả. Anh thu mua rau dại là lỗ vốn à? Cái này các cậu đừng lo, dù sao thì tôi cũng trả cho các cậu 1 tệ 1 cân. Hái bao nhiêu tôi mua bấy nhiêu. Tam cầu bọn họ nghe thấy vậy đều hít một hơi khí lạnh. Thời buổi này, gạo cũng chỉ có 1 tệ 1 cân, các loại rau khác cũng chỉ có 5-6 hào 1 cân. Rau dại thì lại càng không đáng một xu nào. Anh Lưu, anh nói đấy nhé, tôi thấy dưới chân núi ủy ban thôn có một đống rau dại. Tôi đi hái ngay đây. Được, các cậu dùng túi đựng cho cẩn thận. Sáng mai đưa chỗ hái được cho tôi trước. Ban ngày các cậu hái được bao nhiêu? Đợi tôi về rồi tính tiền. Đợi Tam cầu bọn họ đi rồi. Lý Thúy Hoa khó hiểu hỏi. Tiểu Tráng, con thu mua rau dại làm gì? Thời buổi này, còn ai ăn rau dại nữa chứ? Vị thì chát chát, ăn cũng không ngon. Tiểu Tráng, giá thu mua 1 tệ 1 cân có phải là hơi nhiều không? Việc bố mẹ thu mua rau dại, mọi người cứ tin con đi. Con có thể kiếm đủ tiền xây biệt thự trong 1 tháng hay không? Tất cả nhờ vào chuyện này đấy. Vợ chồng Lưu San nghe con định kiếm tiền xây biệt thự, lại được một phen kinh ngạc. Hôm sau con dậy thật sớm, làm xong 300 phần giá đỗ cuốn lòng heo đặt ở phía sau xe ba gác. Tam cầu bọn họ cũng mang 3 bao rau dại đến tìm con. Cân thử mỗi bao đều xấp xỉ 20 cân. Con cũng không nói nhiều, theo giá 1 tệ 1 cân, lần lượt đưa cho 3 thằng nhóc kia mỗi đứa 20 tệ. Anh Lưu, rau dại này thật sự có thể bán được tiền sao? Đương nhiên, vẫn câu nói đó, các cậu hái bao nhiêu, tôi thu mua bấy nhiêu, với giá 1 tệ 1 cân. Nhưng các cậu hái thì phải chú ý đến chất lượng rau dại đấy. Mấy loại bị héo hoặc bị sâu ăn quá nhiều, tôi không cần đâu, anh Lưu cứ yên tâm đi. Bọn em đảm bảo sẽ hái cho anh loại xanh mướt. Nói xong 3 đứa lập tức cùng nhau lên nồi hái rau dại. Sau đó tôi chở rau dại và giá đỗ cuốn ra khỏi nhà. Sau khi đến huyện, tôi đi ngay đến trà lâu lớn nhất huyện. Tôi không định mang rau dại ra chợ bán. Thời buổi này, mặc dù người dân đã giàu có hơn, nhưng phần lớn dân thường vẫn thích ăn thịt hơn. Chứ không phải rau, chỉ có những người dân khá giả thường xuyên đến trà lâu mới có khái niệm dưỡng sinh bằng rau xanh. Sau đó tôi lái xe ba gác đến trước cửa Long Phụng Lâu, trà lâu lớn nhất huyện. Chào anh, xin hỏi anh là quản lý của Long Phụng Lâu phải không? Thì sao? Có gì thì nói nhanh, có dám thì thả lẹ. Quản lý, chỗ tôi có một lô rau dại chất lượng khá tốt. Nếu làm thành điểm tâm, chắc chắn sẽ bán chạy. Anh có muốn xem thử không? Cái thứ rau dại chó má gì, thứ đó ai mà thèm ăn chứ? Mang đi, điểm tâm của Long Phụng Trà Lâu đều dùng nguyên liệu thượng hạng. Không phải quán cơm nhỏ ven đường, đồ rác rưởi gì cũng muốn. Xung quanh nhà cung cấp của Long Phụng Trà Lâu chú ý đến động tĩnh ở đây. Khóe miệng nhếch lên, ánh mắt nhìn tôi đầy khinh bỉ. Tôi nghe vậy sắc mặt bình thường, cũng không nổi giận, rất bình tĩnh lái xe ba gác đi. Đã không biết hàng thì sẽ có người biết hàng. Cậu em đợi một chút. Ngay lúc này, phía sau tôi chuyển đến một tiếng chuông thanh thúy. Tôi thắng xe ba gác lại quay đầu nhìn. Liền thấy một người phụ nữ quý phái hơn 30 tuổi, lấy một chiếc Santana đuổi theo. Giữa những năm 9-11, chiếc Santana phải bán 14 vạn, tương đương với thu nhập 20 năm không ăn không uống của một gia đình bình thường. Người phụ nữ quý phái này lai lịch tuyệt đối không đơn giản. Chào cậu em, tôi là Liễu Oánh, là bà chủ của các tường trà lâu bên cạnh Long Phụng Trà Lâu. Tôi vừa thấy hình như cậu muốn bán rau dại. Bà chủ các tường trà lâu, Liễu Oánh, tôi không lạ gì cái tên này. Cuối những năm 90 hiện nữ doanh nhân kiệt xuất nhất, vua ẩm thực, trùm bất động sản. Vào thời điểm này, tài sản của cô ấy đã gần 10 triệu. Cậu em, đúng vậy, có tổng cộng 60 cân rau dại. Cô xem đi, Liễu Oánh chỉ nhìn thoáng qua, trên mặt liền lộ ra vẻ vui mừng. Rau dại này bán thế nào? 3 đồng 1 cân, hơi đắt đấy. Không đắt đâu, một đĩa điểm tâm rau dại chưa đến 3 lạng. 1 cân rau dại, lợi nhuận gộp của trà lâu có thể đạt 10 đồng. Liễu Oánh ngạc nhiên, đôi mắt đẹp của cô bắt đầu nghiêm túc đánh giá chàng trai nông thôn ăn mặc giản dị này. Không hề chết phác như những người nông thôn trong tưởng tượng, mà ngược lại có thêm vài phần kinh doanh của người làm ăn. Nếu khách không thích ăn, thì mớ rau dại này ế mất. Có bớt thêm được không? Chị Liễu, chị là trùm bất động sản, đến cả xe Santana 10 mấy vạn cũng đi. Còn mặc cả với thằng nhóc nhà quê này như vậy, có hợp với thân phận của chị không? Được, 3 đồng thì 3 đồng. Liễu Oánh bất lực liếc nhìn. Chú ý đến tôi phía sau xe ba gác. Chất đầy đồ ăn trong xe của cậu có gì vậy? Giá đỗ, bánh cuốn. Chị Liễu có muốn nếm thử không? Rồi tôi bưng một phần đến trước mặt Liễu Oánh. Liễu Oánh nhận lấy đồ ăn một chút, cả người mắt sáng lên. Món giá đỗ bánh cuốn này cậu bán bao nhiêu một phần? 2 đồng một phần, nếu chị lấy số lượng lớn, tôi có thể tính chị 1 đồng rưỡi một phần. Tôi lấy trước 100 phần, nếu phản hồi tốt tôi sẽ lấy thêm gấp đôi. Đi thôi, đến chỗ tôi cần lên đã.
Khi tôi đi theo Liệu Ánh về cửa sau của Cát Tường Trà Lâu, vừa hay gặp được quản lý của Long Phụng Trà Lâu. Bà chủ Liễu, sao đến cả nguyên liệu như rau dại cũng thu mua vậy? Cát Tường Trà Lâu này không trụ nổi nữa rồi à? Nếu không trụ nổi nữa có thể nói với tôi có thể để cô đến chỗ tôi làm nhân viên phục vụ, định thử nghiệm món mới thôi. Quy mô của Cát Tường Trà Lâu tuy không lớn, nhưng tiền mua rau này thì vẫn có. Cảm ơn quản lý Béo đã quan tâm. Ha ha, rau dại mà làm thành điểm tâm. Nếu có khách thích ăn tôi sẽ cắt đầu xuống cho thằng nhóc này đã. Sau khi cân xong, rau dại vừa tròn 60 cân, cộng thêm 100 phần giá độ bánh cuốn mà Liệu Ánh muốn. Tôi thu về 330 đồng. Trước khi đi tôi nhét một tờ giấy cho Liệu Ánh. Chị Liễu, cách xử lý rau dại của các trà lâu ở tỉnh thành đa phần là rau dại luộc, tuy hương vị không tệ, nhưng nếu cô muốn Cát Tường Lâu trở thành trà lâu nổi tiếng nhất huyện, thì cần phải có chút sáng tạo. Đây là cách chế biến rau dại mới mà tôi nghiên cứu. Cô có thể tham khảo. Nói xong tôi liền đạp xe ba gác rồi đi. Liệu Ánh tò mò mở tờ giấy ra xem, vừa nhìn đã ngây người. Tôi cho Liệu Ánh là công thức rau trộn nguội, thịnh hành nhất ở các trà lâu cao cấp tỉnh Việt ở đời sau. Rau dại trộn kiểu này không chỉ thơm cay giòn ngon mà còn dai ngon thơm nức đầu lưỡi. Hơn nữa không hề có mùi đất, thêm vào đó là cái mác tốt cho sức khỏe sạch sẽ, chắc chắn sẽ khiến vô số thực khách ưa chuộng dưỡng sinh đổ xô đến. Khi tôi đến cổng trường Nhất Trung Cố huyện, đã có một đám học sinh đang chờ ở cổng, vừa thấy tôi đến bọn nó nhào tới như hổ đói. Chưa đầy 1 tiếng đồng hồ, 200 phần bánh cuốn giá đỗ đã bán hết sạch. Hôm nay tôi bán 200 phần bánh cuốn giá đỗ, thu về 400 đồng, cộng thêm tiền bán bánh cuốn và rau dại cho Cát Tường Trà Lâu, tổng cộng thu được 730 đồng. Tôi quyết định đến Cát Tường Trà Lâu một chuyến nữa. Tôi muốn biết món bánh cuốn giá đỗ của mình và món rau trộn của Tiêu Lê bán được thế nào. Ai ngờ vừa đến cửa sau Cát Tường Trà Lâu, quản lý Long Phụng Trà Lâu đã xông tới. Cậu em, cuối cùng cũng đợi được cậu còn rau dại không? Tôi mua giá cao. Thái độ của gã quản lý béo ú này khiến tôi đoán được. Món rau trộn ở Cát Tường Trà Lâu sáng nay bán rất chạy. Không phải nói rau dại của tôi toàn thử rác rồi sao? Cậu em, sáng nay là tôi có mắt như mù. Cậu thấy thế này được không? Long Phụng Trà Lâu mua rau dại của cậu. Tôi thêm 5 hàng 1 cân. Ông làm vậy cướp mối của tôi, có đúng quy tắc không? Bà chủ Liễu, bà có ký thỏa thuận gì với cậu em này đâu. Cậu ta muốn bán rau dại cho ai là quyền của cậu ta. Nói đi nói lại, hôm nay cậu ta tìm tôi bán rau dại trước. Nói cướp thì là cô cướp của tôi mới đúng, cậu em. Cậu cung cấp độc quyền rau dại cho tôi thì sao? Có bao nhiêu rau dại tôi mua hết bấy nhiêu. Cát Tường Trà Lâu chưa chắc đã tiêu thụ hết số hàng lớn như vậy đâu. Nghe có vẻ hấp dẫn đấy. Hơn nữa vừa rồi ông nói một câu rất đúng. Rau dại là của tôi muốn bán cho ai thì bán. Liệu Ánh nghe tôi nói vậy, sắc mặt hơi đổi. Thực lực của Cát Tường Trà Lâu đúng là không bằng Long Phụng Trà Lâu. Đa số nhà cung cấp đều muốn hợp tác với Long Phụng Trà Lâu. Vẻ mặt của họ cũng lộ vẻ kích động. Chỉ cần có được nguồn cung rau dại, anh ta có thể lôi kéo hết khách của Cát Tường Trà Lâu về trà lâu của mình. Cho nên rau dại của tôi chỉ bán cho bà chủ Liễu. Cậu nói gì? Cậu nói lại lần nữa xem, quản lý Phan. Tôi đã nói rất rõ rồi. Ông muốn tôi nhắc lại lần nữa sao? Tôi trả giá cao hơn Cát Tường Trà Lâu. Cậu có tiền mà không muốn kiếm à? Tôi muốn kiếm, nhưng còn phải xem hợp tác với ai để kiếm nữa. Bà chủ Liễu có mắt nhìn người. Tôi tin là hợp tác với bà ấy sẽ vui vẻ hơn hư. Tôi chờ xem cậu hợp tác với cái trà lâu nhỏ như Cát Tường Trà Lâu được bao lâu. Nói xong anh ta quay người rời đi. Cậu em, cảm ơn cậu đã coi trọng tôi như vậy. Chị Liễu, em tên là Lưu Đại Tráng. Chị cứ gọi em là Đại Tráng là được, Đại Tráng anh. Chỉ cần cậu nói được câu vừa rồi, sau này 4 tàu giá đỗ của cậu tôi lấy 2 đồng 1 phần. Rau dại thì 4 đồng 1 cân. Chị Liễu, vậy quyết định vậy nha. Cậu đã gọi tôi một tiếng chị rồi, tôi cũng không thể bạc đãi cậu em này được. Vẻ mặt chị Liễu kiên định, khiến khuôn mặt xinh xắn của chị thêm vài phần quyến rũ. Cảm ơn chị Liễu, ngày mai em giao 200 phần 4 tàu giá đỗ ạ. 200 cân rau dại, có làm được không? 4 tàu giá đỗ thì không vấn đề, nhưng số lượng rau dại thì không dám đảm bảo. Có thể chỉ có 100 đến 150 cân thôi. Vậy tôi trả tiền 4 tàu giá đỗ ngày mai trước. Tiền rau dại ngày mai cân rồi tính. Khi tôi rời khỏi trà lâu Cát Tường, trong túi có thêm 400 tiền 4 tàu giá đỗ. Tính cả 730 đồng tôi kiếm được hôm nay, tổng cộng kiếm được 1130 đồng. Trong 2 ngày tôi đã kiếm được số tiền mà một gia đình nông thôn thời đó kiếm được trong 3-4 tháng. Sau đó tôi mua đồ ăn vặt và quần áo mới cho Hạ Đại Tráng. Có phải cháu tìm Lạc Tuyết không? Thím có biết Lạc Tuyết đi đâu không? Đại Tráng này, thím Trương nhiều chuyện, cháu phải để tâm đến Lạc Tuyết nhiều hơn. Nó xinh đẹp lại còn hiền lành như vậy, rất dễ bị người đàn ông khác dụ dỗ đó. Thím Trương khuyên nhủ tận tình 3 phút. Sau đó mới nói với tôi, có một thanh niên tuấn tú đến tìm Hạ Lạc Tuyết. Hình như là bạn học cấp 3 của cô ấy. Hai người nói chuyện rất vui vẻ. Chưa nói được bao lâu, hai người đã đi về phía bờ sông rồi. Đại Tráng, bọn họ nói là đi dạo, nhưng cháu vẫn nên đi xem thử đi. Đừng để con dâu sắp cưới chạy theo người khác đó. Thím Trương, cháu biết rồi, thím mau về nấu cơm đi. Kéo chú Thư về lại cằn nhằn. Lạc Tuyết, anh thích em nhiều năm rồi. Dù anh đã lên đại học đã gặp không ít cô gái ưu tú, anh vẫn luôn cảm thấy họ không bằng em. Đợi anh tốt nghiệp đại học năm sau, được phân công công việc tốt, sẽ có thể mang lại hạnh phúc cho em. Anh thật sự rất thích em gả cho anh nhé. Bạn học Trương Đồng, cảm ơn cậu đã đến tìm tớ chơi, cũng cảm ơn cậu đã thích tớ, nhưng tớ đã có người mình thích rồi. Hơn nữa còn đính hôn rồi, sắp kết hôn đến nơi rồi. Cái gì? Anh ta là ai? Lưu Đại Tráng. Sao lại là anh ta? Không phải anh ta thích Trần Mai ở thôn Trần gia sao? Tớ nhớ không lâu trước, anh ta còn nói với không ít bạn học cấp 3 là sắp kết hôn rồi mà. Lưu Đại Tráng đã hủy hôn với Trần Mai rồi. Bây giờ tớ mới là vị hôn thê của anh ấy. Không.
Sao cậu có thể ở bên anh ta? Lưu Đại Tráng căn bản không xứng với cậu. Anh ta chỉ là một thằng nhóc nhà quê, chưa học đại học mà thôi. Tớ cũng là người nhà quê, tớ cũng chỉ có bằng tốt nghiệp cấp 3 thôi. Cậu cũng coi thường tớ sao? Không, tớ không có ý đó. Ý tớ là anh ta không thể cho cậu hạnh phúc. Sang năm tớ tốt nghiệp đại học, tệ nhất cũng được phân công đến đơn vị sự nghiệp làm việc, công việc ổn định, đơn vị chia nhà còn có rất nhiều phúc lợi xã hội. Cậu gả cho tớ thì có thể cùng tớ sống ở huyện. Nhưng thứ này Lưu Đại Tráng không thể cho cậu được. Nghe Trương Đồng nói vậy, Hạ Lạc Tuyết im lặng. Không phải cô ấy bị điều kiện Trương Đồng đưa ra hấp dẫn, mà là cô ấy cảm thấy tư tưởng của Trương Đồng và cô ấy không cùng một thế giới. Hạ Lạc Tuyết thậm chí cảm thấy người bạn học cũ này đã thay đổi, không còn đơn thuần chất phác như trước nữa. Trương Đồng, tớ sợ những gì cậu nói đều không thành hiện thực. Đến cuối cùng, cậu còn không bằng cả thằng nhà quê như tớ. Đại Tráng, em và Trương Đồng không có quan hệ gì cả. Anh đừng hiểu lầm. Vợ anh là người thế nào, anh còn lạ gì? Anh tin em, Lưu Đại Tráng. Vừa nãy anh nói gì? Hạnh phúc tôi hứa cho Lạc Tuyết không thành hiện thực. Tôi là sinh viên đại học tỉnh đấy. Sau năm tốt nghiệp là được phân công việc làm, hơn nữa tệ nhất cũng là đơn vị sự nghiệp, có nhà có xe, còn có lương cao và phúc lợi của đơn vị. Dựa vào đâu mà cậu nói cuối cùng tôi sẽ không bằng cậu? Tôi thì nhìn anh ta như nhìn thằng ngốc vậy. Nếu là sinh viên đại học những năm 80 hoặc đầu những năm 90 thì đúng là rất được trọng vọng, bao phân phối công việc, còn được chia nhà, các loại trợ cấp của đơn vị nhiều vô kể. Nhưng bây giờ đã là giữa những năm 90 rồi. Tôi nhớ bắt đầu từ năm nay, các trường đại học trên toàn quốc bắt đầu thí điểm việc sinh viên tốt nghiệp không còn được bao phân phối việc làm năm nữa. Sau sẽ triển khai toàn diện, bỏ việc phân phối việc làm cho sinh viên đại học thì cậu tốt nghiệp rồi được phân công việc thì sao? Lương bình quân của xí nghiệp quốc doanh bây giờ được bao nhiêu? Mỗi tháng 500 đồng. Số tiền tôi kiếm được một ngày ở chợ đã bằng cả tháng lương của cậu rồi. Cậu lấy gì mà so với tôi? Trương Đồng nhìn thấy một xấp tiền trong tay tôi, mắt sắp trợn tròn lên rồi. Đây là lần đầu tiên anh ta thấy nhiều tiền như vậy. Đại Tráng, chúng ta đi thôi. Sau khi về đến thôn Đại Thạch, tôi phát hiện ra Hạ Lạc Tuyết cứ nhìn chằm chằm vào tôi. Tôi không khỏi bật cười. Lạc Tuyết, em cứ nhìn anh chằm chằm làm gì vậy? Mặt anh dính bẩn à? Đại Tráng, em cảm thấy anh hình như đã biến thành một người khác rồi. Hình như trong người anh có một linh hồn trung niên 40-50 tuổi vậy. Ông, lẽ nào Hạ Lạc Tuyết nhìn ra tôi sống lại rồi? Ông nội anh thường nói, đàn ông trải qua thăng trầm lớn sẽ trở nên trưởng thành và vững vàng hơn. Chắc là anh như vậy đó. Nhưng em rất thích anh bây giờ. Ban đầu em còn sợ sau khi anh hủy hôn với Trần Mai, anh sẽ cầu hôn em, chỉ coi em là người thay thế thôi. Bây giờ em sẽ không nghĩ lung tung nữa. Lưu Đại Tráng, em sắp được gả cho anh rồi. Anh nhất định phải đối xử tốt với em đó, đừng để em cực thua đó. Lạc Tuyết, em nhớ kỹ cho anh, việc Lưu Đại Tráng anh cầu hôn em, tuyệt đối không phải coi em là người thay thế. Người anh yêu là em, cả đời này cũng chỉ yêu em. Anh sẽ cho em những thứ tốt đẹp nhất, để em hạnh phúc mỗi ngày, vui vẻ mỗi ngày. Em tin anh. Sao anh lại có nhiều tiền như vậy? Em xem qua rồi. Ít nhất cũng phải 4.500 tệ rồi. Cũng may chỉ khoảng 1.000. Á nhiều vậy sao? Có bà chủ quán trà đặt trước của anh một lô giá đỗ bánh cuốn. Đã đặt cọc trước rồi. Hạ Lạc Tuyết lộ vẻ bừng tỉnh, rồi nói, số tiền này anh phải để dành. Đừng tiêu lung tung biết chưa? Biết rồi bà xã, tiền của nhà mình sau này kết hôn đều do em quản. Em không có ý đó. Lạc Tuyết, có một chuyện anh muốn thương lượng với em. Sau này không để Hạ Gia Gia ra chợ trần bán giá đỗ nữa. Giá đỗ nhà em chồng anh đều lấy hết. Anh sẽ trả em 1 tệ 1 cân. Hôm nay anh làm 300 phần bánh cuốn giá đỗ, dùng gần 20 cân bột gạo, 10 cân giá đỗ, 2 thùng giá đỗ nhà mình trồng đã dùng hết rồi. Hạ Lạc Tuyết vốn là trồng giá đỗ, mua của cô ấy là tốt nhất rồi, tiền bạc không chảy ra ngoài. 1 tệ 1 cân không được. Giá này cao quá. Ông sẽ không đồng ý đâu. Em đừng nói với Hạ Gia Gia là được. Anh đang cần cấp giá đỗ để bán điểm tâm, nhu cầu lại lớn, trong thời gian ngắn khó tìm được nhà cung cấp khác. Hai nhà mình lại gần như vậy, mua của em anh còn tiết kiệm được một khoản tiền vận chuyển. Hạ Gia Gia cũng không cần mỗi ngày vất vả chở giá đỗ ra chợ bán nữa. Đây là một công 3 việc. Vậy thì thu mua với giá 3 hàng 1 cân. Nhiều hơn ông nội chắc chắn sẽ không đồng ý đâu. Em cũng không muốn người khác nói em chiếm tiện nghi của anh. Khi nói câu cuối cùng này, Hạ Lạc Tuyết hơi cúi đầu, môi đỏ khẽ cắn, vẻ mặt kiên cường. Lúc này tôi mới nhớ ra, Lạc Tuyết là một cô gái rất mạnh mẽ. Bảo cô ấy bán giá đỗ cho tôi với giá cao hơn thị trường là chuyện tuyệt đối không thể nào. Lạc Tuyết, em thấy như vậy có được không? Giá đỗ vẫn sẽ thu mua với giá 1 tệ 1 cân. Nhưng mỗi ngày em phải giúp anh làm giá đỗ cuốn bánh tráng. Nguyên liệu anh lo, bán giá đỗ thừa ra coi như tiền công của em. Làm giá đỗ cuốn bánh tráng, nhưng như vậy tiền công vẫn nhiều quá. Quyết định vậy đi. Ngày mai anh dạy em làm giá đỗ cuốn bánh tráng. Ít nhất em phải giúp anh làm 200 phần. Tôi không cho Hạ Lạc Tuyết cơ hội do dự, nhét cái túi trong tay vào lòng cậu ấy. Đây là quần áo anh mua cho em xem có vừa không? Nói xong không đợi Hạ Lạc Tuyết phản ứng, tôi quay người rời đi. Hạ Lạc Tuyết ngơ ngác nhìn cái túi trong tay, trên mặt bất giác lộ ra vẻ hạnh phúc ngượng ngùng. Về đến nhà đã hơn 4 giờ chiều rồi. Còn chưa kịp nấu cơm, Tăng Đoá bọn họ mỗi người vác một bao tải lớn, vẻ mặt tươi cười đi vào. Hái rau dại trên núi về rồi. Anh Lưu, núi này đúng là núi thật. Hôm nay chuẩn bị không đủ, không mang nón lá và bình nước. Nếu không chúng tôi còn có thể hái thêm 2 tiếng nữa. Anh Lưu, rau chúng tôi hái được đều ở đây, anh cân cho tôi đi. Tôi cân rau dại của 3 người. Tiểu Binh hái được 50 cân, Huy Tử hái được 55 cân, Tam Cầu hái được 70 cân, Tam Cầu, cậu liều thật đấy, một hơi hái 70 cân. Anh Lưu có phải hái nhiều quá không?
Không nhiều, tôi đã nói rồi, các cậu hái bao nhiêu tôi trả bấy nhiêu. Tôi cười lấy 70 tệ nhét vào tay Tam Cẩu. Tam Cẩu, đây là tiền hái rau của cậu. Huy Tử, 55 tệ của cậu. Cầm lấy. Tiểu Binh, của cậu 50 tệ. Ba người nhìn thấy tiền thật trong tay, mắt đều tròn tròn. Hái rau dại mà cũng kiếm được tiền thật sao? Tiểu Binh ồ miếu hốc mắt lập tức đỏ hoe. Vì ồ miếu đến công trường bốc vác cũng không ai thuê. Cậu ấy chỉ có thể làm việc lặt vặt, một ngày cũng không kiếm được 10 tệ. Nhưng giờ cậu ấy chỉ hái có một ngày rau dại mà đã kiếm được 50 tệ. Một tháng là 1.500 tệ. Còn hơn cả trước đây cậu ấy làm trâu làm ngựa 5 tháng trời. Lưu Cương, anh đúng là cha mẹ tái sinh của tôi. Tiểu Binh bịch một tiếng quỳ xuống. Nhà Tiểu Binh chỉ có hai bà cháu nương tựa lẫn nhau. Vì phải chăm sóc bà, cậu ấy không thể đến tỉnh thành làm thuê, chỉ có thể ở lại thôn làm việc lặt vặt. Nhưng chút tiền đó căn bản không nuôi nổi hai bà cháu. Tôi nhớ nhà Tiểu Binh vẫn chỉ là nhà ngói. Mưa to còn bị dột. Ba của Tiểu Binh lại bị bệnh phong thấp, bị dày vò đến khổ sở. Mà bây giờ Tiểu Binh chỉ cần cố gắng thêm chút nữa là có thể sửa sang lại nhà ngói. Ít nhất sau này trời mưa sẽ không bị dột nữa. Nếu không có anh Lưu, Tiểu Binh và bà của Tiểu Binh không biết còn phải chống chọi trong căn nhà ngói nát đó đến bao giờ. Cậu làm gì vậy? Số tiền này là do cậu bán rau dại mà có. Đâu phải tôi bố thí cho cậu. Cậu trách tôi làm gì? Hái thêm rau dại mà sửa nhà ngói cho tốt, chăm sóc tốt cho bà của cậu mới là chuyện cậu cần nghĩ bây giờ. Hốc mắt Tiểu Binh đỏ hoe, vẻ mặt đầy cảm kích nghẹn ngào gật đầu. Hôm nay cậu ca kiếm được tiền rồi. Anh em mình cùng nhau ra trần ăn một bữa ngon. Thằng nhóc, cậu kiếm được tiền cũng không biết tiết kiệm, vung tay quá chán. Sau này lấy vợ kiểu gì? Lần đầu tiên kiếm được nhiều tiền như vậy, trong lòng vui không? Sau khi Tam Cẩu họ rời đi, Lưu San và Lưu Thúy Hoa cũng tan làm trở về. Tiểu Tráng, con thu nhiều rau dại như vậy làm gì? Nhà chúng ta ăn không hết nhiều như vậy đâu. Bố, rau dại này là để bán kiếm tiền đấy ạ. Sáng nay Tam Cẩu họ đã đưa 60 cân rau dại đến, rồi đem đến Trả Lâu ở huyện bán lại kiếm được 180 đồng. Bao nhiêu? 180 đồng. Lưu Sang nghe thấy vậy mắt trợn tròn hết cả lên. Rau dại mà cũng đáng giá thế cơ à? Tiểu Tráng, con không đùa với bố mẹ đấy chứ? Bố mẹ, con lừa bố mẹ làm gì? Rau dại này con thu của Tam Cẩu với bọn nó 1 tệ 1 cân. Trả Lâu ở huyện thu của con 3 tệ 1 cân. Nghe con nói vậy, vợ chồng Lưu San đều hít một hơi khí lạnh. Trời à, 3 tệ 1 cân rau dại, cân bằng giá thịt lợn rồi. Dân thành phố giàu thế cơ à, mẹ? Cái này gọi là ăn mặn ăn chay, kết hợp làm việc không mệt. Người thành phố cầu kỳ chuyện ăn uống lắm. Vợ chồng Lưu Sa nhìn nhau cười, họ chỉ là dân quê, không biết nhiều chuyện quanh co như vậy. Kiếm được tiền là tốt rồi. Kiếm được tiền là tốt rồi. Tiểu Tráng, thế hôm nay con bán hàng thu nhập thế nào? Cũng may hôm nay bày xả bán giá đỗ và bánh cuốn lòng heo kiếm được 400 tệ. Đã bán 100 phần bún đậu tương hột vịt cho Trả Lâu Cát Tường được 150 tệ. Tổng cộng là 550 tệ. 550 tệ. Nghe thấy con số này, vợ chồng Lưu San đều trợn tròn mắt. Gần bằng thu nhập 1 tháng làm công của hai người rồi. Anh giỏi quá đi. Một ngày mà kiếm được 730 tệ. Nói chính xác thì hôm nay con kiếm được 1.013 tệ. Nhà hàng Cát Tường đã đặt 200 phần bánh cuốn chả giò, trả trước cho con 400 tệ. Trời ơi, bán hàng kiếm tiền thế cơ à? Em cũng muốn đi bán hàng cùng anh trai. Nói bậy bạ, em còn nhỏ. Học hành mới là nhiệm vụ hàng đầu của em. Chuyện kiếm tiền cứ để anh lo. Anh còn đợi em trở thành sinh viên đại học đầu tiên của nhà mình đấy. Tiểu Tráng, mẹ đã nhờ thầy tính bát tự của con và Lạc Tuyết rồi. Hai đứa hợp nhau lắm. Này cười cũng tính ra rồi. Ngày 25 tháng sau là ngày lành tháng tốt đấy. Hơn nữa năm nay chỉ có 2 ngày hợp để hai đứa kết hôn thôi. Nếu muộn nữa thì phải kéo dài đến cuối năm mất. Ngày 25 tháng tôi sau, hơi nhíu mày. Tuy bây giờ mới đầu tháng, cách ngày 25 tháng sau vẫn còn khoảng 2 tháng nữa. Nhưng nếu tôi muốn khi kết hôn, Hạ Lạc Tuyết chuyển đến biệt thự tân hôn, thì phải bắt đầu khởi công xây nhà vào đầu tháng sau. Mà những năm 90 ở nông thôn, muốn xây một căn có sân biệt thự nhỏ 3 tầng gạch đỏ, ít nhất cũng phải 5 vạn tệ, cộng thêm 3 cửa hàng, một chuyến ít nhất cần 6 vạn tệ. Nói cách khác, tôi phải kiếm được 6 vạn tệ trong 1 tháng, thì mới có thể khởi công xây nhà vào đầu tháng sau. Sáng sớm hôm sau tôi lái xe ba gác, chở 3 bao lớn rau dại, 600 phần bánh cuốn, còn có một nồi lớn cháo niêu mới nghiên cứu. Đi đến huyện thành. Đến huyện thành rồi tôi đến trước Trả Lâu Cát Tường, đổ tương ớt lên 200 phần bánh cuốn. Mà Liễu Oanh cần 3 bao lớn rau dại, cân xong tổng cộng được 175 cân. Theo giá thu mua rau dại mà Liễu Oanh đã hẹn, hôm qua tôi kiếm được 700. Cậu em Lưu Đại Tráng, tính cả tiền bánh cuốn mà hôm qua đã trả trước cho cậu, sáng sớm hôm nay cậu đã kiếm được 1.100 rồi đấy. Ở cái huyện nhỏ này, cậu cũng coi như là một phú hộ nhỏ rồi đấy. Chị Liễu nói đùa rồi, nói đến giàu thì phải là chị giàu có. Thấy Liễu Anh còn muốn nói gì đó. Điện thoại đột nhiên rung lên. Tôi thấy Liễu Anh lấy ra một chiếc điện thoại Nokia, ánh mắt hơi khác thường. Sau khi Liễu Anh nghe điện thoại không nói mấy câu, trên mặt đã lộ ra vẻ ngưng trọng. Sau đó, hình như đồng ý sẽ giúp đối phương tìm kiếm thứ gì đó. Mới cúp điện thoại. Xin lỗi nhé, có chút việc quan trọng. Không sao, làm ăn là chính. Cậu em Lưu Đại Tráng, tôi nhớ cậu nói cậu là người thôn Đại Thạch. Đúng, sao tôi vậy? Nghe nói vùng núi nông thôn có rất nhiều dược liệu quý hiếm. Cậu có thể giúp tôi để ý một chút được không? Xem có nhân sâm lâu năm ở đâu không? Tôi mua giá cao. Nhân sâm lâu năm
Có một người lớn tuổi trong nhà tôi, sức khỏe không tốt lắm, cần nhân sâm tốt để bồi bổ cơ thể. Nhưng ở thành phố cậu cũng biết đấy, nhân sâm tốt rất khó tìm. Chỉ có ở vùng núi mới có thể đào được thôi. Nếu cậu giúp tôi tìm được, tôi tuyệt đối sẽ không bạc đái cậu. Chị Liệu yên tâm, tôi sẽ giúp chị để ý. Sau khi rời khỏi Trà Lâu Cát Tường, tâm trí tôi đã không biết bay đi đâu rồi. Lời của Liễu Oanh khiến tôi nhớ đến một chuyện. Năm đó cũng vào thời điểm này, cha của một phú thương lớn trong huyện sau khi bị bệnh nặng xuất viện, cần dược liệu quý để bồi bổ cơ thể. Vị phú thương đó đã tuyên bố, chỉ cần ai tìm được dược liệu quý hiếm, không chỉ mua với giá cao mà còn nhận được một ân tình của ông ta. Sau đó, chính Liễu Oanh đã dâng lên một cây nhân sâm 100 năm cho ông ta, được ân tình của vị phú thương đó. Vì vậy đã đặt nền móng cho Liễu Oanh trở thành ông trùm ngành ăn uống của huyện. Mà cây nhân sâm 100 năm mà ông ta chính mua là xuất xứ từ thôn Đại Thành. Cây nhân sâm 100 năm đó chắc vẫn còn ở chưa bị đào lên. Bất kể kiếp trước ai may mắn như vậy, đào được cây nhân sâm 100 năm này. Bây giờ cây nhân sâm 100 năm này đều là của tôi. Khi đến cổng trường nhất trung của huyện, đã có không ít học sinh ở đó. Ông chủ, hôm nay ông ra quán muộn quá. Chúng tôi đói sắp không chịu nổi rồi. Nhanh lên đi, sắp vào học rồi. Tôi còn định ăn thêm mấy phần nữa. Nghe những lời của đám học sinh này, tôi không khỏi bật cười. Nhanh chóng dựng quán lên, đưa từng phần bánh tráng cuốn giá đậu đến tay họ. Lúc này có người chú ý đến chiếc xe ba gác của tôi. Trên thùng xe còn đặt một nồi gang lớn nữa kìa. Trong nồi gang này là gì vậy? Cháo niêu, đặc sản bữa sáng của Tình Lỵ. Nấu từ thịt nạc tôm khô, so điệp và các loại nguyên liệu khác. Vị ngọt ngào thơm ngon, cảm giác mềm mại. Tôi vừa giới thiệu vừa mở nắp nồi gang, một mùi thơm lập tức lan tỏa. Mấy học sinh xung quanh mắt sáng rực lên. Cháo hải sản này bao nhiêu một bát? 2 tệ một bát, đắt vậy sao? Thịt nạc tôm khô và sò điệp đâu có rẻ. Mấy học sinh nghe xong cũng thấy có lý, do dự vài giây, ngay lập tức mỗi người gọi một bát ăn luôn, muốn ngụm vào bụng, mặt ai nấy đều lộ vẻ thỏa mãn. Chưa đầy 1 tiếng đồng hồ, 400 phần bánh cuốn giá đỗ tôi mang đến đã bán hết sạch, thu về 800 tệ. Mê mơn, tôi nhìn vào nồi gang cháo niêu bên trong đã cạn đáy, bán được 200 bát, thu về 400 tệ, không khỏi có chút lựa chọn. Không ngờ cháo niêu này lại bán chạy hơn bánh cuốn giá đỗ. Quan trọng nhất là còn đỡ tốn công sức, tính cả 700 tệ bán rau dậy hôm nay, trong người tôi đang có một kê chí en tệ, cả người có chút lâng lâng. Một ngày kiếm 2.000 tệ thì thu nhập 60.000 tệ một tháng dường như không khó. Sau đó tôi cầm bát cháo cuối cùng đến trước mặt bác bảo vệ ở cổng. Bác ơi, cháu là người bày sạp bán bữa sáng cho học sinh ở kia. Học sinh đều vào học rồi. Cháu còn thừa một bát. Mời bác ăn thử xem sao. Tôi không có tiền mua đâu. Không cần tiền, cháu mời bác ăn đó. Bác Lưu mắt sáng lên nhìn trái nhìn phải. Thấy không có ai mới nhận lấy bát cháo của tôi. Ăn vài miếng vào bụng, cả người ông ấy đều lâng lâng. Cháu trai, cháo của cháu ngon đấy. Ngon sánh ngang với nhà hàng khách sạn. Đều là thịt nạc tôm khô sò điệp ngon nấu cả đấy. Nguyên liệu thật, hương vị đương nhiên không tệ, làm ăn với học sinh phải có lương tâm, nói hay lắm, làm ăn phải có lương tâm. Cháu trai, nể tình cháu mời tôi ăn bát cháo này. Tôi mách cho cháu một tin mật. Trường nhất trung của huyện ta, mấy ngày nay phải đánh giá trường văn minh. Mấy hôm nay cháu tốt nhất nên rời quán đi xa một chút, để khỏi bị lãnh đạo nhà trường để ý. Đợi đánh giá xong tôi sẽ báo cho cháu lại dọn về. Tôi nghe vậy mắt sáng lên. Không ngờ tôi mời bác Lưu ăn một bát cháo, lại có được thông tin quan trọng như vậy. Bác Lưu, cảm ơn bác đã nói cho cháu biết chuyện này. Sau này ngày nào cháu cũng mời bác uống cháo. Cháu coi tôi là người thế nào vậy? Tôi vì bát cháo của cháu mà nói chuyện này sao? Dạ, cháu hiểu lầm bác rồi, cháo này hơi nhạt. Ngày mai cho thêm muối và rau thơm nhé. Sau khi rời khỏi nhất trung, tôi cầm 2.000 tệ không đến chợ, mà đến chợ điện máy của huyện. Bây giờ ngày nào tôi cũng phải mua chút nguyên liệu cần dùng cho ngày hôm sau. Bây giờ thời tiết không nóng, nguyên liệu có thể để đến ngày hôm sau. Nhưng vài ngày nữa thời tiết nóng lên, rằng nguyên liệu mua về sáng hôm sau đã thiêu rồi, nên tôi quyết định mua một cái tủ lạnh về trước, chuyển đến nhà Hạ Lạc Tuyết, hoàn thành tam điện nhất chuyển trong sinh lễ. Mình cũng có thể để nguyên liệu đã mua ở nhà Lạc Tuyết. Chào anh muốn mua gì à? Tôi muốn mua một cái tủ lạnh, có loại nào tốt giới thiệu không? Tủ lạnh thì ở đây chúng tôi thường thấy tủ lạnh Samsung và tủ lạnh 2 cánh Sunglu, một cái 685 tệ, một cái 1.200 tệ. Có hàng nhập khẩu không có, nhưng tủ lạnh nhập khẩu đắt hơn. Tủ lạnh một cánh Master là 1.500 tệ một cái. Vậy thì lấy tủ lạnh một cánh Tung Hạ đi, giúp tôi trả hàng, khiêng ra xe bà gác ngoài kia buộc lại giúp tôi. Thưa anh, nếu anh chắc chắn mua hàng, cửa hàng chúng tôi có dịch vụ giao hàng tận nhà. Chúng tôi dùng xe bà gác chở hàng sẽ an toàn hơn. Vùng nông thôn cũng giao hàng tận nhà sao? Trong vòng 20 km thì miễn phí giao tận nhà. Vậy được, cầu Ghiêu đến thôn Đại Thạch giúp tôi. Sau khi để lại địa chỉ cụ thể, tôi liền lái xe ba gác rồi đi. Hôm nay vất vả kiếm được 1.900. Sau khi mua một cái tủ lạnh, trong người chỉ còn lại 400. Lúc này, trước cửa nhà họ Hạ ở thôn Đại Thạch vô cùng náo nhiệt. Không ít dân làng vây quanh bên ngoài cửa nhà họ Hạ, ánh mắt nhìn chiếc xe ba gác trước cửa nhà họ Hạ và mấy công nhân bốc vác. Trên xe ba gác dựng một kiện hàng lớn, không biết bên trong giấu cái gì, không thể giao nhầm hàng được. Địa chỉ trên phiếu ghi rõ ràng, chính là chỗ này, nhưng chúng tôi căn bản không có tiền, mua không nổi đồ vật lớn như vậy. Tiền đã trả rồi. Chắc là người nhà các ông mua đồ điện, nhưng chưa kịp nói với các ông thôi. Ông à, thời gian của chúng tôi rất quý báu, còn rất nhiều đồ điện cần giao, hay là ông cứ để tôi khiêng đồ điện vào nhà trước đi. Đợi người nhà ông về rồi từ từ hỏi sau. Ông lão càng thêm hoang mang.
Trong nhà ông chỉ có hai ông cháu, còn có người thân nào nữa đâu. Hơn nữa ai lại nỡ mua cho họ đồ điện lớn như vậy chứ? Sư phụ, trên xe là đồ điện gì vậy? Giá bao nhiêu tiền? Trên xe là tủ lạnh Tùng Hạ nhập khẩu, 1.500 tệ, một cái đồ đắt như vậy. Mấy người nghĩ có ai trả tiền rồi viết sai địa chỉ không? Lời này vừa nói ra, tất cả mọi người đều kinh ngạc. Tủ lạnh 1.500, mấy tháng trời họ không ăn không uống, cũng không mua nổi đồ đắt như vậy. Cũng chưa thấy ai viết sai địa chỉ mà giao đến nhà tôi cả. Xảo kê. Cái gì mà viết sai địa chỉ? Chắc chắn không viết sai, chính là có người bán cho nhà Hạ Gia Gia. Ai mà hào phóng vậy? Chi hơn 1.000 tặng tủ lạnh cho Hạ Gia Gia. Không được, đồ quý giá như vậy bất kể ai mua, tôi cũng không thể nhận. Trên mặt mấy người khuân vác đều lộ vẻ khó xử. Bọn họ nhận tiền rồi thì phải giao đồ điện đến địa chỉ khách hàng cung cấp, nhưng ông lão trước mắt không cho họ chuyển đồ điện vào nhà, bọn họ cũng không thể làm gì được. Ngay khi mọi người đang bối rối, tôi lái xe ba gác đến. Nhanh vậy đã giao tới rồi à? Hiệu suất cũng cao đấy. Lời này vừa nói ra, ánh mắt của tất cả dân làng đều nhìn về phía tôi, vẻ mặt kinh ngạc. Đại tráng, tủ lạnh này là cháu mua à? Đúng vậy, cháu mua cho Lạc Tuyết. Hạ Gia Gia chỉ cần 3.333 tiền sinh lễ. Cháu chỉ có thể bù thêm cho Lạc Tuyết ở 3 điện một phòng. Đây chỉ là tủ lạnh thôi. Mấy ngày sau cháu còn phải mua tivi màu, điều hòa và xe máy cho Lạc Tuyết. Lời này vừa nói ra cả làng đều kinh ngạc. Họ không ngờ tôi lại có chí khí cưới Hạ Lạc Tuyết như vậy. Không chỉ đưa tiền sinh lễ, còn phải mua 3 điện một phòng. Đây ở nông thôn đúng là vũ khí hạng nặng. Thì ra tủ lạnh này là Lưu Đại Tráng mua làm sinh lễ cho Hạ Lạc Tuyết. Tôi đã nói rồi, đứa trẻ này có tiền đồ. Đúng vậy, tủ lạnh 1.500 nói mua là mua. Có chí khí. Hạ Nhất Dạ và Hạ Lạc Tuyết có phúc rồi. Lưu Đại Tráng, đứa trẻ này lớn rồi. Đại Tráng, sao cháu có thể tiêu tiền bừa bãi như vậy? Bố mẹ cháu kiếm tiền cũng không dễ dàng gì. Cháu mau trả lại cái tủ lạnh này đi. Nếu không tôi sẽ không để Lạc Tuyết gả cho cháu đâu. Còn chưa kết hôn đã tiêu xài hoang phí. Sau này kết hôn rồi thì làm sao? Nghe thấy lời này, trên mặt không ít dân làng lộ vẻ kỳ quái. Bố mẹ tuy có chút tiền tiết kiệm nhưng cũng không thể tiêu như vậy được. Đừng nói là mua xe máy, số tiền còn lại dùng mua điều hòa với tivi màu cũng khó. Cậu ta định tiêu hết cả tiền tiết kiệm của bố mẹ rồi. Xem ra thằng Lưu Đại Tráng này vẫn chưa lớn. Dân làng xung quanh càng nói càng kích động, ánh mắt nhìn tôi cũng thêm vài phần giận dữ. Đại Tráng, tiền mua tủ lạnh này thật sự là do con tự kiếm được à? Dạ, con bán đồ ăn sáng ở chợ, con thu mua rau dại mang ra thành phố bán nữa, kiếm được chút tiền. Ông Hạ, chuyện này chúng cháu có thể làm chứng. Mấy hôm nay anh Lưu bảo chúng cháu lên núi hái rau dại, anh ấy thu mua của chúng cháu với giá 1 tệ 1 cân. Mấy hôm nay chúng cháu kiếm được mấy chục tệ rồi. Đúng đó, anh Lưu thật lòng đang cố gắng kiếm tiền để cưới Lạc Tuyết. Anh Lưu thật sự đã thay đổi rồi. Lời của Tam Cẩu và những người khác khiến cả đám dân làng xôn xao. Cái gì? 1 tệ 1 cân rau dại? Rau dại khi nào mà đắt thế này? Tam Cẩu, Huy Tử, Tiểu Bân, mấy hôm nay không thấy lượn lờ trong thôn, là lên núi hái rau dại rồi. Trên núi nhiều rau dại thế, Tam Cẩu bọn họ hái sao hết được? Hay là chúng ta cũng đi hái rau dại bán kiếm tiền đi? Đại Tráng, cậu không thể thiên vị thế được. Chúng tôi và Tam Cẩu đều là người cùng thôn với cậu. Chuyện kiếm tiền này cậu không thể quen chúng tôi được. Những người dân khác thấy vậy cũng nheo nheo phụ họa. Trưởng thôn Trần Kiến Quốc cũng tiến lại gần. Đại Tráng, nếu cháu có mồi bán rau dại, hay là dẫn dắt dân làng cùng làm. Trước đây Trần Tam đến náo loạn bắt đi Lạc Tiếc, khi đó nhà nào nhà nấy cũng đều cử người ra bảo vệ cháu. Cháu biết ạ, việc thu mua rau dại này sớm muộn gì cũng lan ra khắp thôn. Thuê trong thôn những năm nay đối với nhà cháu cũng không tệ. Nếu kiếm tiền chỉ nghĩ đến Tam Cẩu bọn họ, khó tránh khỏi việc khiến người khác bất mãn. Hôm nay nhân cơ hội này, dẫn dắt dân làng cùng nhau làm giàu. Các bác các chú các dì, không phải cháu không muốn dẫn mọi người cùng kiếm tiền, mà là kênh bán rau dại của cháu vẫn chưa mở rộng. Số lượng cần không nhiều, nhưng mà thôn trưởng đã nói vậy. Bảo tôi kiếm được tiền đừng quên mọi người. Vậy thì từ hôm nay, mỗi nhà tôi thu mua tối đa 20 cân rau dại. Nhiều hơn tôi cũng bán không được. Mọi người có thể sắp xếp người lên núi hái. Những người dân xung quanh nghe tôi nói, mắt ai nấy đều sáng lên. Chị thu mua 20 cân thôi 1 tệ 1 cân. Vậy là 20 tệ cũng không ít đâu. Chồng tôi làm công ở trỏng, một ngày cũng chỉ hơn 10 tệ. Vậy chẳng phải tôi kiếm còn nhiều hơn chồng tôi sao? Đại Tráng tốt thật, kiếm tiền cũng không quên mấy thím này. Các bác các chú các thím, số lượng rau dại này tuy không nhiều, nhưng chất lượng phải đảm bảo cho cháu đấy. Nếu nhà nào gian dối, lén bỏ lá rau úa vào, sau này cháu sẽ không thu mua rau của nhà đó nữa. Yên tâm đi Đại Tráng, đều là người trong thôn, không làm chuyện thất đức đó đâu. Đúng đó, đúng đó. Thấy người trong thôn được cháu giúp đỡ kiếm được tiền, trên mặt thôn trưởng Trần Kiến Quốc lộ ra vẻ hài lòng. Đại Tráng, thằng bé này của nhiên tôi không nhìn lầm. Vậy cái tủ lạnh này còn chuyển không? Chuyển? Sao lại không chuyển? Cái tủ lạnh này là cháu rể mua cho cháu gái tôi làm của hồi môn đấy. Anh Lưu, anh bảo người trong thôn đi hái rau dại hết rồi. Vậy rau dại của bọn em còn thu mua không? Thu, đương nhiên là thu rồi. Các cậu có bao nhiêu tôi thu bấy nhiêu. Nói đi anh Lưu. Không phải, lúc này anh còn nói số lượng anh cần không nhiều sao? Mỗi nhà chỉ cần 20 cân thôi mà. Các cậu là anh em tốt của tôi, có tiền kiếm chắc chắn phải ưu tiên các cậu trước. Hơn nữa 3 người các cậu dù có cố gắng thế nào cũng hái được không nhiều cân đâu. Nghe tôi nói vậy, ba đá bọn họ đều cảm động đến đỏ cả mắt. Được rồi, tranh thủ lúc còn đang giữa trưa, các cậu hái thêm chút rau dại đi. Các cậu đợi tôi một lát, tôi cùng các cậu lên núi. Đến trên núi rồi tôi bảo Tam Cẩu đi hái rau dại, còn mình thì đi sâu hơn vào núi. Tôi muốn tìm cây nhân sâm trăm năm chưa xuất thế kia, nhưng không biết có phải vận may của tôi không tốt hay là mắc kém nữa. Tìm cả buổi chiều cũng không thấy nhân sâm lâu năm. Đợi tôi xuống núi về đến nhà, trong sân đã đầy người hái rau dại xong. Nhà nhà người người đều cầm một bao rau dại. Anh về rồi à? Rau dại đều đã kiểm tra cân xong rồi, anh xem này.
Thấy Lưu Tình ngoan ngoãn nghe lời như vậy, tôi cũng mỉm cười, rồi nhận lấy sổ sách. Dựa theo số cân ghi trên đó, thanh toán tiền rau dại cho dân làng. Tuy nó là giới hạn mua 20 cân, nhưng thỉnh thoảng nhà nào hái nhiều hơn một nửa cân tôi cũng mua hết. Sau một hồi thao tác, tổng cộng thu mua 405 cân rau dại, đưa đi 405 tệ. Mỗi nhà nhìn thấy 20 tệ trong tay, ai nấy đều vô cùng kích động, trong mắt ánh lên tia sáng. Họ dường như nhìn thấy một con đường kiếm tiền. Phải biết rằng rau dại trên núi hái không bao giờ hết, cắt một lứa lại mọc một lứa. Chỉ cần tôi luôn thu mua rau dại thì họ có thể kiếm tiền mỗi ngày. Đợi dân làng rời đi, nhìn 405 cân rau dại trong sân, họ lại có chút lo lắng. Đại tráng, nhiều rau dại như vậy con thực sự bán hết được chứ? Mẹ yên tâm đi, rau dại này ở thành phố bán chạy lắm. Ngày mai con định chở chúng đến thành phố. Bằng cách nào? Nhà trưởng thôn không phải có xe bá gác lớn sao? Có, lát nữa sẽ nói với ông ấy cho con mượn lái một ngày. Sau khi ăn tối xong, Tam Cẩu và những người khác mặt đầy bụi bặm đi vào vác theo một bao rau dại lớn sau. Khi cân xong tôi liền trả tiền cho họ. Người hái nhiều nhất vẫn là Tam Cẩu 75 cân, Tiểu Binh 30 cân, Huy Tử 30 cân, tổng cộng bán được 135 tệ. Tam Cẩu, Tiểu Binh, Huy Tử, có một việc có thể cần các cậu giúp đỡ. Anh Lưu, có chuyện gì anh cứ nói. Anh em chúng tôi không ai không nghe anh cả. Ngày mai các cậu lên núi hái rau dại, tiện thể giúp tôi để ý xem chỗ nào có nhân sâm dại. Càng nhiều năm càng tốt. Nhân sâm dại hả? Anh Lưu, anh cần thử đó làm gì? Chú Lưu bị bệnh rồi. Đối với dân làng sống trên núi mà nói, nhân sâm dại hay các loại dược liệu trên núi là thứ vô giá trị không nhất. Ăn được, lại không có kênh tiêu thụ. Đào được cũng chỉ cất ở nhà, thỉnh thoảng lấy ra một ít ngâm nước uống. Cái này các cậu đừng lo, các cậu giúp tôi để ý là được. Tôi có việc gấp, nếu đào được nhân sâm lâu năm, tôi sẽ mua với giá cao. Anh Lưu yên tâm, ngày mai mấy anh em chúng tôi sẽ vào núi, chuyên tìm loại nhân sâm dại này. Không cần phải tìm chuyên như vậy đâu, cứ hái rau dại của các cậu đi, để ý thêm một chút là được. Sáng sớm hôm sau, tôi lấy chiếc xe bá gác của thôn trưởng, chở theo 600 phần giá đỗ lòng heo và 200 phần cháo hải sản, thịt heo và rau dại, liền đi về phía huyện. Không lâu sau tôi đã đến trước lầu trà Cát Tường. Cậu em Lưu Đại Tráng hôm nay đổi xe máy rồi à? Mượn của người trong thôn thôi, tôi làm gì có tiền mua xe. Chị Liễu, lần này em mang đến hơn 500 cân rau dại, không biết lầu trà của chị có tiêu thụ hết không? Cậu em Lưu Đại Tráng, tôi đang định nói với cậu đây, tôi có 2 chi nhánh lầu trà Cát Tường. 2 ngày nay khai trương cần một lượng lớn rau dại. Đừng nói 500 cân, cho dù 700 cân tôi cũng tiêu thụ được. Còn có cả giá đỗ lòng heo nữa. Từ hôm nay tôi tăng lên 400 phần. Cậu em Lưu Đại Tráng, tay nghề của cậu quá tốt. Tôi còn muốn mời cậu đến trà lâu của tôi làm đầu bếp đấy. Chị Liễu nói đùa rồi. Tay nghề bếp núc của tôi so sánh được với đầu bếp của trà lâu chỉ là biết 1-2 công thức món ăn vặt thôi. Cậu em Lưu Đại Tráng, tôi đã đặc biệt cử người đến trà lâu ở tỉnh thành để khảo sát rồi. Cách làm rau dại trộn của cậu ấy là do cậu tự nghĩ ra phải không? Ồ, cách làm rau dại trộn à? Trà lâu ở tỉnh thành vẫn chưa thịnh hành món này sao? Tình cờ nghiên cứu ra thôi, không đáng nhắc đến. Cậu em Lưu Đại Tráng, gần đây Long Phụng Trà Lâu đang cạnh tranh giá với chị. Cửa hàng nhỏ của tôi không chịu nổi đâu. Cậu phải giúp tôi một tay. Giúp thế nào? Giúp tôi nghĩ ra vài món điểm tâm mới lạ, để làm món ăn đặc sắc của các tường trà lâu, thu hút thực khách. Cậu yên tâm, tôi tuyệt đối sẽ không bạc đái cậu. Chỉ cần trà điểm mới tốt, tôi mua công thức với giá cao. Không, tôi tính cho cậu là kỹ thuật, cấp vốn một thành cổ phần thì sao, ông? Ngành ăn uống, vốn là ngành ngàn năm cũng không suy thoái. Liêu Doanh lại là đại vương ngành ăn uống của huyện thành tương lai. Nếu lúc này có thể góp vốn vào các tường trà lâu của cô ta, không cần mấy năm, dựa vào một thành cổ phần của trà lâu chia hoa hồng, tôi có thể dễ dàng tích lũy được gia sản hàng chục triệu. Về phần trà điểm mới lạ thì không đơn giản sao? Trà điểm nổi tiếng trên mạng của đời sau không thích thỏ trắng kem dừa, thiên nga trứng tách sầu riêng, sagayen nem cuốn bánh sầu riêng, xíu mại xá xíu ngàn lớp. Món nào đặt vào thời đại này mà không phải là vũ khí lợi hại tuyệt sát? Chị Liễu, tôi có thể nghĩ ra vài món trà điểm mới lạ, nhưng chỉ cho một thành cổ phần thì vẫn chưa đủ. Hết quả nhiên một thành cổ phần vẫn là quá ít. Vẫn phải thêm tiền, đó là đương nhiên. Chỉ cần cậu có thể đưa ra món ăn khiến tôi hài lòng, tôi mua công thức với giá cao, 3.000 tệ một món. Chỉ cần cậu đưa ra 10 món với chất lượng đặc sắc như rau dại trộn, tôi còn cho cậu một phần cổ phần của các tường trà lầu thì sao? Được, cứ theo lời chị Liễu nói mà làm. Về rồi tôi sẽ suy nghĩ kỹ về thực đơn các món trà điểm đặc sắc mới của trà lâu. Tuy rằng trong trí nhớ của tôi có rất nhiều món trà điểm cách làm các món ăn vặt hát trên, nhưng nếu bây giờ viết ra một thực đơn trà điểm mới cho Liễu Ánh, khó tránh khỏi khiến người ta cảm thấy quá tùy tiện. Đồ tốt chỉ khi càng khó có được, giá trị của nó mới càng cao. Cậu em Lưu Đại Tráng, các tường trà lầu của chị có bạo hát được hay không? Là nhờ vào cậu đấy. Yên tâm, đảm bảo để chị Liễu kiếm được bộn tiền. Sau khi cân rau dại 540 cân thu về 2.160, cộng thêm 400 phần 4 tàu giá đỗ, trong túi tôi lập tức có thêm 2.960 tệ. Vẻ mặt của cả người tôi có chút hoang mang, cho dù là đời sau, ngươi có thể kiếm được 3.000 tệ một ngày cũng chỉ là số ít. Theo tốc độ này, mình muốn kiếm đủ 60.000 tệ trong vòng 1 tháng không phải là chuyện khó. Cậu em Lưu Đại Tráng, lát nữa cậu bán xong bữa sáng, lái xe ba gác này về đi. Sau đó bắt xe buýt đến tìm tôi nhé. Sau khi rời khỏi Cát Tường Trà Lâu, tôi lái xe đến nhất trung của huyện. Ngoài cổng đã có rất đông học sinh đói bụng chờ sẵn. 200 phần bún giá đậu bán hết trong vòng chưa đến nửa tiếng, thu về 400. Cháo hải sản bán được tổng cộng 198 phần, bán được 396, tổng cộng thu về 796. Cảm nhận chiếc túi căng phồng, trên mặt tôi nở một nụ cười. Hôm nay lợi nhuận gộp của tôi đạt 3.756.
Đáng ghét Lưu Đại Tráng, cái tên nhà quê đó dám đánh tôi trước mặt bao nhiêu người như vậy. Còn muốn tôi viết cam kết ở từ đường thôn Trần gia. Hắn nằm mơ. Chân lỗi mày làm chị kiểu gì vậy? Thấy em trai bị Lưu Đại Tráng bắt nạt, cũng không biết nói một câu. Mày không phải là Lưu Đại Tráng yêu đương 2 năm sao? Sao đến một thằng đàn ông cũng không nắm bắt được? Tao mặc kệ mày dùng cách gì. Lập tức bảo Lưu Đại Tráng đến dập đầu. Xin lỗi con trai tôi. Nghe mẹ Phùng Phương nói, Trần Mai trong lòng càng thêm oán hận tôi. Cô ta không biết tại sao tôi lại bám lấy cô ta 2 năm. Việc gì cũng nghe cô ta. Đến lúc thắng lợi lại đột nhiên đổi ý không kết hôn. Mẹ yên tâm, Lưu Đại Tráng yêu con 2 năm. Anh ta từng nói dù chết cũng không rời xa con. Trước đó hủy hôn có lẽ là bị em trai đánh vào đầu. Đầu óc không tỉnh táo, chỉ cần con động ngón tay, anh ta sẽ như chó quay về bên con thôi. Không hổ là con gái của mẹ, đàn ông ấy mà, đừng có nể mặt nó, phải đạp nó xuống chân, cho nó biết mình là cái thá gì. Như vậy nó mới không dám cai con. Đúng là nên dạy dỗ Lưu Đại Tráng một trận. Mẹ nghe nói, mấy ngày nay Lưu Đại Tráng tìm được mối bán rau dại, kiếm được chút tiền, còn mua cho Hạ Lạc Tuyết một cái tủ lạnh. Con đi nói với Lưu Đại Tráng, bảo anh ta mang tủ lạnh đến đây. Sau khi Hà Tam dập đầu xin lỗi, mẹ có thể suy nghĩ lại xem có nên đồng ý cho hai đứa tiếp tục đi du lịch kết hôn không. Tiền anh ta kiếm được phải chia cho mẹ một nửa, coi như là tiền thuốc men cho mẹ. Con sẽ bắt anh ta đưa hết tiền trên người cho con. Đàn ông sau khi kết hôn trong người không nên có tiền. Anh ta phải làm được điều đó mới có tư cách cưới con. Cô đến đây làm gì? Lưu Đại Tráng, anh mau đến thôn Trần gia ngay. Dập đầu xin lỗi em trai tôi để bố mẹ tôi tha thứ. Còn nữa, nghe nói anh để chọc tức tôi, cố ý mua cho Hạ Lạc Tuyết một cái tủ lạnh làm sinh lễ. Phải nói là cách làm của anh thật ngu ngốc. Chỉ khiến tôi thấy anh rất trẻ con. Bố mẹ tôi muốn cái tủ lạnh đó. Mau bảo người chuyển tủ lạnh từ nhà Hạ Lạc Tuyết đến đây, đưa đến nhà tôi. Ngoài ra, tiền anh kiếm được mấy ngày nay nhờ bán rau dại, chia cho em trai tôi một nửa. Đợi anh làm xong những việc này, tôi mới xem xét có nên tha thứ cho anh không. Tôi hơi nhướng mày nhìn Trần Mai như nhìn đồ ngốc. Người phụ nữ này, chẳng lẽ còn tưởng tôi sẽ quay lại cầu xin cô ta cưới sao? Lưu Đại Tráng, anh câm rồi à? Nghe xong lời tôi không biết đáp một tiếng. Trần Mai, cô còn chưa tỉnh ngủ à? Cô nghĩ cô là ai? Tôi đã hủy hôn với cô rồi. Giữa chúng ta không có nửa điểm quan hệ. Hạ Lạc Tuyết mới là vị hôn thê của tôi. Tôi mua tủ lạnh cho vị hôn thê của tôi. Thì liên quan gì đến cô? Còn muốn tôi đưa tiền trên người cho cô? Em trai cô đang nằm mơ à? Nghe thấy những lời này, sắc mặt Trần Mai trầm xuống. Lưu Đại Tráng, anh đủ rồi đấy. Anh cũng hơn 20 tuổi rồi còn chơi trò trẻ con này à? Anh có thể trưởng thành hơn được không? Tôi bằng lòng kết hôn với anh. Là phúc đức 10 đời của anh tu được đấy. Mau chóng đưa cái tủ lạnh thuộc về tôi đến nhà tôi. Tiền của anh cũng đương nhiên phải đưa cho tôi giữ. Nếu không thì đừng hòng tôi kết hôn với anh. Động tĩnh ở đây thu hút sự chú ý của không ít dân làng Đại Thạch. Họ nhao nhao vây lại xem náo nhiệt. Sau khi thấy người cãi nhau với tôi là Trần Mai của thôn Trần gia, trên mặt đều lộ ra vẻ khinh bỉ. Tôi nói sao mà cô dày thế? Chúng ta đã không còn quan hệ gì rồi. Tiền tôi kiếm được dựa vào cái gì mà phải cho cô? Tiền của tôi cho dù có cho, thì cũng là cho vị hôn thê của tôi Lạc Tuyết. Cô cùng lắm chỉ có thể coi là bạn gái cũ của tôi thôi. Nghe tôi nói vậy, Trần Mai cả người ngây ra. Anh ta nói gì? Tôi là bạn gái cũ của anh ta. Tôi bị đá rồi. Lưu Đại Tráng, tôi biết anh đính hôn với Hạ Lạc Tuyết là để chọc tức tôi. Muốn tôi tức giận. Anh đã thấy dáng vẻ tức giận của tôi rồi. Coi như anh thắng, giờ anh đi hủy hôn với Hạ Lạc Tuyết đi. Tôi có thể cho anh thêm một cơ hội để quay lại. Điên à, lật trời rồi. Cái thằng Lưu Đại Tráng này tưởng kiếm được chút tiền là có thể lên mặt dạy đời tôi rồi. Nếu mình không dạy dỗ nó cẩn thận, cái thằng chó này, đến họ của mình là gì cũng quên luôn đấy. Đúng lúc này, một chiếc xe máy chạy đến từ đằng xa. Một người đàn ông trung niên hơn 30 tuổi bước xuống xe. Trần Mai sáng mắt lên, là Vương Hổ ở thôn Lệ Chi. Mấy năm trước Vương Hổ đã luôn muốn cưới cô, chỉ là Trần Mai chê Vương Hổ lớn tuổi, đều hơn 30 rồi nên không đồng ý. Bố mẹ Trần Mai cũng thích Vương Hổ làm con rể hơn. Mấy hôm trước vừa hủy hôn với anh ta, bố mẹ Trần Mai đã đi tìm Vương Hổ bàn chuyện sinh lễ. Chỉ là Vương Hổ tạm thời chưa trả lời thôi. Vương Hổ sao anh biết tôi ở đây? Là mẹ tôi nói cho anh biết à? Trần Mai cô cũng ở đây à? Vương Hổ nhìn thấy Trần Mai, trên mặt cũng lộ ra một tia vui mừng. Vương Hổ, anh muốn đến nói chuyện xính lễ với tôi đúng không? Tôi nói cho anh biết, xính lễ và đồ phải theo yêu cầu của bố mẹ tôi. Một phần cũng không được thiếu, tôi không chấp nhận bót xén đâu. Tôi ghét nhất là mấy người tính toán chi ly. Đến từng xu cũng tranh giành, con gái kết hôn cả đời chỉ có một lần. Là chuyện lớn tuyệt đối không thể qua loa được. Khi nói những lời này, Trần Mai không quên liếc nhìn tôi, chuyện xính lễ có thể từ từ nói. Vương Hổ anh sao vậy? Trước đây không phải anh nói rất muốn cưới tôi sao? Bây giờ nói chuyện xính lễ với anh lại trốn tránh. Anh còn là đàn ông không vậy? Trần Mai chuyện xính lễ, tôi thấy vẫn nên không khác đến nhà cô nói chuyện thì hơn. Tôi đến thôn Đại Thạch còn có việc khác. Không được, bây giờ tôi muốn anh trả lời. Có phải anh không muốn đưa xính lễ mà bố mẹ tôi yêu cầu không? Muốn xính lễ, cô cũng xứng sao? Cô tưởng cô là ai? Vương Hổ anh có ý gì? Tôi có ý gì? Ha ha, phải là tôi hỏi cô mới đúng. Bố mẹ cô có ý gì? Trần Mai, cô có biết bố mẹ cô muốn tôi đưa bao nhiêu xính lễ không? 9.999. Cô đi hỏi khắp Phùng xem. Nhà ai cưới vợ mà có xính lệ cao như vậy?
Tưởng mình là thiên kim tiểu thư ở thành phố chắc. Bị Vương Hổ mắng cho một trận té tát. Trần Mai cả người đều ngây ra. Vương Hổ, anh không đưa đủ xính lễ thì nói thẳng ra đi. Anh làm bộ cái gì? Tôi không đưa đủ xính lễ. Ha ha, ai mà không biết, Vương Hổ tôi ở thôn Lệ Chi cũng coi là giàu có. Có 9.999 tôi không lấy ra được chắc. Nhưng cô có đáng giá như vậy không? Cô đúng là có chút nhan sắc. Nhưng thì sao? Với số tiền sinh lễ này, tôi có thể cưới được một nữ sinh đại học rồi. Chẳng thâm hơn cô một cô gái thôn quê sao? Vương Hổ, cả đời này tôi cũng sẽ không gả cho anh. Cho dù anh có hối hận cũng vô dụng thôi. Ha ha, hối hận à? Loại đàn bà không có đầu óc như cô. Tôi chạm vào còn thấy bẩn. Cũng may anh Lưu Đại Tráng đã hủy hôn với cô. Nếu không thì loại người như cô chỉ biết đứng về phía em trai và bố mẹ mình, không biết quan tâm đến chồng, sẽ làm liên lụy anh Lưu Đại Tráng cả đời. Những người dân xung quanh nghe Vương Hổ nói vậy, ai nấy đều vỗ tay hoan hô. Vương Hổ đã nói ra những lời trong lòng của hầu hết mọi người. Trần Mai hoàn hồn lại, sắc mặt trở nên vô cùng khó coi. Cô không ngờ Vương Hổ lại nói những lời khó nghe như vậy. Nghe thấy tiếng cười nhạo xung quanh, Trần Mai tức giận đến mức mắt cũng hoảng loạn. Lưu Đại Tráng, anh tốt nhất nên suy nghĩ kỹ về những lời tôi nói. Tối nay tôi sẽ ở nhà đợi anh đến. Chỉ cần anh xin lỗi em trai tôi, để bố mẹ tôi tha thứ cho anh, tôi có thể cân nhắc chuyện trước đây. Bỏ qua hết. Nói xong Trần Mai quay người bước đi. Có bệnh à? Lưu Đại Tráng huynh để đợi một chút. Tôi quay đầu lại, có chút nghi hoặc, nhìn Vương Hổ. Nói ra thì tôi và Vương Hổ từng là tình địch. Khi đó để theo đuổi Trần Mai đã không ít lần xảy ra. Chuyện của cậu ở thôn Trần Gia hôm đó tôi đều đã nghe nói. Người nhà họ Trần thật không ra gì, muối in tăng giá, mà Trần Mai lại không có đầu óc, chỉ biết nghe lời bố mẹ và em trai, dù có xinh đẹp đến đâu. Người phụ nữ như vậy tôi cũng không dám cưới về nhà. Tôi bừng tỉnh ngộ. Nhìn thêm vài lần Vương Hổ vẻ ngoài chất phác, quả nhiên là trong thời đại này, người có thể tay trắng làm nên và tích lũy được chút của cải, cũng không phải hạng người đầu óc đơn giản. Anh tìm tôi có chuyện gì? Nghe nói cậu đang thu mua rất nhiều rau dại, không biết cậu có ý định hợp tác với tôi không? Thì ra trên núi ở thôn Lại Chi cũng có rất nhiều rau dại. Vương Hổ biết tôi đang thu mua rất nhiều rau dại, liền nghĩ xem có thể chia một phần lợi nhuận từ việc buôn bán này không, nên đặc biệt đến tìm tôi hợp tác. Anh muốn hợp tác thế nào? Mọi núi phía sau thôn Lại Chi đã được tôi thầu. Trên núi có rất nhiều rau dại, nếu cậu thu mua số lượng lớn, tôi có thể cho người hái xuống. Sau khi nói chuyện với Vương Hổ, tôi cũng đại khái hiểu được ý định của đối phương. Thượng úy không cần nhiều rau dại như vậy, tiền chuyển từ chối đối phương. Lượng rau dại mà Trà Lâu Cát Tường hiện tại cần, nhiều nhất cũng chỉ khoảng 700 cân. Mỗi hộ gia đình ở thôn Đại Thạch mỗi ngày hái 20 cân, cộng thêm sản lượng hái của Tam Cẩu là đủ đáp ứng. Tôi đồng ý rồi. Thôn trưởng Trần Kiến Quốc muốn dẫn anh chị em thôn Đại Thạch làm giàu, đương nhiên không thể nhường lợi ích rau dại cho người ngoài thôn. Vương Hổ dường như đã sớm biết sẽ có kết quả này, hơi thất vọng. Vẫn xin số liên lạc của tôi tạm thời chưa có điện thoại di động. Anh gọi điện đến nhà thôn trưởng tìm tôi nhé. Vương Hổ cũng không nói nhiều, để lại thông tin liên lạc vài câu khách sáo rồi rời đi. Về đến nhà tôi cất số tiền hơn 3.000 kiếm được, chuẩn bị lái xe 3 bánh đi huyện một chuyến nữa. Vừa ra khỏi cửa, tôi đã gặp Hạ Lạc Tuyết đang vội vã chạy tới. Lạc Tuyết, em chạy vội thế làm gì? Vừa nay có phải Trần Mai đến đây không? Cô ta nói gì? Cô ta muốn quay lại với anh, còn bảo anh mang cái tủ lạnh mua cho em đến nhà cô ta. Hạ Lạc Tuyết khẽ run, cắn nhẹ môi đỏ, quả nhiên vẫn là đến rồi. Em còn tư cách cạnh tranh sao? Đại Tráng yêu Trần Mai như vậy, chỉ cần cô ta đến, Đại Tráng nhất định sẽ quay lại với cô ta. Nói đến đây, về mặt Hạ Lạc Tuyết không khỏi có chút ảm đạm. Ông nội giờ không có ở nhà, anh đi chuyển cái tủ lạnh ra đi. Ông nội về em sẽ giải thích với ông. Cứ nói là em không muốn kết hôn với anh nên mới để anh chuyển đồ đi. Lúc nói ra câu cuối cùng này, Hạ Lạc Tuyết đau như cắt toàn thân, như bị rút cạn sức lực. Cô cố nén đôi mắt đã hơi đỏ hoe, không để nước mắt rơi. Em cũng ngây thơ ảo tưởng rằng Lưu Đại Tráng và Trần Mai hủy hôn, sẽ chọn đính hôn với mình. Hai người sẽ cứ như vậy mà đi tiếp đến đầu bạc răng long. Nhưng bây giờ xem ra, hình như chỉ là em tự mình đa tình thôi. Là vị hôn thê của anh, chẳng lẽ em không muốn hỏi đã từ chối Trần Mai thế nào sao? Anh nói gì? Anh đã từ chối việc quay lại của Trần Mai. Thấy vẻ mặt hoảng loạn của Hạ Lạc Tuyết, vẻ mặt bàng hoàng không biết làm sao, tôi vội kể lại chuyện mình đã từ chối Trần Mai như thế nào cho Hạ Lạc Tuyết nghe đầu đuôi. Tôi đã nói cả đời này tôi chỉ yêu một mình em, chỉ tốt với một mình em, tuyệt không nuốt lời. Nghe tôi nói vậy, Hạ Lạc Tuyết không kìm được nữa khóc nức nở. Lạc Tuyết, là lỗi của tôi nên nói rõ với em ngay từ đầu. Đều tại tôi khiến em buồn. Hạ Lạc Tuyết càng khóc dữ dội hơn, những ngày qua cứ lo được lo mất, hoảng loạn bàng hoàng, khiến cô ấy hao tâm tổn trí đến tận bây giờ. Tôi tự tay cho cô ấy uống một viên thuốc an thần, cô ấy mới yên tâm. Tôi không dám nói nữa, sợ rằng mình nói thêm nữa, Hạ Lạc Tuyết sẽ càng khóc dữ hơn. Mãi mới đợi được Hạ Lạc Tuyết khóc xong, tôi không khỏi bật cười. Đừng khóc nữa. Anh Lưu, chúng ta tìm thấy rồi. Ngay lúc này từ đằng xa vọng lại tiếng của Tam Cẩu. Các cậu tìm được nhân sâm dại lâu năm rồi à? Anh Lưu, nhân sâm dại lâu năm đó chúng tôi vẫn chưa tìm thấy. Chưa tìm thấy nhân sâm dại lâu năm? Các cậu kích động cái gì? Anh Lưu, tuy chúng tôi chưa đào được nhân sâm lâu năm, nhưng lại đào được một cây linh chi không biết bao nhiêu năm tuổi. Cái gì? Tôi cầm lấy linh chi, xem trên mặt lập tức lộ vẻ kinh ngạc.
Cây linh chi này ít nhất cũng phải trên 50 năm. Rốt cuộc có đến đạt 100 năm không? Với kinh nghiệm của tôi, cũng tạm thời không nhìn ra được cây linh chi Là ai này. hái? Linh chi là Tiểu Bân phát hiện ra. Là 3 người chúng tôi cùng nhau phát hiện. Cùng nhau hái được. Vậy thì cứ tính là 3 người các cậu cùng nhau hái được cây linh chi này. Các cậu định bán bao nhiêu tiền? Anh Lưu, cây linh chi này chúng tôi giữ cũng chẳng để làm gì. Chúng tôi chỉ là tình cờ thấy nên hái súng thôi. Anh cứ cầm lấy đi còn bán gì nữa chứ? Huy Tử và Tiểu Binh cũng đều gật đầu. Tôi có thể cho họ cơ hội hái rau dạy bán lấy tiền. Họ đã rất cảm kích rồi. Không được, cây linh chi này là do các cậu lao động mà có. Thế này đi, cây linh chi này tôi mua lại với giá 3.000. Thế nào? 3 người Tiểu Binh nghe thấy vậy, vẻ mặt đều kinh ngạc. 3.000 mua linh chi của chúng ta? Anh Lưu anh không đùa đấy chứ? Nhiều quá rồi, 3.000 vào thời buổi này. Đâu phải là một con số nhỏ. Một gia đình nông thôn bình thường, một năm có lẽ cũng chỉ kiếm được thế này. Bọn họ tùy tiện đào được một cây linh chi là bằng cả một năm thu nhập. Thấy tam cẩu bọn họ đều bị cái giá này làm cho kinh ngạc. Tôi cũng không nói nhiều, về nhà lấy 3.000 ra, chia cho tam cẩu bọn họ. Tam cẩu, Tiểu Binh, Huy Tử, 3 người nhìn 1.000 trên tay mình. Ai nấy đều thần sắc chấn động. Đây là lần đầu tiên họ thấy nhiều tiền như vậy. Theo anh Lưu đúng là có thể phát tài. Đều cất tiền cẩn thận đi, đừng làm mất đấy. Anh Lưu, vậy nhân sâm dại lâu năm kia chúng ta còn tìm không? Tìm chứ, nếu các cậu có thể tìm được tôi vẫn sẽ mua với giá này. Vì không biết liệu anh có cần linh chi này không, nên phải mua thêm một cây nhân sâm dại nữa thì mới chắc chắn hơn. Hơn nữa những dược liệu quý hiếm lâu năm này, người giàu trong thành phố đều rất thích. Tam cẩu 3 người nghe tôi nói vậy, đều hưng phấn như được tiêm máu gà, quay người lại chạy lên núi. Đại Tráng, anh bỏ nhiều tiền như vậy thu mua linh chi và nhân sâm là có tác dụng gì sao? Có tác dụng lớn. Anh có thể kiếm đủ tiền xây nhà trước ngày cưới hay không là nhờ vào nó đấy. Lạc Tuyết, anh phải đến huyện một chuyến trước đây. Về đến huyện, tôi đi thẳng đến trà lâu Cát Tường. Đại Tráng, em trai em đến rồi à? Chắc chưa ăn chưa đâu nhỉ? Đi thôi chị mời em ăn cơm. Rất nhanh, chúng tôi đến một phòng riêng gọi 4-5 món ăn. Chị Liễu, tôi chỉ là một người bán rau nhỏ. Chị khách sáo quá rồi, cậu em Lưu. Đại Tráng, đừng tự ti như vậy. Chị thấy em là người làm nên chuyện lớn đấy. Cảm nhận được thiện ý trong lời nói của Liệu Ánh, trong lòng tôi ấm áp. Chúng tôi vừa ăn vừa trò chuyện trên trời dưới đất. Thời sự kinh tế không gì không nói. Dù sao tôi cũng là người sống lại từ 20 năm sau. Rất nhiều ý tưởng sáng tạo của tương lai. Tùy tiện nói ra, tôi càng nói càng hăng say. Ánh mắt Liệu Ánh nhìn tôi cũng có thêm vài phần ý tứ. Cô ấy tuy đã hơn 30 nhưng những năm này bận kiếm tiền. Bên cạnh vẫn chưa có một người tri kỷ. Điều này không khỏi khiến trái tim cô ấy dao động. Đại Tráng em trai, em là người đàn ông có ý tưởng nhất mà chị từng gặp. Sau này nhất định sẽ thành công. Em đã có người mình thích chưa? Chị, em có vị hôn thê rồi, ngày cưới là 25 tháng sau, đến lúc đó chị nhất định phải đến uống rượu mừng. Đã có vị hôn thê rồi sao? Liệu Ánh nghe vậy trong mắt thoáng qua một tia thất vọng. Nhưng rất nhanh đã trở lại bình thường. Thằng nhóc thối, không biết cô gái nào có phúc như vậy mà gả cho em. Yên tâm, đến lúc đó chị nhất định sẽ mừng một phong bao thật dày. Chị Liêu, em có một món đồ. Không biết chị có nhận không, là linh chi. Linh chi em chỉ có thể nhìn ra là hơn 50 năm, nhưng cụ thể bao nhiêu năm thì em không dám chắc. Chị mở quán trà lâu, chắc đã thấy không ít dược liệu quý hiếm. Chị xem giúp em. Liêu Ánh cẩn thận nhận lấy linh chi, tỉ mỉ xem xét một hồi rồi kết luận. Linh chi này khoảng 65 năm. Cũng coi như là dược liệu quý hiếm rồi. Chị Liễu, nhân sâm lâu năm chị cần. Em vẫn chưa tìm được. Chị có lấy linh chi 65 năm này không? Lấy chứ, đương nhiên lấy. Tuy không tìm được nhân sâm lâu năm, nhưng linh chi 65 năm cũng là đại bổ. Có thể đem đi biếu vị trưởng bối kia. Đại Tráng em trai, linh chi này em định bán bao nhiêu tiền? Chị Liễu cứ ra giá đi ạ. Đã là em trai thì tuyệt đối không mặc cả. Linh chi 65 năm tuổi, giá thu mua trên thị trường cũng phải tầm 2 vạn. Nhưng có giá mà không có hàng rất khó tìm. Chị mua lại của em với giá 3 vạn. Thế nào? Được, nghe chị Liễu. Chờ chị bảo người đi lấy tiền ngay. Chị Liễu, nhiều tiền mặt thế này em không dám mang theo người. Chị chuyển khoản vào thẻ ngân hàng cho em đi. Tôi bảo số tài khoản ngân hàng của mình cho Liêu Ánh. Rất nhanh đã có người mang giấy chuyển tiền đến. Kính cần đưa cho Liêu Ánh. Cậu em Lưu. Đại Tráng, tiền đã chuyển rồi ạ. Giấy tờ giữ cẩn thận. Tôi gật đầu đồng ý. Đúng lúc này cửa phòng nhỏ bị gõ. Ngay sau đó, một người đàn ông trung niên từ bên ngoài bước vào. Cười sảng khoái. Bà chủ Liễu, hóa ra cô ở đây tiếp khách à? Bảo sao tìm cô uống rượu mãi không thấy. Ông chủ Trương Long biết do tôi đang tiếp khách. Anh còn xông vào. Anh làm em trai tốt của tôi sợ hết hồn rồi đấy. Cậu em xin lỗi nhé. Cả huyện Phượng Hoàng này chỉ có tửu lượng của bà chủ Liễu là khá, mới có thể uống rượu với tôi. Bây giờ tôi đang say khướt, nên mới mạo muội xông vào. Tôi tự phạt 3 ly. Tôi không khỏi nhìn về phía Trương Long, trong đầu hiện lên một đoạn hồi ức. Trương Long là người hào sảng rộng rãi, thường xuyên bỏ tiền ra giúp đỡ sinh viên nghèo, chăm sóc người già neo đơn, quyên tiền tu sửa trường tiểu học Hy Vọng, là nhà từ thiện, danh nhân nổi tiếng của huyện Phượng Hoàng. Những năm 90 chủ yếu kinh doanh phế liệu sắt thép. Chỉ tiếc là kết cục thê thảm. Không lâu sau, sẽ có kết cục giống như tôi, nhảy lầu tự sát. Cậu em, rượu phạt tôi uống rồi, chúng ta kết bạn nhé. Trương Long này hào sảng rộng rãi như vậy, cũng không hỏi tôi là ai mà đã muốn kết bạn với tôi rồi. Xem ra đúng là người tốt bụng. Một nhà từ thiện danh nhân như vậy,
Nếu cứ thế nhảy lầu tự sát, thật đáng tiếc. Anh Trương Long, gần đây anh có thu một lô phế liệu thép, chuẩn bị bán đi không? Sao cậu biết, anh Trương Long? Nếu anh tin được Lưu Đại Tráng này, tốt nhất đừng vội bán lô phế liệu này. Kiểm tra trước rồi tính, nghe tôi nói vậy. Trương Long càng thêm nghi ngờ lai lịch của tôi. Lô phế liệu đó là do anh ta bỏ tiền lớn ra mua, chỉ để nhanh chóng bán đi, để chuẩn bị vốn ra nước ngoài thu mua phế liệu. Vì anh ta có một người bạn cũ ở nước ngoài, tìm được một lô phế liệu rẻ vô cùng. Chỉ cần có thể huy động vốn đem lô phế liệu đó về bán, tài sản của anh ta ít nhất cũng tăng gấp đôi. Cậu Lưu Đại Tráng, hôm nay chúng ta mới quen, chưa bàn đến chuyện làm ăn vội. Nào chúng ta uống rượu. Trương Long cười. Rõ ràng không để lời tôi nói trong lòng. Uống rượu thì thôi đi, tôi còn có chút việc. Xin phép đi trước, anh Trương Long nhớ lời tôi. Tuyệt đối đừng vội bán lô phế liệu đó. Kiểm tra trước đi, chắc chắn có lợi chứ không có hại. Nhớ năm đó Trương Long cũng vì mua lô thép này mà bị liên lụy vào một vụ trộm cắp lớn, dẫn đến đổ máu. Cuối cùng ức hận tự sát. Bà chủ Liễu, cậu Lưu Đại Tráng này là người thế nào? Cậu ta là người có năng lực, nếu cho cậu ta vài năm, muốn vượt qua chúng ta, tuyệt đối không phải là chuyện khó. Đây là linh chi lâu năm. Cô muốn đem nó tặng cho vị ở huyện sao? Không sai, linh chi này là do cậu ta tìm giúp tôi. Chỉ dùng có 2 ngày, bà chủ Liễu vẫn là có phúc khí. Vậy mà tìm được người có năng lực như vậy giúp bà. Tôi có phúc khí không? Không có phúc khí đâu. Người có phúc khí phải là cô gái đính hôn với Lưu Đại Tráng kia, gả cho người đàn ông có năng lực như vậy. Cả đời này có lẽ không cần phải lo lắng về tiền bạc nữa. Khi tôi về đến nhà, đã là 4 giờ chiều. Sân nhà họ Lưu đây người dân trong thôn, mỗi người đều đặt một túi rau dại trước mặt, đợi tôi về cân. Sau khi cân xong, phát hiện rau dại của mỗi nhà đều xấp xỉ 23 cân. Rõ ràng là hái nhiều hơn một chút. Đại Tráng, chúng tôi không cẩn thận hái nhiều hơn một chút. Nếu cậu không cần chúng tôi sẽ mang về tự sau ăn. Tôi lắc đầu, vẫn lấy tiền ra trả theo cân nặng rau dại. Người trong thôn đều nghèo, việc muốn kiếm thêm chút tiền cũng là lẽ thường tình. Tuy những rau dại này có hơi nhiều, nhưng chất lượng đều thượng hạng, tôi cũng lười so đo tính toán. Tôi vẫn câu nói đó, mỗi nhà chỉ thu 20 cân, nhiều hơn không cần. Mọi người nhớ kỹ đó, đừng đến lúc đó vì không cần rau dại nhà các người mà làm ầm ĩ. Mọi người đều gật đầu đồng ý, khen ngợi tôi vài câu rồi đều về nhà nấu cơm tối. Trương Tổng anh thật là thần thông quảng đại. Vậy mà có thể thu được một lượng lớn phế liệu thép như vậy. Lô phế liệu thép này đợi chúng ta xuất hết, ít nhất cũng có thể kiếm được cả 100 vạn tệ chứ nhỉ? Sao anh ta biết tôi mới thu một lô phế liệu thép? Tôi rõ ràng là không nói với ai cả. Còn việc anh ta bảo tôi đừng vội xuất hàng, lô phế liệu thép này là có ý gì? Chẳng lẽ lô phế liệu thép này có vấn đề? Trương Tổng anh sắp có một khoản tiền lớn rồi. Sao trông anh không vui chút nào vậy? Kế toán này theo Trương Long 10 mấy năm rồi, có thể nói là người kỳ cựu của công ty, cũng có cổ phần. Bình thường Trương Long có chuyện gì cũng sẽ bàn bạc với anh ta. Trương Long nghĩ, vẫn là đem chuyện hôm nay gặp tôi, kể lại đầu đuôi cho kế toán kia. Trương Tổng, lo lắng của anh không phải là không có lý. 2 năm nay giá phế liệu thép không ngừng tăng, không ít người đều nhắm vào miếng bánh này. Khó đảm bảo sẽ không có người giở trò xấu. Hơn nữa vừa rồi tôi nghe Trương Tổng nói, chủ cũ của lô phế liệu thép này là miễn cưỡng bán cho anh. Khó đảm bảo đây không phải là một cái bẫy. Hay là bây giờ dẫn người đến kho, kiểm tra kỹ lại xem lô phế liệu thép đó có vấn đề gì. Không có vấn đề thì phải kiểm tra kỹ một chút. Tôi đi cùng anh. Cậu em Lưu Đại Tráng, tính theo lợi nhuận gộp hàng ngày của cậu, thì mỗi năm kiếm được cả triệu, không phải là chuyện khó. Triệu phú trẻ tối như vậy, đừng nói là huyện Phượng Hoàng, ngay cả ở thành phố cũng không có mấy ai. Chị Liêu quá khen rồi, bỏ chi phí vật liệu và nhân công, tôi cũng chẳng kiếm được bao nhiêu. Cậu em Lưu Đại Tráng, bây giờ cậu cũng coi như là có chút tài sản rồi, mời tôi ăn trưa được không? Ăn trưa thì thôi vậy, đợi tôi bày xong sạp, mời chị uống trà sáng nhé. Được. Khi tôi rời khỏi trà lâu Cát Tường, đã không để ý rằng ở trước cửa trà lâu Long Phụng có một đôi mắt oán độc đang nhìn chằm chằm vào bóng lưng tôi. Thằng nhà quê này vậy mà lại dùng một công thức món ăn khiến trà lâu của bà Liễu trở nên nổi tiếng. Bản thân cũng bán rau dại kiếm được không ít tiền. Thật không biết hắn gặp vận may chó má gì, tham quản lý. Nếu trà lâu Cát Tường làm ăn phát đạt là nhờ công thức món rau dại trộn, vậy chúng ta bỏ chút tiền ra mua lại công thức đó, chẳng phải là xong sao? Thằng nhóc đó không chịu bán rau dại cho chúng ta mua lại công thức. Thực khách ăn là ăn hương vị. Không có rau dại, chúng ta hoàn toàn có thể dùng các loại rau khác thay thế. À đúng rồi, sao tôi không nghĩ ra nhỉ? Cứ làm như vậy đi. Lập tức tìm người, lén lút mua lại công thức của sư phụ ở trà lâu Cát Tường. Buổi trà chiều và trà tối chúng ta sẽ ra mắt món mới. Thằng nhà quê mà cũng dám liếc xéo tôi phải cho bà chủ Liễu và thằng nhãi đó biết. Chỉ bằng 1-2 món ăn vặt đặc sắc, còn chưa lật được bảng hiệu quả Long Phụng trà lâu đâu. Đã kiểm tra xong hết chưa? Đã tìm ra hết số phế liệu có vấn đề chưa? Tuy đã tìm ra 1 tấn phế liệu có vấn đề, nhưng chắc vẫn còn 1 phần chưa tìm ra. Nhưng cố gắng hết sức, trong hôm nay có thể kiểm tra hết một lượt. Nói đến đây trên mặt kế toán lộ ra vẻ mệt mỏi. Tối qua anh ta và Trương Tổng đến kho, kiểm tra lô phế liệu mới nhập này. Kiểm tra chưa được bao lâu, họ đã phát hiện ra vấn đề trong lô phế liệu này. Ngoài phế liệu chất liệu thông thường, thậm chí còn lẫn cả một số phế liệu đã qua xử lý đặc biệt. Sau khi kiểm tra, những phế liệu đặc biệt này thực ra là một lô thép bị đánh cắp. Nếu như chúng ta không biết gì mà bán lô phế liệu này đi rồi bị cấp trên phát hiện, thì chúng ta có 10 cái miệng cũng không giải thích nổi.
Đúng vậy, suy chút nữa là gặp rắc rối lớn rồi. Trương tổng, số phế liệu có vấn đề này trị giá mấy chục vạn. Chúng ta phải xử lý thế nào? Anh ta là kế toán của công ty, phải xuất phát từ lợi ích của công ty. Hiện tại lô phế liệu có vấn đề này. Cách xử lý chỉ có hai loại. Thứ nhất là nộp lên, giúp bên trên bắt được những kẻ trộm cắp, buôn bán phế liệu đen. Cách thứ hai là vận chuyển lô phế liệu này đi, tìm một thành phố xa xôi bán giá rẻ. Cách thứ nhất sẽ lỗ không ít tiền. Cách thứ hai tuy có thể thu hồi vốn nhưng có rủi ro. Nộp lên toàn bộ, nộp lên mất tiền rồi thì có thể kiếm lại. Tôi Trường Long cũng là quân nhân xuất ngũ, không thể làm chuyện có lỗi với quốc gia và nhân dân. Lập tức thông báo cho người của bên trên, bảo họ đến tiếp quản kho, kiểm kê toàn bộ số lượng phế liệu sắt vụn, toàn lực phối hợp với người của cấp trên. Đầu dây bên kia của Trương tổng, tôi đạp xe đến ngã tư ngoài cổng trường Nhất Trung huyện, nhanh chóng bày sạp hàng. Đám học sinh đã sớm không chờ đợi được nữa, tụ tập lại móc tiền ra ăn. Chưa đến nửa tiếng đồng hồ, 300 phần bánh cuốn giá đỗ của tôi và 400 phần cháo thịt heo hải sản đều bán hết sạch. Thu lợi được 1,4 như lệ thường, nên cháo hải sản còn lại đưa cho bà Liễu ở cổng trường. Nói chuyện vài câu, tôi liền chuẩn bị rời đi. Cậu em chờ một chút. Người đến chính là hiệu trưởng Lý Bình của trường. Nguyên liệu cậu bán ở sạp ăn sáng này là gì vậy? Có hợp vệ sinh không? Hiệu trưởng Lý, sạp của tôi bán bánh cuốn giá đỗ và cháo thịt heo hải sản. Giá đỗ là nhà tự trồng, bánh cuốn cũng là dùng bột gạo té hấp ra. Nguyên liệu nấu cháo dùng tôm khô sò điệp, thịt heo tươi, vân vân, đều là làm trong ngày. Tuyệt đối tươi ngon sạch sẽ. Đây còn một phần anh nếm thử xem. Lý Bình nhận lấy ăn vài miếng nhỏ. Sau khi ăn xong, sắc mặt anh ấy cũng có chút kinh ngạc. Hương vị của thật không tệ, khó trách học sinh thích ăn đồ ở sạp của cậu như vậy. Hiệu trưởng Lý quá khen rồi, dù sao cũng là làm ăn với học sinh phải có lương tâm. Nhưng sạp của cậu bày ở ven đường, học sinh đều vây quanh ở ngã tư ăn sáng, xe cổ qua lại bụi bay mù mịt. Nguy cơ vệ sinh và nguy cơ an toàn vẫn không nhỏ, hơn nữa còn ảnh hưởng đến việc trường chúng tôi bình chọn trường học văn minh. Hiệu trưởng Lý, vậy nên cậu có nguyện ý làm đại lý, bán bữa sáng cho nhà ăn của trường chúng tôi không? Cái gì? Tôi giật mình, dường như vẫn chưa kịp phản ứng lại. Từ lời nói ngoài ý muốn này, làm đại lý bán bữa sáng cho nhà ăn của một trường học, việc này không hề nhỏ, hơn nữa lợi nhuận tuyệt đối không ít đâu. Không giấu gì anh, tay nghề của đầu bếp trường chúng tôi cũng bình thường thôi. Đồ ăn làm ra học sinh không thích ăn. Thường có học sinh đóng tiền ăn sáng rồi, nhưng lại không chịu đi ăn, thà nhịn đói đi học. Làm vậy ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng buổi học, không có lợi cho việc học. Nguyên liệu bữa sáng của cậu tươi ngon sạch sẽ, hương vị cũng rất tuyệt, học sinh chắc chắn sẽ thích ăn. Chỉ khi học sinh ăn no mới có thể tập trung học hành, học được kiến thức báo đáp quốc gia. Hiệu trưởng Lý nói đúng. Để học sinh được ăn no học tốt, tôi nguyện ý làm đại lý bữa sáng cho trường, nhưng mà trên rót tiền trợ cấp cho nhà ăn trường mình cũng không nhiều lắm. Cậu em đơn giá bữa sáng này có thể một giá đỗ bánh cuốn và cháo thịt bằm hải sản này. Tôi bán ở ngoài là 2 tệ một phần, cung cấp cho trường thì tính giá 1,5 tệ một phần đi. Hiệu trưởng Lý, mỗi ngày cần bao nhiêu phần? Tôi tính qua giá vốn món giá đỗ bánh cuốn, một phần chỉ hơn 3 hào thôi, giá vốn cháo thịt bằm hải sản cũng xấp xỉ vậy. Vậy nên tính theo đơn giá 1,5 tệ một phần, tôi vẫn còn 500% lợi nhuận. Học sinh 3 khối cấp 2 chắc khoảng 900 người. Mỗi món lấy trước 1.000 phần đi, xem phản ứng của học sinh thế nào. Cậu em sau khi giảm đơn giá, chất lượng nguyên liệu cậu sẽ không? Hiệu trưởng coi tôi là người thế nào được? Nhìn thấy học sinh ăn bữa sáng do mình làm, đó là vinh hạnh của tôi có thể ăn bớt nguyên liệu sao? Bữa sáng anh đang ăn có nguyên liệu gì? Sau này tôi cung cấp cho học sinh cũng là nguyên liệu đó. Nghe tôi nói vậy, Lý Bình cũng cảm động đến đỏ hoe mắt. Cậu em, tôi thay mặt học sinh trường Nhất Trung huyện cảm ơn cậu. Hiệu trưởng Lý, nhưng tiền bữa sáng có thể thanh toán theo ngày không? Dù sao cũng là buôn bán nhỏ, không vấn đề gì. Khi rời khỏi trường Nhất Trung huyện, trên mặt tôi nở nụ cười khó giấu. Theo nhu cầu của trường Nhất Trung huyện, mỗi ngày phải là 1.000 phần giá đỗ bánh cuốn, 1.000 phần cháo hải sản thịt băm, mỗi ngày lợi nhuận gộp đạt 3.000, trừ chi phí ra con có thể lãi dòng hơn 2.000. Nhưng nhu cầu lớn như vậy, tôi biết chỉ bằng tôi và Hạ Lạc Tuyết thì không thể hoàn thành. Tôi định để bố mẹ cũng tham gia. Trương tổng, lần này, may mà anh ra tay trước khi bán phế liệu. Kiểm tra một chút, nếu không, lô phế liệu này sẽ thực sự tràn vào thị trường Phượng Hoàng. Anh em rằng phải vào đó ở một thời gian đấy. Lý đội, anh đừng dọa tôi. Anh biết tôi là công dân tuân thủ pháp luật mà, sao có thể làm ra chuyện bán phế liệu thép đen như vậy chứ? Lý Ái Quốc cười cũng không vạch trần Trương Long. Được rồi, vấn đề bên anh đã khai báo rõ ràng rồi. Tiếp theo có thể cần anh phối hợp, giúp chúng tôi dụ ra cái đám trộm cắp và buôn bán phế liệu thép kia. Chúng ta tóm gọn một mẻ. Không vấn đề gì. Trương tổng, nghe anh vừa nói chuyện lô phế liệu thép có vấn đề. Vẫn là có một thanh niên nhắc nhở anh mới phát hiện ra đúng không? Trương Long gật đầu, kể lại chuyện hôm qua ở trà lâu các tình hình tỉ mỉ cho Lý Ái Quốc. Lý Ái Quốc nghe xong trên mặt cũng lộ ra vẻ kinh ngạc. Một người bán rau còn con, vậy mà biết phế liệu thép của anh có vấn đề. Chẳng lẽ cậu ta còn là thầy bói hay sao? Cái này khó nói lắm, nhưng nghe ý của bà chủ Liễu, thằng em đó là người có năng lực. Trương tổng, dù sao đi nữa thanh niên đó đã cứu anh một lần, anh phải cảm ơn người ta cho đàng hoàng. Được rồi, giờ cũng không còn sớm nữa. Tôi đi trước đây, có việc gì tôi sẽ lại tìm anh. Thật sự nên cảm ơn cậu em kia mới phải. Đại tráng em trai, em đến từ khi nào vậy? Sao không nói với chị một tiếng? Em mới đến thôi, thấy chị bận nên em không làm phiền. Thằng em, tôi đoán là cậu sẽ ở đây mà. Quả nhiên không uổng công đến, cậu đã cứu tôi một mạng đó. Lô phế liệu thép có vấn đề kia cậu tìm ra rồi à? Đã tìm ra rồi, đều nhờ có cậu, nếu không tôi đã vướng vào kiện tụng rồi. Trương tổng, hai người đang đánh đố gì vậy?
Sao tôi nghe không hiểu gì cả? Trương Long nghe vậy, liền kể lại việc mình thu mua một lô phế liệu thép ở huyện bên cạnh. Và trong lô phế liệu đó có rất nhiều phế liệu đen. Tận kể lại cho Liễu Ánh. Liễu Vân nghe xong, vẻ mặt tươi cười cũng lộ vẻ kinh ngạc. Đại tráng em trai, khi nào mà em có khả năng tiên tri vậy? Chẳng lẽ em còn là một cao nhân xem bói? Tôi không biết phải giải thích thế nào, chỉ có thể cười trừ. Hành động này của tôi trong mắt Trương Long càng thêm cao thâm khó lường. Vội lấy ra một tượng Phật ngọc bích to bằng nắm tay đưa ra. Thằng em, chút lòng thành mong cậu nhận cho. Trương tổng, tượng Phật ngọc bích này hình như là lần trước anh cá cược đã bỏ ra 5 vạn mua khối ngọc thô băng trùng về tạc thành. Tượng Phật băng trùng này đem ra thị trường bán ít nhất cũng được 15 vạn. Anh cứ thế mà tặng đi à? Ngọc Phật tuy quý giá, nhưng so với việc em trai Lưu Đại Tráng cứu tôi một mạng thì chẳng là gì cả. Trương tổng, anh lớn tuổi hơn tôi xin gọi anh một tiếng anh. Tượng Phật băng trùng này quá quý giá, tôi không thể nhận. Hơn nữa tôi cũng chỉ nhắc nhở anh vài câu, chẳng đáng gì, anh vẫn nên cầm học Phật về đi. Trương tổng, thằng em này của tôi là người làm việc lớn. Nói một là một, nó bảo anh cầm về thì anh cứ cầm về đi. Nếu thật sự muốn cảm ơn thì mời tôi và chị Liễu một bữa cơm là được. Trương Long thấy vậy, chỉ đánh các tượng ngọc bích đi. Vậy buổi trưa cứ đặt một bàn ở trà lâu Cát Tường. Mời anh em Lưu Đại Tráng nể mặt. Trương tổng, không biết bữa cơm này có phần của tôi không? Đương nhiên. Buổi trưa tôi sẽ ở lại Cát Tường trà lâu. Trương Long đã mở một phòng lớn, cho lên một đống món ăn đắt tiền. Huynh đệ Lưu Đại Tráng, đại ân bất ngôn tạ. Lần này tôi nhớ kỹ ân tình này. Sau này có chuyện gì cứ việc đến tìm lão ca. Lão ca nhất định giúp cậu làm. Trương đại ca đây là anh nói đó, tôi nhớ kỹ rồi đấy. Sau này nhờ anh giúp đỡ, anh đừng kiếm cớ thoái thác đấy. Lão ca không phải là người như vậy. Trương Long vì công ty còn rất nhiều việc phải xử lý nên đã đứng dậy cáo từ. Trước khi đi anh ta nhét vào tay tôi 1 vạn tệ, cũng không cho tôi cơ hội từ chối, quay người rời đi. Cái này, Trương đại ca anh giúp Trương tổng một việc lớn như vậy, trong lòng anh ấy cảm kích anh không cần ngọc Phật băng trùng đó thì cứ nhận số tiền này đi. Tôi gật đầu. Trương Long cứ nhất quyết đưa. Nếu mình cứ nhất định trả lại thì có vẻ không xem đối phương là bạn. Liễu tỷ vừa nghe chị nói, Trương đại ca, ngọc Phật băng trùng đó là do đánh bạc đá. Không biết cái vụ đánh bạc đá với gia sản hiện tại của chị thì có thể chơi đánh bạc đá với số tiền nhỏ, chợ đánh bạc đá ở ngoài ông huyện. Nếu cậu muốn chơi thử, vài ngày nữa tôi sẽ nhờ Trương tổng dẫn cậu đi xem thử. Vậy thì đa tạ Liễu tỷ, là tôi phải cảm ơn anh mới đúng. Linh chi hôm qua anh đưa tới, tôi đã biếu cho trưởng bối trong nhà. Sau khi ông ấy dùng một phần nhỏ thì sức khỏe của thật có chuyển biến tốt. Công việc làm ăn của tôi cũng được giúp đỡ không ít. Chuyện trợ lý nhân sinh vẫn cần anh để ý giúp tôi nhiều hơn. Thu mua giá cao, tôi sẽ chú ý. Liễu tỷ. Trên đường về thôn vừa lái xe tôi vừa suy nghĩ. Hôm nay tôi bày sạp và bán rau dại, tổng cộng thu được hơn 4.000, cộng thêm 10.000 Trương Long đưa. Tiền tiết kiệm trong tay tôi đã gần 50.000. Đã đến lúc đưa chuyện xây nhà cưới lên lịch trình rồi. Cuộc họp gia đình tối nay chủ yếu có 2 việc cần bàn. Việc thứ nhất là trong nhà còn đất ở không? Tôi muốn xây nhà cưới. Anh hai xây nhà cưới làm gì? Nhà có 2 tầng lầu. Đợi anh và chị dâu Lạc Tuyết kết hôn, 2 người ở tầng 2, em dọn xuống tầng 1 ở là được. Tầng 1 ẩm thấp lắm, không tốt cho sức khỏe của ba mẹ. Trước đây con chưa kết hôn, bây giờ sắp kết hôn rồi. Con định để ba mẹ chuyển lên tầng 2 ở. Con và Lạc Tuyết xây thêm một căn nhà cưới. Đại Tráng nhà mình không có nhiều tiền. Con xem chuyện xây nhà cưới này có nên để sau hãng nói không? Ba, tiền xây nhà con tự lo. Con chỉ muốn hỏi chuyện đất ở thôi. Cái gì Đại Tráng, con lấy đâu ra tiền xây nhà? Chuyện này lại liên quan đến việc thứ hai con muốn nói. Mọi người đều biết, bây giờ mỗi ngày con đều đi hái rau dại, đưa đến trà lâu ở huyện bán, cộng thêm bày sạp bán điểm tâm sáng, kiếm được chút tiền. Anh hai bây giờ anh kiếm được tiền rồi, nhưng anh cũng không thể tiêu xài bừa bãi như vậy. Anh phải dành dụm tiền cưới chị Lạc Tuyết về chứ. Yên tâm đi, tiền sính lễ cưới vợ con có tiền, 3 món cưới con đã có rồi. Cái gì Đại Tráng, con không đùa với mẹ đấy chứ? Tiền sính lễ và tiền tam đệ nghĩa cộng ít lại nhất cũng phải 10.000. Con chỉ bán mấy ngày điểm tâm sáng và rau dại mà kiếm được nhiều như vậy sao? Đây đều là tiền hôm nay con kiếm được. Trời ơi, ở đây có bao nhiêu tiền vậy? Không nhiều, hôm nay bày sạp và bán rau dại cũng chỉ kiếm được hơn 4.000 thôi. Lời này vừa nói ra, vợ chồng Lưu San thiếu chút nữa thì trợn tròn mắt. Bao nhiêu con trai, con nói lại lần nữa xem. Mẹ không nghe lầm đâu. Hôm nay con kiếm được hơn 4.000 tệ. Hơn nữa, con đã hợp tác với nhà ăn trường nhất trung của huyện. Sau này mỗi ngày phải cung cấp 2.000 phần ăn cho sáng nhà ăn trường. Mỗi ngày chỉ riêng bán đồ ăn sáng lợi nhuận gộp đã đạt 3.000 tệ. Một ngày lợi nhuận gộp 3.000 tệ. Vậy một tháng lợi nhuận gộp chẳng phải là đạt 90.000 tệ sao? Cả đời này mẹ chưa từng thấy nhiều tiền như vậy. Đại Tráng bây giờ có bản lĩnh kiếm tiền rồi. Muốn xây nhà cưới vợ cũng không phải là không thể. Chỉ là nhà chúng ta không có đất thổ cư. Muốn có đất thổ cư, chỉ có thể mua một miếng của người trong thôn thôi. 10.000 là có thể mua một miếng đất hoang 300 mét vuông. Ba mẹ việc bốc vác lâu hàng này vừa mệt vừa dơ. Mỗi tối ba mẹ đều ho, hại phổi hại thân. Thôi đừng làm nữa. Vừa hay, con cung cấp bữa sáng cho 1.000 học sinh của trường. Cần người giúp đỡ. Ba mẹ ở nhà giúp con đi. Tuy mỗi ngày phải dậy sớm, sản xuất hàng loạt giá đỗ và bánh cuốn, nhưng được cái thời gian làm việc ngắn. Sau khi làm xong nguyên liệu, con chịu trách nhiệm đưa đến trường. Ba mẹ có thể nghỉ ngơi cả ngày. Ba mẹ à, con thấy anh hai nói đúng đó. Ba mẹ mỗi ngày đều đi sớm về trễ làm việc chát vưa. Không chỉ dơ bẩn mệt mỏi mà còn hại phối hại thân. Chi bằng giúp anh hai bán giá đỗ và bánh cuốn.
Anh hai bây giờ trưởng thành hiểu chuyện rồi, sau này kiếm được tiền chắc chắn sẽ hiếu thuận với ba mẹ. Được nhân lúc còn trẻ chúng ta giúp Đại Tráng một tay. Không phải con nói, thằng nhóc Lưu Đại Tráng đó nhất định sẽ nghe lời con sao? Qua đây xin lỗi em trai con, sẽ đem tủ lạnh trả lại sao? Đã 3 ngày rồi, bóng dáng Lưu Đại Tráng đâu? Con còn nói Lưu Đại Tráng không thể rời xa con. Yêu nhau với Lưu Đại Tráng 2 năm trời, mà đến cả con người anh ta thế nào cũng không rõ. Không thể nào, trước đây anh ta vì con mà chết cũng cam lòng. Lần này sao lại thế này? Chắc chắn là có vấn đề ở đâu rồi. Chị à, nếu không phải do sức hút của chị có vấn đề thì chắc chắn là con nhỏ Hạ Lạc Tuyết kia giở trò rồi. Quyến rũ Lưu Đại Tráng, đàn ông mặc ai chẳng thích của lạ, đều tại Hạ Lạc Tuyết. Nếu không phải cô ta, Lưu Đại Tráng đã kết hôn với em rồi. Cả gia sản nhà anh ta, cái tủ lạnh anh ta mua bằng kiếm được mấy ngày nay đều là của tôi. Hạ Lạc Tuyết quyến rũ được Lưu Đại Tráng, chị không thể cướp Lưu Đại Tráng từ tay cô ta về sao? Dù sao chị cũng ở bên Lưu Đại Tráng 2 năm rồi, chị hiểu rõ sở thích của anh ta hơn Hạ Lạc Tuyết chứ. Ông đúng rồi, sao chị lại không nghĩ ra nhỉ? Dựa vào sức quyến rũ của mình, cho Lưu Đại Tráng chút ngọt ngào. Muốn cướp Lưu Đại Tráng từ tay Hạ Lạc Tuyết, chẳng phải dễ như trở bàn tay sao? Trần Mai, tôi nghe nói thằng nhóc Lưu Đại Tráng lại lái xe bà gác về làng rồi. Xem ra là kiếm được không ít tiền đấy. Hương Hồ đột nhiên đổi ý không chịu đưa tiền sinh lễ, con phải nắm chặt Lưu Đại Tráng đấy. Con biết rồi. Sáng sớm hôm sau nhờ có vợ chồng Lưu San giúp đỡ, chưa đến 1 tiếng đồng hồ, 1.000 phần giá đỗ bánh cuốn và 1.000 phần cháo lòng hải sản đã nấu xong, chuyển lên xe ba gác của tôi. Sau đó tôi lái xe thẳng đến hiện trường. Khi đến nhà ăn Trường Nhất Trung của huyện, hiệu trưởng Lý Bình đã sớm cho ở cửa. Khi thấy tôi đến, vội bỏ đầu bếp nhà ăn ra khiêng đồ ăn sáng vào. Trong nhà ăn đã có không ít học sinh hiếu học đang chờ ăn sáng. Rồi khi ra khỏi nhà ăn, trong người tôi có 3.000 tiền thanh toán. Trừ chi phí tôi kiếm được hơn 2.000 tệ. Rời khỏi Nhất Trung, tôi lái xe đến trước cửa Cát Tường Trà Lâu. Còn chưa đến gần, từ xa đã nghe thấy tiếng ồn ào chuyển đến. Hình như có người đang tranh cãi gì đó. Chuyện quản lý Phan An cấp nghề mà anh cũng làm được. Anh làm vậy là phá vỡ quy tắc rồi. Bà chủ Liễu, cô xem cô nói gì đó. Trộm với trà chẳng qua là người làm bếp của các cô chê mức lương bên cô thấp, nên nhảy việc sang bên tôi thôi. Thấy mang tay nghề đến, lẽ nào tôi lại không cho họ bán tay nghề sao? Sau khi tôi lái xe đến gần, liền thấy Liêu Ánh đang dẫn theo một đám người của Cát Tường Trà Lâu, đối đầu với người của Long Phụng Trà Lâu. Đại Tráng đệ đệ, cậu đến vừa hay có chuyện muốn nói với cậu. Liễu tỷ, xảy ra chuyện gì vậy? Món rau trộn của chúng ta bị Trà Lâu của họ trộm mất rồi. Bà chủ Liễu, mọi người đều làm ăn trong ngành ăn uống, đầu bếp trưởng nhảy việc là chuyện thường thôi. Nói là trộm công thức của các người thì hơi quá rồi. Người của Long Phụng Trà Lâu lộ vẻ đắc ý, vẻ mặt chế giễu nhìn đối phương. Trà Lâu của họ trước đây là trà lâu số 1 của huyện, mà cho dù có dùng công thức của đối phương thì đó cũng là vinh hạnh của đối phương. Liễu tỷ, tôi thấy quản lý Pha nói đúng đấy. Lời này vừa nói ra, ngay cả người của Cát Tường Trà Lâu cũng không ngờ tôi lại nói giúp họ. Bà chủ Liễu, cô nghe rõ rồi chứ? Ngay cả ông Lưu cũng thấy tôi nói đúng. Công thức món rau trộn này là do chính tay anh làm ra, anh còn gì để nói nữa. Đại Tráng đệ đệ, cậu có biết cậu đang nói gì không? Liễu tỷ, chẳng qua chỉ là một công thức rau trộn thôi mà. Phan Kim Anh muốn cho họ thì cứ cho đi. Bà chủ Liễu, ngay cả ông chủ Lưu cũng nói tôi dùng công thức rau trộn này không có vấn đề gì. Chắc hẳn cô cũng không có ý kiến gì chứ? Liễu Ánh sắc mặt khó coi lặng lẽ không nói gì. Nếu bà chủ Liễu không có ý kiến gì vậy thì từ hôm nay Long Phụng Trà Lâu chính thức đưa món rau trộn theo mùa này vào thực đơn trà điểm. Nói với Liễu tỷ rồi. Chiều hôm qua, Long Phụng Trà Lâu chúng tôi ra mắt món rau trộn theo mùa. Món trà điểm này nhưng cũng nhận được sự công nhận của không ít khách quen. Tin rằng tương lai sẽ mang lại vô số khách hàng cho Long Phụng Trà Lâu. Chúng tôi nói xong anh ta vung tay, dẫn theo một đám người của Long Phụng Trà Lâu trở về. Liễu tỷ, đừng có Liễu tỷ. Tôi không dám nhận tiếng tỷ của anh đâu. Trước đây là tôi nhìn lầm anh rồi. Rau dại hôm nay anh mang đến thì cứ để lại, tôi sẽ thanh toán sòng phẳng cho anh. Từ ngày mai trở đi không cần mang rau dại đến nữa. Liễu tỷ, có phải chị giận tôi? Thấy người của Long Phụng Trà Lâu đánh các công thức rau trộn mà tôi cũng không hề phản ứng gì đúng không? Trước đây tôi cứ tưởng anh là người có gan dạ, không chấp nhận được những điều xấu xa. Anh quên những ngày trước anh mang rau dại đến bán, bộ dạng chó chê mèo lắm của Long Phụng Trà Lâu rồi sao? Nhanh vậy mà anh đã quên rồi. Đương nhiên là tôi không quên. Nếu đã không quên, vậy tại sao anh còn nhường món rau trộn đặc biệt này cho họ? Cho dù tôi không nhường, chẳng lẽ họ sẽ không ra mắt món này sao? Liêu Anh không biết nên nói gì. Long Phụng Trà Lâu đã lôi kéo 2 đầu bếp chính của cô ấy rồi. 2 đầu bếp chính đó đều biết cách làm món rau trộn. Cho dù mình không nhường, Long Phụng Trà Lâu cũng sẽ ra mắt món rau trộn theo mùa này thôi. Rau trộn điểm quan trọng của món này là hương vị giòn ngon của rau dại và chiêu bài tự nhiên. Đó cũng là lý do tại sao món trà điểm này của các chị bán mà vẫn có người mua. Long Phụng Trà Lâu không có rau dại, thay thế bằng rau theo mùa thông thường. Tuy hương vị tương tự nhưng dù sao cũng không phải là rau dại. Nếu là chị có bằng lòng bỏ ra số tiền lớn như vậy, chỉ là ăn một món rau trộn vị ngon thôi sao? Lỡ như Long Phụng Trà Lâu tung ra món rau trộn này giảm giá, dựa vào giá rẻ để cạnh tranh với chúng ta khách hàng thì sao? Giảm giá, có nghĩa là giá trị của món điểm tâm này sẽ giảm. Giống như thịt heo lúc trước 5 tệ 1 cân, tôi đột nhiên bán cho chị 5 hàng 1 cân. Chị có cảm thấy mình lời không? Sẽ không cảm thấy thịt heo này quá rẻ. Chắc chắn có vấn đề. Đúng vậy, rau trộn đổi thành rau trộn theo mùa cũng là đạo lý này. Một khi Long Phụng Trà Lâu tung ra món rau trộn theo mùa này, bất kể họ bán theo giá gốc hay giảm giá, thì đều là đường chết.
Đã như vậy tôi còn tức giận làm gì? Hắn ta ăn cắp công thức của tôi. Mấy người làm ở các tường trà lâu xung quanh. Nghe tôi nói vậy, ai nấy đều hít một hơi khí lạnh, nhìn tôi như nhìn quái vật. Cậu em Lưu Đại Tráng, chỉ là người bán rau thì uổng tài quá. Hay là cậu đến trà lâu của tôi làm cố vấn marketing đi, ngoài việc trả lương cho cậu. Tôi còn cho cậu 10% cổ phần của trà lâu. Chị Liễu, lần trước chị nói bảo tôi nghĩ ra 10 món cho trà lâu, thì cho tôi 10% cổ phần. Nếu bây giờ lại cho tôi thêm 10%, vậy là 20% chị không rồi. Sợ tôi lấn át chị sao? Ăn luôn trà lâu của chị, cậu có thể mạnh dạn hơn nữa. Vừa có tiền vừa có sắc được không? Chị Liễu, chúng ta vẫn nên bàn về chuyện điểm tâm mới đi. Cậu nghĩ ra món mới rồi à? Mấy thứ trên xe của tôi chị có lấy không? Lấy, đương nhiên lấy. Cát Tường trà lâu một phòng riêng. Tôi vỗ vỗ túi tiền vừa mới có 2.800, tiền mua rau dại, mặt lộ vẻ tươi cười. Cậu em Lưu Đại Tráng, rau dại tôi cũng lấy rồi, trà cậu cũng uống rồi, chuyện điểm tâm mới nên nói với tôi rồi chứ. Công thức món mới tôi đã viết xong rồi, chỉ là quên mang ở nhà thôi. Cậu em Lưu Đại Tráng không mang thực đơn mới đến. Cậu nói gì? Đùa chị thôi. Chị Liễu đừng giận. Chỗ chị chắc có giấy bút chứ, em viết lại một bản là được chứ gì. Mau viết thực đơn mới ra đi. Không viết được thì hôm nay đừng hòng về. Ôi không được rồi. Mấy hôm nay dậy sớm làm giá đô bánh cuốn vác rau dại, nên vai mỏi quá, tay cũng không nhấc nổi bút nữa rồi. Nghe thấy vậy, Liệu Ánh sao không biết ý em chứ? Thằng em thối tha em chờ đấy. Nếu không viết ra được cách làm trà bánh mới lạ, xem chị xử lý em thế nào. Tuy miệng nói thế, nhưng người đã đi ra sau lưng tôi rồi, rất tự nhiên giúp chị xoa bóp vai. Em trai, lớp này của chị được không? Mềm ơn, tạm được, mạnh thêm chút nữa thì tốt hơn. Sao qua lớp áo không mạnh được? Nếu cậu muốn thoải mái hơn, mong mời cậu đến văn phòng chị đi. Nằm trên sofa sẽ tiện hơn. Ừ cũng được, đều là chị em có gì không tốt chứ. Đội trưởng Lý thật có lỗi quá. Chức trách mà thôi. Tất cả mọi người mặc quần áo xong thì giơ tay lên. Các người có thể không nói gì, nhưng những lời đã nói sẽ trở thành lời khai trên bờ của các người đấy. Các người đang ở trên bờ vai. Thì sao, anh tưởng đang làm gì? Bà chủ Liễu, anh Lưu, tôi xin giới thiệu với các anh. Vị này là đội trưởng Lý của huyện gia, là đội trưởng Lý. Ngài đến được Cát Tường trà lâu. Là vinh hạnh của Cát Tường trà lâu chúng tôi. Nếu không ngại, cùng ngồi xuống uống chén trà. Không ngại không ngại. Nghe nói Lưu huynh đệ biết lâu phế liệu của Trương tổng có vấn đề, còn là do cậu nhắc nhở. Cậu thật là thần thông quảng đại. Lưu lão đệ, tôi có một vấn đề cá nhân muốn hỏi cậu. Nếu cậu còn thấy không muốn trả lời thì có thể không trả lời. Lý đại ca muốn hỏi tôi, làm sao biết Trương tổng thu mua một lô phế liệu đen có vấn đề, phải không? Liêu Ngân và Trương Long đều nhìn về phía tôi, họ cũng rất tò mò. Lý đại ca, trước khi trả lời câu hỏi này, anh trả lời tôi một câu hỏi trước đã. Anh tin Chúa không? Tôi đối với quỷ thần chỉ muốn kính nhi viễn chi. Vậy tôi hiểu rồi, vậy tôi cũng có thể nói cho anh biết. Nhắc nhở Trương tổng lô phế liệu có vấn đề chỉ là trực giác của tôi thôi. Trực giác nghe được câu trả lời này, thần sắc của ba người đều có chút kỳ lạ. Câu trả lời này hiển nhiên không thể thỏa mãn họ. Lưu Đại Tráng nhất định là một cao nhân dị sĩ, ẩn mình trong chốn dân gian, chỉ là không biết vì nguyên nhân gì mà lại chọn cách che giấu bản thân mà thôi. Lưu Đại Tráng đệ đệ, nếu trực giác của cậu thật sự chuẩn như vậy, có thể nói cho chị biết gần đây cổ phiếu nào sẽ tăng không? Chị muốn mua một ít cổ phiếu, kiếm chút cháo. Lưu tỷ, em hỏi trực giác của em rồi. Những cổ phiếu nào mà xanh lè ấy thì cứ mua hết vào đi, tôi tin cậu mới lạ. Thấy sắp đến giờ ăn trưa, Lý Ai Quốc sau khi nhận một cuộc điện thoại, sắc mặt đột nhiên trở nên nghiêm trọng. Trương tổng nhận được tình báo từ bộ phận bạn, bọn chúng đột nhiên mua vé tàu đi tỉnh khác. Có thể muốn bỏ trốn, tôi phải lập tức dẫn người đến huyện Lâm. Cậu phải đi cùng tôi nghĩ cách dụ bọn chúng ra. Tôi sẽ liên lạc với bọn chúng ngay. Bọn chúng trộm nhiều phế liệu đen như vậy, bán cho tôi chưa đến 7 thành, chắc chắn vẫn còn 3 thành phế liệu đen. Không dám ra tay, tôi sẽ nói là tôi đã bán lô phế liệu đó rồi, kiếm được một khoản lớn. Hỏi bọn chúng còn hàng tồn kho không? Nếu bọn chúng muốn bỏ trốn, chắc chắn muốn tống khứ hết đống phế liệu kia đi. Hai người bàn bạc vài câu, liền chuẩn bị đứng dậy cáo từ. Đội trưởng Lý, đợi một chút, lão đệ Lưu, hôm nay chúng ta nói chuyện rất vui vẻ. Đợi khi nào tôi hoàn thành nhiệm vụ trở về, sẽ mời cậu uống rượu. Bây giờ tôi còn có việc gấp, không nói nhiều với cậu nữa. Đội trưởng Lý, nếu anh tin tôi thì mặc thêm áo chống đạn đi, đừng mang theo băng đạn. Lão đệ Lưu, đây lại là trực giác của cậu sao? Nếu anh tin tôi thì đây chính là trực giác. Lão đệ Lưu, đợi tôi trở về, nhất định sẽ mời cậu một bữa lớn. Đội trưởng Lý, vậy tôi sẽ đợi anh Khải Hoan trở về. Nhớ kiếp trước Lý Ái Quốc chính là vì đi tra lô phế liệu này mà vùng eo bị thương nặng, nên mới bất đắc dĩ phải lui về tuyến 2. Chị Liêu, có phải em có gì không đúng không? Sao chị nhìn em như vậy? Chị chỉ là tò mò. Em sinh ra ở thôn Đại Thạch trấn Đại Thạch, sau khi tốt nghiệp cấp 3 thì bỏ học, cũng chưa từng đến tỉnh thành. Sao em lại biết nhiều thứ như vậy? Hơn nữa dường như còn có năng lực tiên tri. Trên người em có quá nhiều bí mật, chị hận không thể bổ não em ra, xem bên trong chứa những gì. Chị Liêu, ăn thịt người là phạm pháp đó. Ai ăn thịt người chứ? Chị chỉ tò mò về bí mật trên người em thôi. Được thôi, vậy em sẽ thật thà nói cho chị biết. Thật ra, sau khi tốt nghiệp cấp 3, em gặp một ông lão tóc trắng trên núi. Ông ấy thấy em xương cốt kỳ lạ, nói muốn truyền thụ cho em. Chị Liễu, sao chị đi rồi? Còn chưa nói xong mà. Mấy lời ma quỷ của em mà chị cũng tin, thì chị dẹp cái quán trà này sớm cho rồi. Mau vào đây viết thực đơn mới đi.
Rất nhanh tôi đã viết ra một thực đơn mới, để Liệu Ánh triệu tập các sư phụ điểm tâm ở bếp sau làm thử. Sau đó các sư phụ điểm tâm liền dựa theo ra món điểm tâm tôi muốn. Đây chính là món thỏ trắng sữa dừa mà em nói đó. Nhìn qua ngoài màu sắc trắng như tuyết ra, hình như cũng không có gì đặc biệt cả. Điểm tâm thạch trà trước đây chỉ có 2 đặc điểm là đẹp mắt và ngon miệng. Nhóm đối tượng là trẻ con. Nếu cha mẹ không muốn cho con ăn quá nhiều thạch thì doanh số chắc chắn sẽ không cao. Nhưng nhóm đối tượng của món thạch dừa sữa thỏ trắng này của tôi là các cặp đôi trẻ. Tôi có thể đảm bảo với chị, món điểm tâm này một khi ra mắt, nhất định sẽ trở thành món điểm tâm mà các cặp đôi phải gọi khi đến uống trà. Nguyên nhân gì khiến cậu tự tin như vậy? Tôi cười sau đó lấy ra một chiêu cuối. Chị Liễu, món thạch dừa sữa thỏ trắng này của em, ngoài đẹp mắt và ngon miệng ra, còn có một đặc điểm nữa, đó chính là thú vị. Thú vị? Một món điểm tâm xuất sắc, không phải nên biết đủ cả sắc hương vị sao? Cậu em trai đừng có úp mở nữa. Món thạch dừa sữa thỏ trắng này có gì thú vị? Tôi cũng không nói nhiều, cầm thìa sứ gõ vào món thạch dừa sữa thỏ trắng. Lát da thỏ trắng lập tức như của bóng nước, vặn vẹo trái phải, rất dẻo dai, thật sự là vừa đẹp mắt vừa ngon miệng lại vừa thú vị. Cậu em Lưu Đại Tráng, món đông này sao lại có độ đàn hồi như vậy? Chị Liễu, chị cứ nói xem món thạch dừa sữa thỏ trắng này có thú vị không? Nhưng chiêu trò này có thể thu hút được giới trẻ không? Chắc chắn là có thể. Tôi có dự cảm món điểm tâm này một khi ra mắt, nhất định sẽ thu hút được rất nhiều giới trẻ. Trẻ con và người già cũng là nhóm đối tượng không thể bỏ qua khi ra mắt món điểm tâm này. Có thể nói với thực khách rằng trong nguyên liệu của món thạch dừa sữa thỏ trắng này có sữa bò và nước cốt dừa, đều có hàm lượng protein cao, không chỉ có thể bổ sung canxi mà còn có thể làm đẹp da thanh nhiệt, nâng cao khả năng miễn dịch. Thằng nhóc thối tha này chắc chắn là hiệu marketing, thương nhân bẩm sinh mà. Câu quảng cáo này mà tung ra, thương đến cụ già 70 tuổi, hạ đến trẻ con 3 tuổi, chắc chắn đều muốn gọi một phần nếm thử. Bắt đầu sản xuất hàng loạt. Đây theo như Lưu Đại Tráng nói, làm phong trà chiều và trà tối. Tôi muốn thấy món điểm tâm này xuất hiện trên mỗi bàn trà, và lương của tất cả nhân viên hôm nay tăng gấp 3. Anh ta dự đoán món điểm tâm này sẽ hát, khối lượng công việc của nhân viên chắc chắn sẽ tăng lên, nên tăng lương trước để cổ vũ tinh thần. Bạch thỏ thạch dừa sữa ra mắt ở phòng trà chiều. Quả nhiên đúng như tôi nói, nhanh chóng với chiêu trò đẹp mắt ngon miệng và thú vị, được tất cả thực khách yêu thích. Mỗi bàn đều gọi một món, hương vị mềm mịn của bạch thỏ thạch dừa sữa, ưu điểm khử đờm khử môi, bổ sung canxi ngay lập tức chinh phục trái tim của mỗi thực khách. Dựa vào rau dậy trộn và món điểm tâm đặc sắc, mát lạnh bạch thỏ thạch dừa sữa, tôi tin rằng không bao lâu nữa, tôi có thể mở rộng các tường trà lâu đến mọi ngóc ngách của Phượng Hoàng huyện. Đến lúc đó dù tiến quân vào tỉnh thành cũng không nhất định là không thể. Chị Liêu, món điểm tâm mới em giúp chị nghĩ ra rồi. Vậy tiền mua công thức món mới này có nên thanh toán không ạ? Nghe tôi nói vậy, Liêu Ánh trên mặt tươi cười liếc tôi một cái. Thanh toán xong đuổi tôi ra ngoài. Tôi cũng không giận, cầm 8.800 kiếm được hôm nay, rời khỏi các tường trà quán với vẻ mặt tươi cười. Đồng thời, trong phòng làm việc của giám đốc Long Phụng Trà Lâu, một nhân viên hốt hoảng chạy vào. Không hay rồi giám đốc Phan, xảy ra chuyện rồi. Các tường trà lâu ra mắt món trà mới tên là bạch thỏ thạch dừa sữa, vừa ra mắt đã được rất nhiều thực khách yêu thích. Bây giờ các tường trà lâu đã chật kín người, thậm chí có rất nhiều người đang xếp hàng chờ chúng ta. Không ít thực khách đã bỏ dở bát đũa chạy sang bên đó rồi. Nghe thấy vậy giám đốc Phan trợn tròn mắt. Sao lại thế này? Liêu Ánh cô định diệt cỏ tận gốc à? Giám đốc Phan, vừa rồi chủ tịch gọi điện nói muốn đóng cửa Long Phụng Trà Lâu, bảo anh mấy ngày nay kiểm kê đồ đạc cho xong. Nghe vậy giám đốc Phan trợn tròn mắt. Dường như vẫn chưa kịp phản ứng. Đại Tráng, mảnh đất xây nhà của cậu tôi bỏ 9.000 mua lại rồi. Thủ tục làm xong hết rồi ngay đầu thôn. Nhanh vậy sao? Mảnh đất đó là của Đường Chính thôn chúng ta. Bố mẹ anh ấy mất sớm, trong thôn cũng chẳng còn ai, dư đất cũng chẳng để làm gì, nên bán cho tôi. Nghe vậy mà tôi lộ vẻ bừng tỉnh. Đường Chính này hơn tôi 10 tuổi, là người phát lên đầu tiên ở thôn Đại Thạch. Nhiều làn gió cải cách những năm 80, anh ấy làm nghề buôn bán trái cây, rất hào phóng và rộng rãi. Mảnh đất này nếu bán nghiêm túc thì bán 12.000 cũng không quá, bán cho bố Lưu Sang 9.000 cho thấy Đường Chính có ý tốt. Ra là đất của anh Đường Chính, giá này bán cho chúng ta là chúng ta chiếm tiện nghi rồi. Đợi tôi cưới, phải mời anh ấy về uống rượu mừng mới được. Nếu chỉ dựa vào hái rau dại thì không thể đưa cả thôn cùng nhau làm giàu được. Dù sao thì nhu cầu rau dại của trà lâu cũng muốn có chờ các tường trà lâu mở thành chuỗi cửa hàng cũng cần một thời gian, hay là thử làm ngành trái cây xem sao. Đưa dân làng làm giàu. Mấy ngọn núi lớn ở thôn Đại Thạch đất đai màu mỡ, rất thích hợp trồng cây ăn quả. Tôi nhớ kiếp trước, cây sơn của thôn Đại Thạch bị người ta thầu mất, xây dựng vườn trái cây và nhãn cam sản xuất ra. Quần nào của nấy ngọt lịm mọng nước, trở thành đặc sản địa phương. Không chỉ là thương lái trái cây ở vùng lân cận mà ngay cả các thương gia trái cây lớn từ các tỉnh khác cũng tranh nhau để mua. Còn cũng không đủ cầu. Nếu tôi có thể sớm thầu được, không chỉ có thể đưa dân làng lao động làm giàu, mà bản thân cũng có thể xây dựng một cơ sở thương mại. Nghĩ đến đây trên mặt tôi không khỏi lộ ra một nụ cười kích động. Ôi cha, thằng nhóc Đường Chính này không tệ. Lúc nhỏ cháu bị chó trong thôn đuổi, cũng là nó cầm gậy giúp cháu đánh đuổi đi. Bây giờ lớn rồi cũng không thể quên ơn của người ta, phải không? Ba, con biết rồi. Sau khi ăn tối xong, dân làng cũng lục tục mang rau dài đã hái đến, vẫn là 700 cân. Sau khi thanh toán xong dân làng đều vui vẻ rời đi. Tam Cầu bọn họ là người về cuối cùng. Trong tay bọn họ ngoài rau dại ra, còn có thêm một cái túi nữa. Anh Lưu, hôm nay bọn em ngoài đào rau dại ra, còn đào được một ít nhân sâm dại. 5 tuổi không lớn lắm, chỉ khoảng 7-8 năm thôi.
Loại này anh có mua không? Anh Lưu, anh đừng cảm thấy khó xử. Nếu anh không mua, bọn em sẽ mang về nhà phơi khô, để lại nấu canh uống cũng được ạ. Nhân sâm dại 7-8 năm tôi cũng thấy hứng thú, cẩn thận kiểm tra nhân sâm dại trong túi. Những củ nhân sâm dại này của thật chỉ có vài năm tuổi. Tuy dược hiệu không bằng nhân sâm trăm năm, nhưng cũng có giá trị dược dụng không nhỏ. Hữu Danh Trà Lâu không chỉ kinh doanh trà thất mà còn kinh doanh cả cơm. Những củ nhân sâm dại nhỏ tuổi này có lẽ nó sẽ dùng được. Đúng rồi, những củ nhân sâm dại nhỏ tuổi này tôi đều lấy hết. Tôi sẽ trả cho các cậu 10 tệ một củ. Các cậu bán không? Một củ nhân sâm dại giá thu mua 10 tệ. Trong túi này ít nhất cũng có 80-90 củ nhân sâm dại. Vậy chẳng phải là có thể bán được hơn 900 sao? 3 người bọn em hái rau dại cả ngày. Tổng cộng cũng chỉ kiếm được khoảng 200 thôi. Bọn em bán tôi lập tức tính toán một lượt. Vừa đúng 100 gốc nhân sâm dại. Tôi dứt khoát lấy ra 1.000 nhét vào tay họ. Chia đều ra mỗi người còn được hơn 300. Số tiền này tương đương với 1 tháng lương của họ trước đây. Anh Lưu sau này anh còn mua nhân sâm dại không? Loại nhân sâm dại ít năm tuổi này có nhiều mấy không? Mấy cây nhân sâm dại này, chúng tôi đều tìm thấy ở trên núi phía sau Bắc Sơn. Ở đó còn rất nhiều. Khắp núi đồi trong thời gian ngàn hái không hết. Loại nhân sâm dại ít năm tuổi này tôi cũng mua, nhưng số lượng đừng quá nhiều, mỗi ngày khoảng 100 gốc thôi. Ngoài ra, các cậu đến trấn mua một ít hạt giống nhân sâm. Mỗi lần hái nhân sâm dại xong, đều gieo một ít hạt giống nhân sâm xuống. Anh Lưu, nhân sâm dại ít năm tuổi trên núi thúc nhiều như vậy, tại sao chúng ta còn phải gieo giống? Nhân sâm dại nhiều đến đâu cũng có ngày hái hết. Bây giờ các cậu gieo giống, sau này mỗi năm đều sẽ mọc ra nhân sâm dại mới. Như vậy các cậu mới có thể hái mãi được. Anh Lưu vẫn là anh nghĩ xa hơn. Tam cầu anh Lưu nói sao thì chúng ta làm vậy. Nói nhiều vô nghĩa. Thằng nhóc này kiếm được tiền rồi, cũng cứng cỏi hơn rồi. Dám cãi lại tôi rồi, xem ra mày ngứa ra rồi ra ngoài luyện tập chút. Luyện thì luyện. Buổi chiều sáng sớm hôm sau, tôi liền lái xe đến trường nhất trung của huyện, mang cơm cho học sinh xuống. Sau khi thanh toán tiền cơm với hiệu trưởng Lý Bình xong thì chuẩn bị một chút ông chủ Lưu. Hiệu trưởng Lý, ông có việc gì sao? Là thế này, món giá đỗ cuốn và cháo hải sản của cậu thực sự quá ngon. Học sinh phản hồi là không đủ ăn. Bắt đầu từ ngày mai, tôi muốn tăng số lượng suất ăn của học sinh lên 1.500 suất. Cậu có cung cấp được không? Mỗi loại tăng lên 1.500 suất, vậy là mỗi loại thêm 500 suất. 500 suất cháo hải sản không nhiều lắm, chỉ là nấu thêm 2 nồi cháo thôi mà còn 500 phần bún giá đỗ. Khối lượng công việc phải tăng lên một chút. Nhưng có bố mẹ và Lạc Tuyết giúp đỡ, muốn hoàn thành cũng không phải là chuyện khó. Được không vấn đề gì. Khi tôi đến Cát Tường Trà Lâu, cổng đã chật kín thực khách, đều đang xếp hàng chờ bàn việc làm ăn vô cùng phát đạt. Nhìn sang Long Phụng Trà Lâu bên cạnh tuy vẫn mở cửa, nhưng lại vô cùng vắng vẻ. Đại tráng đệ đệ, tôi đang định nói với cậu chuyện này. Món trà điểm mới do cậu nghiên cứu, bánh sữa dừa thỏ trắng vừa mới ra mắt, đã trở thành sản phẩm mới cực hot. Lượng khách của trà lâu đã tăng gấp đôi. Tôi chuẩn bị quảng bá món trà điểm này đến các chi nhánh khác, để lượng khách của các chi nhánh khác cũng tăng lên. Chúc mừng Lưu tỷ, không bao lâu nữa, thương hiệu Cát Tường Trà Lâu sẽ nổi tiếng khắp cả nước. Đại tráng đệ đệ, chuyện này còn phải cảm ơn cậu nhiều. Hôm nay bữa sáng nay tôi nhất định phải mời cậu. Lưu tỷ, rau dại và bùn lá giá đỗ trên xe còn chưa cảm ơn, cứ để ở đó đi. Sẽ có người giúp cậu cảm ơn, đợi cân xong tôi trả tiền cho cậu luôn là xong chứ gì. Đối mặt với sự nhiệt tình của Liệu Oánh, tôi cũng chỉ có thể không dám từ chối. Hay mình cũng có việc cần Liệu Oánh giúp. Lưu tỷ, chị có quen đội thi công nào đáng tin cậy không? Đội thi công cậu muốn xây nhà à? Ngày 25 tháng sau là ngày cưới của tôi rồi. Tôi muốn xây xong nhà trước khi cưới, để cùng vợ vào ở. Nghe tôi nói muốn kết hôn, trong đôi mắt đẹp của Liệu Oánh lóe lên một tia buồn kỳ lạ, nhưng rất nhanh đã che giấu đi. Ở quê chắc có không ít đội thi công. Trong thôn các cậu chắc cũng có đội thi công quen thuộc chứ. Đội thi công ở nông thôn xây nhà nhỏ thì được. Tôi muốn xây một căn biệt thự nhỏ có sân vườn. Cậu tính ngày khởi công chưa? Tôi không coi trọng mấy cái đó, càng nhanh càng tốt. Sao gấp vậy? Đội thi công thì tôi quen mấy người đáng tin, nhưng tôi phải hỏi xem bên họ có thời gian không đã. Nói đi, Liệu Anh lấy điện thoại gọi cho đối phương. Cậu may mắn đấy, đội thi công của họ vừa hoàn thành một dự án, vừa hay đang rảnh. Tôi hẹn nhà thiết kế của họ rồi, ngày mai đến tận nơi khảo sát luôn. Hai người bàn bạc phương án, có vấn đề gì không? Không vấn đề gì, cảm ơn Lưu tỷ. Cảm ơn thì không cần đâu. Đợi ngày mai tôi đến địa bàn của cậu, cậu mời tôi một bữa ngon là được. Chị cũng đi à? Sao không hoan nghênh à? Không, hoan nghênh chứ. Tôi phải xem vợ chưa cưới của đại tráng đệ đệ rốt cuộc là người thế nào mà có phúc khí lớn như vậy, gả cho đại tráng đệ đệ. Ông chủ rau dại cân xong rồi. 700 cân giá đỗ, 500 phần bánh cuốn. Còn một túi nhân sâm dại 7-8 năm tuổi vừa tròn 100 củ. Anh còn mang cả nhân sâm dại. Trước khi đến tôi đã bảo người để ý xem trên núi có nhân sâm dại lâu năm không. Nhân sâm già thì không tìm thấy, mấy loại ít năm tuổi thế này thì tìm được không ít. Không biết chị có cần không, nên tôi mang đến đây. Cần chứ, đương nhiên cần. Nhân sâm dại ít năm tuổi dược lực cũng kinh người lắm, dùng để làm món ăn bài thuốc gà ác hầm sâm. Tuyệt đối là món ăn thượng hạng mà thực khách tranh nhau tìm kiếm. Mấy củ nhân sâm dại này tôi mua lại với giá 30 tệ một củ. Hơn nữa anh có bao nhiêu tôi mua bấy nhiêu nhé. 30 tệ một củ mua lại 100 củ nhân sâm dại, chẳng phải là 3.000 tệ sao? Tính cả 700 cân rau dại và 500 phần bánh cuốn.
Hôm nay ở Liễu gia này, tôi đã bỏ túi trực tiếp 7.800 rồi, cộng thêm tiền ăn của nhà ăn trường học hôm nay, tôi kiếm được gần 1 vạn tệ. Tiền bây giờ dễ kiếm thế cơ à. Lưu tỷ nhân sâm dại này mọc trên núi. Số lượng không nhiều, tôi không thể đảm bảo mỗi ngày cung cấp cho chị bao nhiêu. Tôi hiểu cậu cứ cố gắng hết sức là được. Bà chủ, Trương tổng đến rồi. Anh ta muốn mượn chút việc. Bà chủ Liễu, Trương Long đến rồi. Anh ta đến một mình, hay là bên cạnh có người khác? Đội trưởng lý của huyện cục cũng ở đó. Xem ra đại ca Lý đã khai hoan trở về rồi. Anh ta còn nợ tôi một bữa. Nhất định không thể để anh ta chạy thoát. Lão Lưu, đa tạ lão đệ. Đội trưởng Lý, xem ra các anh đã bắt được đám người xấu đó rồi. Không bị thương ở đâu chứ? Nhắc đến chuyện này, trên mặt Lý Ái Quốc lộ ra vẻ cảm kích. Nếu không phải tôi nhắc anh ta mặc thêm áo chống đạn, mang thêm một băng đạn, anh ta sợ là đã hy sinh ở Lăng huyện. Trực giác của cậu đã cứu tôi. Trương Long đứng bên cạnh cũng đem chuyện xảy ra ở Lăng huyện nói đơn giản lại thì ra, Lý Ái Quốc đang truy tra thế lực đen tối. Không may trúng đạn, cũng may mặc thêm một chiếc áo chống đạn. Điều này làm cho viên đạn không xuyên qua ngực. Viên đạn bắn trúng ngực của Lý Ái Quốc không phải eo. Kiếp trước Lý Ái Quốc không phải vì bị bắn trúng eo, mà phải lui về tuyến 2 sao. Chẳng lẽ vì lời nhắc nhở của mình tạo ra hiệu ứng cánh bướm, khiến cho quá trình xảy ra sai lệch chỉ là trùng hợp thôi. Đại ca Lý không cần để ý, cậu Lưu chắc chắn là người khiêm tốn, không muốn bản lĩnh của mình bị truyền ra ngoài nên mới khiêm nhường như vậy. Cậu lưu ý của cậu tôi hiểu mà. Chỉ là trùng hợp thôi. Đội trưởng Lý, tôi nhớ hôm qua anh nói đợi từ Lăng huyện trở về, mời cậu Lưu uống rượu. Trận này không bằng gặp ngày. Đúng, nhất định phải uống một trận. Cậu Lưu tối nay đến nhà tôi bảo vợ tôi làm cho cậu một bữa thịnh soạn. Đội trưởng Lý cho tôi ké chút rượu với. Còn có tôi nữa. Được. Mọi người đều đến. Mấy người hẹn xong thời gian và địa điểm ăn tối, Trương Long và Lý Ái Bác liền rời đi trước. Cậu Lưu đại tráng, chú thật sự biết xem bói à? Chị Liễu, trong tay chị còn tiền nhàn rỗi để đầu tư không? Cậu hỏi cái này làm gì? Dĩ thân khóa kỹ, tất số Trường Hồng phát triển ngân hàng. Gì cơ? Chị Liễu, hôm qua chị không phải hỏi em có thể đoán ra gần đây cổ phiếu nào kiếm tiền nhất không? Em đã nói cho chị rồi đấy. Nếu chị có tiền nhàn rỗi thì có thể đầu tư thử xem. Liêu Ánh càng thêm chính xác. Lưu đại tráng thật sự biết tính toán, còn có thể tính ra cổ phiếu nào sẽ tăng nữa. Được chị đây tin cậu một lần. Mấy cổ phiếu cậu nói? Tôi mua 1 vạn tệ. Cậu đừng làm chị đây lỗ nhiều quá đấy. Tôi nghe vậy cười, tôi thậm chí muốn nói với Lưu Ánh, nửa năm sau cô ấy sẽ hối hận vì đã mua quá ít. Lâu rồi không gặp gần đây thế nào? Giám đốc Phan, chúng ta mới gặp nhau hôm qua mà. Anh có chuyện gì thì cứ nói thẳng đi. Anh Lưu cũng thấy đấy. Hiện tại việc làm ăn của Long Phụng Trà Lâu rất ảm đạm. Không giấu gì anh, trà lâu này chẳng bao lâu nữa sẽ phải đóng cửa sang nhượng thôi. Việc này thì liên quan gì đến tôi? Anh Lưu, tôi biết chuyện trước đây là do tôi có mắt như mù. Anh xem tôi cũng rơi vào tình cảnh này rồi. Anh đại nhân đại lượng đừng so đo với tôi làm gì. Nghe nói anh và bà chủ Liễu rất thân. Anh có thể nói giúp tôi với bà chủ Liễu một tiếng được không? Cứ nói là chỉ cần cô ấy đồng ý tuyển tôi làm quản lý chi nhánh của Cát Tường Trà Lâu, tôi có thể ngấm ngầm tháo tác bán rẻ Long Phụng Trà Lâu cho cô ấy. Cái gà giám đốc Phan này đúng là không ra gì. Dù sao thì anh ta cũng là giám đốc của Long Phụng Trà Lâu, lại làm ở đó nhiều năm như vậy, có thể nói là rất được ông chủ tin tưởng. Bây giờ thấy việc làm ăn của Long Phụng Trà Lâu ngày càng tệ, sắp phải đóng cửa rồi. Anh ta không nghĩ cách vực dậy Trà Lâu, mà chỉ nghĩ cách thừa cơ phát tài. Quản lý Phan nói đùa rồi. Tuy tôi quen biết bà chủ Liễu, nhưng dù sao tôi cũng không phải cổ đông của các Tường Trà Lâu. Chuyện này tôi không tiện nói. Nếu anh có ý kiến gì thì tự mình nói với bà chủ Liễu đi. Được rồi, quản lý Phan, tôi còn chút việc, không tán gẫu với anh nữa. Tôi cắt ngang lời quản lý Phan, khởi động xe ba gác máy rồi phóng đi. Thấy tôi không nể mặt hắn như vậy, mắt quản lý Phan trở nên oán độc vô cùng. Ánh mắt gắt gao nhìn chằm chằm hướng tôi rời đi. Thằng nhà quê này lên mặt cái gì? Tưởng mình là cái thá gì? Không có mày giúp, tao vẫn có thể bán hết đồ có giá trị của Long Phụng Trà Lâu. Lạc Tuyết, em lâu rồi không ra ngoài nhỉ? Có muốn đi huyện chơi với anh không? Đi huyện chơi à? Nhưng em còn phải chăm sóc Giá Đỗ. Lạc Tuyết, đại tráng bảo cháu đi thì cháu cứ đi đi. Đông Giá Đỗ ngoài sân cứ để ông chăm sóc là được. Ông ơi, một mình ông có được không ạ? Trước đây chẳng phải ngày nào ông cũng đặt xe ba gác chờ Giá Đỗ ra trần à? Chút việc này có gì mà không được. Lạc Tuyết, bây giờ ta có xe ba gác máy rồi, đi huyện cả đi lẫn về cũng chỉ mười mấy 20 phút thôi. Có việc gì gấp thì về ngay là được. Xe ba gác máy chạy trên đường. Hạ Lạc Tuyết ngồi phía sau như vậy, có tính là chúng ta đang hẹn hò không? Lát nữa Lưu đại tráng có nắm tay mình không? Hay là sẽ có những hành động táo bạo khác? Mình nên từ chối hay là chấp nhận đây? Lạc Tuyết, chúng ta đến rồi, đi thôi. Hôm nay anh mời, em muốn ăn gì, muốn mua gì đều tính của anh. Em có tiền mà ai thèm anh mời chứ? Lưu đại tráng, sao anh lại ở đây? Còn ở cùng Hạ Lạc Tuyết. Trần Mai, cô có chuyện gì? Sao anh lại đi dạo phố với cô ta? Anh muốn chọc tức tôi à? Cô cũng không phải đi với bạn thân khác rồi đi dạo phố sao? Lưu đại tráng, cậu hiểu lầm rồi. Tôi và Trần Mai chỉ là bạn bè bình thường thôi, không có quan hệ gì khác. Người cô ấy yêu nhất là anh. Lưu đại tráng, anh nghe thấy rồi chứ? Tôi và Lý Thịnh chỉ là bạn bè bình thường. Là tự anh hiểu lầm thôi. Tôi không hiểu lầm. Hơn nữa cô đi dạo phố với ai là tự do của cô. Tôi không có quyền can thiệp. Vậy nên tôi và vợ tôi đi dạo phố không liên quan đến cô. Tôi đã hủy hôn với cô rồi. Nghe thấy câu nói cuối cùng này, ánh mắt Lý Thịnh rõ ràng sáng lên. Lưu đại tráng, tôi biết anh hủy hôn với tôi. Ở bên Hạ Lạc Tuyết chỉ là để chọc tức tôi. Anh lập tức cắt đứt liên lạc với Hạ Lạc Tuyết đi.
Tôi cũng không cần anh xin lỗi em trai tôi nữa, cứ theo giá xính lễ trước đây. Tôi sẽ gả cho anh. Bây giờ tôi muốn nhìn thấy vẻ mặt bị vứt bỏ của Hạ Lạc Tuyết. Tôi muốn Hạ Lạc Tuyết tuyệt vọng đau khổ. Sau khi bị vứt bỏ, tôi sẽ hung hăng sỉ nhục Hạ Lạc Tuyết, dẫm đạp đối phương dưới chân. Đồ thần kinh không được đi, chuyện này còn chưa nói rõ. Hạ Lạc Tuyết, đeo tại cô đồ đàn bà trơ trẽn. Cướp đàn ông của tôi sẽ cào nát mặt cô, để cô cả đời không lấy được chồng. Không ai ngờ rằng Trần Mai lại đột nhiên làm ầm ĩ lên. Nhìn thấy móng tay sắc nhọn của Trần Mai sắp cào đến mặt mình, Hạ Lạc Tuyết cũng lộ vẻ hoảng sợ. Trần Mai, cô làm đủ chưa? Tôi chưa làm đủ, có bản lĩnh thì đánh tôi đi. Tỉnh táo lại chưa? Lưu Đại Tráng, sao anh lại đánh người? Trần Mai dù sao cũng là bạn gái đi theo anh 2 năm. Anh đối xử với cô ấy như vậy, anh có còn lương tâm không? Lý Thịnh, anh có muốn nghĩ lại không? Vừa nãy chính anh đã nói gì? Tôi từng ở bên Trần Mai 2 năm. Nhưng 2 năm này, thời gian cô ta ở bên anh còn nhiều hơn ở bên tôi ấy chứ. Để cưới cô ta, bố mẹ tôi đã lấy hết tiền tiết kiệm cả đời ra làm sinh lễ. Nhưng cô ta và người nhà thì sao? Vừa vào cửa đã ngồi trên đất đòi thêm tiền. Loại phụ nữ như vậy tôi cưới không nổi. Lý Thịnh, chẳng phải anh luôn thầm thích Trần Mai sao? Bây giờ tôi và cô ta đã hủy hôn rồi. Anh có thể danh chính ngôn thuận theo đuổi cô ta rồi. Chỉ đấy. Có một điều hy vọng anh quản lý cô ta cho tốt. Đừng để làm phiền tôi nữa. Nói xong tôi nắm tay Hạ Lạc Tuyết xoay người rời đi, bỏ lại Lý Thịnh và Trần Mai bị mọi người chỉ trỏ. Lý Thịnh thấy vậy vội kéo Trần Mai rời đi. Không ai chú ý rằng trong đám người vây xem, có một người đàn ông trung niên béo phi đang nhìn tôi và Hạ Lạc Tuyết bên cạnh, trên mặt lộ ra vẻ oán độc. Lưu Đại Tráng, không ngờ mày ở đây, vừa hay cho mày biết cái giá phải trả khi đắc tội tao. Nói xong hắn cầm điện thoại lên liên lạc với người. Không lâu sau, trong căn nhà cũ của Lý Thịnh, Trần Mai ôm chai bia, không ngừng uống ừng ngực vào miệng. Trần Mai, đừng uống nữa là say đấy. Lý Thịnh, anh nói xem em có gì không bằng Hạ Lạc Tuyết? Tại sao anh ta lại hủy hôn với em, mà lại ở bên Hạ Lạc Tuyết? Lưu Đại Tráng không chọn cô. Người phụ nữ tốt như em mà anh ta cũng không cần, chắc chắn là mù mắt rồi. Bố mẹ em chỉ muốn nhà trai cho thêm chút sinh lễ, thì có gì sai chứ, cả đời em chỉ kết hôn có một lần. Bố mẹ em chỉ có mỗi mình em là con gái, anh ta không thể chiếu theo ý bố mẹ em sao? Trần Mai say khước dựa vào vai Lý Thịnh. Người thấy mùi hương tỏa ra từ tóc Trần Mai, Lý Thịnh chỉ cảm thấy tim mình loạn nhịp, anh ta không dám có động tác lớn. Tôi cũng thấy vậy, Lưu Đại Tráng làm chuyện này quá đáng rồi. Chẳng phải chỉ là tiền sinh lễ thôi sao? Người phụ nữ tốt như cô, đừng nói là 1 vạn tiền sinh lễ, 2 vạn tôi cũng nguyện ý đưa. Ngay cả 2 vạn tệ tiền sinh lễ anh cũng bằng lòng đưa sao? Lý Thịnh khi nào thì được người ta nhìn bằng ánh mắt nóng bỏng như vậy? Hơn nữa còn là cô gái mình thầm mến bao năm. Tôi bằng lòng. Trần Mai ánh mắt mơ màng, trong nháy mắt động tình trực tiếp hôn lên Lý Thịnh. Đại Tráng, có phải anh không vui vì chuyện của Trần Mai không? Nếu không chúng ta vẫn nên quay về đi. Anh không có gì không vui cả, nhưng em đi dạo lâu như vậy chắc cũng mệt rồi. Hay là em đợi anh ở đây, anh đi mua cho em chút đồ uống. Được, vừa rời đi. Mấy tên lưu manh ăn mặc lả lơi, dường như có mục tiêu đi thẳng tới. Em gái, 1 ly nước ngọt. Muốn uống loại nào mấy anh mời em uống. Nước ép dưa hấu, nước ép xoài hay là muốn uống sữa? Hạ Lạc Tuyết nghe thấy lời bọn họ, trên khuôn mặt tôi cười lộ ra vẻ hoảng loạn. Cô ấy chỉ là một cô bé chưa trải sự đời. Đã thấy cảnh này bao giờ đâu. Bạn trai tôi đang mua đồ uống ở bên trong. Các anh tránh ra. Ô, bạn trai em cũng ở đây à? Vừa hay đợi anh ta ra, chúng ta có thể nói với anh ta một tiếng. Bạn gái anh ta chúng tôi mượn dùng một chút, để anh ta cũng không dám phản đối. Các anh tránh ra, tính tình còn khá mạnh mẽ đấy. Tôi thích loại gái như này. Lão Phan được đấy. Gọi tôi đến đây cho tôi chơi em gái ngon như vậy. He he, lại đây để anh sờ một cái. Thằng nào dám động tao chán sống rồi à? Tin không tao cho Đại Tráng với bọn nó chết hết. Em ngồi sang một bên đi, anh xong việc ngay thôi. Anh cẩn thận đấy. Thằng nhại danh nào dám lấy chai thủy tinh phang ông hả? Mày chán sống rồi à? Vừa nãy mày định dùng tay nào để sàm sỡ vợ tao? Tao muốn dùng cả 2 tay. Sao hả, trước mặt tao mày còn làm bộ? Con tưởng mình là cao thủ võ lâm trong phim kiếm hiệp à? Anh em bắt lấy nó cho tao. Tao cũng muốn cho nó nếm mùi chai thủy tinh vỡ đầu. Lời của thanh niên tóc vàng vừa dứt, mấy người đã xông vào tôi. Còn tôi thì không hề hoảng, vận dụng kinh nghiệm chiến đấu từ kiếp trước, chỉ trong chốc lát bọn chúng đã nằm trên đất rên rỉ. Anh hai chuyện vừa rồi chỉ là hiểu lầm thôi. Tôi cũng chỉ là bị người ta sai khiến đến gây phiền phức cho các anh thôi, không phải thật sự muốn chiếm tiện nghi của chị dâu. Xin tha cho tôi một mạng, tôi sẽ làm trâu làm ngựa báo đáp anh. Ai bảo mày đến? Là lão Phan ở Long Phụng Trà Lâu. Hắn nói ở đây có cô em xinh đẹp. Con nói cho chúng tôi 3.000. Bảo chúng tôi dạy dỗ một chút. Dạy dỗ một chút? Ai dạy dỗ tôi? Vậy ra tôi chỉ đáng giá 3.000. Thì ra là fan quản lý ở Long Phụng Trà Lâu tìm tôi gây sự, xem ra là vì chuyện buổi sáng tôi không nể mặt hắn. Hắn tức giận. Đại ca, chúng tôi biết sai rồi, là chúng tôi có mắt không tròng. Xin anh tha cho chúng tôi đi. Chúng tôi không dám nữa đâu. Vợ tôi bị các anh dọa sợ rồi. Các anh có nên xin lỗi không? Đúng à. Ngay lập tức hắn kéo theo đám lưu manh cúi đầu xin lỗi Hạ Lạc Tuyết. Sau đó lại lấy ra 3.000 mà fan quản lý đưa cho, cung kính đưa đến trước mặt Hạ Lạc Tuyết. Chị dâu, vừa rồi là chúng tôi sai. 3.000 này coi như là tiền bồi thường tổn thất tinh thần của chị. Thôi bỏ đi. Tiền thì tôi không cần đâu.
Chị dâu, số tiền này chị nhất định phải nhận, nếu không mấy anh em tôi sẽ mất ngủ đấy. Lạc Tuyết, số tiền này là chút lòng thành của họ, em cứ nhận đi. Thấy không thể từ chối được, Hạ Lạc Tuyết chỉ có thể gật đầu nhận lấy. Đại ca, anh thấy chuyện hôm nay đến đây là kết thúc. Tôi tên là Lưu Đại Tráng, sống ở thôn Đại Thạch, nếu các người còn không phục, cứ đến tìm tôi, anh Lưu bọn em đâu dám không phục. Tiểu đệ tên là Hoàng Phong, ở mấy con phố này cũng coi như có chút mặt mũi. Sau này có cần gì cứ đến tìm tôi. Những người đi đường xung quanh nghe thấy vậy, trên mặt đều lộ vẻ kinh ngạc. Ai mà không biết Hoàng Phong là ở phố đi bộ này và là đại ca lưu manh ở mấy con phố lân cận. Bình thường không chỉ thích giở trò lưu manh, còn thích đánh nhau gây gổ. Bây giờ đây là bị đánh cho phục rồi. Anh chưa nghe chị Liễu nói, anh có chút thành tựu trong việc kinh doanh ngọc. Tôi đối với ngọc cũng chỉ hiểu biết một chút thôi. Mở mấy cửa hàng ngọc thạch ở huyện. Việc làm ăn cũng bình thường, chỉ có thể duy trì trạng thái không bị lỗ vốn. Việc kinh doanh phế liệu mới là công việc chính của tôi. Cậu Lưu, tôi có ý định đến nước ngoài thu mua một lô phế liệu về bán. Cậu có thể giúp tôi tính xem chuyến đi này có thuận lợi không? Có kiếm được lời không? Lời này vừa nói ra, ánh mắt của những người khác đều nhìn về phía dự đoán trước của tôi, đã khiến họ tin chắc trong lòng. Tôi là một cao nhân thuật số, chỉ là vì yếu tố thời đại nên không thể nói rõ mà thôi. Tôi không biết xem bói, chỉ là không biết anh Trương. Anh có tin vào trực giác của tôi không? Tôi tin cậu Lưu. Cậu cứ nói đi, trực giác của tôi mách bảo chuyến đi này của anh đại hung, có khi còn khiến anh tán ra bại sản, thậm chí còn rước họa vào thân. Cậu Lưu đừng có dọa tôi, tin tôi chịu không nổi đâu. Đây cũng chỉ là trực giác của tôi thôi, anh chưa không cần để bụng đâu. Nhớ vụ phế liệu đèn kiếp trước không? Trương Long dốc hết vốn liếng sang nước ngoài thu mua mấy 10 tờ phế liệu, kết quả ôm hận vào thân, nợ nần chồng chất. Nhất thời nghĩ còn nhảy lầu tự tử. Đừng cậu Lưu, tôi còn không tin cậu sao? Tôi không đi nước ngoài nữa, lô phế liệu đó tôi cũng không mua nữa. Cậu Lưu thần thông quảng đại. Cậu có ý tưởng gì hay không? Anh đây không có gì, chỉ có chút tiền thôi. Hay là chúng ta góp vốn làm ăn đi thế nào? Tôi nghe nói rồi, quán trà của bà chủ Liễu là do cậu chỉ điểm vài câu mà trở thành quán trà hot nhất huyện đó. Tổng giám đốc Trương, anh dám đào người của tôi trước mặt tôi à? Có quá đáng không vậy? Bà chủ Liễu cô nói vậy là sao? Cậu Lưu đâu phải là cổ đông quán trà của chị. Tôi bỏ tiền ra, muốn hợp tác làm ăn với cậu ấy cũng không được sao? Ai nói cậu ấy không phải? Liễu Ánh Mang lấy ra một bản hợp đồng chuyển nhượng cổ phần. Đại Tráng anh, đây là hợp đồng chuyển nhượng 15% cổ phần của Trà Lâu. Chỉ cần cậu ký vào, sau này mỗi năm cậu sẽ có 15% cổ phần khô chia về tay. Bà chủ Liễu, bà nghiêm túc đó chứ, sao chỉ được phép anh nhìn ra năng lực của Lưu Đại Tráng, tôi lại không nhìn ra đầu óc kinh doanh của cậu ấy hơn xa chúng ta sao? Nếu có thể giữ chân Lưu Đại Tráng ở lại Cát Tường Trà Lâu, chắc chắn có thể khiến Cát Tường Trà Lâu trở thành trà lâu nổi tiếng ở tỉnh Việt. Chị Liễu công ai nấy hưởng. Chị lên đây đã tặng em 15% cổ phần, em đâu dám nhận. Ai nói cậu vô công rồi? Công lao của cậu, vừa rồi Tổng Giám đốc Trương đã nói rất rõ rồi. 15% cổ phần này cậu xứng đáng nhận. Hơn nữa cổ phần này cũng không phải cho không cậu. Trước đây tôi đã hứa với cậu rồi. Chỉ cần cậu đưa ra 10 món điểm tâm đặc sắc, tôi sẽ cho cậu 10% cổ phần. Bây giờ coi như là ký thỏa thuận trước thôi. Sau khi tôi ký thỏa thuận cổ phần, trên mặt Liễu Ánh không khỏi lộ ra một nụ cười. Cậu Lưu, giờ cậu hợp tác với bà chủ Liễu mở quán trà. Vậy ngành ăn uống chúng ta không nhúng tay vào nữa. Nếu cậu thấy ngành nào khác có tiềm năng, chúng ta có thể bàn tiếp. Anh Trương, nếu anh tin tưởng tôi thì đừng làm phế liệu nữa. Nếu làm thì làm ngọc thạch vàng bạc. Về sự nghiệp cụ thể, chúng ta tìm thời gian bàn kỹ hơn. Mấy người quá đáng rồi đấy. Rõ ràng là tôi mời cậu Lưu đây, sao lại thành ra các người bàn chuyện làm ăn thế này? Quên mất. Xin lỗi là chúng tôi không đúng. Chúng tôi tự phạt 3 ly. Nhi hay nhỉ còn tự phạt 3 ly. Mấy chai ma đài này tôi cất lâu lắm rồi đấy. Ông còn định uống hết một lượt à? Đội trưởng Lý, nếu dạo này anh không có việc gì, có thể dẫn người đi tuần tra nhiều hơn ở hướng đông, đặc biệt là mấy khu du lịch ở phía đông ấy. Chú ý kỹ một chút tuần tra hướng đông. Phía đông huyện toàn núi lại nhiều điểm du lịch, không phải khu dân cư. Ngoài việc thỉnh thoảng có khách du lịch đến đó chơi, chỗ đó chẳng có ai cả. Tôi đi tuần tra ở đó làm gì? Đội trưởng Lý, cậu em Lưu Đại Tráng bảo anh đi tuần tra nhiều ở phía đông thì anh cứ đi nhiều vào. Dù sao thì ngày nào anh cũng phải đi tuần tra. Đi thêm mấy bước cũng có sao. Đúng đấy, đội trưởng Lý nghe theo cậu Lưu không sai đâu. Nghe thấy hai người nói vậy, Lý Ai cũng ngẩn người ra rồi chợt bừng tỉnh. Cậu Lưu lại là trực giác của cậu à? Đội trưởng Lý, tôi xem tướng mặt cho anh rồi. Vốn dĩ là tướng người sắp chết, giờ thì ngày chết đã được hóa giải, còn thêm vài phần hồng hào nữa. Chỉ cần sau này làm việc cẩn thận hơn chút, chắc là có thể yên ổn về hưu. Chỉ là tướng mặt của anh quan khí không đủ ân. Chỉ có thể thấy một chút quan hướng về phía đông. Nếu muốn tiến xa hơn nữa, có lẽ phải đi nhiều về hướng đông. Tất nhiên những lời này của tôi chỉ là nói vu vơ thôi. Anh nghe xong coi như chưa nghe thấy gì là được. Nghe thấy lời này của tôi, Lê Ái Quốc cả người đều tỉnh táo hẳn lên. Về mặt anh ấy cũng giảm đi 3 phần. Lão đệ Lưu, lời cậu nói tôi nhớ kỹ rồi. Tôi sẽ tuần tra nghiêm túc. Vậy thì tôi xin chúc Lý Cúc và thím dồi dào sức khỏe trước nhé. Vạn sự như ý trên đường trở về. Hạ Lạc Tuyết không khỏi có chút nghi hoặc. Đại Tráng, lúc này anh nói với anh Lý câu cuối cùng là có ý gì? Tôi chỉ cười nhạt không giải thích gì thêm.
Sở dĩ tôi nhắc nhở Lý Ái Quốc hãy đi nhiều về phía đông huyện thành là vì tôi nhớ kiếp trước, sau khi vụ án Hắc Phế kết thúc không lâu, huyện thành lại xảy ra một chuyện lớn. Vị công tử từ tỉnh về, dẫn theo bạn gái đến huyện Phượng Hoàng du lịch, bị một tên giết người hàng loạt trốn chạy nhiều năm bắt cóc. Cuối cùng tình cờ gặp một cảnh sát khu vực đang tuần tra ở khu du lịch, quyết đoán nổ súng bắn chết tên giết người hàng loạt đó, đã cứu được cậu ấm từ tỉnh xuống. Tiểu cảnh sát khu vực nhờ công lao này, trong vòng 5 năm ngắn ngủi liên tục thăng tiến, vô cùng thành công. Bây giờ tôi sống lại một đời đã nhớ lại chuyện tốt này. Tự nhiên không thể quên giúp đỡ Lý Ái Quốc rồi. Trần Vi, khi nào chúng ta đi gặp bố mẹ em? Gặp bố mẹ em có cần thiết không? Trần Vi, chúng ta không phải nên gặp mặt bố mẹ hai bên. Rồi định ngày cưới sao? Khi nào em nói là em sẽ gả cho anh vậy? Chúng ta chẳng phải đã như vậy rồi sao? Anh sẽ chịu trách nhiệm với em. Chuyện vừa rồi anh cứ coi như là một giấc mơ đi. Hơn nữa anh cũng không thiệt thòi gì, anh chỉ cần nhớ kỹ, chúng ta không thể ở bên nhau được. Tại sao? Lẽ nào em vẫn chưa quên được Lưu Đại Tráng? Đúng vậy, em muốn gả cho Lưu Đại Tráng. Anh ta đã ở bên Hạ Lạc Tuyết rồi. Anh ta không thích em nữa. Sao em vẫn muốn gả cho anh ta? Rốt cuộc tôi có điểm nào không bằng Lưu Đại Tráng? Tôi có nhà ở huyện, công việc cũng ổn định. Anh ta chỉ là một thằng nhóc nhà quê. Anh ta kiếm tiền giỏi hơn anh, bây giờ anh ta ở thôn Đại Thạch Thu mua rau dại. Đã mua được một chiếc xe 3 gác máy rồi, còn mua một chiếc tủ lạnh mấy ngàn tệ cho Hạ Lạc Tuyết. Một ngày ít nhất cũng kiếm được mấy trăm tệ. Anh làm được không? Lý Thịnh nhất thời im lặng. Một ngày kiếm mấy trăm, tiền lương một tháng của mình cũng chỉ có thế. Anh cũng đừng nghĩ nhiều, chúng ta vẫn là bạn tốt nhất. Anh vừa làm em rất vừa ý. Sau này trên tiền đề, không ảnh hưởng đến cuộc sống của nhau. Chúng ta cũng không phải là không thể. Lý Thịnh tuy chỉ là một người thật thà, kiếm không được bao nhiêu tiền, không thích hợp để kết hôn, nhưng sinh hoạt hàng ngày của tôi rất nhiều lúc phải nhờ Lý Thịnh giúp đỡ. Tôi phải nuôi dưỡng cái túi tiền này thật tốt. Trần Vi, anh sẽ luôn đợi em. Nếu có một ngày em nghĩ thông suốt, anh nhất định sẽ cưới em. Sau khi tôi và Hạ Lạc Tuyết về đến thôn, trời đã nhá nhem rồi. Không ít dân làng hái rau dại đang đợi Đại Tráng ở sân nhà họ Lưu. Lạc Tuyết này, hai đứa đi đâu chơi về đấy? Con phải nói sao không thấy bao lớn bao nhỏ à? Nhìn là biết đi huyện mua đồ rồi. Còn hơn 1 tháng nữa là đến ngày cưới, là phải chuẩn bị đồ cưới rồi. Đại Tráng thật có phúc, đến cả hoa khôi của thôn chúng ta cũng cưa đồ được. Hạ Lạc Tuyết nghe thấy tiếng trêu chọc của dân làng, mặt đỏ bừng lên. Con đi cất đồ vào phòng trước ạ? Các thím má, nói với các thím một chuyện này. Phòng tân hôn của tôi và Lạc Tuyết sắp khởi công rồi. Ngày mai sẽ có người đến khảo sát bản vẽ thiết kế. Thời gian thi công khoảng 1 tháng. Các thím về hỏi người nhà xem có ai muốn đến giúp làm chút việc không. Tôi trả công cao hơn giá thị trường một chút. Ông vừa nghe vậy, mấy thím mắt sáng rực lên. Không ít nhà có đàn ông làm việc ở công trường, đi đâu làm mà chẳng là làm. Bây giờ tôi trả cao hơn giá thị trường 1 thành, đủ để họ động lòng rồi. Đại Tráng sắp xây nhà rồi. Tôi đã nói rồi mà, Đại Tráng là một đứa có bản lĩnh. Đại Tráng yên tâm, về tôi sẽ nói với chú nha. Nhất định bảo chú ấy bỏ hết việc khác, ưu tiên giúp cháu xây xong nhà tân hôn. Vậy thì làm phiền các thím rồi. Trong lòng tôi đã có tính toán. Theo lệ thường xây nhà trong thôn, đều mời đội xây dựng trong thôn giúp đỡ. Chủ nhà phát tài, xây nhà cũng để người trong thôn kiếm chút, coi như là giúp đỡ lẫn nhau. Còn một nguyên nhân nữa đó là khi xây nhà cần vận chuyển vật liệu. Đi trên đường, trong thôn cũng sẽ không ai đứng ra ngăn cản phản đối. Phải biết rằng đường thôn thời đại này, đa phần đều do người trong thôn quyên góp làm ra. Nếu chọc họ không vui, không cho xe đi trên con đường này, cháu cũng không có lý mà nói. Sau khi dân làng rời đi, Tiểu binh vội vàng chạy tới, đặt rau dại và túi nhân sâm xuống rồi định đi. Sao các cậu vội thế, đi đâu vậy? Anh Lưu, tay của Trần Minh bị kẹp rồi. Hình như sắp đứt đến nơi rồi. Chúng tôi qua xem sao. Cậu ta không nói rõ. Vì Trần Minh là con trai của ông chủ Trần đầu thôn, thầm mến Hạ Lạc Tuyết đã lâu, cũng coi như là nửa tình địch của tôi. Sau khi nghe Tam Cẩu nói, tôi cũng biết đại khái sự tình. Nhà Trần Minh có mấy chiếc thuyền đánh cá, sống bằng nghề đánh bắt cá ngoài biển. Trong thôn Đại Thạch xem như là một trong những hộ lớn. Mà lần này Trần Minh đi theo thuyền nhà, vô tình phát hiện trong thùng đựng cá bắt được có một con trai. Ngọc trai lớn mấy chục năm, nên này sinh ý định mở trai lấy ngọc. Không ngờ khi mở trai lại xảy ra chuyện ngoài ý muốn. Bị vỏ trai kẹp trúng cánh tay sắp bị kẹp đứt rồi. Đi cùng nhau qua xem sao. Anh Lưu, anh cũng đi à? Trần Minh từng theo đuổi chị dâu Lạc Tuyết đó, còn đến nhà cầu hôn nữa. Đều là người trong thôn cả, giúp được thì giúp thôi. Thôn trưởng, việc này phải làm sao đây? Xem ra con trai này bị hoảng sợ rồi. Nếu cứ cố dùng dao cậy vỏ, rất có thể sẽ khiến cánh tay của thằng bé Trần Minh bị kẹp đứt đó. Anh không thể dùng dao cậy vỏ nữa. Tôi chỉ có một đứa con trai này thôi, mọi người nhất định phải giúp tôi giữ lấy cánh tay của nó. Nếu không được, chúng ta đun một nồi nước sôi dội dọc theo vỏ chai, luộc chết con trai, vỏ sẽ mở ra. Không được một nồi nước sôi dội xuống, tay của thằng bé Trần Minh cũng chín mất. Bỏng còn hơn đứt tay. Thôn trưởng, ông từng trải nhiều. Có cách nào khác không? Tay của con trai tôi không thể xảy ra chuyện gì được. Ông chủ Trần, tay của con trai ông đã bị kẹp lâu như vậy rồi, dù không đứt cũng chảy máu đến chết mất. Dùng nước sôi để mở vỏ chai có lẽ là cách duy nhất rồi. Lưu Đại Tráng, sao cậu lại đến đây? Nghe nói tay anh bị chai kẹp, tôi đến xem có giúp được gì không. Bao nhiêu người lớn làm tuổi nghề đánh cá còn không có cách nào hay, có giúp được gì chứ?
Nếu tôi nói, tôi có thể không cần dùng nước sôi để luộc chai, mà vẫn có thể mở được vỏ chai, lại còn giữ được tay anh tin không? Lưu Đại Tráng, cậu nói gì vậy? Cậu thật sự có thể không dùng nước sôi mà mở được vỏ chai này sao? Giữ được tay cho con trai tôi. Đúng vậy, Đại Tráng, cậu có chắc không? Đây không phải là chuyện đùa. Chỉ cần sơ sẩy một chút thì tay của Trần Dần sẽ mất đấy. Thôn trưởng cứ yên tâm đi, tôi đã bao giờ nói dối đâu. Đại Tráng, vậy cậu mau giúp mở vỏ chai ra đi. Cứu Trần Dần, chuyện này coi như chú Trần nợ cậu một ân tình. Không được thôn trưởng, ông chủ Trần. Mấy người thật sự tin Đại Tráng có thể không làm tổn thương cánh tay của Trần Dần. Mà mở được vỏ chai sao? Tôi lặn biển bắt cá hái chai mấy chục năm rồi. Ngoài dùng nước sôi và dao cậy, tôi không biết còn cách nào khác. Không thể để Đại Tráng làm vậy, đây là liên quan đến cánh tay của Trần Dần đấy. Đại Tráng, chúng tôi biết cậu có năng lực kinh doanh giỏi. Nhưng chuyện này không giống với việc cậy vỏ chai. Tôi đã nói là tôi có cách rồi, nếu mọi người không tin tôi thì cứ làm theo cách của mọi người đi. Tay bị luộc chín cũng không phải tay tôi. Vừa nghe đến tay con trai có thể bị luộc chín, ông chủ Trần lại mềm nhũn cả chân. Đại Tráng, tôi tin cậu. Vẫn là cậu mở chai đi, tôi còn một yêu cầu nữa. Con trai ngọc trai này có thể bán cho tôi không? Chỉ cần cậu giữ được tay cho con trai tôi. Con trai ngọc trai này tặng cậu luôn. Vậy không được, tôi trả theo giá thị trường 40 tệ. Lời này vừa nói ra những người có mặt đều kinh ngạc. Con trai ngọc trai lớn như vậy, nhiều nhất cũng chỉ bán được 20-30 tệ. Tôi ra giá 40 tệ đã là trên trời rồi. Vậy cứ theo giá của cậu mà bán. Sau khi thỏa thuận giá xong, tôi đưa 40 tệ cho ông chủ Trần. Sau đó bưng bát gia vị đã chuẩn bị trước, đi về phía Trần Dần. Gia vị được trộn từ một nắm muối biển, một thìa giấm trắng, một thìa nước tương. Tiểu Tình, anh trai cậu từ khi nào còn biết cậy vỏ chai vậy? Tớ cũng không biết nữa. Cái bát gia vị này trông có hơi kỳ cục, nhưng nó thực sự hiệu quả. Lượng lớn muối biển sẽ khiến con trai tự mở vỏ. Một bát gia vị đổ vào con trai. Trần Dần là người đầu tiên chịu trận, lập tức bị vết thương do cực hình gây ra đau đớn. Anh ta không thể nhịn được mà kêu lên. Đại Tráng, sao cái vỏ chai này vẫn chưa mở ra vậy? Đợi thêm vài phút nữa. Đại Tráng, Trần Thúc chỉ có một đứa con trai này thôi. Cậu phải từ từ thôi đấy. Trần Thúc cứ yên tâm đi. Tuy rằng đây là lần đầu tiên cháu mở chai, nhưng cháu đã xem người khác mở chai như thế này không dưới 10 lần rồi. Vừa nghe nói tôi lần đầu mở chai, trán của Trần lão bản giật giật. Cảm giác thằng nhóc này cũng là một tay mơ. Sao mình lại giao tay con trai cho một tay mơ chứ? Mau nhìn, vỏ chai mở ra rồi. Trong chốc lát ánh mắt mọi người đều đổ dồn về phía đó. Chỉ thấy con trai ngọc trai mấy chục năm tuổi kia dường như không chịu nổi sự xâm nhập của muối biển. Từ từ mở vỏ chai ra, Trần Dần lập tức rút tay ra. Vân Tử, cậu không sao chứ? Bố con không sao, sao lại không sao chứ? Đi, chúng ta đến bệnh viện. Bố con thật sự không sao, vỏ chai không kẹp đứt tay con, về nhà băng bó vết thương là được. Nghe con trai nói vậy, Trần lão bản mới thở phào nhẹ nhõm. Đại Tráng, hôm nay đa tạ anh nhiều, nếu không cánh tay của con trai tôi đã không giữ được rồi. Vừa nói anh ta vừa đưa 40 tệ cho tôi. Trần Thúc, chú có ý gì vậy? Chú không muốn đổi ý, không bán con trai ngọc trai này cho cháu chứ? Tiền cháu cầm lại đi. Con trai ngọc trai này cháu cầm lấy đi. Cháu đã bảo vệ tay cho con trai tôi. Chút tiền này mà tôi còn lấy của cháu sao? Tôi còn ra gì nữa? Không được đâu Trần Thúc. Chú cầm tiền đi, nếu không cháu không yên tâm. Đại Tráng, Trần lão bản, nếu Đại Tráng muốn dùng tiền mua con trai ngọc trai, chú cứ cầm tiền đi, chú đi thuyền đánh cá kiếm lại chẳng dễ sao? Nghĩ đến Đại Tráng đi, nếu trong trai có viên ngọc tốt. Chú đừng có mà hối hận đấy, thôn trưởng chú coi lão Trần này là người thế nào. Cháu còn không làm chuyện thất đức đó đâu. Trần Thúc, chú đã cầm tiền rồi, cả thôn đều nhìn đó. Lát nữa cháu mà khui ra được Đế Vương Châu, chú đừng có mà hối hận đó. Thằng nhóc, cho dù mày khui ra được Thiên Nữ Châu, tao cũng không hề răng nửa lời. Khai trai lấy ngọc cũng giống như cờ bạc, tuy rằng không đến mức một dao giàu một dao nghèo như cái sau, nhưng nếu khui được ngọc tốt, kiếm được chút đỉnh cũng là chuyện bình thường. Anh mau khui trai đi, nếu khui được ngọc tốt, có thể làm trang sức cho chị Lạc Tuyết. Tiểu Tình, đừng nói bậy. Em đâu có nói bậy, chị sắp làm chị dâu của em rồi. Để anh trai em tặng chị vài món trang sức, chẳng phải là chuyện rất bình thường sao? Chị còn nói, em gái đừng trêu chị Lạc Tuyết nữa, nhưng nếu khui được đồ tốt, thật sự có thể cho em Lạc Tuyết chị làm đồ trang sức. Đưa đi, khui trai đi. Lạc Tuyết là một cô gái tốt, tôi biết Lạc Tuyết không chịu đồng ý lời cầu hôn của tôi là vì người cô ấy thầm mến là cậu. Trước đây cậu sống u mê mỗi ngày, chỉ biết dựa vào bố mẹ nuôi sống tôi rất coi thường. Nhưng bây giờ cậu đã thay đổi rất nhiều, Lạc Tuyết đi theo cậu chắc sẽ hạnh phúc. Cậu phải đối xử tốt với cô ấy, tôi sẽ khiến cô ấy trở thành người phụ nữ hạnh phúc nhất trên thế giới này. Hạ Lạc Tuyết nghe những lời này, đôi mắt đẹp không khỏi có chút mơ màng. Đại Tráng bây giờ so với trước đây, không biết ưu tú hơn bao nhiêu lần, hình như cái gì cũng biết. Hoàn toàn khác với cái cậu chỉ biết sống qua ngày, trước đây hoàn toàn khác. Tôi có thể gả cho Lưu Đại Tráng. Thật sự là phúc đức tu được từ kiếp trước. Còn tôi thì đã lấy hết chân châu ra để trong chậu rồi lấy một viên ra xem thử. Thật sự chấn động. Đây là Đế Vương Châu, không ngờ chúng ta sống gần hết cuộc đời rồi mà vẫn còn cơ hội gặp được Đế Vương Châu. Trời ơi, tôi còn tưởng Đế Vương Châu chỉ là truyền thuyết thôi chứ. Đại Tráng, thằng bé này số đỏ thật đấy. Thôn trưởng chân châu chẳng phải đều giống nhau sao? Còn có loại khác nhau nữa à?
Đại Thạch thôn chúng ta dựa núi nhìn biển, tổ tiên đời đời đều sống nhờ núi và biển. Mấy đứa nhóc trong thôn các cậu mà đến cái này cũng không biết. Thật là đời sau không bằng đời trước. Chỉ có chai nước ngọt mới tạo ra chân châu màu trắng. Chân châu từ chai biển sâu tạo ra màu sắc, thường sẽ có sự thay đổi. Mà sự thay đổi màu sắc của chân châu lại càng làm tăng thêm giá trị của nó. Trên cả chân châu trắng nước ngọt còn có chân châu tím, chân châu Việt quất, chân châu vàng, chân châu đen, 5 giá trị tăng dần theo thứ tự. Thôn trưởng vậy viên chân châu trong tay anh Lưu, chẳng lẽ chính là chân châu đen mà ông nói sao? Không, viên chân châu trong tay Đại Tráng chất lượng còn cao hơn cả chân châu đen, thậm chí có thể nói là cực phẩm trong chân châu gọi là Đế Vương Châu, thượng phẩm của chân châu. Trong chân châu thứ có thể so sánh với Đế Vương Châu, chỉ có chân châu Hình Thận và chân châu Thiên Vũ thôi, nhưng hai loại chân châu đó, xác suất khai thác được chỉ là 10 mấy vạn phần một. Hạ Lạc Tuyết và Lưu Tình đều bị lời của thôn trưởng làm cho kinh ngạc. Thôn trưởng vậy một viên Đế Vương Châu có thể bán được bao nhiêu tiền? Ít nhất cũng phải hơn 100 tệ một viên chứ. Hơn 100 tệ một viên, tiền công mỗi tháng của tôi chỉ có mấy trăm tệ. Chân châu trong con trai mà Lưu Đại Tráng khui được, tuy tiện lấy ra vài viên cũng đủ tiền công tôi vất vả cả tháng rồi. Đại Tráng mấy viên Đế Vương Châu này, tôi tính cho cậu 150 tệ một viên, cậu bán cho tôi đi. 150 tệ một viên. Trong con trai này ít nhất cũng có 50 viên Đế Vương Châu. Vậy chẳng phải nói anh Lưu bỏ ra 40 tệ mua con trai này. Quay tay kiếm được 7.500 sao, lãi gấp 200 lần. Anh Lưu Châu bò, không bán. Sao lại tăng giá nhiều vậy? Có phải cậu thấy giá thấp quá không? Hay là cậu ra giá đi? Không phải, lúc này tôi đã nói rồi sao? Nếu mà mở ra được viên ngọc chất lượng cao, tôi sẽ giữ lại làm trang sức cho vợ tôi. Đại Tráng là một chuỗi vòng cổ và nhẫn ngọc trai. Dùng khoảng 20 viên là được rồi. Số đấy Vương Châu còn lại cậu bán cho chú Trần được không? Thái độ của chú ấy rất thành khẩn, trong giọng nói mang theo chút cầu khẩn. Ông chủ Trần thật sự rất cần những viên ngọc biển sâu chất lượng cao này. Được, vậy thì cứ làm theo lời cậu nói. Lúc này tôi đã lấy hết tất cả ngọc trai ra, tổng cộng 70 viên, giữ lại 20 viên con có thể bán 50 viên, cho tiền một tay, cho hàng một tay. Xong, dân làng xung quanh đều nhìn tôi với ánh mắt ngưỡng mộ. Được rồi, các người không có vận may như Đại Tráng đâu. Đừng nhìn nữa, về nhà nấu cơm đi. Về trễ nữa, các bà vợ của các người sẽ nổi giận đấy. Mọi người nghe vậy đều cười tản ra từ phía Đại Tráng. Cậu còn có việc gì sao? Ông chủ Trần muốn bàn chuyện làm ăn với ông. Bàn chuyện làm ăn? Tôi chỉ là một ngư dân thôi. Chúng tôi có chuyện làm ăn gì để bàn chứ? Trong khoang thuyền của ông có nhiều chai ngọc không? Tôi muốn mua một ít. Đại Tráng, cậu còn muốn đánh bạc nữa à? Chú phải khuyên cậu mới được. Mở chai lấy ngọc đâu phải con nào cũng có. Hơn nữa cho dù có ngọc, chất lượng cũng không cao, có khi còn không thu hồi được vốn mua chai ấy chứ. Chú Trần, chú hiểu lầm rồi, cháu không đánh bạc. Cháu chỉ đơn thuần muốn mang ra huyện bán thôi. Chai ngọc này bán không được bao nhiêu tiền đâu. Cháu chắc chắn muốn mua một ít chứ. Chú Trần, cháu chắc chắn. Vậy được. Trên thuyền của chú có khoảng 100 con trai ngọc biển sâu. Tính cháu 100 tệ đi, mỗi con 10 tệ thế nào? Được, cháu mua hết. Nhưng chỗ cháu không có bể nước, để tạm trên thuyền chú trước. Ngày mai cháu đến lấy. Chú chuẩn bị bể nước cho cháu. Dùng xong trả lại là được. Sau khi bàn bạc xong, tôi đặt cọc một nửa cho ông chủ Trần, rồi rời đi thẳng. Đại Tráng này thật sự lớn rồi. Trưởng thành chín chắn, làm việc cũng lão luyện. Sau này vị trí người giàu nhất thôn Đại Trạch chắc chắn là của nó. Con bé Hạ Tuyết kia con không cạnh tranh lại nó đâu. Ba tìm cho con một cô gái tốt khác nhé. Nghe thấy lời của cha Trần, Băng nhìn theo hướng tôi rời đi vẻ mặt phức tạp. Tập trước nói về việc tôi thu mua chai ngọc với giá 40 tệ. Mở ra được cực phẩm Đế Vương Châu bán lại ngay. Kiếm được 7.500, mở chai ra có hàng thật rồi. Mở được bao nhiêu viên ngọc? Nghe trưởng thôn nói, anh mở ra được loại ngọc cực phẩm trong ngọc trai Đế Vương Châu. Một viên có thể bán được 150, anh mở được 50 viên ngọc, anh kiếm được 7.500. Cái gì? Lại mở ra được Đế Vương Châu Á? Còn mở được tận 50 viên. 7.500. Trời ơi, tổng số tiền tiết kiệm của cả nhà mình còn không có nhiều như vậy. Chính xác mà nói chỉ mở được 70 viên, còn giữ lại 20 viên, định làm một sợi dây chuyền và nhẫn cho Lạc Tuyết. Con bé Lạc Tuyết sắp gả vào nhà chúng ta rồi. Cũng nên chuẩn bị cho nó ít trang sức. Đại Tráng quên hỏi con định xây nhà cao bao nhiêu, lớn bao nhiêu? Mảnh đất này của con gần nửa mẫu rồi. Con định xây một căn biệt thự lớn 3 tầng lớn, chừa lại 100 mét vuông là một cái sân nhỏ. Trong sân phải có ao cá dụng tốt, hòn non bộ đường đá cuội. Tôi nói sơ qua về hình dáng ngôi nhà mà mình muốn. Lưu San nghe xong trên mặt lộ vẻ kinh ngạc. Yêu cầu này của Đại Tráng, người trong thôn không làm được. Đúng là phải tìm công ty xây dựng ở huyện thôi. Nhưng nếu có thể, thì để người trong thôn giúp đỡ một tay. Bà cứ yên tâm đi, con đã sắp xếp ổn thỏa rồi. Ai muốn đến giúp, con đều trả cao hơn giá thị trường 1 thành để mời họ. Sáng sớm hôm sau tôi mang theo phần ăn học sinh đã chuẩn bị và một phần ăn vội vã đến hiệu trường. Ông chủ Lưu đúng là có khác. Tôi còn lo lắng việc thêm 1.000 phần ăn sáng, cậu sẽ không đến nhanh như vậy. Lúc này không ít học sinh đi ngang qua, đều cung kính chào hỏi ông ấy. Lý Bình khẽ gật đầu bảo họ chuẩn bị ăn sáng. Hiệu trưởng Lý,
Xem ra quan hệ của anh và học sinh rất tốt. Mấy em học sinh này đều rất đáng yêu. Tôi rất mong các em có thể thi đỗ vào các trường đại học tốt, cũng coi như không phụ lòng mong đợi của phụ huynh đối với nhà trường. Hiệu trưởng Lý, việc học hành của các em có căng thẳng không? Trường chúng tôi có rất nhiều học sinh, gia cảnh bình thường, việc học là con đường duy nhất của các em, cho nên các em học sinh ngày thường đều có yêu cầu cao với bản thân. Cho dù chúng tôi là giáo viên không nói, các em cũng sẽ tự giác học thêm. Trường của anh có học sinh nào gia cảnh khó khăn, ngày thường lại chăm chỉ học hành không? Nghe anh nói vậy tôi lại nhớ đến một nữ sinh lớp 12. Tên là Trần Á Lệ, học hành rất chăm chỉ. Ngày nào cũng 5 giờ sáng đã dậy đọc bài ở sân vận động, tối nào đèn không tắt thì em ấy cũng không về ký túc xá. Hơn nữa gia cảnh của em ấy có vẻ khó khăn, trong nhà còn có 2 em trai đang học cấp 2. Bố mẹ em ấy lại có phần trọng nam khinh nữ. Hiệu trưởng Lý, anh có tin vào chuyện tướng số không? Tôi chỉ tin 3 phần thôi. Tôi nghĩ nếu người ta muốn thay đổi vận mệnh của mình thì vẫn phải dựa vào nỗ lực của bản thân. Hiệu trưởng Lý, tôi biết một chút về tướng số. Vừa rồi tôi xem tướng mặt của anh rồi, ấn đường bị đen, gần đây có thể sẽ gặp phải chuyện không hay, không khéo cái ghế hiệu trưởng của anh sẽ bị mất đấy. Bà Liễu, ông không đùa với tôi đấy chứ? Tôi sẽ gặp phải chuyện gì không hay? Thiên cơ bất khả lộ. Tôi chỉ có thể nói với anh rằng chuyện này ẩn chứa tai họa đổ máu, liên quan đến lầu cao, tất cả các tòa nhà trong trường. Tốt nhất nên khóa chặt cửa lên sân thượng. Ngoài ra anh nên tổ chức thêm vài buổi tư vấn tâm lý cho học sinh và các hoạt động ngoại khóa, ví dụ như hội thao chẳng hạn, để giảm bớt áp lực học tập cho học sinh. Đối với những học sinh có hoàn cảnh khó khăn lại còn chăm chỉ học hành, anh nên để tâm hơn một chút, luôn để ý đến tình trạng tinh thần của chúng, có lẽ sẽ tránh được kiếp nạn này. Miệng tôi thì nói thiên cơ bất khả lộ, nhưng thực ra đã ám chỉ rõ ràng lắm rồi. Chỉ cần Lý Bình không ngốc thì sẽ hiểu ý tôi thôi. Bà Liệu y ông là Trần Á Lệ. Hiệu trưởng Lý nói ra thì không còn linh nghiệm nữa. Anh tự mình ngẫm nghĩ đi, tôi nhớ kiếp trước cũng khoảng mấy ngày này, trường Nhất Trung huyện xảy ra một chuyện lớn. Một nữ sinh có hoàn cảnh khó khăn của trường Nhất Trung huyện đã tự tử bằng cách nhảy lầu vào một đêm trước kỳ thi đại học. Sau khi điều tra mới biết, nữ sinh này học hành rất chăm chỉ, mơ ước có thể thi đỗ Thanh Hoa Bắc Đại để thay đổi số phận của mình, nhưng cha mẹ cô lại trọng nam khinh nữ. Thằng thường nói, dù cô có đỗ đại học cũng không cho đi học. Đợi cô tốt nghiệp cấp 3 sẽ đi làm kiếm tiền để đóng học phí cho 2 em trai. Thêm vào đó nữ sinh này bị trượt trong kỳ thi thử cuối cùng trước kỳ thi đại học, trở thành giọt nước tràn ly. Cô ấy nhất thời nghĩ quẩn, đã chọn kết thúc cuộc đời mình. Sau khi chuyện này xảy ra, danh tiếng của Nhất Trung huyện tụt dốc không phanh. Lý Bình và các lãnh đạo nhà trường cũng vì chuyện này mà bị cách chức. Bà Liễu, lời của ông tôi nhớ kỹ rồi. Dù cái mác ông giáp là thật hay giả, tôi cũng sẽ tổ chức vài buổi tư vấn tâm lý và hoạt động ngoại khóa để học sinh giải tỏa bớt áp lực. Tôi gật đầu không nói gì thêm. Sau đó tôi lái xe đến trà lâu Các Tường. Bà Liễu, bà Su chúng tôi đã dặn trong phòng riêng. Sau khi cân xong thì bảo anh vào tìm. Cậu Lưu Đại Tráng, cậu đến rồi à? Đây là bà Liễu mà tôi đã nói với các cậu. Bà Liễu, việc xây nhà cho em trai tôi nhờ các ông để tâm. Bà Liễu nói gì vậy? Chúng tôi sống bằng nghề này mà. Cậu Lưu Đại Tráng, mấy vị này là bạn bè làm công ty xây dựng mà tôi tìm cho cậu. Đều là dân chuyên ngành xây dựng chính quy, sinh viên ưu tú của trường đại học. Qua giới thiệu tôi cũng hiểu rõ hơn về mấy người này. Tổng giám đốc công ty kỹ thuật họ Lý, chịu trách nhiệm chính về thiết kế kiến trúc. Còn người phụ trách mọi việc của công trình là họ Uông. Ông Lưu, ông có thể nói rõ yêu cầu cụ thể về ngôi nhà được không? Tôi gật đầu nói sơ qua về ý tưởng và thiết kế của mình. Tổng Lý đúng là dân chuyên nghiệp, ngay lập tức hiểu ý tôi. Hai bên không ngừng bàn bạc. Trong đó một số thiết kế mới lạ mà tôi đưa ra, thậm chí còn khiến Tổng Lý phải kinh ngạc. Ông Lưu, nếu không phải bà Liễu đã nói với chúng tôi, anh học xong cấp 3 là ra ngoài lập nghiệp. Tôi còn tưởng anh học đại học chuyên ngành kiến trúc đấy. Một số lý thuyết thiết kế của anh, thậm chí tôi còn chưa được học ở trường đại học. Tổng Lý quá lời rồi, tôi chỉ là lúc rảnh rỗi đọc thêm vài quyển sách thôi. Tổng Lý, tôi đã nói với anh rồi mà, em trai tôi là người có năng lực. Bây giờ anh tin chưa? Tổng Lý, ông Lưu, về việc thiết kế biệt thự, chúng tôi đã hiểu sơ bộ rồi, nhưng cụ thể phải thực hiện như thế nào, tôi thấy vẫn nên đi khảo sát thực địa, đo đạc rồi mới quyết định được. Sau khi uống trà sáng, mấy người liền lái xe đến thôn Đại Thạch, chuẩn bị khảo sát thực địa. Lý Đại, có vụ án lớn nào xảy ra sao, mà lại cần đích thân anh ra ngoài tuần tra? Không có gì đâu, ngươi ở cục xem văn kiện mệt rồi, ra ngoài tuần tra một chút. Có ai muốn đi tuần tra với tôi không? Việc tuần tra của Lý Đại có đồng nghiệp trực ban phụ trách. Chúng tôi còn rất nhiều văn kiện cần chỉnh lý, nên không ra ngoài đâu. Anh tự mình ra ngoài hít thở không khí đi. Ngày thường bọn họ theo tôi xông pha vụ án thép phế liệu đen, cũng khiến bọn họ mấy tháng không được nghỉ ngơi, cũng nên để bọn họ nghỉ ngơi một chút. Lý đội, tôi đi với anh. Đừng Vũ, cô mới đến huyện cục không lâu, có thể ở lại cục làm quen với văn kiện trước. Tuần tra khá vất vả. Đừng Vũ là người mới được tuyển, đặc biệt sau khi tốt nghiệp trường cảnh sát. Ngày thường làm việc rất chăm chỉ, nhưng phần lớn làm công việc văn phòng. Cô ấy tính cách hoạt bát. Những người cũ trong cục đều rất cưng chiều cô em gái nhỏ này. Lý đội, em ngày nào cũng ở cục chỉnh lý văn kiện, gần như ngột ngạt chết mất. Anh dẫn em ra ngoài tuần tra đi, em đảm bảo sẽ không gây thêm phiền phức cho anh. Vậy được, em đi mặc áo chống đạn vào đi, tôi sẽ cho em đi Vương Đại Phủ. Đội trưởng, anh không phải nói không có vụ án lớn nào, sao còn phải mặc cái này? Bảo mặc thì mặc đi, cô còn muốn đi nữa không? Được rồi, Lý đội, bây giờ chúng ta đi tuần tra ở khu vực nào? Đi khu du lịch phía đông đi, lực lượng tuần tra ở đó tương đối mỏng, chúng ta tập trung tuần tra bên đó. Tuần tra khu du lịch tuyệt vời.
Hằng Vũ đúng là thích chơi bời. Cảnh sát vừa nghe nói có thể vừa tuần tra, vừa đi dạo khu du lịch, lập tức mừng rỡ. Hai người rất nhanh đã đến khu du lịch. Hôm nay là thứ hai trong khu du lịch chẳng có ai, hình như cũng không có gì bất thường. Lẽ nào anh ta tính sai rồi? Lý đội, hình như anh rất kiên trì tìm tôi ở khu du lịch này. Có phải anh nghe ngóng được gì không? Chi bằng nói cho tôi biết đi, tôi kín miệng làm đó. Cũng không có gì, chỉ là có người bạn nói với tôi, nếu tôi muốn thăng chức thì nên đến đây nhiều hơn. Hôm nay ngủ dậy cứ thấy bất an, nên đến đây đi dạo. Lý đội, anh lại tin vào mấy lời như thầy bói phán à? Không hẳn là tin, chỉ là rảnh rỗi nên đến đây xem sao thôi. Dù sao tôi cũng không tin nếu những chuyện này thật sự có thể dùng bói toán mà biết được nơi nào sẽ xảy ra án mạng, hung thủ ở đâu để ám chỉ, thì đã không phải giam giữ nhiều vụ án chưa kết như vậy rồi. Nhưng lúc này Lý Ái Quốc dường như không nghe thấy lời cô ấy nói, ánh mắt nhìn thẳng về một hướng, vẻ mặt nghiêm túc. Lý đội, anh đang nhìn gì vậy? Trần Á Lịch, em chờ một chút, hiệu trưởng thầy tìm em. Đừng căng thẳng, hiệu trưởng muốn nói chuyện đơn giản với em được không? Vâng được ạ, dạo này áp lực học tập có lớn không? Không lớn ạ, nói dối hiệu trưởng là không tốt đâu. Trong lòng em có chuyện gì, chi bằng nói với hiệu trưởng xem sao, có lẽ hiệu trưởng có thể giúp được em, bất kể là học tập hay cuộc sống. Hiệu trưởng, em muốn đi học, em muốn thi đại học, em không muốn vừa tốt nghiệp đã phải lấy chồng. Thế giới rộng lớn như vậy em còn chưa ngắm đủ, em không muốn về thôn lấy một người em không quen. Tốt nghiệp là lấy chồng, em còn chưa đến tuổi kết hôn theo luật định. Ai dám ép em lấy chồng? Là bố mẹ em, họ nói bất kể lần thi đại học này của em thế nào, cũng sẽ không cho em học đại học. Sau khi tốt nghiệp, em sẽ phải đến một gia đình ở thôn bên cạnh để làm dâu cho người ta, đợi vài năm nữa rồi đi đăng ký kết hôn. Giọng Trần Á Lệ nghẹn ngào, ánh mắt mang theo vẻ tuyệt vọng. Em vốn định đợi kết quả thi thử lần này ra, em sẽ mang bảng điểm về cho bố mẹ xem, để họ biết thành tích của em rất tốt. Biết đâu có thể thuyết phục được họ, nhưng mấy ngày thi em lại bị đến tháng. Không thể tập trung tinh thần để thi, em biết mình thi hỏng rồi. Em không còn cơ hội đi học nữa rồi. Hiệu trưởng, em thật sự không muốn lấy chồng sớm như vậy. Em thà chết cũng không muốn. Nghe thấy những lời này, trong lòng Lý Bình dâng lên một cơn sóng lớn, lại liên tưởng đến việc mình bảo anh ta khóa kỹ tất cả sân thượng các tòa nhà trong trường. Anh ta không khỏi run lên, trong lòng có chút sợ hãi. Bạn học Trần Á Lệ, em yên tâm, chỉ cần em muốn đi học, hiệu trưởng vô điều kiện ủng hộ em cứ yên tâm học hành, không cần quan tâm đến thành tích thi thử lần này. Toàn lực ứng phó với kỳ thi đại học. Với thành tích của em, muốn thi đỗ một trường đại học lý tưởng tuyệt đối không phải là chuyện khó. Về phần bố mẹ em, để thầy đi nói, nếu như họ không đồng ý, họ không muốn cho em học đại học, vậy thì hiệu trưởng đảm bảo với em, chỉ cần em thi đỗ đại học, học phí hiệu trưởng sẽ lo cho em. Lời nói của thầy đối với một cô gái 18-19 tuổi, không nghi ngờ gì là một tia sáng trong bóng tối. Sợi dây cứu mạng kéo cô ấy từ vực sâu vạn trượng trở về. Trần Á Lệ không thể kiềm chế được nữa, khóc lớn. Không sao đâu, mọi chuyện sẽ qua thôi. Có hiệu trưởng ở đây, hiệu trưởng Lý, học phí đại học đợi sau này em đi làm, em nhất định sẽ trả lại cho thầy. Ân tình em nợ thầy, cả đời này cũng không quên. Hiệu trưởng không cần em báo đáp gì cả, sau này em học xong đại học đi làm, nếu có thành tựu trong khả năng của mình giúp đỡ người khác là được. Trần Á Lệ nghe vậy có chút suy nghĩ, gật đầu. Lý Bình không hề biết, chính vì sự giúp đỡ của mình cùng một câu nói vu vơ, nhiều năm sau đã tạo nên một người phụ nữ chỉ mới 30 tuổi đã lọt vào bảng xếp hạng tỷ phú quốc gia. Ông chủ Lưu, việc khảo sát và đo đạc khu đất này đã hoàn thành rồi. Phương án thiết kế cụ thể và bản vẽ chúng tôi cần phải về vẽ ra, đến lúc đó sẽ cho anh xem bản thiết kế. Nếu không có vấn đề gì, chúng ta sẽ bắt đầu xây nhà. Thế nào? Vậy thì làm phiền anh Tổng và Loan Cung rồi. Tôi tin vào năng lực chuyên môn của anh. Liêu tỷ, cho em mượn điện thoại được không? Để em gọi cho đại ca Trương Long. Cậu tìm anh ta làm gì? Bàn một mối làm ăn, bàn chuyện làm ăn, không tính phần của chị một chút sao? Nhưng mà Liễu tỷ cũng có phần đó. Làm ăn gì vậy? Làm ăn gì tạm thời giữ bí mật, nhưng mà ít nhất có thể làm tăng lượng khách của quán trà và nhà hàng lên 3 thành. Liễu Ánh vừa nghe vậy, vẻ mặt kinh ngạc không nói hai lời, liền lấy điện thoại giúp tôi gọi cho Trương Long. Sau khi tôi gọi điện xong, liền trả điện thoại lại cho Liễu Ánh. Liễu tỷ, chị cứ về trước trà lầu Cát Tường đi, lát nữa em sẽ tìm chị. Thấy tôi thần bí như vậy, Liễu Ánh cũng không hỏi nhiều, lái xe rời đi. Đúng lúc này ông chủ Trần dẫn theo mấy người làm, khiêng mấy thùng nước đến. Đại tráng, chân châu và thùng nước cậu cần đều mang đến cho cậu rồi. Dùng xong nhớ trả lại cho tôi đó. Ông chủ Trần làm người tốt, làm cho chót đi, đã giúp thì giúp cho chót. Sau khi giúp tôi chuyển lên xe ba gác, thì liền tôi lái xe ba gác đi về phía trà lâu Cát Tường. Rốt cuộc Trương Tổng và Lưu Đại Tráng đã nói gì với anh? Sao trông anh vui như trùng mấy chục vạn vậy? Bà chủ Liễu, Lưu Đại Tráng không nói với cô về chuyện trai ngọc sao không? Có, anh ta chỉ bảo tôi đến đây đợi thôi. Còn nói có thể giúp tôi tăng lượng khách cho quán trà. Vậy thì tôi không thể nói cho cô biết được, hay là đợi anh ta đến rồi tự mình giải thích với cô đi. Thấy Trương Long cũng bắt đầu làm ra vẻ, Liễu Ánh chỉ cảm thấy trong lòng ngứa ngáy. Đúng lúc này tôi lái xe ba gác đến trước cửa. Cậu em Lưu Đại Tráng, rốt cuộc cậu muốn làm gì? Bây giờ có thể nói cho tôi biết rồi chứ? Chị Liễu, chị tin lời em thì đừng hỏi nữa.
Lát nữa chị sẽ biết thôi. Rất nhanh thôi, trước mặt tôi đã bày mấy thùng nước, một bên còn đặt một tấm bảng trai ngọc biển sâu. Có cơ hội mở ra những viên ngọc trai vô giá, 20 tệ một con, không hề gian dối. Đây chính là ý tưởng của cậu em Lưu Đại Tráng để tăng lượng khách cho trà lâu. Hình như không được cao minh lắm. Ông chủ Lưu, tôi rất khâm phục con mắt kinh doanh của anh, nhưng lần này có lẽ anh đã nhìn lầm rồi. Ý tưởng của Lưu Đại Tráng chắc chắn có thể giúp được cô và tôi. Chúng ta để khách hàng bỏ tiền ra mua, cậu em Lưu phụ trách mở chai lấy ngọc. Nếu mở ra ngọc trai tôi sẽ phụ trách thu mua. Mang đến tiệm trang sức của tôi làm đồ trang sức, thì chai mở ra có thể mang vào trà lâu, chế biến tại chỗ. Thêm món cho khách, ba khâu này đều có thể kiếm lời. Nhưng vấn đề là 20 tệ một con chai ngọc ai sẽ mở chứ? Ông chủ Lưu, anh không hiểu lòng người. Chỉ cần có cơ hội kiếm tiền, sẽ có người bằng lòng thử. Trong lúc nói chuyện, đã có người đi đường chú ý đến sự khác thường ở đây. Tụ tập lại, sau khi nhìn rõ chữ trên bảng của tôi, đều là một trận xôn xao. Mở một con phải 20 tệ. Cũng quá đắt đi, ông chủ lòng dạ đen tối quá. Kiếm tiền không phải kiểu này. Đúng vậy, các anh các chị. Tôi không đồng ý với lời này của các vị. Hoạt động này là kỷ niệm 1 năm khai trương của các tường trà lâu, khuyến mãi phát phúc lợi cho mọi người. Trong bể nước của tôi đều là chai ngọc trai biển sâu, sản lượng ít mà phân bố rộng, cực kỳ khó bắt. Tôi lấy hàng từ tay ông chủ tàu cá đã là 15 tệ một con rồi. Gần như 100% có ngọc, chỉ cần mở ra một viên ngọc trắng bình thường cũng đủ huề vốn rồi. Nếu may mắn mở ra một viên ngọc màu tím chất lượng tốt, vậy thì có giá trên 50 tệ trở lên, trực tiếp kiếm lời gấp đôi. Mở ra ngọc tốt thật sự có thể bán được tiền. Tôi lừa các người làm gì? Vị này chính là ông chủ của tiệm trang sức Trương Lục Phúc. Tôi đích thân mời anh ấy đến thu mua ngọc tại chỗ. Đúng vậy, chỉ cần là ngọc chất lượng tốt, tôi thu mua giá cao, cho dù là chất lượng kém, hình dạng không tròn trịa, tôi cũng thu mua 5 tệ một viên, hoặc là miễn phí cho các người gia công trang sức. Không chỉ vậy, thịt chai các người mở ra, các tường trà lâu miễn phí chế biến thành món chai xào đặc sắc, cung cấp cơm trắng, các người có thể gói mang đi hoặc là ăn tại trà lâu. Tuyệt đối không để các người lãng phí một xu nào. Lời này vừa nói ra, đám đông lập tức náo nhiệt hẳn lên. Hoạt động này không chỉ vui, còn có cơ hội kiếm tiền. Cho dù không kiếm được tiền, ít nhất còn có thể đổi một bữa cơm. Tính thế nào cũng không lỗ. Chúng tôi muốn chơi. Cho tôi 5 con. Anh yêu có phải hơi nhiều không? Lỡ không mở ra ngọc thì sao? Em với anh ở bên nhau bao nhiêu năm như vậy, anh đến một món trang sức cũng chưa từng tặng em. Em đây khui chai lấy ngọc. Nếu khui được viên ngọc tốt thì có thể giúp anh kiếm tiền. Khui ra không tốt, em tự làm thành trang sức. Coi như là anh tặng cho em. Đến thế này cũng không được sao? Có chút tiền này anh cũng không nỡ bỏ ra. Có phải anh không yêu em nữa rồi không? Bạn trai nghe thấy vậy, cẩn thận suy nghĩ một hồi cũng thấy nửa kia nói có lý. Mình ở bên vợ bao nhiêu năm còn rồi, chưa mua cho vợ món trang sức nào. Lần này coi như bỏ ra mấy ngày lương mua trang sức cho vợ. Vậy được, chúng tôi muốn 5 con. Hai vị tự chọn 5 con đi, tôi khui giúp hai vị. Cô gái và bạn trai đều cảm thấy thú vị, liền chọn ngay 5 con trai ngọc trai biển sâu. Con thứ nhất và thứ hai đều chỉ có một viên ngọc trai màu trắng nhạt, hình dạng không được tròn trịa lắm, mỗi viên đáng giá 5 tệ. Cô gái và bạn trai lỗ 30. Con thứ ba khui ra một viên ngọc trai màu trắng tinh, hình dạng tròn trịa, có màu sắc. Trương Long ra giá thu mua 25 tệ. Tính ra thì cô gái và bạn trai vẫn lỗ 25. Đã bảo rồi cái thứ này không kiếm được tiền đâu. Khui liền 3 con mà vẫn còn lỗ 25 tệ. Vui thì vui thật, nhưng muốn kiếm tiền thì không có khả năng rồi. Hai con trai ngọc trai phía sau, ước chừng cùng lắm cũng chỉ khui ra ngọc trắng thôi. Trong lúc nói chuyện, tôi đã ra tay khui con trai ngọc trai thứ tư. Một viên ngọc trai màu tím. Đây là ngọc tím, hình dạng tròn trịa, ánh sáng cũng không tệ. Vận may tốt thật đó. Viên ngọc trai màu tím này có thể bán được bao nhiêu tiền? Nếu tôi thu mua, có thể trả cho hai vị 100 tệ. Lời này vừa nói ra mọi người có mặt đều xôn xao. Cô gái và bạn trai. Ba con trai ngọc trai phía trước còn lỗ 25. Viên con trai này vừa ra họ trực tiếp kiếm được 35. Con trai thứ 5 mở ra, xung quanh lại một trận xôn xao. Chỉ thấy trong con trai ngọc trai thứ 5 tổng cộng có 12 viên ngọc trai màu trắng nhạt. Viên nào viên nấy đều không được. 12 viên ngọc trai màu trắng nhạt này hình dạng không được, chất lượng không tốt, nhưng nếu bán lẻ cũng có thể bán 5 tệ một viên. 12 viên là 60 tệ. Cô định bán hay làm thành đồ trang sức ngọc trai? Không bán, làm đồ trang sức. Những người xung quanh đều vẻ mặt ngưỡng mộ, nhìn cô gái và chàng trai kia. Họ bỏ ra 100 tệ. Mở 5 con trai ngọc trai không chỉ bảo toàn vốn, còn kiếm được 35 tệ và một chuỗi đồ trang ngọc sức. Ngọc trai trị giá 60 tệ, tương đương với tiền lương vất vả mấy ngày. Có thể nói là phát tài nhỏ. Ông chủ chúng tôi cũng muốn mở. Tôi mở 5 con. Tôi muốn mở 10 con. Trong chốc lát chiếc sạp của tôi đã chật kín người. Ai nấy đều tranh nhau mở chai lấy ngọc. Liêu Ánh nhìn cảnh này, trong ánh mắt tràn đầy sự kinh ngạc. Đôi tình nhân vừa kiếm được một khoản kia đã cầm thịt chai đi vào trà lâu, gọi mấy món ăn ngon, muốn ăn một bữa no nê. Vậy tiếp theo, những người đi đường này đều sẽ trở thành khách hàng của trà lâu tôi. Không chỉ Lưu Đại Tráng phát tài, tôi cũng sẽ phát tài. Một tiếng sau, tiền ở sau của tôi đã không còn chỗ chứa. Chai ngọc trong bể nước đều bị vét sạch. Trà lâu phía sau đã chật kín người. Hôm nay tôi đã mở 120 con chai ngọc. Giá nhập hàng 10 tệ một con, bán 20 tệ một con, lãi gộp 2 kê 4 tệ. Mà Trương Lăng bên cạnh cũng tươi cười hớn hở. Trong túi anh ta đựng đầy con trai, đợi anh ta mang về gia công thành đồ trang sức. Ít nhất cùng kiếm được gấp 3 lần tiền. Vẫn là cậu có nhiều ý tưởng kiếm tiền thật. Chỉ một tiếng thôi mà cậu đã kiếm được cả ngàn tệ rồi. Tôi sắp không theo kịp tốc độ kiếm tiền của cậu rồi.
Anh Trương, mấy viên ngọc trai tín trong túi anh chắc cũng bán được mấy vạn tệ rồi nhỉ? Tôi còn kém xa cậu lắm, kiếm chút tiền công gia công chẳng thấm vào đâu so với lão Lưu cậu. Hai người đừng có tâng bốc nhau nữa. Giả tạo quá đấy, Đại Tráng. Cậu bày sạp trước cửa trà lâu của tôi, lại còn dùng tài nguyên của trà lâu để chế biến thịt trai cho khách nữa. Cậu cũng phải trả tôi chút tiền công chứ hả? Chị Liễu, tôi làm vậy cũng là để tăng lượng khách cho trà lâu thôi mà. Chị xem trà lâu bây giờ có bao nhiêu người. Chị không thể bắt tranh bỏ vỏ thế được chứ. Chị nhìn tay tôi này, tách chai đến chai cả tay rồi đây này. Là cổ đông, chắc chẳng mấy ai chăm chỉ như tôi đâu nhỉ. Thôi được rồi, lại giả bộ đáng thương. Chị Liễu, chị có thể điều một đầu bếp chuyên xử lý hải sản từ trà lâu cho tôi được không? Cậu muốn làm gì? Cậu còn muốn chiếm tiện nghi của trà lâu tôi à? Đâu có. Chị tìm cho tôi một người tách chai đi. Tôi trả công cho người ta mỗi ngày 30 tệ, sau này chuyển giúp tôi tách chai. Tách xong người ta có thể chọn về trà lâu làm việc, hoặc là làm thêm giờ tách chai. Mấy việc này không hợp với tôi. Trước kia không có tiền nên mới phải tự mình làm mọi việc. Bây giờ có tiền rồi còn không phải thuê người làm thay sao? 30 tệ một ngày, cậu cũng chịu trả tiền công cờ đấy. Được, tôi giúp cậu tìm một người. Sau khi bàn bạc xong một vài chi tiết, tôi liền rời khỏi Cát Tường trà lâu. Tôi chuẩn bị sau khi về sẽ hẹn Trần lão bản, xác định số lượng chai ngọc cung cấp mỗi ngày. Bảo Trần lão bản trực tiếp giao đến Cát Tường trà lâu để Liệu Ánh giúp tôi trả trước tiền mua chai ngọc, sau đó trừ dần vào tiền bán chai và tách chai. Ghi kỹ chuyện này xong tôi lái xe đến bưu điện. Tôi định lắp một chiếc điện thoại bàn ở nhà, sau này liên lạc với Liệu Ánh và Trương Long cũng tiện hơn. Nhưng tôi không biết rằng sau khi tôi ra khỏi nhà, ở một nơi không xa, Trần Tam luôn lén lút theo dõi sân nhà tôi. Mấy ngày nay tôi cũng nghĩ thông suốt rồi. Lưu Đại Tráng sở dĩ có tự tin để hủy hôn với nhà chúng ta, bỏ rơi chị tôi, chính là vì Lưu Đại Tráng kiếm được tiền. Trước đây anh ta sống bằng nghề bán đậu giá và bánh cuốn dạo, kiếm được chút tiền, sau đó bắt đầu thu mua rau dại, đem đến các trà lâu ở huyện để bán. Trên núi Đại Thạch thôn có rau dại, trên núi Trần Gia thôn chúng ta cũng có. Hắn ta có thể làm được mối này, tại sao tôi lại không thể? Lưu Đại Tráng thu mua 1 đồng, tôi sẽ thu mua 1,5 đồng. Không chỉ vậy, tôi còn phải cướp lấy mối làm ăn rau dại của hắn. Sau núi Trần Gia thôn chúng ta có rất nhiều rau dại, con đã nghe ngóng được rồi. Bây giờ người trong huyện đều thích ăn món này, chúng ta trực tiếp thuê người hái xuống, đem ra huyện bán, chắc chắn sẽ kiếm được bộn tiền. Con trai nói chúng ta bán rau dại, chuyện này có được không? Đương nhiên là được. Lưu Đại Tráng chính là nhờ bán rau dại đến các trà lâu ở huyện mới phát tài đấy. Hắn ta phát tài được, tại sao con lại không thể? Thằng nhãi Lưu Đại Tráng đó không phải rất ngông nghênh sao? Tưởng rằng mình kiếm được chút tiền mà dám coi thường nhà chúng ta. Đợi đến khi con cướp được mối làm ăn rau dại, con xem hắn còn tiêu sai kiểu gì. Con trai ngoan, má ủng hộ con. Má chỉ là bây giờ có một vấn đề, muốn thu mua rau dại thì phải có vốn. Con đang kẹt tiền, chuyện này đơn giản thôi. Với chị con thì phải tìm má để xin. Con là chị, bây giờ em trai muốn làm ăn, không phải con cho nó thì lẽ nào má cho? Con là con gái, giữ nhiều tiền trong tay cũng vô dụng, sớm muộn gì cũng phải gả về nhà người ta. Chỉ cần con gả vào nhà giàu thì cái gì con cũng có. Còn em trai con thì không, nó học hành không giỏi, nhà mình lại không có tiền, nếu nó không làm ăn buôn bán kiếm chút tiền, sau này đến vợ cũng không cưới được. Con là chị phải giúp em trai một tay chứ. Mà con biết rồi, không cần phải nói nữa. Tiền vốn con cho cần bao nhiêu? Lưu Đại Tráng mỗi ngày thu mua rau dại hình như được 700 cân. Con muốn vượt qua hắn ít nhất phải 1.000 cân, ít nhất 1.500. Nhiều vậy sao? Trấn Mi câu mày. Mấy năm nay tuy có không ít đàn ông cho cô ta tiền, nhưng cô ta tiêu tiền cũng rất mạnh, tay trong tay cũng chỉ còn hơn 2.000. Chị đã nói là sẽ ủng hộ em mà. Trấn Mi bất lực, chị có thể móc ra hơn 1.000. Khi nào kiếm được thì phải trả lại vốn cho chị đấy. Yên tâm đi chị, đợi em kiếm được tiền, em sẽ chia hoa hồng cho chị và ba má. Hai ông bà nghe vậy lập tức được dỗ dành rất vui vẻ. Sau đó Phung Phương liền ra ngoài giúp con trai tuyên truyền chuyện thu mua rau dại. Theo yêu cầu của Trần Tam, trước trưa ngày mai phải thu mua 1.000 cân rau dại về. Vạn sự đã sẵn sàng. Trên mặt Trần Tam lộ ra vẻ đắc ý. Tôi sắp trở thành người có máu mặt ở thôn Trần Gia này rồi. Những người dân trong thôn trước kia khinh thường tôi, đều phải cầu xin tôi cho cơm ăn. Còn những cô gái trước kia không thèm để ý đến tôi, đến lúc đó chắc chắn cũng sẽ chủ vào lòng tôi liếc mắt đưa tình. Đại Tráng, anh nói thật đó hả? Anh thật sự mỗi ngày muốn lấy nhiều hàng như vậy sao? Phải đặt cọc mỗi ngày ít nhất 100 con trai ngọc trai biển sâu. Phải biết rằng, theo giá thu mua 10 tệ, một con trai ngọc trai biển sâu, một tháng xuống là 30.000 tệ đó. Chú Trần đều là người trong thôn, có tiền kiếm chắc chắn ưu tiên người nhà trước. Chú nói đúng không? Đại Tráng cháu chiều cố như vậy, chú cũng không thể để cháu chịu thiệt. Sau này mỗi ngày cháu lấy hàng mua 10 tặng 1. Chú Trần, vậy cháu cảm ơn chú. Sau khi chúng tôi bàn bạc xong một số chi tiết hợp tác thì giờ đi trước, nhà tổ nhà họ Lưu bốc khói rồi. Sinh được một đứa con có tiền đồ. Ngày hôm sau tôi liền lái xe bá gác chở giá đỗ, bánh cuốn và rau dại đến trường. Vừa ra khỏi thôn không lâu, ở phía sau có một chiếc xe máy lén lút đi theo. Trần Tam thần sắc nghiêm túc, chăm chú nhìn chằm chằm vào xe bá gác của tôi. Anh ta muốn biết rõ tôi bán cho nhà trà lâu nào. Rất nhanh anh ta đã theo tôi đến trà lâu Cát Tường. Từ xa nhìn thấy quản lý trà lâu đưa cho tôi một xấp tiền, khiến Trần Tam trợn mắt há hốc mồm. Quản lý, vừa rồi anh có phải thu rau dại của Lưu Đại Tráng không? Anh là ai? Anh quen biết ông chủ Lưu? Quen biết, đương nhiên là quen biết. Anh ấy là anh rể tương lai của tôi. Thì ra là em vợ của ông chủ Lưu. Anh có chuyện gì sao? Các anh thu rau dại của Lưu Đại Tráng bao nhiêu tiền một cân? 4 tệ một cân. Sao vậy? Lưu Đại Tráng thu rau dại ở thôn chỉ có 1 tệ một cân, đem ra huyện thành bán, vậy mà 4 tệ một cân. Lưu Đại Tráng mỗi ngày thu 700 cân rau dại ở vậy thôn, chẳng phải là có thể kiếm lời 2,8 tệ một ngày sao? Có chắc dạo này anh ta đắc ý như vậy? Thì ra là cứng lưng. Hiện tại trong tay tôi có 1.000 cân rau dại, 4 tệ một cân, đem bán lại, chẳng phải mỗi ngày kiếm được 4.000 tệ sao?
Quản lý tôi cũng có chút rau dại ở đây, chất lượng không kém gì Lưu Đại Tráng. Anh có muốn xem không? Cậu em vợ, Chúng tôi đã hợp tác với anh rể cậu rồi. Rau dại của cậu em rằng chúng tôi không thể thu mua. Tại sao không thu mua? Quán trà các anh mở cửa làm ăn, chẳng phải là vì kiếm tiền các sao? anh Cần rau dại, tôi vừa hay có rau dại, có gì mà không thể thu mua. Hơn nữa tiền của anh rể tôi cũng là tiền của tôi, đều là người một nhà. Các anh thu mua rau dại của tôi cũng vậy thôi. Thế này đi, các anh thu mua rau dại của Lưu Đại Tráng 4 tệ một cân, tôi bán cho các anh 3 tệ rưỡi một cân. Trong tay tôi còn có 1.000 cân rau dại, số lượng cung cấp còn cao hơn Lưu Đại Tráng. Chuyện này tôi phải xin chỉ thị đã, anh đợi ở đây một lát. Được, anh đi nhanh đi. Lưu Đại Tráng Lưu Đại Tráng, việc buôn bán rau dại của anh sắp bị tối cướp mất rồi. Cái mối làm ăn mỗi ngày kiếm 3-4 nghìn tệ, anh không xứng có được, hay là để tôi thay anh tiêu thụ vậy? Không lâu sau người quản lý quán trà kia đi ra. Phía sau đi theo một người phụ nữ phong tình vạn trùng. Nghe nói cậu muốn bán rau dại. Vị này là bà chủ quán trà của chúng tôi, trong tay tôi có 1.000 cân rau dại. Chỉ cần giá cả hợp lý cô cứ lấy hết đi. Cậu nói cậu là em vợ của Lưu Đại Tráng. Đúng vậy, tôi là em vợ của Lưu Đại Tráng. Tôi tên là Trần Tam. Sao tôi chưa từng nghe Hạ Lạc Tuyết nói cô ấy còn có một người em trai, hơn nữa họ của hai người cũng không đúng. Chuyện này nói ra thì dài lắm, vậy thì nói ngắn gọn thôi. Lưu Đại Tráng vốn dĩ là muốn cưới chị tôi, nhưng chỉ vì Hạ Lạc Tuyết chen ngang một chân, cướp Lưu Đại Tráng từ tay chị tôi. Vậy mà cô ta còn là bạn tốt nhất của chị tôi. Thật ra chỉ là đồ đĩ thôi. Trần Tam mặt đầy phẫn nộ kể lại đầu đuôi câu chuyện. Theo như tôi biết về Hạ Lạc Tuyết, cô ta không phải là người sẽ cướp người yêu của người khác. Ngược lại là cậu, bất kể cậu và Lưu Đại Tráng có quan hệ gì, việc cậu cướp mối làm ăn rau dại của Lưu Đại Tráng như vậy, rất khó để tôi tin vào nhân phẩm của cậu. Chị cậu chắc cũng chẳng phải thứ tốt đẹp gì. Cậu đi đi. Lý lão bản ý cô là gì? Ông chủ chúng tôi đã nói rất rõ ràng rồi, rau dại này chúng tôi không mua, cậu mang đi đi. Không phải, tại sao các người không mua rau dại của tôi? Tôi đã hỏi thăm rồi. Lưu Đại Tráng mỗi ngày chỉ cung cấp cho các người 700 cân rau dại. Mỗi ngày tôi có thể cung cấp cho các người 1.000 cân. Có phải các người muốn ép giá không? Được, tôi bán cho các người 3 tệ một cân. Như vậy được chưa? Các tường trà lâu sẽ không hợp tác với người có nhân phẩm không tốt. Cho dù đồ của cậu có rẻ đến đâu, 2,5 một cân không thể bớt thêm được nữa. Liêu Anh đến cả tâm trạng trả lời Trần Tam cũng không có. Người định trở về trà lâu. Không được, cô không thể đi. Cô không mua rau dại của tôi. Tôi ăn nói với dân làng thế nào? Cậu em trai này, xin cậu bình tĩnh lại. Việc mua hay không mua rau dại là chuyện của trà lâu chúng tôi. Nếu cậu muốn gây sự thì đừng trách chúng tôi không khách sáo. Trong lúc nói chuyện, có 2 nhân viên bảo vệ của trà lâu chú ý đến động tĩnh ở đây, nhanh chóng đi tới. Trần Tam thấy cảnh này, trong lòng không khỏi có chút sợ hãi, lùi lại mấy bước. Các người đúng là gian thương, cấu kết với Lưu Đại Tráng sẽ không có kết cục tốt đâu. Các người không cần rau dại của tôi, thiếu gì trà lâu mua, đồ không biết hàng. Sau khi rời khỏi Cát Tường trà lâu, Trần Tam mặt mày u ám, trong lòng nghẹn một bụng tức. Rau dại của mình chất lượng không hề kém rau của Lưu Đại Tráng, giá còn rẻ hơn Lưu Đại Tráng. Bà chủ trà lâu Cát Tường uổng công có gương mặt xinh đẹp, chẳng có chút đầu óc kinh doanh nào. Trà lâu Cát Tường không cần rau dại của thì tôi, có trà lâu khác cần. Ở huyện Phượng Hoàng đâu chỉ có một mình trà lâu Cát Tường. Trần Tam vác bao rau dại trên lưng, lại tiếp tục đến mấy trà lâu khác, hỏi xem có thu mua rau dại không. Nhưng câu trả lời nhận được đều là từ chối, hoặc chỉ cần một ít. Anh ta đi một vòng chỉ bán được 10 mấy 20 cân rau dại. 1.000 cân rau dại của thôn căn bản không ai chịu mua. Cả người anh ta đều ngây ra. Sau một hồi hỏi han, Trần Tam mới hiểu ra, trà lâu Cát Tường sở dĩ cần nhiều rau dại như vậy là vì họ có món rau dại trộn mà tôi cung cấp, vị ngon tươi, đã trở thành món ăn đặc trưng của trà lâu Cát Tường. Hơn nữa trà lâu Cát Tường đã mở mấy chi nhánh ở huyện, có thể tiêu thụ nội bộ hết số rau dại này. Đáng ghét Lưu Đại Tráng, tại sao lại cung cấp công thức món ăn cho trà lâu Cát Tường? Rau dại trong tay tôi, các trà lâu khác cũng không dám mua. Không được, tôi phải đi hỏi Lưu Đại Tráng xin công thức món rau dại trộn. Tôi là em vợ của hắn nên cho tôi thứ này mới phải. Tôi không hề biết thằng em vợ cũ của mình đã nhắm đến công thức của tôi, là dẫn theo thợ lắp điện thoại đến nhà. Lắp điện thoại nhà Đại Tráng, đây là muốn làm gì? Tôi quen người thợ kia, là thợ lắp điện thoại của cục điện thoại. Năm ngoái lắp điện thoại cho nhà trường thôn, tôi đã gặp rồi. Đại Tráng giỏi thật đấy, lắp cái điện thoại hình như mất 3.000, nói lấy ra là lấy ra ngay. Đúng vậy, nếu không nhầm thì mấy ngàn tệ. Tiền sinh lễ cưới Trần Mai đều là bố hắn đi vay mượn khắp nơi, vậy nên nói hắn ta bỏ Trần Mai đính hôn với Hạ Lạc Tuyết là lựa chọn đúng đắn, cưới được vợ tốt sau 3 đời. Nhìn Hạ Lạc Tuyết bây giờ có phải vượng phu không? Xung quanh thôn dân bàn tán xôn xao, xen lẫn chút ngưỡng mộ. Tuy bây giờ đã là giữa và cuối những năm 90, nhưng số hộ gia đình có thể lắp điện thoại ở thôn vẫn còn rất ít. Ông chủ điện thoại đã lắp xong rồi, anh xem có muốn gọi thử xem thế nào không? Tôi nghĩ ngợi một lát, nhấc ống nghe lên và gọi cho Liệu Anh. Hello, ai đấy? Chị Liều à? Tôi là Lưu Đại Tráng đây. Tôi giải thích với Liều Anh, nhà mới lắp điện thoại, gọi thử xem sao. Cậu Đại Tráng, cậu có biết một người tên là Trần Tam không? Chị Liễu sao chị biết hắn? Hắn đúng là em vợ của cậu à? Chỉ là em vợ cũ thôi. Em vợ cũ? Ngoài Hạ Lạc Tuyết ra, cậu còn cưới bao nhiêu vợ nữa rồi? Nói ra thì dài dòng lắm, đợi gặp mặt rồi tôi giải thích cho chị sau. Được thôi, nhưng tôi phải nhắc cậu, thằng em vợ cũ này hôm nay mang một bao rau dại đến, hỏi tôi có mua không, còn nói trong tay có cả ngàn cân rau dại, chắc là có người muốn tranh mối làm ăn với cậu đấy. Tôi từ chối rồi nhưng người của tôi lỡ miệng, nói cho hắn biết giá thu mua rau dại của tôi rồi. Cẩn thận hắn ngáng chân cậu đấy. Không sao, hắn không làm nên trò trống gì đâu. Nói chuyện đơn giản vài câu tôi liền cúp máy. Lưu San và chồng thấy điện thoại trong nhà, cả hai đều ngớ người. Đại Tráng, cái điện thoại này là do con cho người lắp à? Mê mông. Lắp cái điện thoại này tốn bao nhiêu tiền vậy? Đại Tráng, con kiếm được tiền rồi, cũng không được tiêu xài hoang phí đâu đấy. Cũng chỉ có 3.000 thôi mà. 3.000 trời đất ơi, đắt quá đi mất.
Có điện thoại rồi, con cũng tiện liên lạc với các ông chủ khác để làm ăn buôn bán. Thông tin mà không truyền đi kịp thời rất dễ bị thiệt. Cái điện thoại này cấp phí có đắt không? Gọi sang huyện bên cạnh có bị tính thêm tiền không? Tôi nghe vậy lập tức hiểu ra tâm tư của mẹ Lý Thúy Hoa. Nhà mẹ đẻ của Lý Thúy Hoa không ở huyện Phượng Hoàng mà ở huyện Ngô Đồng bên cạnh, nhưng vì cách một huyện, Lý Thúy Hoa một năm cũng ít khi về nhà mẹ đẻ. Bà ấy là chị cả. Trong nhà dưới còn có một em trai và hai em gái. Bốn chị em quan hệ cực tốt, nhưng vì em trai bà ấy, tức là cậu tôi, không đồng ý chuyện bà ấy và ba tôi. Hai người xảy ra mâu thuẫn, đã nhiều năm không liên lạc với người nhà. Bây giờ thấy trong nhà lắp điện thoại, Lý Thúy Hoa này ra ý định gọi điện về nhà, liên lạc với các em gái. Mẹ à, tiền điện thoại không đắt đâu, toàn quốc đều một giá. Mẹ lâu rồi không liên lạc với cậu các gì. Hay là gọi điện nói chuyện với họ đi. Thôi bỏ đi bao nhiêu năm không về rồi. Giờ gọi điện về, chắc họ không nhận ra mẹ nữa đâu. Con nói mẹ này cứ thử gọi xem sao. Trước kia cậu giận là vì mẹ gả cho ba, một thằng nhà quê vô dụng. Sợ mẹ chịu khổ, giận mẹ không nghe lời cậu. Bây giờ con trai chúng ta có tiền đồ rồi, tin là cậu sẽ không nói gì đâu. Lý Thúy Hoa nghe vậy vẫn còn hơi do dự. Tôi trực tiếp cởi ống nghe lên gọi. Lý Thúy Hoa nghe thấy giọng nói quen thuộc ở đầu dây bên kia, hốc mắt hơi đỏ lên, giọng nói nghẹn ngào. Hô Tử, chị là chị đây. Đầu dây bên kia im lặng như tờ, dường như người ở đầu dây bên kia vẫn chưa hoàn hồn từ giọng nói này. Chị à, bao nhiêu năm rồi, cuối cùng chị cũng tha thứ cho em. Gọi điện cho em rồi. Em còn tưởng chị giận vì những lời nặng nề em nói với chị lần trước. Cả đời này cũng không nhận em là em trai nữa chứ. Lời này vừa nói ra, nước mắt trong hốc mắt Lý Thúy Hoa lập tức tuôn ra như lũ vỡ đê. Điên cùng trào ra, bao nhiêu năm tủi thân, bất thức muốn niệm ăn năn và những cảm xúc khác trào dâng trong lòng. Gặp lại mẹ Lý Thúy Hoa và người thân bên ngoài, bỏ qua mọi hiểm khích trước đây trò chuyện rôm rả, trên mặt tôi cũng nở một nụ cười. Tôi ra khỏi nhà để không gian riêng cho mẹ Lý Thúy Hoa và người nhà mẹ. Tôi vừa bước ra khỏi sân, liền thấy Lý tổng của công ty xây dựng cầm một tập bản vẽ thiết kế từ huyện chạy đến để tôi xem qua. Chốt bản cuối cùng, tôi xem qua bản vẽ thiết kế của Lý tổng. Những chỗ khác tôi đều rất hài lòng, nhưng có một vấn đề nhỏ. Tất cả các bức tường ngoài của biệt thự, trước đây tôi nói phải xây tường 1,5 viên. Ở đây có vài chỗ tường ngoài chỉ vẽ 1 viên. Ông chủ Lưu anh cũng biết xem bản vẽ à? Tôi cũng biết xem một chút. Lý tổng yêu cầu của tôi có làm được không? Không vấn đề gì, tôi về sửa lại là được. Lý tổng bản vẽ thiết kế về sửa lại là được. Bây giờ chúng ta có thể ký hợp đồng trước, sau đó để Vương Công bắt đầu chuẩn bị vật liệu đưa vào. Tôi xem qua hợp đồng một lượt thấy không có sơ hở nào, liền ký ngay theo yêu cầu và thiết kế của tôi. Chi phí xây dựng căn biệt thự này gần 7 vạn tệ. Trong thời đại này 7 vạn tệ có thể nói là một khoản tiền lớn. Lý tổng tôi yêu cầu rất cao về căn nhà này. Còn 1 tháng rưỡi nữa là đến đám cưới của tôi và vị hôn thê rồi. Không biết căn nhà này có thể trong vòng 1 tháng rưỡi đảm bảo chất lượng mà hoàn thành không? Ông chủ Lưu yên tâm, căn biệt thự này tôi đích thân giám sát, tuyệt đối sẽ không xảy ra sai sót gì. Tôi trở lại nhà, thấy Lý Thúy Hoa đã nói chuyện xong và cúp điện thoại, trên mặt nở nụ cười. Mẹ nói chuyện với cậu xong rồi à? Ừ, mẹ con nói với họ, tháng sau con kết hôn đấy. Các cậu của con nói tháng sau sẽ đến tham dự đám cưới của con. Tốt quá, con cũng muốn gặp lại các cậu các gì. À phải rồi, vừa nãy điện thoại nhà có kêu là bà Su Liễu gọi, nói là có chuyện rồi, bảo con về nhà thì đến ngay trà lâu của cô ấy một chuyến. Tập trước kể rằng Trần Tam vì muốn cướp mối làm ăn rau dại của tôi mà bảo dân làng hái 1000 cân rau dại, kết quả rau dại đều thối rữa hết cả. Trần Tam về rồi, tuyệt quá, rau dại chúng ta hái có thể đổi ra tiền rồi. Tôi đã bảo rồi mà, Trần Tam đứa trẻ này có bản lĩnh, sau này sẽ làm nên chuyện lớn. Đây chẳng phải thành ông chủ rau rồi sao? Tam à, hôm nay tôi hái được 30 cân rau dại đấy. Cậu phải trả tôi 45 tẻ đấy. Thím đang đợi tiền này để mua cơm đấy. Mọi người yên tâm, con trai tôi là người làm nên chuyện lớn. Số tiền rau dại còn con này đối với nó mà nói chỉ là hạt cát trên sa mạc thôi. Con nói có đúng không? Con trai, thu gì mà thu? Rau dại này con không thú nữa. Mọi người về nhà đi. Tam anh con không đùa với mọi người đấy chứ. Rau dại này con không thú nữa. Đúng vậy, con không tìm được mối tiêu thụ, vậy nên rau dại của mọi người con cũng không cần. Lời này vừa nói ra, mọi người lập tức không đồng ý, sắc mặt ai nấy đều giận dữ. Trần Tam, cậu trêu chúng tôi đấy à? Cậu không biết sao? Chúng tôi sáng sớm đã phải lên núi hái rau dại, vất vả như thế nào sao? Rau dại này cậu nói không cần là không cần à? Chẳng khác nào coi chúng tôi là khỉ để đùa bỡn. Không đời nào. Hôm nay rau dại này cậu không cần cũng phải cần. Đúng vậy, hơn nữa còn phải thu theo giá 1 tệ 5 một cân. Nếu không thì cậu chết với chúng tôi. Con trai, rốt cuộc là có chuyện gì vậy? Hôm qua con không phải nói rau dại này bán rất chạy sao? Sao giờ lại không bán được nữa rồi? Đừng nhắc nữa. Hôm nay con cầm mẫu rau dại đi theo Lưu đại tràng đến huyện, vốn định giống như anh ta bán rau dại cho trà lâu hợp tác với anh ta, nhưng người ta không cần của con, giảm giá họ cũng không chịu mua. Con lại tìm mấy quán trà lầu nữa, họ đều nói không có cách chế biến rau dại của Lưu đại tràng. Không cần, thật sự là không tìm được đầu ra rồi. Rau dại này không thể thu vào nhà chúng ta, chỉ có nước ôm đống. Phùng Phương nghe thấy vậy, sắc mặt lập tức trắng bệch. Dân làng Trần Gia Thôn nghe xong lời của Trần Tam, trên mặt đều lộ vẻ bừng tỉnh, ánh mắt nhìn Trần Tam tràn đầy khinh bỉ. Khó trách Trần Tam đột nhiên thu mua rau dại ở Trần Gia Thôn đến thế, hóa ra là định cướp mối làm ăn rau dại của Lưu đại tráng. Thằng nhãi này đúng là không ra gì. Trần Tam, tao không cần biết mày có bán được hay không. Rau dại này chúng ta đã hái theo yêu cầu của mày rồi. Các nhà cộng lại vừa đúng 1000 cân. Rau dại này mày không thu cũng phải thu. Rau dại này tôi còn bán không được, tôi thu làm gì? Khu tao mặc kệ mày. Không thu thì đừng trách chúng tao đập nhà mày. Dừng tay, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Đúng lúc này, thôn trưởng Trần Gia Thôn chạy tới. Thôn trưởng, ông mau làm chủ cho chúng tôi. Bọn họ muốn cướp tiền của chúng tôi, không cho thì đập nhà chúng tôi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Người cầm đầu cũng không dám giấu giếm, kể lại mọi chuyện đầu đuôi.
Chuyện này họ không sai, con trai ông bà họ hái rau dại. Hái rồi thì các người phải thu, các người bán bao nhiêu tiền một cân, hoặc là bán được hay không, đó là chuyện của các người. Dựa vào cái gì? Dựa vào đây là Trần Gia Thôn, các người là người Trần Gia Thôn, đất ở dưới nhà các người thuộc về tập thể thôn, toàn thể dân làng Trần Gia Thôn có quyền quyết định có thu hồi lại mảnh đất này hay không. Lời này của ông ấy không khác gì cảnh cáo Phùng Phương. Nhà họ bình thường giở trò lưu manh thì thôi, bây giờ liên quan đến tiền bạc, nếu đắc tội với cả thôn, đến chỗ ở họ cũng không có. Thôn trưởng, chúng tôi biết rồi, Tiểu Mai cho mọi người vay tiền đi. Trần Mai nghiến răng cuối cùng vẫn lấy tiền ra. Thanh toán xong tiền rau dại cho dân làng, sớm thanh toán cho chúng tôi đã không có nhiều chuyện như vậy rồi, cứ tưởng mình là ai chứ. Chỉ có Lưu Đại Tráng dung túng cho các người thôi. Hư, không có bản lĩnh của Lưu Đại Tráng, không người ta thu mua rau dại cái cũng gì, không soi gương xem lại mình đi. Nghe thấy lời của dân làng, sắc mặt 4 người nhà họ Trần lúc xanh lúc tím, đợi tất cả dân làng đi hết, Trần Tam mới thở phào nhẹ nhõm. Một lũ trò má khinh người rồi. Có một ngày ta sẽ kiếm được nhiều tiền. Im miệng, xem mày làm chuyện tốt gì kìa. Bây giờ 1000 cân rau dại này ứ đọng trong tay rồi, mày nói xem phải làm sao đây? Chuyện này trách em được sao? Muốn trách thì trách chị ấy, nếu không phải tại chị vô dụng, không giữ được trái tim của Lưu Đại Tráng, thì bây giờ việc buôn bán rau dại phải là của nhà chúng ta. Mà đã hỏi ông chủ quán trà kia rồi, họ thu mua rau dại của Lưu Đại Tráng 4 tệ. Bây giờ một ngày Lưu Đại Tráng kiếm được 2000 tệ, một ngày kiếm được 2800 tệ, trừ đi chi phí thu mua rau dại, cũng vẫn còn kiếm được 2100 tệ. Trời à, bây giờ Lưu Đại Tráng giàu có vậy rồi. Trần Mai, em trai con nói không sai, nếu không phải tại con vô dụng, thì việc buôn bán rau dại của Lưu Đại Tráng đã là của nhà chúng ta rồi. Mẹ mặc kệ con dùng cách gì bảo Lưu Đại Tráng thu mua 1000 cân rau dại này của chúng ta đi. Con phải để nó giao việc làm ăn này cho Trần Tam quản lý. Tiền xính lễ cưới tôi có thể xem xét bớt cho một ít. Bây giờ nó có chút khả năng kiếm tiền, cũng coi như xứng với con rồi. Trần Mai nghe vậy, nhớ lại thái độ lạnh nhạt của anh ta với mình ở phố đi bộ trước đây, còn cả mức độ thân thiết với Hạ Lạc Tuyết mặt lộ vẻ do dự. Tôi muốn chinh phục lại trái tim của Lưu Đại Tráng, em rằng phải cho Lưu Đại Tráng đến chút ngọt ngào. Nói ra thì tôi và Lưu Đại Tráng trước đây ở bên nhau 2 năm. Con chưa từng bị Lưu Đại Tráng đụng vào người một lần nào. Nếu chủ động quyến rũ Lưu Đại Tráng, cho anh ta chút ngọt ngào, anh ta chắc chắn sẽ lập tức vứt bỏ Hạ Lạc Tuyết và ở bên tôi thôi. Mẹ, chuyện này giao cho con. Chị Liễu Anh Trương, đã xảy ra chuyện gì vậy mà vội vã gọi tôi đến vậy? Lão Lưu đội trưởng Lý mất tích rồi. Sao cơ? Sáng sớm hôm nay, tôi đã nhận được điện thoại của vợ Lý Ái Quốc. Hỏi Lý Ái Quốc có phải đang uống rượu ở chỗ tôi không? Tôi mới biết Lý Ái Quốc đã không về nhà cả đêm. Tôi gọi điện cho cục thì mới phát hiện, cùng với một nữ thuộc cấp đi tuần tra cùng anh ấy, cũng không thể bóng dáng đâu. Cục đang khẩn cấp tìm kiếm để tránh vợ Lý Ái Quốc lo lắng, nên mới không nói cho cô ấy biết. Xem ra chuyện kiếp trước sắp bắt đầu rồi. Mọi người nhìn tôi như vậy làm gì? Cậu em Lưu Đại Tráng, đội trưởng Lý mất tích là vì nghe theo lời khuyên của cậu. Bây giờ ở đây cũng không có người ngoài, cậu có phải nên nói gì đó với chúng tôi không? Đúng đó lão Lưu. Đội trưởng Lý bây giờ sống chết chưa rõ, hay là cậu dùng trực giác của mình tính xem có cách nào không? Chuyện này nói ra thì dài dòng, cũng không kịp nói rõ nữa. Đội trưởng Lý mất tích, rất có thể gặp nguy hiểm gì đó rồi. Cứu người trước là quan trọng. Nếu mọi người tin tôi, bây giờ hãy để người nhà đội trưởng Lý thông báo cho cục cử người đến khu cảnh phía đông một chuyến, có vụ án lớn. Nói xong tôi liền đi về phía khu cảnh sát bên ngoài. Cậu muốn đi đâu? Đi cứu người. Bên ngoài một căn nhà nhỏ trên đỉnh núi khu du lịch Đông Lý, có 2 nhóm người đang đối đầu nhau. Bên cạnh Lý Ái Quốc, có một bóng người đang nằm giãy giụa không ngừng. Đường Vũ đang cố sức khống chế anh ta. Người này không phải là kẻ xấu mà là Lý Ái Quốc, chàng trai trong cặp tình nhân mà họ muốn cứu. Vì cô gái đang ở trong tay bọn cướp, chàng trai muốn liều mạng với bọn cướp. Đường Vũ buộc phải khống chế anh ta, còn cô gái thì rơi vào tay bọn cướp. Mấy người cứ giằng co như vậy suốt một ngày một đêm. Tinh thần của cả hai bên đều đã mệt mỏi đến cực điểm, nhưng không ai dám lơ là. Thả tôi ra, tôi phải đi cứu cô ấy. Cậu bình tĩnh lại đi. Tôi biết cậu rất lo lắng cho sự an nguy của bạn gái, nhưng đối phương là 2 tên cướp hung ác. Sự kích động của cậu chỉ khiến đối phương mất lý trí. Cậu phải tin chúng tôi sẽ cứu bạn gái cậu ra. Nhưng trước đó, tôi phải đảm bảo an toàn cho cậu trước. Phía sau chúng ta là đường xuống núi. Cậu đi trước đi, tôi có thể. Cô ấy không thể xảy ra chuyện gì, nếu không thì đừng nói là nhà tôi không xong. Thậm chí cả thành phố các người cũng không xong đâu. Chúng tôi chỉ muốn một con đường sống. Thả chúng tôi đi. Đợi khi chúng tôi an toàn, sẽ trả cô ta lại cho các người. Đúng vậy, đợi khi chúng tôi an toàn sẽ thả cô ta ra. Không thể nào. Các người bắt cóc con tin đã cấu thành tội bắt cóc. Bây giờ các người thả con tin rồi theo chúng tôi về, vẫn có thể tranh thủ khoan hồng. Điều mà Lý Ái Quốc có thể làm bây giờ là giằng co với đối phương, đọ sức xem tinh thần ai trụ không nổi trước. Tìm kiếm cơ hội đối phương sơ hở, nổ súng giải quyết bọn cướp, không cho chúng ta đường sống. Vậy thì tất cả cùng chết đi. Hắn chuẩn bị giải quyết con tin trước, rồi liều mạng với Lý Ái Quốc. Đừng mà. Chàng trai thấy vậy kinh hãi kêu lên. Người khác không biết, nhưng anh ta biết rất rõ thân phận và lai lịch của cô gái mình. Vì muốn lấy lòng, hắn cố ý hẹn cô đi du lịch, chỉ vì muốn có quan hệ tốt với hắn. Không ngờ bây giờ quan hệ không tốt, ngược lại hại cô gái mất mạng. Mình cho dù sống sót trở về, em rằng cũng bị người nhà lột ra, sau đó giao cho nhà cô gái xử lý. Đợi chút, tôi đồng ý yêu cầu của anh. Đừng giết, tôi để các anh đi. Muốn lừa tôi, cứ chết hết cho tao. Lưu Đại Tráng. Từ đầu đến cuối,
Vẻ mặt của cô gái này đều vô cùng thản nhiên, như thể đã trải qua rất nhiều sóng gió. Dù chỉ vài giây trước xích chết dưới họng súng, cũng không hề sợ hãi. Nhóc con cho dù chết tao cũng phải kéo mày theo. Vậy thì phải xem mày có bản lĩnh đó không? Thế là tôi và tên cướp giằng co nhau. Đường Vũ thấy vậy liền định xông lên giúp đỡ, nhưng bị Lý Ái Quốc ngăn lại. Đội trưởng Lý cứ xen đã. Đội trưởng Lý, trong người tên cướp có dao găm, một mình anh ấy sao ứng phó nổi? Chưa chắc, nhìn từ chỗ cậu cũng nhìn ra vấn đề rồi. Đội trưởng Lý, cao thủ cận chiến này là ai vậy? Một người bạn cao nhân của tôi. Chưa đến vài phút, tên cướp đã bị tôi đánh ngất xỉu. Lão đệ Lưu, may mà có cậu xuất hiện, nếu không hôm nay em rằng tôi hơi khó thu xếp rồi. Đúng rồi, sao cậu biết chúng tôi ở đây? Trực giác thôi, lão đệ Lưu, đây là lần thứ 2 cậu giúp tôi một việc lớn. Ân tình này của cậu, em rằng cả đời này tôi không trả hết được. Tôi liếc nhìn bên cạnh, thấy cậu thanh niên đang lo lắng cho cô gái có bị thương không. Anh Lý, anh còn nhớ mấy hôm trước tôi nói gì với anh không? Lý Ái Quốc nghe vậy ngẩn người, rồi mở miệng nói thiên cơ bất khả lộ. Quý nhân của anh ở ngay bên cạnh đó, tôi phá được một vụ bắt cóc. Chắc chắn là có khen thưởng rồi, hơn nữa hai tên tội phạm này hung ác cực độ. Trên tay chắc chắn đã dính không ít mạng người, không chừng là tội phạm trốn nã thập ác bất xá nào đó. Tôi đã bắn chết một tên tội phạm, cứu được tính mạng 2 người. Tam đảng công không, nhị đảng công cũng chưa biết chừng. Đây chính là cơ hội thăng tiến mà Lưu Đại Tráng đã nói với tôi trước đây. Trực giác này chuẩn thật. Cục trưởng Lý ở đây không còn việc gì nữa, tôi xin phép đi trước. Dành thì đến lầu trà Cát Tường uống trà. Nghe thấy 2 chữ cục trưởng Lý, Lý Ái Quốc mắt sáng lên. Đợi xong việc, tôi mời cậu ăn một bữa lớn. Cậu đã cứu tôi nợ cậu một mạng. Cậu tên gì? Nói cho tôi biết để sau này tôi còn báo đáp cậu. Toàn bộ huyện Phượng Hoàng, thậm chí là thành phố Trầm Hương, còn chưa ai có được câu nói này của cô ấy. Ngay cả tôi có lấy lòng cô ấy thế nào, cũng không dám mong chờ câu nói này. Cứ gọi tôi là Lôi Anh là được. Ha ha, Lôi Anh, tên này cũng hài hước đấy. Tự coi mình là người tốt làm việc thiện, không để lại tên. Nhưng tôi không thích nợ ai cái gì. Ân tình này nhất định phải trả. Nhưng ngay khi tôi về đến trước cửa nhà, lại thấy Trần Tam và Trần Mai đang lái một chiếc xe ba gác, phía sau chở đầy rau dại, đợi ở trước cửa nhà tôi. Cô đến đây làm gì? Lưu Đại Tráng, tôi có 1000 cân rau dại ở đây. Là em trai tôi ở thôn Trần Gia thu mua với giá 1,5 một cân. Bây giờ bán cho anh với giá 2 tệ một cân đấy. Lưu Đại Tráng, tôi có 1000 cân rau dại ở đây. Là em trai tôi ở thôn Trần Gia thu mua với giá 1,5 tệ một cân. Bây giờ bán cho anh với giá 2 tệ một cân đấy. Anh có muốn nghe không? Cô đang nói cái gì vậy? Lưu Đại Tráng, tôi đang cho anh một bậc thang để xuống đấy. Để anh có thể tìm một lý do để tỏ ý tốt với em trai tôi và bố mẹ tôi. Anh đánh em trai tôi, xem như đắc tội chết nó, rồi lại còn hủy hôn ngay tại chỗ, khiến bố mẹ tôi có ý kiến rất lớn về anh. Bây giờ, bố mẹ và em trai tôi thấy anh vì chuyện thu mua rau dại mà bận đến sứt đầu mẻ chán, đã thu mua giúp anh nhiều rau dại như vậy, không chấp nhận chuyện cũ mà đến giúp anh. Đây đã là bố mẹ và em trai tôi. Cho anh một cơ hội làm hòa, một bậc thang để xuống, anh phải nắm chắc đấy. Rõ ràng là Trần Tam lừa gạt, chuyện làm ăn rau dại của tôi, thu mua rất nhiều rau dại, muốn cướp mối làm ăn của tôi. Kết quả rau dại đều bị thổi giữa trong tay. Bây giờ lại muốn bán tống bán tháo cho tôi. Không cần đâu, ý tốt của bố mẹ và em trai cô tôi xin nhận. Rau dại này tôi không dám nhận đâu, cô mang về đi. Lưu Đại Tráng, em biết trong lòng anh vẫn còn oán hận. Chúng ta ở bên nhau 2 năm rồi, tình cảm này sao có thể nói bỏ là bỏ được. Nhất định là vì anh quá yêu em, nên mới yêu sâu đậm hận càng nhiều. Chuyện sinh lễ em đã thuyết phục được bố mẹ rồi. Chỉ cần anh nhận 1000 cân rau dại này, bọn họ bằng lòng giảm tiền sinh lễ. Đây đã là nhượng bộ lớn nhất của bố mẹ em rồi. Thấy cứng không được, Trần Mai đổi chiến lược sang mềm mỏng. Vậy sao? Nói vậy tôi còn phải cảm ơn bố mẹ cô à? Người một nhà không cần phải nói cảm ơn. Đợi sau khi kết hôn, anh giao việc làm ăn rau dại trong tay cho em trai em quản lý là được. Mẹ em nói rồi, việc làm ăn vẫn là giao cho người nhà giúp quản lý mới yên tâm. Em cũng thấy vậy, loại việc nặng nhọc này để em trai em làm là được rồi. Sau khi kết hôn anh chỉ cần ở bên em giúp em nấu cơm, làm việc nhà rồi em vui vẻ là được. Dù sao em ở bên anh, không phải vì anh có bao nhiêu tiền, chỉ là muốn anh ở bên em nhiều hơn thôi. Dù anh có là kẻ vô dụng, dân làng xung quanh nghe đến đây ai nấy đều xôn xao cả lên. Đây là Trần Mai đang cúi đầu trước Đại Tráng. Cầu xin Đại Tráng quay lại rồi. Con đàn bà này giỏi giả vờ đáng thương. Lạc Tuyết nhà ta từ nhỏ đã mạnh mẽ rồi. Em là khoản giả vờ đáng thương này không bằng cô ta đâu. Chị dâu Lạc Tuyết, chị mau lên ngăn Trần Mai giả vờ đáng thương đi. Nếu không anh Lưu có khi lại siêu lòng đấy. Đúng đó chị dâu Lạc Tuyết. Trước đây anh Lưu vì Trần Mai mà làm bao nhiêu chuyện ngốc nghếch. Chắc chắn là rất yêu Trần Mai. Chỉ là vì Trần Mai và người nhà cô ta làm anh Lưu tổn thương quá nhiều, anh Lưu mới chán nản thôi. Giờ Trần Mai dùng chiêu ngọt ngào, anh Lưu có khi không chống đỡ nổi đâu. Giờ chỉ có chị mới có thể giúp anh tỉnh táo lại thôi. Tôi tin Đại Tráng có thể xử lý tốt chuyện này. Trần Mai, tôi khuyên cô nên đến bệnh viện huyện khám khoa thần kinh đi. Tôi nghĩ cô bị bệnh ảo tưởng đấy. Nếu không sao mặt cô dày đến mức bắt tôi phải trả gấp đôi giá để mua lại 1000 cân rau dại này của Trần cô. Mai vốn còn đang lên kế hoạch cho tương lai, biểu cảm trên mặt liền thay đổi. Dân làng thôn Đại Thạch xung quanh nghe thấy vậy đều xôn xao cả lên. Chị em nhà họ Trần mang đến 1000 cân rau dại, bảo Đại Tráng mua hơn nữa còn là giá gấp đôi. Thế chẳng phải là 2 tệ một cân sao? Họ lấy đâu ra cái mặt đó vậy? Rau dại vốn dĩ không phải thứ gì đáng giá. 1 tệ một cân đó là Đại Tráng giúp đỡ chúng ta rồi.
Những lời bàn tán xung quanh chuyển đến tai Trần Mai, khiến sắc mặt cô ta vô cùng khó coi. Lưu đại tráng, 1.000 cân rau dại này anh thật sự không chịu mua sao? Không mua, anh không sợ tôi nói với họ sao giá rau dại của anh bán cho những quán trà ở huyện là bao nhiêu sao? Thấy dẻo miệng không được. Liền định uy hiếp tôi rồi à? Tôi nói cho cô biết, tôi không sợ nhất là trò này đấy. Cô muốn nói thì cứ nói đi. Lưu đại tráng anh chắc chứ? Anh đừng hối hận nếu tôi mà nói ra. Anh chẳng có của ngon mà ăn đâu. Tùy cô, thưa toàn thể dân làng Đại Thạch. Tôi có chuyện muốn nói với mọi người. Mọi người có biết không, Lưu đại tráng thu mua rau dại vất vả hái lượm của mọi người, đem đến Trà Lâu ở huyện bán. Mọi người biết bán được bao nhiêu tiền một cân không? Lời này vừa nói ra, quả nhiên ánh mắt của mọi người đều bị thu hút. Lần lượt nhìn về phía Trần Mai. 4 tệ một cân đó, mọi người bán cho anh ta. Anh ta quay tay bán ra với giá gấp 4 lần. Lời này vừa nói ra, dân làng có mặt đều vô cùng kinh ngạc, xôn xao trên mặt tràn đầy vẻ khó tin. Cái gì 4 tệ một cân vậy là gấp 4 lần rồi? Rau dại lại đáng giá như vậy sao? Đại tráng, chuyện này anh làm có hơi không phải rồi. Đúng vậy, rau dại chúng tôi vất vả hái được. Anh quay tay bán 4 tệ một cân cho người ta, chi trả chúng tôi 1 tệ một cân, có phải là quá ít rồi không? Đại tráng, anh làm vậy là không tốt với người trong thôn đâu. Theo mấy người dân này mở miệng, những người dân khác cũng bắt đầu xì xào bàn tán. Trong lời nói có nhiều bất mãn. Lưu đại tráng là anh chọc tôi trước. Anh không cần rau dại của tôi thì đừng trách tôi phá hỏng việc buôn bán rau dại của anh. Các bác các thím nghe cháu nói một câu. Anh cứ nói cho chúng tôi biết. Trần Mai nói có đúng không? Cô ấy nói đúng. Rau dại này tôi bán cho Trà Lâu ở huyện với giá 4 tệ một cân. Lời này vừa nói ra mọi người đều giật mình. Các thím ơi, tiền bán rau dại này tôi có kiếm được. Nhưng chúng ta nói một câu thật lòng, tiền tôi kiếm được là trên tiền đề, kể cả thôn đều kiếm được tiền. Giá thu mua rau dại 1 tệ một cân, tôi tin rằng 10 dặm 8 thôn cũng không tìm được cái giá này đâu. Thậm chí nó là loại rau dại này ở thôn khác chỉ là cỏ dại mọc đầy núi. Tôi nói với các thím, đủ để các thím mỗi ngày kiếm nhẹ nhàng 20 tệ. Số tiền này còn rẻ hơn đàn ông trong nhà các thím đi làm vất vả kiếm tiền, đúng không? Dân làng xung quanh nghe thấy vậy, vẻ mặt bất mãn giảm đi nhiều. Đại tráng, nói thì nói vậy, nhưng 1 tệ một cân ít quá. Có thể tăng thêm cho chúng tôi chút nữa không? Không tăng được đâu, mọi người biết mà, rau trồng ở chợ bây giờ giá cũng chỉ có 5 hào một cân thôi. Rau dại trên núi đây vốn dĩ đã rẻ hơn rau thường rồi. Tôi thu mua 1 tệ một cân, đã là tăng gấp đôi giá cho mọi người rồi. Còn về rau dại tôi thu về, có thể bán được giá cao ở Trà Lâu trong huyện là vì tôi đã cung cấp cho Trà Lâu một món rau dại trộn đặc biệt, khiến món này bán chạy. Bà chủ Trà Lâu độc quyền nguồn rau dại của tôi với giá cao. Có thể nói rau dại này chỉ có tôi mang đi bán, mới bán được giá cao, tôi mới có thể đưa ra giá thu mua 1 tệ một cân cho mọi người. Nếu mọi người không tin, có thể hỏi anh ta. Hôm nay anh ta thu một mẹ rau dại ở thôn Trần Gia, mang ra huyện bán được bao nhiêu? Trần Tam vừa nghe tôi nói vậy cả người biến sắc. Tất cả dân làng chú ý đến vẻ mặt của Trần Tam, liền biết tôi nói không sai. Còn nữa mọi người cũng thấy rồi đấy, rau dại này trên núi ở mấy thôn gần đây đều có. Ngay cả Trần Tam cũng có thể dễ dàng thu 1.000 cân rau dại. Rau dại này dù tôi không thu mua ở thôn Đại Thạch, mà đi thu ở thôn khác, tôi tin rằng dù chỉ 6-7 hào một cân, cũng có đầy người sẵn lòng hái bán cho tôi. Nói đến đây tôi nhìn lướt qua mọi người. Ai nấy nghe xong lời tôi trên mặt đều lộ vẻ hoảng hốt. Tôi cũng không muốn vậy, nhưng lòng người vốn không bao giờ thỏa mãn. Dù tự mình bán 1 tệ một cân hay 1 tệ rưỡi một cân, thậm chí 2 tệ một cân thu mua rau dại, vẫn sẽ có người thấy giá thấp. Đã vậy thì nhắc nhở họ một chút, anh Lưu nói đúng. Nếu không có anh Lưu thu mua rau dại trong thôn, chúng ta có lẽ vẫn chỉ là đám lưu manh, suốt ngày lêu lổng. Anh Lưu thu rau dại của chúng ta, mang đi bán được bao nhiêu tiền? Đó là bản lĩnh của anh ấy. 1 tệ một cân đã giúp chúng ta mỗi ngày kiếm được mấy chục tệ rồi. Bây giờ không biết bao nhiêu thôn khác đang ghen tị với thôn chúng ta có người tốt như anh Lưu, sẵn lòng dẫn chúng ta làm giàu. Những người dân xung quanh nghe tôi và lời của Tam Cẩu, mấy người đều gật đầu đồng ý, nhưng bất mãn trong lòng tan biến không còn dấu vết. Nếu không có tôi, họ đến cơ hội kiếm tiền này cũng không có. Thím Lý tôi nhờ chú Lý rất thích uống rượu. Mỗi ngày đi làm thuê kiếm được 10, phải tiêu hết 3. Bây giờ thì mỗi ngày ít nhất cũng kiếm được 20. Cho dù thỉnh thoảng thím hái nhiều hơn 5 cân, anh Lưu vẫn trả cho thím tiền của 5 cân này. Thím còn chưa hài lòng sao? Thím Lý trên mặt lộ ra một nụ cười lúng túng, không dám nói gì nữa. Mấy thím thích tham của rẻ khác, thấy ngay cả thím Lý cũng không dám nói gì. Bọn họ đương nhiên cũng không dám đưa ra ý kiến gì. Trần Mai thấy cảnh này không khỏi có chút kinh ngạc. Tôi vốn tưởng rằng những người dân trong thôn này nhất định sẽ làm ầm ĩ với Lưu Đại Tráng, cho dù không đập phá nhà của Lưu Đại Tráng, cũng nhất định sẽ túm lấy anh ta không buông. Không ngờ anh ta chỉ bằng vài ba câu đã giải quyết được mâu thuẫn. Tay ăn nói của anh ta khi nào lại lợi hại như vậy? Trần Mai, cô còn chưa đi sao? Cảm thấy còn chưa đủ mất mặt sao? Lưu Đại Tráng, tôi thật sự hết cách rồi. Những lời vừa nãy anh đừng để trong lòng. Anh có thể thu mua lô rau dại này của em trai tôi theo giá 1,5 một cân được không? Giúp chúng tôi giữ lại vốn, tôi và em trai tôi sẽ cảm kích anh. Mỗi ngày tôi thu mua không được nhiều rau dại lắm, chỉ vài trăm cân thôi. Cô có thể cầu xin mấy thím trong thôn tôi, nếu họ đồng ý nhường phần rau dại của mình cho cô, tôi có thể thu mua. Nói xong tôi liền quay người về nhà. Dân làng xung quanh nghe tôi nói vậy, ai mà không hiểu ý tôi lập tức lên tiếng đuổi Trần Mai, Trần Tam bọn họ đi. Trần Mai và Trần Tam thấy vậy vội vàng lái xe rời đi, vô cùng chật vật. Chị, nhiều rau dại thế này bán không hết, chúng ta phải làm sao? Còn làm sao được nữa? Sau này nhà chúng ta ngày nào cũng ăn rau dại. Vừa nghe đến những ngày tháng tới đều phải ăn rau dại nhạt nhẽo,
Mặt Trần Tam trầm xuống, hắn ta bao giờ phải chịu loại khí này. Không được, chị, tôi nuốt không trôi cục tức này. Tôi không nuốt trôi thì cậu có thể làm gì? Có bản lĩnh thì cậu bán hết chỗ rau dại này đi. Chị, rau dại này em bán không được. Vậy thì em sẽ khiến rau dại của Lưu Đại Tráng cũng bán không được. Cậu muốn làm gì? Trần Tam liền hạ giọng lẩm bẩm. Nghe xong trên mặt Trần Mai lộ ra vẻ do dự. Làm vậy thật sự được sao? Có khi nào làm lớn chuyện quá không? Đến lúc đó sợ là khó thu dọn. Chị yên tâm đi, loại chuyện này em không phải lần đầu làm. Chị cứ chờ xem. Được, vậy thì để Lưu Đại Tráng làm ăn rau dại này cũng không xong. Nếu không đợi hắn ta kiếm được nhiều tiền hơn, sẽ coi thường nhà chúng ta mất. Đại Tráng, với tính cách của Trần Mai và Trần Tam, cháu từ chối thu mua rau dại của họ. Sau này chắc chắn họ sẽ ngáng chân cháu. Cháu phải cẩn thận đấy. Yên tâm, cháu biết chừng mực. Chị em nhà họ Trần muốn ngáng chân cháu chẳng qua là từ giá đỗ, bún tàu và việc buôn bán rau dại mà thôi. Họ không vào được nhà ăn trường hợp. Ở đây không làm chuyện xấu được. Nơi duy nhất có thể làm vậy là ở lầu trà các Tùng Liễu Doanh. Trốn náo nhiệt. Lạc Tuyết nói không sai. Trần Tam xấu xa như vậy chắc chắn sẽ không bỏ qua đâu. Yên tâm, anh biết chừng mực. Lạc Tuyết, ngày mai chúng ta cùng nhau đi dã ngoại nhé. Được đó. Năm mới có ngày nghỉ em muốn đi chơi. Ngày mai chúng ta cùng nhau đi dã ngoại. Em không đi đâu, em phải trông coi giá đỗ trong sân. Đừng mà tỷ. Lạc Tuyết, tỷ không đi chúng ta đi chơi còn có ý nghĩa gì nữa? Anh trai em chỉ muốn hẹn hò với tỷ thôi. Tỷ không cho anh ấy cơ hội thì em làm sao có cháu sớm được. Tử Tình, em đừng nói bậy, chị giận đó. Lạc Tuyết, ngày mai con cùng Đại Tráng Tiểu Tình đi chơi đi. Giá đỗ trong sân nhà con cứ để chúng ta trông là được. Đúng đó, con bé này từ nhỏ đến lớn có mấy khi được đi chơi đâu. Không phải chăm sóc ông nội thì cũng bận rộn với việc trồng giá đỗ, cũng nên thư giãn một chút. Đúng vậy Lạc Tuyết. Ba mẹ và em gái anh đều nói vậy rồi, nể mặt anh đi dã ngoại với anh đi. Vậy được thôi. Sáng hôm sau tôi dậy thật sớm, mang rau dại và đồ ăn sáng đến huyện thành. Tối qua đã hẹn với Hạ Lạc Tuyết và Lưu Tình, hôm nay sẽ đi dã ngoại, nên tôi phải nhanh chóng giao những thứ này, rồi đến chợ mua đồ dùng cho buổi dã ngoại. Sau khi lái xe đến huyện thành, tôi đi thẳng đến lầu trà Cát Tường. Sau khi cân xong, quản lý lầu trà Cát Tường lộ vẻ áy náy. Ông chủ Lưu, tôi muốn xin lỗi anh. Hôm qua tôi lỡ miệng nói giá thu mua rau dại cho người ngoài biết. Chuyện nhỏ thôi, tuy rằng Trần Tam kia có đến gây sự với tôi, nhưng đã bị tôi đuổi đi rồi. Nghe giọng tôi, hình như không có ý trách cứ anh ta. Quản lý trà lâu Cát Tường lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Ông chủ Lưu, Liễu tổng đang ở trong trà lâu, cậu có muốn vào uống chén trà không? Thôi tôi còn chút việc phải đi chợ mua chút đồ. À phải rồi quản lý, chỗ anh có gà mái tươi đã làm sạch chưa? Tốt nhất là loại 2 kg. Có thì có, chỉ là ông chủ Lưu, anh định chuẩn bị đưa vợ và em gái đi dã ngoại à? Nếu chỗ anh có gà mái đã làm thịt sẵn thì bán cho tôi. Một con tôi cũng đỡ phải mất công làm thịt ra. Là vậy, tôi sẽ bảo người chọn cho cậu con gà mái béo múc. Không lâu sau, nhân viên trà lâu mang đến con gà mái tươi đã gói cho tôi. Quản lý Chu, mấy ngày này việc làm ăn của trà lâu thế nào? Nhờ phúc của ông chủ Lưu, có rau dại trộn và sữa đông dừa thỏ trắng. Hai món trà đặc biệt này ở trà lâu rất được ưa chuộng. Phạm thị trước đây không tốt lắm, nhưng từ khi ông chủ Lưu, anh đưa ra hoạt động mở sò lấy thịt, rất nhiều người đến trà lâu chế biến thịt. 2 ngày nay việc làm ăn của Phạm thị đã khởi sắc. Nói cho cùng, vẫn là do thực đơn của Phạm thị không đủ hấp dẫn. Thực khách chỉ có thể dựa vào chiêu trò để thu hút các quán ăn. Trà lâu ở huyện thành, các món ăn gia đình, sở trường của đầu bếp cũng cần giống nhau, hương vị cũng không khác biệt lắm. Vì vậy đối với thực khách mà nói, khả năng lựa chọn rất lớn. Tôi khẽ gật đầu. Trong thời đại này muốn mở chuỗi cửa hàng ăn uống thì phải có món ăn đặc trưng của riêng mình. Nghĩ đến đây tôi đưa một tờ thực đơn cho quản lý Chu. Đây là món mới tôi nghĩ ra, anh đưa cho chị Liễu, chắc có thể cải thiện việc kinh doanh ăn uống của trà lâu. Ông chủ Lưu, món này anh nghĩ ra thế nào vậy? Chỉ nhìn cách làm thôi, tôi dường như đã biết nó sẽ ngon đến mức nào rồi. Tôi có thể dự cảm được món này vừa ra mắt chắc chắn sẽ quét sạch việc làm ăn của tất cả các quán ăn trong huyện. Việc kinh doanh ăn uống ở trà lâu của chúng ta thậm chí có thể lấn át việc kinh doanh trà bánh. Món này ở các nhà hàng tỉnh thành đã rất phổ biến rồi, chỉ là cải tiến một chút cách làm của nó thôi, giảm bớt thời gian chế biến. Món này cần một cái chung sắt đặc biệt, anh nhờ nói với chị Liễu bảo chị ấy tìm người làm. Ông chủ Lưu, yên tâm, cái đồ nghề kiếm cơm này tôi sẽ coi trọng. Ông chủ Lưu, món mới này tên là gì? Gà quê giòn da Quảng Đông. Món này có thể nói là một món đặc sắc của tỉnh thành, thơm nồng mùi tỏi, da giòn thịt mềm. Đem đến các quán ăn nhỏ ở huyện Phượng Hoàng này, món ăn này chắc chắn là một vương bài. Sau khi rời khỏi trà lâu Cát Tường, tôi lại đến trung tâm thương mại của huyện. Tôi đến trung tâm thương mại là để mua cho em gái Lưu Tình một vài dụng cụ cần thiết cho việc học mỹ thuật. Tuy rằng Lưu Tình có năng khiếu mỹ thuật rất cao, nhưng ngày thường vẽ tranh cũng chỉ có thể dùng bút chì bình thường, vẽ trên giấy nháp bình thường, ngay cả dụng cụ vẽ chuyên nghiệp cũng không có. Cô bé không kịp trở tay, dụng cụ mỹ thuật cầm trên tay bị đụng rơi xuống đất. Anh làm cái gì vậy? Đi đường không có mắt à? Đi nhanh như vậy, xin lỗi nha, tôi giúp bạn nhặt lên. Tôi cũng không giận, sau khi xin lỗi, liền cúi người nhặt dụng cụ mỹ thuật trên đất lên. Cô bé, đây là ví tiền của cô. Cả dụng cụ mỹ thuật nữa, cô kiểm tra dụng cụ đi, xem có bị rơi hỏng cái nào không. Tôi đền cho cô, không cần đâu, vừa rồi tôi cũng có lỗi. Tôi đang vội đi gặp bạn, nên đi hơi nhanh, tôi còn nổi nóng với anh. Thật sự xin lỗi. Sau khi chúng tôi nói chuyện vài câu, cô bé đã rời đi. Sau đó tôi đến một cửa hàng văn phòng phẩm, mua cho Lưu Thanh một số giấy vẽ phác họa chuyên dụng, bút chì, than màu vẽ và những thứ học mỹ thuật và âm nhạc.
Quả thực, không phải gia đình bình thường nào cũng có thể chi trả được. Chỉ mua vài dụng cụ mỹ thuật đã tốn 6-70 đồng, tương đương với tiền lương 7-8 ngày làm việc vất vả của người bình thường. Anh không được đi, anh vừa đâm vào tôi. Và ví tiền của tôi đã biến mất. Chắc chắn anh đã lấy cắp ví tiền của tôi. Trả lại ví tiền cho tôi. Cô bé này có thể chất béo. Ra ngoài chưa đến 10 phút đã đâm vào người 2 lần. Cô bé ăn uống thì có thể bừa bãi. Nhưng lời nói không thể nói bừa. Cô có bằng chứng gì chứng minh tôi đã lấy ví tiền của cô? Này cô bé, ở nơi đông người thế này cô đừng kèo kèo níu níu. Nếu không người khác sẽ hiểu lầm mối quan hệ của chúng ta. Thì không hay đâu. Đồ lưu manh, cô bé à, nếu cô không đưa ra được bằng chứng, chứng minh tôi lấy ví tiền của cô thì tôi sẽ đi đây. Nói xong anh ta chuẩn bị rời đi. Ai ngờ chàng thanh niên mới đi được vài bước, một bóng người đã đâm vào anh ta, khiến anh ta lùi lại vài bước. Cậu không có mắt à? Đi đường cũng không nhìn sao? Cô bé, ví tiền này có phải của cô không? Đó là ví tiền của tôi, cảm ơn anh. Đây là ví tiền của tôi, cậu nói lại lần nữa đi, ví tiền này là của ai? Cậu thích xen vào chuyện người khác à? Tôi nhớ mặt cậu rồi, chuyện này chưa xong đâu. Cảm ơn anh đã giúp tôi một lần nữa. Anh tên là gì? Cứ gọi tôi là Lưu Đại Tráng. Tôi tên là Đường Nhu, anh có thể gọi tôi là Tiểu Nhu, người nhà tôi đều gọi tôi như vậy. Đường Nhu hơi đỏ mặt, biệt danh này ngoài người nhà ra. Vẫn là người đầu tiên biết đấy, ở trung tâm thương mại này trộm cắp nhiều lắm. Ví của cô rơi 2 lần rồi, em rằng đã bị nhiều kẻ trộm để ý rồi, để tôi đưa cô ra ngoài nhé, như vậy sẽ an toàn hơn. Anh ta muốn tìm cơ hội ở riêng với mình. Hai người cùng nhau tản bộ dạo trung tâm thương mại. Đây chẳng phải là chuyện các cặp đôi hay làm sao? Có phải anh ấy có ý gì với mình không? Không sao chứ, nhiệt độ trán bình thường, hình như không bị sốt. Tôi vẫn là lần đầu tiên được người khác phái chạm vào trán. Tôi không sao. Chúng ta đi nhanh thôi, tôi ra khỏi trung tâm thương mại. Sau đó đến bãi đỗ xe Bà Gác. Cô muốn đi đâu? Có cần tôi đưa cô đi không? Không cần đâu, tôi đợi lát nữa đi xe buýt là được. Thằng nhãi danh cuối cùng mày cũng ra rồi. Ghê đấy, nhanh vậy đã tán được nữ sinh rồi. Là mày muốn gì? Muốn gì ha ha ha. Đương nhiên là xử lý hai đứa mày. Đừng như thấy cảnh này sắc mặt có chút căng thẳng. Cậu ta tuy còn nhỏ nhưng cũng nhìn rõ cục diện trước mắt. Không phải mấy người muốn ví của tôi sao? Tôi đưa ví cho mấy người. Mấy người đừng đánh người, ai thèm mấy đồng tiền lẻ của mày. Tao lấy ví của mày là muốn mượn mày ít tiền tiêu thôi. Không ngờ mày lại không biết điều. Giờ muốn bỏ chút tiền là xong chuyện à? Đâu có dễ vậy, con nhỏ này trông cũng xinh xắn đấy. Lại còn là nữ sinh nữa, non trẻ, anh em lát nữa lôi nó vào hẻm chơi tí. Hai tên côn đồ đều cười hề hề. Không kiêng dè gì mà bàn tán, đều tán thành đề nghị của Vương Tam. Nhưng có lúc nãy mày không phải rất hống hách sao? Mày không phải rất thích lo chuyện bao đồng sao? Sao giờ một câu cũng không dám nói? Tao còn tưởng mày lợi hại lắm. Hóa ra chỉ là một thằng nhãi danh. Lời này vừa thốt ra, hai tên đồng bọn phía sau Vương Tam đều cười ha hả, nhìn tôi với ánh mắt đầy chế giễu. Tuy rằng Lưu Đại Tráng dám người cũng coi như cao lớn, nhưng tay không tấc sắt. Đừng nói là liều mạng với 3 tên côn đồ này. Em rằng đến dũng khí phản kháng cũng chưa chắc đã có. Hôm nay chúng ta em rằng khó thoát khỏi kiếp nạn này rồi. Nói xong rồi, mê mơ nói xong rồi, tao còn tưởng mày cầm gậy sắt. Dẫn theo hai thằng phế vật này đến trước mặt tao, sẽ nói được lời gì? Có trình độ lắm, hóa ra vẫn chỉ có mấy câu đe dọa khủng bố thôi à. Làm nghề gì yêu nghề đó đi, bọn mày là lũ đầu nậu đất cát. Ra đường có thể nói câu nào có chút kỹ thuật được không? Chuyên nghiệp hiểu không? Mấy người phải chuyên nghiệp hơn chút đi. Mấy người như vậy đến đánh cũng không sướng quá. Làm tao thất vọng rồi, hay thằng nhãi mày cũng mồm mép đấy. Tao phải xem, đợi tao đánh gãy hết răng của mày. Mày còn cãi được không? Anh em động thủ, Đại Tráng ca cẩn thận. Thật ra, mấy chiêu thức này lại coi thường đối thủ của tôi chỉ cần vài chiêu đã đánh cho chúng khóc thét. Một loạt động tác này chỉ diễn ra trong vài hơi thở. Đến khi hai tên côn đồ bị đánh ngã xuống, Vương Tam còn chưa kịp phản ứng, anh người đàn ông thật quyến rũ. Lần đầu tiên đỡ tôi không bị ngã, lần thứ hai giúp tôi lấy lại ví tiền. Tính cả lần này bảo vệ tôi không bị côn đồ làm hại. Lưu Đại Tráng đã bảo vệ tôi 3 lần rồi nhỉ? Chẳng lẽ anh ấy chính là Chí Tôn bảo định mạnh của tôi sao? Bây giờ chỉ còn lại mình mày thôi, mày tự xuống cầu, hay để tao giúp, thằng nhãi mày đừng có mà làm tới. Mày giỏi lắm thì đánh được mấy thằng. Đại ca của tao là Hoàng Phong ca, anh ta ở ngay gần đây, tao chỉ cần hô một tiếng là bọn họ đến ngay. Mày dám động vào tao thử xem, tao cho mày ăn không trôi đâu. Hoàng Phong không phải là thằng đầu gấu bị tao đánh cho phục ở tập 13 sao? Xem ra mày cũng nghe danh đại ca tao rồi. Khôn hồn thì bây giờ quỳ xuống dập đầu xin lỗi tao đi. Rồi bồi thường thêm tiền thuốc men nữa, tao còn có thể tha cho mày. Tao động vào mày rồi đấy, mày gọi bố mày đến đây đi. Không hổ danh là Chí Tôn bảo. Ngầu thật. Mày chết chắc rồi con, hôm nay tao nhất định phế tay mày. Vương Tam nổi giận lấy máy nhắn tin ra cắn người. Đại Tráng ca, hay là bây giờ chúng ta mau chạy đi. Một mình anh ta không cản được hai chúng ta đâu. Bọn lưu manh này quen biết nhiều người lắm. Lát nữa chúng ta chạy không thoát đâu. Mấy tên lưu manh này nếu không đánh cho chúng sợ, chúng sẽ không bỏ qua đâu. Tôi không thích để lại rắc rối về sau, vẫn là giải quyết một lần cho xong. Nếu cô sợ thì có thể đi trước.
Lát nữa đánh nhau tôi có thể không lo được cho cô. Anh xem tôi là người thế nào vậy? Anh vì tôi mà gây chuyện với bọn họ. Nếu bây giờ tôi chạy thì tôi còn xứng làm Từ Hà. Bạn của anh sao? Ai to gan vậy? Dám tìm Vương Tam gây sự. Không biết nó là đàn em của tao à? Đại ca, chính thằng nhãi này xen vào chuyện người khác. Ngăn cản tôi khai trương ở Bách Hóa Đại Lầu. Còn đánh người của tôi. Anh phải làm chủ cho tôi, tốt nhất là phế hai tay nó đi. Để tôi hả giận. Nói xong hắn ta rất hiểu chuyện, lấy ra một suất tiền. Nhét vào tay Hoàng Phong. Yên tâm, dám bắt nạt người của tao, tao nhất định phế nó. Đây không phải là 13, kẻ dùng chai thủy tinh phăng đầu tao ở phố đi bộ sao? Còn suýt chút nữa đánh tàn phế tao nữa chứ. Đại ca trùng hợp quá. Trùng hợp thật. Mấy ngày không gặp, vết thương của mày cũng lành gần hết rồi nhỉ? Mẹ kiếp, lần trước bị hắn dùng thiết sơn khấu cấp một đụng phải. Về nhà xò bóp thuốc rượu mấy ngày trời. Hôm nay mới bo được ra khỏi giường. Không ngờ vừa ra khỏi cửa đã gặp phải tên hung thần này. Nghe nói mày muốn giúp đàn em phế tao. Đại ca hiểu lầm. Chắc chắn là hiểu lầm. Đại ca, thằng nhãi này phá hỏng chuyện tốt của em. Con làm bị thương người của chúng ta. Nói nhiều với nó làm gì? Chúng ta đông người như vậy, mỗi người nhổ một bãi nước bọt cũng đủ dìm chết nó. Câm miệng, đây là chỗ để mày nói à? Vương Tam bị cái tát này đánh choáng váng. Đại ca, chuyện vừa rồi chỉ là hiểu lầm. Thằng nhãi này nói bậy bạ, em đã giúp anh tát nó rồi. Anh xem chuyện này, đánh gãy một tay. Chuyện này coi như xong, đánh gãy nó một tay. Vương Tam biến sắc. Đang định mở miệng thì đột nhiên đi bên cạnh. Bẻ gãy tay kèm theo tiếng xương gãy. Tiếng kêu thảm thiết đau đớn của Vương Tam cũng vang lên. Đại ca, anh thấy như vậy đã vừa lòng chưa? Tôi không thích phiền phức. Sau này tốt nhất nên quản lý đàn em của anh cho tốt. Đây đã là lần thứ 2 chọc vào tôi rồi. Lần sau có lẽ tôi không chỉ nói vài câu đâu. Dạ, sau này em sẽ quản lý bọn họ cho tốt. Tuyệt đối không để bọn họ gây chuyện. Có thể khiến một đám lưu manh sợ hãi như vậy. Bối cảnh của hắn chắc chắn rất thần bí. Rốt cuộc hắn là ai? Không hổ là Chí Tôn định mạnh của ta. Cút đi. Hoàng Phong nghe xong như được đại xá. Gọi một đám đàn em nhanh chóng rời đi. Vương Tam, có phải mày có gì muốn nói không? Đại ca, tại sao chúng ta phải chạy? Thằng nhai đó chỉ có một mình, sợ nó làm gì? Mày biết cái gì? Mày có biết tại sao tao nằm trên giường nhiều ngày như vậy? Bây giờ mới dậy không? Vết thương này là do tên hung thần đó đánh. Thằng nhãi đó nhìn như dân nhà quê mới ra. Lại có thể đánh bị thương đại ca. Cho dù hắn có giỏi đánh đấm, chúng ta chẳng phải còn nhiều người thế này sao? Cùng lên, không tin hắn đỡ nổi. Cùng nhau xông lên kẻ dám. Lần trước ta và hổ tử bọn nó mấy người đều bị hắn hạ gục trong một nốt nhạc. Ta còn may mắn chỉ bị đập chai vào đầu. Xương cốt sắp bị đụng cho tàn nát. Mấy thằng hổ tử giờ mặt vẫn còn méo xẹo. Nắn cũng không nắn lại được. Mấy đứa bay, nếu muốn sau này ra đường hù dọa người khác, không kiếm được vợ, thì có thể đi tìm cái tên hung thần đó gây sự. Nghe Hoàng Phong nói vậy, mấy tên lưu manh kia đều sợ hãi rụt cổ lại. Bọn chúng ra đường lăn lộn cũng chỉ vì kiếm tiền và chơi gái. Nếu mặt mũi bị đánh cho mèo mò, sau này còn qua gái kiểu gì? Còn có ông thầy thuốc ngâm rượu thuốc cho bố tao. Sau khi thấy vết thương của tao, nói với tao cái tên hung thần đánh tao chắc chắn là cao thủ luyện bát cực quyền. Hơn nữa công lực không hề yếu. Nếu không phải hắn chịu lực, thì thân thể này của tao chắc chắn nát vụn rồi. Như bù lầy vậy. Nằm trên giường cả đời, chịu lực rồi mà còn suýt chút nữa bị liệt. Nếu vừa rồi chúng ta động thủ, cái tên hung thần kia lại không chịu lực mà đánh với chúng ta, chẳng phải chúng ta đều thành người thực vật hết sao? Vương Tam, mày thấy vừa rồi tao ở trước mặt tên hung thần kia, bẻ gãy tay mày là hại mày hay giúp mày? Là giúp. Tao đa tạ đại ca đã cứu mạng. Lời tuy nói vậy, dù sao tao cũng không giúp mày phế hắn. Tiền này mày cầm lại đi. Vương Phong thấy vậy giả vờ muốn lấy tiền trong túi ra. Đại ca, tiền này là em hiếu kính anh. Làm gì có đạo lý lấy lại. Mấy đứa nhớ kỹ bộ dạng của tên hung thần đó. Lần sau ở huyện tuyệt đối đừng chọc vào hắn. Nếu không đến cái mạng cũng không giữ được đâu. Đại tráng ca, sau này chúng ta còn gặp lại không? Chúng ta có bị mất liên lạc không? Chẳng phải có số điện thoại rồi sao? Sao có thể mất liên lạc được? Đường Như nghe vậy mặt đỏ lên ấp úng, không biết nên nói gì. Được rồi, tôi đi đây. Tuổi này của cháu nên đọc sách nhiều vào, đừng nghĩ đến chuyện khác. Nói xong tôi lái xe đi. Có phải đã nhìn thấu tâm tư của tôi rồi không? Trong lúc suy nghĩ, một chiếc xe hơi dừng trước mặt Đường Nhu. Một tài xế bước xuống xe cung kính cúi chào Đường Nhu. Xin lỗi cô chủ, tôi đến muộn rồi. Không sao đâu. Ba phải lo lắng cho nhiều việc ở một nơi lớn như vậy. Chú mỗi ngày phải đưa đón ba đi bao nhiêu nơi. Giờ còn phải đến đón con nữa. Con làm phiền chú rồi. Không phiền đâu cô chủ, lên xe đi. Chú có thể giúp cháu tra một người được không? Tiểu thư cứ phân phó. Anh ta tên là Lưu Đại Tráng. Hơn 20 tuổi, chắc không phải người ở huyện này. Cướp trung tâm thương mại à? Sao trên xe nhiều đồ thế? Có ai nói anh trai mình như thế không? Đại Tráng, anh mua gì thế? Cũng không có gì, đã nói là đi dã ngoại, chắc chắn không thể thiếu đồ ăn vặt. Nên anh đã ra chợ đầu mối mua một ít đồ ăn vặt. Sau này em ở nhà có thể lấy ra ăn. Anh nhiều đồ ăn vặt thế, anh chắc là mua về cho chúng ta đi dã ngoại ăn chứ. Chỗ này đủ cho bố mẹ mở một cái tạp hóa nhỏ rồi đấy. Đại Tráng, anh định để chúng ta mở tạp hóa đấy à?
Mở tạp hóa thì mở thôi, chúng ta lắp thêm điện thoại. Trực tiếp dựng một cái lán nhỏ ở tầng 1, mở tạp hóa bán đồ ăn vặt. Có người trong thôn cần gọi điện thoại. Chúng ta sẽ tính phí theo giá điện thoại công cộng. Ở tạp hóa nhà trường thôn. Tính phí là được, tính phí là tốt rồi. Ông ấy và Lưu San mỗi ngày dậy sớm, làm xong giá đỗ và bánh cuốn. Thời gian rảnh còn rất nhiều. Ông ấy mỗi ngày, ngoài việc giúp con dâu tương lai trồng giá đỗ thì cũng không có việc gì làm. Có chút buồn chán, mở một cái tạp hóa nhỏ, thời gian của ông ấy cũng sẽ trôi nghĩa hơn. Mẹ nó à, em thấy anh nói đúng. Vậy thì nghe mẹ đi mở một cái tạp hóa nhỏ. Lát nữa bảo Uông Công tìm mấy người lấy chút vật liệu xây dựng qua. Dựng một cái trò đơn giản làm tạp hóa. Đừng thấy tạp hóa ở thôn quê đơn sơ hơn nữa. Chỉ bán mấy món đồ ăn vặt nhưng lợi nhuận thì rất lớn đấy. Chỉ cần một cái tạp hóa nhỏ muốn nuôi sống cả gia đình đều không thành vấn đề. Đừng lát nữa bây giờ đi tìm Uông Công ở đầu thôn. Sắp xếp một chút đi. Cần thêm bao nhiêu tiền em lo. Nói xong, anh ta liền giục Lưu San đi đầu thôn tìm Uông Công. Em gái đây là đồ của em tự cầm lấy chơi đi. Anh đi làm chút đồ ăn trưa mang đi dã ngoại. Rồi chúng ta xuất phát. Là bảng vẽ bút chì than tài liệu mỹ thuật. Còn có dụng cụ màu nước nữa. Anh cái này đều cho em sao? Sao hả, em thích món quà này không? Thích à, cảm ơn anh. Sau khi dỡ đồ trên xe ba gác xuống, liền cầm gia vị và một số nguyên liệu đặt lên xe ba gác, đưa Lưu Tình và Hạ Lạp Tiết ra ngoài ăn trưa. Cùng lúc đó trong văn phòng cục trưởng huyện, cục trưởng Trần Chính tươi cười nhìn Lý Ái Quốc. Ái Quốc à, mau ngồi xuống uống trà với tôi. Trần Cúc, hôm nay tâm trạng của anh có vẻ tốt nhỉ? Gặp chuyện gì vui à? Ái Quốc à, chuyện này nói ra phải cảm ơn cậu đấy. Cảm ơn tôi, nếu không có gì bất ngờ. Tôi sắp được điều đến huyện bên cạnh rồi. Vị trí này của tôi cũng nên để cậu ngồi vào rồi. Câu nói nhẹ nhàng này chuyển đến tai Lý Ái Quốc lại như tiếng sét đánh ngang tai. Thì ra vì Lý Ái Quốc liền tiếp phá được vụ án Hắc Phí Cương và vụ án giết người bỏ trốn. Lần này thêm vào đó, thân phận của hai người mà anh ấy giải cứu rất đặc biệt. Việc khen thưởng đơn giản không đủ để biểu dương. Thành phố quyết định kéo vị trí của Lý Ái Quốc lên một chút nữa. Lý Ái Quốc bây giờ đã là đội trưởng. Muốn kéo lên nữa, vậy thì phải là vị trí của Trần Chính. Cho nên Lý Ái Quốc phải lên. Vị trí của Trần Chính cũng phải nhích lên để nhường chỗ. Có thể nói, Trần Chính coi như là tạo gió đông cho Lý Ái Quốc. Ái Quốc, chuyện này tôi phải cảm ơn cậu. Nếu không có cậu, có lẽ tôi còn không biết có cơ hội tuyên truyền hay không. Tôi lấy trà thay rượu kính cậu một ly, tất cả đều nhờ vào sự chỉ huy đúng đắn của ngài. Điều động hợp lý, chỉ là nghe theo chỉ huy của ngài. Là một vài việc thực tế thôi, tôi không dám nhận công lao này thuộc về tất cả mọi người trong cục. Nghe Lý Ái Quốc nói vậy, Trần Chính hài lòng gật đầu. Trần Cúc, tôi có một vấn đề không biết có thể hỏi không? Muốn hỏi thân phận của hai vị kia. Lý Ái Quốc gật đầu. Ái Quốc, không phải tôi cố ý không nói. Thật sự là thân phận của họ phải được bảo mật nghiêm ngặt. Tôi không thể nói. Cậu chỉ cần nhớ, hai người họ coi như là quý nhân của cậu và tôi là được. Trần Cúc, tôi hiểu rồi. Sau khi Lý Ái Quốc ra khỏi văn phòng, cục trưởng Chu và Đường Vũ liền vây lấy cậu. Đội trưởng Lý, cục trưởng tìm anh có chuyện gì? Ông ấy không nói gì anh chứ? Người này tên là chú Năm Ngũ, là đội phó bình thường, có quan hệ rất tốt với Lý Ái Quốc. Đội phó Chu, tôi đã nói rồi, đội trưởng Lý vào chắc chắn có chuyện tốt. Sao anh cứ không tin tôi vậy? Chuyện tốt gì? Đội trưởng Lý, anh cứ nói cho tôi nghe trước đi. Tôi đảm bảo không nói cho người khác biết. Tối nay anh phải mời tôi một bữa ra trò đấy. Tại sao? Sao cậu vẫn chưa hiểu ra? Đội trưởng Lý có chuyện tốt, cậu là phó của anh ấy. Lẽ nào không có phần sao? Ông đội trưởng Lý, ý anh thật sự là vậy sao? Lý Ái Quốc thấy vậy, cũng gật đầu cho anh ta câu trả lời khẳng định. Tối nay tôi bao, chúng ta ra quán cơm nhỏ Tam Môn ăn một bữa. Chỉ là quán cơm nhỏ thôi à? Đội phó keo quá đấy. Hết cách thôi, lương đều ở trong tay chị dâu cả. Đây vẫn là tiền riêng tôi giấu trong tiệm giày đấy. Đội trưởng Lý sắp có hỷ sự rồi. Sao trong anh chẳng có chút kích động nào vậy? Nếu tôi nói, tôi đã sớm đoán trước được chuyện này sẽ xảy ra. Các cậu tin không? Sao có thể chứ? Đường Vũ, cậu còn nhớ hôm trước tôi đi tuần tra với cậu. Đã từng nói với cậu, lý do tôi đi tuần tra ở khu du lịch phía đông. Đội trưởng Lý, anh nói anh đi tuần tra ở khu du lịch phía đông là có một cao nhân bảo anh. Ở đó có lợi cho cơ hội thăng tiến của anh. Lý Ái Quốc gật đầu. Chu Vũ và Đường Vũ đứng bên cạnh đều vô cùng kinh ngạc. Sao lại có chuyện như vậy? Nếu không phải vị cao nhân trong lời của Lý Ái Quốc đã sớm tính được chuyện này, để Lý Ái Quốc đi tuần tra ở khu du lịch phía đông, chúng ta chưa chắc đã gặp được hai tên tội phạm giết người đang bỏ trốn đó. Càng không thể giải cứu con tin, bắt giữ hai người đó. Đội trưởng Lý, nếu thật sự như anh nói, vị cao nhân đó đã chỉ cho anh con đường sáng như vậy, anh thật sự phải cảm ơn người ta cho đàng hoàng đấy. Phải cảm ơn người ta cho đàng hoàng. Đội trưởng Lý, vị cao nhân anh nói là ai vậy? Có thể giới thiệu cho tôi làm quen được không? Cậu gặp rồi đấy. Gặp khi nào cơ? Đường Vũ ngẩn người một giây, đột nhiên nhớ tới tập 19. Người đã đánh ngất tên côn đồ ở nhà gỗ trên đỉnh núi khu du lịch. Là anh ta. Anh ấy là một kỳ nhân dị sĩ. Nếu cậu muốn làm quen với anh ấy, hôm nào tôi dẫn cậu đi gặp. Hai người đừng có đánh đổ nữa. Nếu thật sự có cao nhân như vậy, cũng cho tôi mở mang tầm mắt đi. Không vấn đề gì. Buổi tối sau khi ba người chúng ta ăn no uống say, tôi lái xe 3 bánh chở họ về thôn. Lưu Tình chơi mệt quá nên ngủ rồi. Chỉ có Hạ Lạc Tuyết còn trò chuyện với tôi. Đại Tráng, cảm ơn anh hôm nay đã đưa em đi dã ngoại. Đây là lần đầu tiên em vui như vậy. Nếu em thích, sau này cứ mỗi cuối tuần anh đều đưa em đi chơi. Như vậy có ảnh hưởng đến việc làm ăn của anh không? Sao lại thế được? Tiền thì kiếm không bao giờ hết. Ở bên vợ mới là việc quan trọng nhất. Hơn nữa sau này anh có thể đưa em đi cùng, vừa làm ăn vừa chơi. Thật sự có thể sao? Có gì mà không thể.
Đợi sau này em thi được chứng chỉ kế toán, giúp anh quản lý tài chính công ty. Anh đi bàn chuyện làm ăn chẳng phải có thể dẫn em theo sao? Như vậy ban ngày chúng ta làm việc, buổi tối có thể đi khắp nơi ăn uống rồi. Thi chứng chỉ kế toán em có làm được không? Đương nhiên là được. Trước đây khi còn đi học, thành tích của em luôn đứng nhất lớp. Mà nếu không phải vì gần đến kỳ thi đại học thì ông Hạ bị bệnh. Để chăm sóc ông em đã từ bỏ kỳ thi đại học rồi. Có lẽ bây giờ em đã là một trong số những sinh viên đại học của thôn đại sư chúng ta. Nghe rồi. Những lời tôi nói, Hạ Lạc Tuyết cũng có chút dao động. Thấy Đại Tráng dần dần trở nên ưu tú, em cũng muốn bản thân trở nên ưu tú hơn và có thể giúp đỡ Đại Tráng tham gia kỳ thi đại học bổ túc. Thi chứng chỉ kế toán chắc là có thể giúp ích cho việc làm ăn của Đại Tráng. Nhưng nếu em đi thi chứng chỉ, ông và Giá Đỗ ở nhà thì sao? Cái này không cần lo, chương trình học của đại học bổ túc không quá căng thẳng. Không phải ngày nào cũng có tiết, hơn nữa bố mẹ anh chắc chắn sẽ ủng hộ em thi chứng chỉ. Đến lúc đó nhờ họ giúp đỡ chăm sóc Giá Đỗ là được. Đại Tráng, cảm ơn anh. Cảm ơn anh gì chứ, chúng ta là vợ chồng, vốn dĩ phải nương tựa giúp đỡ lẫn nhau mà. Anh Lưu tìm được cây nhân sâm 100 năm rồi. Chúng ta tìm được gì cơ? Cây nhân sâm 100 năm đó, các cậu tìm được rồi. Tôi nhận lấy cây nhân sâm lâu năm đó. Sau một hồi kiểm tra, quả thật là một cây nhân sâm 100 năm. Không sai, các cậu phát hiện ra cây nhân sâm này ở đâu? Cây nhân sâm lâu năm này, chúng tôi cũng tình cờ phát hiện ra thôi. Vốn dĩ chúng tôi hái xong rau dại và nhân sâm nhỏ rồi, định quay về rồi. Không ngờ trên đường về, tôi và Huy Tử đùa nghịch không cẩn thận bị ngã. Cuối cùng phát hiện ra nó trong một hố đất. Anh Lưu, cây nhân sâm này khoảng bao nhiêu năm tuổi? Tôi cũng không chắc. Khoảng 100 năm tuổi nhỉ. Cây nhân sâm này tôi mua các cậu muốn giá bao nhiêu? Tam Cầu và mấy người nghe vậy nhìn nhau. Nhất thời không có chủ kiến. Anh Lưu, chúng tôi không hiểu mấy cái này. Hay là anh cứ xem rồi trả đi. Đúng đó. Dù sao cây nhân sâm này ở trong tay chúng tôi cũng không đáng tiền. Chỉ có anh Lưu mới có thể bán được thôi. Hay là anh Lưu cứ cầm lấy đi. Ngày nào chúng tôi cũng đào rau dại và nhân sâm, cũng kiếm được không ít tiền rồi. Cây nhân sâm 100 năm này tôi trả giá 15.000 để mua luôn. Các cậu thấy thế nào? Cái gì 15.000? Lần trước cây linh chi mấy 10 năm của chúng ta cũng chỉ bán được có 3.000 tệ thôi. Cây nhân sâm 100 năm này lại đáng giá 15.000 tệ. Ba người chúng ta chia đều ra. Vậy là mỗi người có thu nhập 5.000 tệ. Chơi à, số tiền này tương đương với thu nhập cả năm của nhiều gia đình bình thường rồi. Sao? Thấy ít à? Không ít đâu, số này đủ cho nhiều người có thu nhập cả năm rồi. Có số tiền này, tôi có thể xây một tầng lầu cho bà nội ở rồi. Bà nội sẽ không phải ở trong căn nhà rột nữa. Thấy ba người không có ý kiến gì, tôi liền cùng với rau dại nhân sâm nhỏ cùng nhau đưa tiền cho họ. Nhìn số tiền hơn 5.000 trong tay, trên mặt Tam Cẩu và mọi người tràn ngập nụ cười hạnh phúc. Đại Tráng, nhân sâm gì mà đắt thế? Thu mua của Tam Cẩu và họ cũng phải mất hơn 1 vạn tệ. Đại Tráng, bức này có phải là hơi lớn quá không? Bố biết dạo này con kiếm được không ít tiền, nhưng xây nhà còn phải tiêu không ít đấy. Mẹ, đây là nhân sâm 100 năm, giá trị của nó các người khó mà tưởng tượng được. Nhân sâm này trông cũng gần giống củ cải thôi, giá trị có thể cao đến đâu chứ? Chuyên gia đều nói rồi, giá trị dinh dưỡng của nhân sâm và củ cải gần như nhau. Đây không phải là kém một chút đâu, dù sao thì các người cứ nhớ kỹ thương vụ này. Sẽ không lỗ đâu. Nhân sâm 100 năm là một thứ hiếm có, nếu để đến 20 năm sau một cây chất lượng cực tốt, hình dáng giống hết người, có thể bán với giá trên trời 12 vạn tệ, tính cả cây bán mấy trăm, cả ngàn vạn cũng không thành vấn đề, ngay cả bây giờ cũng đáng giá lắm rồi. Sáng sớm hôm sau tôi đã dậy sớm đến trường, sau khi đưa xong bữa sáng, tôi đi thẳng đến Cát Tường Trà Lâu. Cậu Đại Tráng, hôm nay đến sớm thế? Chị Liễu, xem ra việc kinh doanh ăn uống ở Trà Lâu tốt nhỉ, chị lấy nhiều nguyên liệu gà tươi thế. Con phải cảm ơn cậu đấy. Nếu không phải cậu nghĩ ra món mới gà giòn da, việc kinh doanh ăn uống của Trà Lâu chúng ta cũng không thể tăng thêm 3 thành được. Tôi thật muốn mở đầu cậu ra, xem bên trong chứa những gì. Cậu tùy tiện nghĩ ra món mới, vậy mà đều có thể nổi đình nổi đám. Chị Liễu ăn thịt người không tốt đâu. Đi đi. Ai thèm ăn thịt cậu? Ông chủ Lưu cũng chỉ có 710 cân, giảm 2.840, nhân sâm 102 củ tổng cộng 3.060, giá đô bánh của 500 phần tổng cộng 1.000, tổng cộng là 6.000, tất cả ở đây. Tôi nghe vậy liền nhận lấy tiền, không hề đếm lại. Tôi tin tưởng người Chu Hạng. Chị Liễu, đây là theo như thỏa thuận trước đây của chúng ta. Đây là tiền mua công thức gà quay giòn da. Chị Liễu, hôm qua em đã nói rồi, công thức này là em tặng. Không lấy tiền. Hơn nữa chị đã cho em 15% cổ phần Trà Lâu rồi. Đại Tráng đệ chị bảo em cầm lấy số tiền này. Em cứ cầm lấy đi. Cổ phần là cổ phần, mua công thức là tiền mua công thức. Hơn nữa chị chia cho em 15% cổ phần Trà Lâu, là muốn trói em và các tường Trà Lâu lại với nhau. Như vậy em sẽ không bày mưu tính kế cho các Trà Lâu nơ gác nữa, chứ không hề nghĩ đến việc dựa vào số cổ phần này, mà muốn em vô điều kiện đem tất cả công thức trong đầu đều cống hiến cho các tường Trà Lâu. Liệu ánh này không hổ là đại vương ngành ăn uống của Phượng Hoàng huyện đời sau. Tấm lòng này tuyệt đối không phải người phụ nữ bình thường nào có thể làm được. Chị Liễu, vậy số tiền này em xin nhận ạ. Đại Tráng đệ tính cả tiền mua công thức này, hôm nay em đã thu nhập 9.000 rồi đấy. Cảm thấy thế nào? Kiếm được chút đỉnh thôi ạ. Bây giờ thu nhập một ngày của em gần vạn tệ rồi, em lại còn nói là kiếm được chút đỉnh thôi à? Yêu cầu này cao quá đấy.
Chị Liễu, không phải em yêu cầu cao, mà là lát nữa em muốn bán cho chị một thứ, có thể sẽ khiến chị hao tài tốn của một phen, còn em thì có thể kiếm được một khoản bao. Là cái gì? Liễu tỷ có phòng riêng không ạ? Ở đây người đông miệng tạp, thấy tôi trịnh trọng như vậy, Liễu Anh càng thêm tò mò, sau đó liền dẫn đến văn phòng của cô ấy. Chúng tôi vừa vào trà lâu không lâu, ở cửa lớn Cát Tường Trà Lâu xuất hiện mấy bóng người ăn mặc kiểu lưu manh. Anh ba trà lâu này trang hoàng đẹp thế, ông chủ của nó có lẽ không phải dạng vừa đâu. Chúng ta thật sự phải đến đây gây sự sao như vậy? Có khi không hay lắm đâu, sợ gì chứ? Loại chuyện đó, chúng ta chẳng phải đã làm không ít lần rồi sao? Lần nào mà không thành công. Nhưng trước đây chúng ta đi sự đều chỉ là mấy quán ăn nhỏ thôi. Nếu như nhau anh em chúng ta cùng nhau, chỗ nào mà không đi được. Trần Tam ca nói đúng. Trà bánh ở Cát Tường Trà Lâu này tôi còn chưa ăn bao giờ. Nghe nói mùi vị không tệ, hôm nay chúng ta ăn no nê. Rồi quấy một trận, nghe thấy tiếng nịnh hót của đám bạn xấu. Trần Tam mặt đầy đắc ý, đột nhiên hắn ta hình như nhớ ra cái gì đó. Chuột chết bảo mày chuẩn bị xong chưa? Đều chuẩn bị xong rồi ở đây. Tên lưu manh kia nghe vậy, liền lấy ra một cái túi, bên trong đựng mấy con chuột chết. Đại ca mấy người, đại tráng đệ đệ, bây giờ ở đây không có ai có thể nói cho tôi biết, trong này của cậu là cái gì không? Lưu tỷ thứ chị dặn tôi để ý giúp chị. Tôi không phụ lòng chị, tìm được rồi. Đại tráng đệ đệ, cậu thật sự giúp tôi tìm được nhân sâm lâu năm rồi sao? Lưu tỷ chị mở ra xem. Chẳng phải sẽ biết sao? Liệu Ánh nghe vậy liền nín thở. Khi cô ấy mở hộp ra nhìn thấy nhân sâm ở bên trong, vẻ mặt trên mặt không khỏi kích động. Đây là nhân sâm lâu năm. Tôi không có nhiều nghiên cứu về nhân sâm, chỉ có thể nhìn ra nó ít nhất cũng phải 100 năm. Nhưng cụ thể bao nhiêu năm thì không nhìn ra được. Đại tráng đệ đệ, cậu thật sự đã giúp tôi một việc lớn rồi. Lần này có được cốc nhân sâm trăm năm này, tin rằng có thể hồi phục hoàn toàn cơ thể của người cha giàu có kia. Ân tình mà nhà giàu trước đó đã hứa, cũng đủ để tôi ở Phượng Hoàng Hiên giải quyết mọi việc không chút trở ngại. Đại tráng đệ đệ, năm tuổi cụ thể của gốc nhân sâm này, con phải tìm người chuyên nghiệp giám định mới biết được. Nhưng sai lệch chắc sẽ không quá 10 năm đâu. Tỷ bây giờ thật sự đang cần gấp gốc nhân sâm này hay là... Liệu Ánh nhìn gốc nhân sâm trong tay, trên mặt lộ vẻ khó xử. Tôi muốn bây giờ mua lại gốc nhân sâm này, nhưng vì không rõ năm tuổi cụ thể của gốc nhân sâm này, nếu ra giá thấp, sợ sẽ ảnh hưởng đến tình cảm giữa cậu và tôi. Chị Liễu, cây nhân sâm lão niên này cứ tính là 100 năm đi, nếu thiếu khoảng 2-3 năm, chị chịu thiệt một chút, để em trai tôi kiếm thêm chút đỉnh. Đại tráng đệ đệ, chị nợ cậu một ân tình. Cây nhân sâm trăm năm này tôi mua 10 vạn tệ. Cậu thấy thế nào? Hình dáng cây nhân sâm trăm năm này không đẹp, để đến 20 năm sau cũng chỉ có giá khoảng 7-80 vạn thôi. Bây giờ là những năm 90, Liễu Ánh đưa ra mức giá 100.000, có thể nói là giá trần rồi. Được thôi chị Liễu, chị nói 10 vạn tệ thì là 10 vạn tệ. Nhưng đúng lúc này, bên ngoài đột nhiên chuyển đến một trận ồn ào. Tôi nói trà bánh của các người không hợp vệ sinh thì chính là không hợp vệ sinh. Đại tráng đệ đệ, cậu ngồi đây một lát, tôi đi rồi về ngay. Chị Liễu, em đi cùng chị nhé, em luyện qua mấy năm công phu, giúp chị xử lý mấy tên lưu manh không phải vấn đề lớn. Lúc này trong đại sảnh của Cát Tường Trà Lâu, mấy bàn trà đã bị lật tung trên mặt đất, trà bánh vương vãi khắp nơi. Mấy bóng người hung thần ác sát đứng một bên, đối đầu với giám đốc Chu Hạng và những người khác. Vị tiên sinh này, anh dẫn người đến đập phá đồ đạc của Cát Tường Trà Lâu chúng tôi, còn hất đổ nhiều trà bánh như vậy, dọa chạy khách của chúng tôi. Anh có biết đã gây ra cho Cát Tường Trà Lâu chúng tôi bao nhiêu tổn thất không? Tôi mặc kệ trà lâu các người tổn thất gì, bây giờ là trà bánh của trà lâu các người không sạch sẽ. Tôi và mấy anh em ăn xong cảm thấy bụng rất khó chịu. Vị tiên sinh này, anh không thể nói lung tung. Nguyên liệu của Cát Tường Trà Lâu chúng tôi trước khi chế biến đều trải qua nhiều công đoạn rửa sạch. Sao có thể không sạch sẽ được? Cứ nói món rau dại trộn, món trà này càng là rau dại thuần tự nhiên, xanh không ô nhiễm, mọi người ăn đều khen ngon. Bây giờ tôi muốn nói chính là món rau dại trộn này. Trần Tam hừ lạnh một tiếng, cầm đĩa rau dại trộn trên đất lên. Giờ phút này trong đĩa rau dại trộn, một cái đầu chuột giả lộ ra đặc biệt trơ trụi. Mọi người mau xem. Quản lý trà lâu này nói, món rau dại trộn này xử lý rất sạch sẽ, nhưng tại sao trong món ăn của tôi lại có một cái đầu chuột còn chưa nhặt sạch? Đây chính là công đoạn rửa mà hắn nói sao? Rau dại này thật sự là thuần thiên nhiên xanh. Các thực khách thấy trong đĩa rau dại trộn của Trần Tam thật sự có một cái đầu chuột nhỏ, lập tức cảm thấy buồn nôn. Để cho các ngươi, Cát Tường Trà Lâu không thu mua rau dại. Đây là báo ứng. Ta không có được thì ta hủy diệt. Sau khi ta làm ầm ĩ như vậy, ta xem còn ai dám ăn rau dại trộn của Cát Tường Trà Lâu các ngươi. Lưu Đại Tráng, việc buôn bán rau dại của ngươi bị ta phá hỏng rồi. Mọi người mau xem. Quản lý trà lâu này nói, món rau dại trộn này xử lý rất sạch sẽ, nhưng tại sao trong món ăn của tôi lại có một cái đầu chuột còn chưa nhặt sạch? Đây chính là nhiều công đoạn rửa mà hắn nói sao? Rau dại này thật sự là thuần thiên nhiên xanh. Không thể nào, bếp sau của chúng tôi rất sạch sẽ. Hơn nữa, đầu bếp chuẩn bị nguyên liệu cũng rất chuyên nghiệp. Sao có thể xuất hiện đầu chuột được? Thật sao? Vậy anh nói cho tôi biết, trong đĩa rau dại trộn của tôi, tại sao lại có đầu chuột nhỏ? Còn có mấy món điểm tâm khác cũng có. Vừa nói hắn vừa bảo mấy người bạn đem mấy món điểm tâm rơi trên đất bưng lên. Trên đó của thật có đầu chuột nhỏ. Cái này cân này để ta cho ngươi câu trả lời. Mấy cái đầu chuột nhỏ này đều là do chính ngươi bỏ vào. Lưu Cần hắn chuyện gì ta đều biết rồi. Trần Tam, ta chỉ là không thu mua rau dại mà ngươi mang đến. Ngươi liền bôi nhọ danh tiếng Cát Tường Trà Lâu chúng ta như vậy sao? Hủy hoại danh tiếng của trà lâu Cát Tường chúng ta, quá đáng lắm rồi đấy. Chu Hạng nghe vậy nhìn lại nhìn Trần Tam bỗng bừng tỉnh. Ngươi không phải là mấy hôm trước đến trà lâu chúng ta, muốn thu mua rau dại trong tay ngươi sao? Khách xung quanh nghe vậy trên mặt đều lộ vẻ xôn xao. Nếu thật là như vậy, vậy Liêu Ánh vừa rồi nói mấy cái đầu chuột nhỏ này đều là Trần Tam bỏ vào điểm tâm cũng chưa chắc. Không thể tin được, các ngươi ăn nói hàm hồ. Ta khi nào mang rau dại đến trà lâu Cát Tường bán? Ta căn bản không quen các ngươi. Còn nữa, bây giờ ta đang nói chuyện điểm tâm có đầu chuột.
Các ngươi có phải muốn đánh Lạc Hướng, tìm lý do hắt nước bẩn vào ta? Trần Tam dù người ghen tị ta thu mua rau dại trong thôn, đem đến Trà Lâu Cát Tường bán kiếm được tiền. Ngươi cũng không nên làm ra chuyện phạm pháp này. Ngươi chẳng lẽ không biết Liễu lão bản là từ tỉnh thành đến? Phương thức kinh doanh của Trà Lâu Cát Tường này cũng là học theo Trà Lâu tỉnh thành, cho nên đại sảnh Trà Lâu này đã sớm lắp camera giám sát. Hành vi phạm pháp vừa rồi của các ngươi lén lút bỏ vào điểm tâm, theo điều đã bị camera giám sát của Trà Lâu quay lại rồi. Đây chính là chứng cứ phạm pháp của các ngươi. Lời này vừa nói ra, sắc mặt của Trần Tam và mấy tên đồng bọn đều tái mét. Bọn chúng ngay thường trộm cắp vặt, làm không ít chuyện ức hiếp kẻ yếu, bắt nạt phụ nữ nhưng chưa từng làm, chẳng qua chỉ là một đám lưu manh hèn nhát mà thôi. Vừa nghe chuyện này là phạm pháp, hơn nữa chứng cứ đều bị quay lại, mấy tên đồng bọn của Trần Tam chân đều muốn nhũn ra. Ta làm quản lý ở Trà Lâu Cát Tường lâu như vậy, cũng chưa từng nghe nói Trà Lâu lắp camera giám sát. Ta là người tỉnh thành, chuyện này chưa từng nói với ai. Còn có chuyện camera giám sát này, ngươi không nói với Chu Hạng à? Lưu Đại Tráng làm sao biết được? Lưu Đại Tráng, ngươi đừng hòng dọa ta sao không thấy camera ở đâu? Ngươi muốn cùng Liễu Ánh hù dọa ta không có cửa đâu. Vừa nãy ngươi nói ngươi căn bản chưa từng đến Cát Tường Trà Lâu bán rau dại. Vậy ngươi làm sao biết tên của ta và Liễu lão bản ta? Xem ra cái tên Trần Tam này thật sự là người bán rau mà lão bản Trà Lâu đã nói. Vì lão bản Trà Lâu không thu mua rau dại của hắn, nên hắn mới điên cuồng báo thù như vậy. Ta không biết ngươi đang nói gì. Dù sao trong điểm tâm có đầu chuột nhỏ là sự thật. Hắn muốn phạm pháp gây tội, các ngươi cũng muốn đi theo hắn sao? Các ngươi đập phá Trà Lâu, phạm tội hủy hoại tài sản của người khác, vu khống điểm tâm không hợp vệ sinh, gây tổn hại đến danh tiếng của Trà Lâu, gây thiệt hại kinh tế lớn. Cả hai tội cùng phạt, các ngươi ít nhất cũng phải chịu án 3 năm trở lên. Mấy người này nghe thấy lời này, chân đều mềm nhũn ra rồi. Trần Tam ca, chúng tôi chỉ là đi theo anh uống trà sớm thôi. Chúng tôi không biết gì cả. Đúng. Chuyện đầu chuột nhỏ là tự anh muốn làm, không liên quan gì đến chúng tôi. Lời này vừa nói ra cả trường ồ lên. Mọi người đều hiểu chuyện gì đã xảy ra, ánh mắt nhìn Trần Tam tràn đầy giận dữ. Lúc này, Liễu Ánh và Chu Hướng mới hiểu ra những lời ta nói. Thực ra là để hù dọa Trần Tam và mấy tên đồng bọn của hắn. Tên này quá vô sỉ. Rau trong tay mình bán không được, liền đến làm tổn hại danh dự của Cát Tường Trà Lâu. Món rau dại trộn này chúng ta đã ăn bao nhiêu ngày rồi, sao có thể không biết có sạch sẽ hay không chứ? Loại người này nên bắt ngay đi. Nghe thấy những lời chỉ trích, mắng mỏ của thực khách xung quanh, sắc mặt Trần Tam vô cùng khó coi. Mấy người các ngươi thật không có nghĩa khí. Lưu Đại Tráng lần này coi như người thắng, nhưng chuyện của chúng ta chưa xong đâu. Nói xong Trần Tam chuẩn bị đi ra khỏi Trà Lâu. Ta nháy mắt ra hiệu, bảo vệ Trà Lâu ở cửa sẽ chặn Trần Tam lại. Lưu Đại Tráng, ta nhận thua rồi, mày còn muốn thế nào? Đừng quên mày có cưới được chị tao không? Còn phải xem thằng em vợ này gật đầu đã. Thằng nhãi này còn mơ tưởng tao sẽ cưới Trần Mai. Một nhà kỳ quái thật, không biết sống thế nào đến giờ. Xem ra bây giờ mày còn chưa biết mình gây ra họa lớn đến đâu đâu. Lưu Đại Tráng, ý anh là gì? Anh đập phá bao nhiêu bàn ghế chén đĩa ở Trà Lâu Cát Tường, còn rời chạy không ít khách của Trà Lâu, gây tổn thất tài sản nghiêm trọng, còn làm tổn hại đến danh tiếng của Trà Lâu Cát Tường. Tất cả những điều này đã cấu thành tội phạm. Bây giờ anh chỉ có hai lựa chọn, một là bồi thường thiệt hại kinh tế cho Trà Lâu Cát Tường, sau đó giải thích rõ ràng với từng khách ở mỗi bàn trà về việc anh vu khống danh tiếng của Trà Lâu Cát Tường, hai là chúng tôi báo cảnh sát để anh chịu sự trừng phạt thích đáng của pháp luật. Lưu Đại Tráng, đừng hòng dọa tôi, tiền này tôi nhất định không để. Hơn nữa tôi phải đi xem anh có dám cản tôi không. Khống chế tên côn đồ đập phá Trà Lâu Cát Tường này lại, báo cảnh sát. Mấy nhân viên bảo vệ của Trà Lâu Cát Tường nhanh chóng khống chế được Trần Tam đè xuống đất. Lưu Đại Tráng, anh dám đối xử với tôi như nói vậy, cho anh cả biết, đời này anh đừng hòng cưới chị tôi. Gọi điện báo cảnh sát đi. Đừng báo cảnh sát, có gì từ từ nói. Lưu Đại Tráng, nể tình giao hảo của chúng ta, anh tha cho tôi lần này đi. Chúng ta có giao hảo gì? Ý anh là lúc tôi cưới chị anh đòi tiền mừng cưới kết xu, còn tát tôi một cái đó hả? Hay là sau khi tôi hủy hôn, anh muốn cướp mối làm ăn rau dại của tôi? Không cướp được nên đến Trà Lâu Cát Tường phá đám, gây khó dễ cho việc hợp tác cung cấp rau dại cho ông chủ. Tôi rất may mắn vì cái tát đó của anh đã làm tôi tỉnh ngộ, không cưới chị anh, nếu không thì đời tôi coi như xong. Tôi báo cảnh sát đây. Nghe thấy lời này, mặt Trần Tam trắng bạch. Anh rể Lưu Đại Tráng, cứu tôi với, tôi không muốn bị bắt vào trong đó. Tôi hứa với anh, tôi không phản đối chuyện anh và chị tôi kết hôn. Nếu anh muốn cưới chị tôi sẽ về khuyên chị ấy gả cho anh. Chị tôi nghe lời bố mẹ tôi nhất, bố mẹ tôi lại nghe tôi. Chuyện này tôi chắc chắn giúp anh được. Hôm nay cậu nói gì cũng vô ích thôi. Trong lúc nói chuyện, một chiếc xe cảnh sát xuất hiện ở lầu trà Cát Tường cổng. Tôi vừa mới cúp điện thoại. Nhanh vậy đã đến rồi. Lưu Đại Tráng, tôi thật sự biết lỗi rồi. Mấy cái bàn trà và đồ đạc bị đập hỏng này anh giúp tôi trả trước đi. Đợi sau này tôi có tiền nhất định sẽ trả lại cho anh. Tôi thề anh đừng để họ bắt tôi đi. Giờ mới sợ à? Lúc trước cậu làm gì vậy? Cậu đã 20 tuổi rồi, cũng nên chịu trách nhiệm cho những việc mình làm đi. Lúc này ba người bước xuống từ xe cảnh sát, chính là Lý Ái Quốc, Đừng Vũ và Chu Vũ. Ở đây xảy ra chuyện gì vậy? Mấy người bọn họ gây sự ở lầu trà, lật bàn còn vu khống trà bánh của lâu trà chúng tôi có vấn đề vệ sinh. Thực chất là bọn họ tự mang theo chuột chết đến, bỏ vào trà bánh. Các hành sau đó đối với lầu trà của chúng tôi, gây ra tổn thất kinh tế và tổn thất danh dự rất lớn. Xin các anh làm chủ cho dân chúng tôi. Băng nhóm gây án phá hoại tài sản của người khác, làm tổn hại danh dự của lâu trà. Mấy tội này đủ để chúng nó ở trong đó chục năm rồi. Nếu mà sớm hơn chục năm, mấy người này có thể bị lôi ra bắn bỏ rồi. Lời này của Lý Ái Quốc vừa nói ra, mấy tên đồng bọn của Trần Tam đều tè ra quần. Chuyện này không liên quan đến chúng tôi. Chúng tôi chỉ là đi uống trà sáng với Trần Tam thôi mà. Chuyện chuột chết đều là một mình hắn làm. Chúng tôi đã khuyên rồi nhưng không được.
Đúng vậy, chúng tôi đều đã khuyên rồi, là hắn cứ khăng khăng vu khống người khác. Mấy người đồng nghiệp ở lầu chả nhao nhao lên, đổ hết tội lên đầu Trần Tam. Đều là một mình hắn làm, là một mình hắn hay là băng nhóm gây án? Chúng tôi sẽ điều tra rõ ràng. Nhiều người ở lâu trà này đều thấy sẽ không oan uổng cho các người. Các người theo tôi về cục một chuyến. Vừa lúc đó lại có một chiếc xe cảnh sát khác chạy tới. Mấy vị cảnh sát bước xuống. Lý Ái Quốc nói chuyện với họ xong, trực tiếp bảo họ đưa Trần Tam và những người khác về cục. Những việc tiếp theo không cần Lý Ái Quốc phải hỏi han. Đàn em bên dưới sẽ làm tốt công tác điều tra, lập án các kiểu. Đội trưởng Lý vừa rồi cảm ơn anh đã giúp chúng tôi chế ngự bọn côn đồ, trả lại công đạo cho chúng tôi chỉ làm theo quy định thôi. Có người tụ tập gây rối, tôi đương nhiên không thể làm ngơ. Cụ thể mấy tên côn đồ đó sẽ bị tội gì mà phải vào trong đó thì không phải chuyện tôi có thể hỏi đến rồi. Đương nhiên rồi, bát cực quyền và mấy kỹ thuật chiến đấu của anh. Học từ sư phụ nào vậy? Tôi tự học. Không có sư phụ, không muốn nói thì có thể không nói. Hà tất phải tìm lý do như vậy để qua mặt tôi. Chỉ riêng thân thủ mà Lưu Đại Tráng thể hiện hôm đó, chắc chắn là đã trải qua huấn luyện bài bản truyền thống. Sao có thể tự học mà làm được? Đội trưởng Lý suýt chút nữa quên hỏi anh. Hôm nay anh đến các tường lầu chả có việc gì sao? Hôm nay tôi vừa hay được nghỉ đến, đặc biệt để cảm ơn ông chủ Lưu trước đây đã ra tay giúp ông chủ Lưu ở căn nhà gỗ trên đỉnh núi. Hôm nay anh nhất định phải nể mặt. Để tôi mời anh một bữa. Anh Lý xem ra chuyện tốt của anh sắp đến rồi. Lý Ái Quốc cười không giải thích. Nhưng ý tứ đã rất rõ ràng rồi. Anh Lý mời tôi ăn cơm, tôi sao có thể từ chối được. Vậy thì ăn tạm bữa trưa ở chỗ chị Liếu vậy. Tôi nghe đội trưởng Lý nói trực giác của cậu rất chuẩn. Còn biết xem tướng nữa. Vậy cậu có thể nhìn từ trên người tôi, nhìn ra được điều gì không? Đường Vũ đừng có làm loạn. Tôi không có làm loạn. Anh nói hắn ta thần thánh vậy. Tôi không tin. Trừ khi hắn làm tôi tâm phục khẩu phục. Nếu không hắn chỉ là đồ lừa đảo. Cô muốn tôi nói gì? Ít nhất cũng phải nói cho tôi biết cô muốn biết gì chứ. Vậy thì xem giúp tôi đường tình duyên thế nào. Nghe Đường Vũ nói vậy, trên mặt tôi lộ ra vẻ yếu tư. Sao không nhìn ra được à? Xem ra anh đúng là đồ lừa đảo. Xem thì tôi xem ra rồi. Chỉ là cô chắc chắn muốn tôi nói chứ. Đương nhiên, cô có tướng mạo rất xinh đẹp, mặt trái xoan mắt to. Môi anh đào nhỏ nhắn lẽ ra rất được đàn ông yêu thích. Nhưng sống mũi cô có vết lọng rõ ràng, đây gọi là đoạn lương, thêm vào đó còn có đường vân rõ rệt, đây gọi là phá van. Nói cách khác tướng mặt của cô bẩm sinh khắc phu. Anh dám nói tôi khắc chồng, tôi liều mạng với anh, là cô bảo tôi nói mà, chỉ là nói sự thật thôi. Anh còn dám nói tôi giết anh. Em gái Đường Vũ, em trai Lưu Đại Tráng còn trẻ như vậy, tuổi xuân tươi đẹp, có cách nào để nó có thể theo đuổi hạnh phúc của mình? Mà không đến mức như vậy không có thì có. Hơn nữa còn có hai cách. Cách thứ nhất đó là nó có thể tự do yêu đương, nhưng đừng kết hôn, đăng ký kết hôn với đối phương không có chồng, đương nhiên sẽ không khóc, chỉ yêu đương không kết hôn. Như vậy thì tính là gì? Cách này không được. Cách thứ hai là tìm một người đã ly hôn, người đàn ông lông mày rậm. Tốt nhất là người có sự nghiệp lớn, ít gặp nhau thì mới dễ sống đến đầu bạc răng long. Cách này còn không bằng cách đầu tiên nữa, Khư Lưu Đại Tráng ta sẽ cho người biết. Ngươi tính căn bản là không chuẩn. Còn có lần sau đợi ngươi ra tay, ta nhất định có thể nhìn ra lộ số bát cực quyền của ngươi là xuất từ vị danh sư nào. Sau khi rời khỏi trà lâu ta liền đến nhà Hạ Lạc Tuyết, chuẩn bị xem vị hôn thê của mình. Đến nhà Hạ Lạc Tuyết sau, từ xa đã thấy Hạ Lạc Tuyết đang cùng Hạ Gia Gia tưới nước cho mấy chậu cây, trong đó còn có mấy đóa lan rất đẹp. Đặc biệt là một gốc lan trong đó, chỉ nhìn thoáng qua cả người liền ngây ngẩn cả ra, bởi vì chậu lan này là giống lan quý hiếm, ngay cả bán lan loại lan quý hiếm này, đặt ở hậu thế phẩm tướng cực tốt, thậm chí có thể bán được 2 triệu một gốc. Tập trước nói đến Trần Tam đến trà lâu gây sự, kết quả bị tôi báo cảnh sát bắt vào. Tiếp đó tôi đến viện của Hạ Lạc Tuyết, ngoài ý muốn phát hiện trong viện của Hạ Gia Gia có một chậu liên biến lam, giá trị triệu tệ. Thích chậu lan này, ông già liền tặng cho cháu. Không được đâu Hạ Gia Gia, lan này quá quý giá, cháu không thể nhận. Một chậu lan mà thôi. Cái gì mà quý giá hay không quý giá? Hoa này ta nói tặng cho cháu thì là của cháu rồi. Cháu không nhận là không nghe lời Hạ Gia Gia. Hạ Gia Gia, lan này của ông rất quý giá đáng giá, không ít tiền, cháu không thể nhận không được. Hay là ông bán cho cháu đi, chậu lan này chỉ là tạo hình độc đáo một chút. Thật sự rất quý giá sao? Ít nhất cũng đáng giá cả ngàn tệ. Cái gì mà cả ngàn tệ? Ngoan ngoãn lan ta tùy tiện trồng. Vậy mà lại đáng giá như vậy sao Hạ Gia Gia? Nếu ông không muốn bán chậu lan này, ông mang về chăm sóc cẩn thận. Nếu có người đến mua đừng tùy tiện ra tay. Tuy cháu muốn kiếm tiền, nhưng cũng không đến mức dòm ngó bảo bối của người già. Tìm mọi cách mua cho bằng được. Huống chi, ông ấy còn là người đã chứng kiến cháu lớn lên. Ông Hạ Đại Tráng chậu lan quý giá như vậy. Hay là cháu cứ cầm về đi để ở chỗ ông. Nhỡ đâu có ngày ông chấm chết mất. Ông sợ tim mình không chịu nổi. Cháu mua chậu lan này với giá 1.000, mua với bán gì chứ? Cháu đưa tiền cho ông, cuối cùng chẳng phải ông lại đưa cho Lạc Tuyết sao? Lạc Tuyết sắp thành thân với cháu rồi. Tiền bạc cũng chỉ ở trong tay người nhà thôi, không cần phải làm phức tạp vậy đâu. Thái độ của ông Hạ vô cùng kiên quyết, nhất quyết không nhận tiền, chỉ bảo cháu cầm lan đi thôi. Thấy vậy cháu cũng có chút bất lực trong lòng thầm, nghĩ sau này phải đối tốt với ông Hạ hơn nữa. Cuối cùng cháu vẫn không mang chậu lan lên viện này đi, vì cháu không biết chăm sóc, mang về cũng dễ làm nó chết. Khi bằng giao cho ông Hạ chăm sóc, thì hơn tìm người giữ lan, rồi mang ra bán. Trong công ty Tân Tài Nguyên Trương Thị, Trương Long đang nhìn trên mặt bàn những món trang sức ngọc trai tím đã thành phẩm, trên mặt tràn đầy nụ cười. Có những món trang sức ngọc trai tím này, cửa hàng ngọc của tôi cũng coi như có trang sức đáng giá rồi. Lô hàng này đủ để tôi kiếm được mấy 10 vạn. Đúng lúc này,
Kế toán phụ trách tài chính của công ty hốt hoảng từ bên ngoài chạy vào, không hay rồi Trương tổng có chuyện lớn rồi. Đã xảy ra chuyện gì lớn vậy mà khiến cậu hoảng hốt như vậy? Trời sập xuống còn có tôi chống đỡ mà. Trương tổng, chuyện này em là anh không chống đỡ nổi đâu. Có chuyện gì mà tôi không chống đỡ nổi chứ? Cậu cứ nói thử xem. Trương tổng, giá thép quốc tế giảm mạnh rồi, giá phế liệu hiện tại đã giảm gần 30%. Các công ty có phế liệu trong tay, giờ bận đến cháy cả đầu rồi. Nghe kế toán nói vậy, hai chân Trương Long mềm nhũn, suýt chút nữa thì trượt khỏi ghế sofa. Công ty phế liệu lớn nhất huyện Phượng Hoàng là của anh ta, có thể nói giá phế liệu quốc tế giảm mạnh. Người chịu ảnh hưởng lớn nhất chính là anh ta. Không khéo anh ta không chỉ mất hết gia sản, mà còn có thể gánh một khoản nợ khổng lồ. Mau chóng bán hết toàn bộ phế liệu trong tay đi, bất kể giá nào. Có người mua là bán, chúng ta phải tranh thủ trước khi người khác kịp phản ứng. Giảm thiểu thiệt hại đến mức thấp nhất. Trong tình huống này, lỗ nhỏ còn hơn phá sản. Kế toán nghe vậy đứng im tại chỗ. Không có ý định rời đi, cậu còn ngây ra đó làm gì? Mau đi đi, nếu tôi phá sản, cậu cũng chẳng có cơm ăn đâu. Trương tổng, trong tay chúng ta không còn phế liệu nữa rồi. Còn bán cái gì nữa chứ? Hết phế liệu rồi. Trương tổng, anh quên rồi sao? Lần trước anh đi uống rượu nhà đội trưởng Lý về, anh đã bảo tôi bán hết phế liệu trong tay đi rồi mà. Chỉ cần không thấp hơn giá vốn là bán. Lúc đó giá phế liệu cũng không tệ. Chúng ta lại bán nhanh, nên đã bán hết sạch rồi. Kiếm được chút đỉnh khoảng 100-200 vạn. Nghe kế toán giải thích Trường Long mới nhớ ra. Tập 14 tôi đã cảnh báo anh ta chuyến đi nước ngoài đại hung. Tài khí tiêu tán rước họa vào thân. Sợ đến mức lúc đó đã từ bỏ ý định ra nước ngoài thu mua phế liệu. Hơn nữa sau khi về xây khước gọi cho kế toán, bảo anh ta bán hết toàn bộ phế liệu trong tay đi. Sau đó thì ngủ xây luôn. Chuyện này anh ta vẫn luôn không nhớ ra. Cho đến khi kế toán nhắc nhở anh ta mới sực nhớ ra. Nếu không phải Lưu lão đệ nhắc nhở, bây giờ em rằng tôi sắp trắng tay rồi. Thậm chí còn cánh một khoản nợ khổng lồ. Cậu em đúng là thần nhân, đến cả việc giá thép rất thảm cũng tính ra được. Trương tổng, vị cao nhân mà anh nói, thật sự có thể tính ra được chuyện giá thép rất thảm sao? Thần kỳ quá đi. Còn nhiều chuyện thần kỳ hơn nữa. Vụ phế liệu lần trước là do anh ấy nhắc nhở tôi. Còn việc đội trưởng Lý đến huyện Lâm bắt băng nhóm phế liệu cũng là anh ấy nhắc nhở mặc áo chống đạn. Đội trưởng Lý trong lúc làm nhiệm vụ mới chống đạn mà không bị thương. Kế toán nghe vậy trên mặt lộ vẻ kinh ngạc. Cao nhân như vậy thật sự nên kết giao. Biết đâu sau này gặp chuyện gì, con cần hỏi ý kiến anh ta. Điểm này tôi đã nghĩ tới từ lâu rồi. Cần cậu phải nói à? Sau này tôi định chuyên làm ăn ngọc thạch thôi, không đụng vào phế liệu nữa. Còn tôi lúc này đang ở nhà, nghe điện thoại của Liễu Ánh gọi đến. Cậu em Lưu Đại Tráng, nhờ có cây nhân sâm 100 năm cậu bán cho chị. Việc của chị thành rồi. Chị Liễu, cây nhân sâm 100 năm đó là chị bỏ tiền ra mua. Không cần cảm ơn tôi, nhưng tôi vẫn phải chúc mừng chị đã tiến gần hơn một bước đến mục tiêu của mình. Cậu em Lưu Đại Tráng, cậu không tò mò chị dùng cây nhân sâm 100 năm này để làm gì sao? Đây là chuyện của chị Liễu, nếu chị muốn nói với tôi cũng rất sẵn lòng nghe. Cậu trả lời như vậy, chị nói ra cũng không thấy thỏa mãn gì. Chị Liễu, em xin chị đấy, nói cho em nghe đi mà. Ha ha. Vậy chị sẽ nói cho cậu biết, cây nhân sâm 100 năm này chị tặng cho ông chủ Giang Bình rồi. Giang Bình là phú thương số 1 số 2 ở huyện Phượng Hoàng, trong tay có vô số tài sản, việc làm ăn không chỉ ở huyện Phượng Hoàng, thậm chí là cả thành phố Trầm Hương, ngay cả ở tỉnh thành cũng có sản nghiệp của anh ta. Giang Bình không chỉ là một phú thương, mà còn là một người con có hiếu. Mấy hôm trước Giang lão gia bị một trận bệnh nặng. Sau khi chữa khỏi thì thân thể rất suy yếu, cần một cây nhân sâm 100 năm để bồi bổ. Thế là anh ta liền tung tin, ai có thể giúp anh ta tìm được nhân sâm 100 năm, anh ta nhất định sẽ hậu tạ, thậm chí còn hứa một ân tình. Tin tức này không chỉ làm kinh động đến các quan chức quyền quý ở huyện Phượng Hoàng, ngay cả ở thành phố Trầm Hương cũng có không ít đại phú hào chú ý đến chuyện này. Chỉ là ân tình này gần đây đã bị tôi lấy được rồi. Chị Liễu ra là chị dùng nhân sâm 100 năm để đổi lấy ân tình của Giang lão bản. Thương vụ này chị lời to rồi. Sao hả em trai Lưu Đại Tráng? Bây giờ cậu có hối hận không? Vì đã bán nhân sâm 100 năm cho tôi. Nếu cậu tự mình mang đến nhà họ Giang lấy được ân tình này, sau này ở huyện Phượng Hoàng làm ăn gì đó cũng có thể phát tài lớn. Chị Liễu, chuyện nhà họ Giang tìm mua nhân sâm 100 năm, anh Trương thật ra đã nói với em rồi, nhưng em vẫn bán cho chị. Cái gì? Nếu cậu biết từ trước, vậy sao cậu còn bán cho tôi? Bởi vì cây nhân sâm 100 năm này do chị tặng cho Giang lão bản sẽ tạo ra giá trị lớn hơn so với việc em tặng cho Giang lão bản. Liễu Ánh ở đầu dây bên kia im lặng, cô ấy không phải người ngốc, lập tức hiểu ra ý trong lời nói của tôi. Cậu em Lưu Đại Tráng, cảm ơn cậu. Chị Liễu, tiếp theo chị có kế hoạch gì không? Tôi định xây dựng trà lầu Cát Tường thành một thương hiệu, mở chuỗi cửa hàng, không chỉ ở huyện Phượng Hoàng phải có trên 3 chi nhánh, mà mấy huyện thuộc thành phố Trầm Hương tôi cũng phải mở trên 3 chi nhánh. Chị Liễu, em ủng hộ chị. Em tin rằng không lâu nữa, chị sẽ trở thành ông trùm ngành ăn uống ở huyện Phượng Hoàng, đang muốn mở rộng chi nhánh. Vậy chúng ta có nên bàn về vấn đề cung cấp rau dại không? Giá đậu bánh cuốn không thể cung cấp cho nhiều chi nhánh ở các huyện như vậy được, nhưng món điểm tâm đặc sắc này không thể bỏ được. Chúng ta bàn về chuyện mua công thức món ăn đi. Tên này lúc nào cũng thích phá đám. Sau đó Liễu Anh hẹn với tôi, từ nay mỗi ngày lượng rau dại cung cấp tăng lên 1000 cân, thống nhất đưa đến lầu trà Cát Tường ở huyện. Anh ấy sẽ sắp xếp người đưa đến các chi nhánh. Bây giờ tăng lên 1000 cân rau dại cũng vừa đủ cung cấp cho lầu trà chính và 3 chi nhánh. Đợi một thời gian nữa, sau khi các chi nhánh lầu trà ở các huyện đều mở, Liễu Anh sẽ tăng lượng thu mua rau dại. Còn món mà tôi đã cải tiến,
Học khẩu vị của người dân ở vùng Thầm Hương này. Công thức làm bánh cuốn nhân giá đỗ, Liệu Ánh cũng mua với giá 3.000, là món ăn chủ đạo cho thương hiệu lầu trà Cát Tường. Sau này, đại tráng này em kiếm tiền càng ngày càng nhanh đấy. Chị phải nói với Lạc Tuyết mới được. Bảo cô ấy quản lý tiền của em cho tốt, để em có tiền lại hư thân mất nết. Chị Liễu cái này chị không cần lo đâu, tiền của em là của vợ em. Đợi em và Lạc Tuyết kết hôn, tiền của em đều giao cho cô ấy quản lý hết. Cả đời này chị yêu một mình cô ấy. Không được, em dâng quá, không nói với chị nữa. Vậy nha, em cúp máy đây. Vừa quay đầu lại thì thấy Hạ Lạc Tuyết đang đứng ở cửa, mặt đỏ bừng nhìn tôi. Đại tráng bà con Hải Rau dại về rồi. Anh ra cân cho mọi người đi. Sau khi thanh toán tiền rau, mặt ai nấy trong sân cũng rạng rỡ hẳn lên. Hôm nay lại kiếm được 25 rồi. Mấy ngày nay tôi kiếm được 2.300 rồi đó. Còn nhiều hơn mấy lần so với chồng tôi kiếm được. May mà có Đại Tráng đảm bảo vụ mua bán rau dại này. Nếu không thì chúng ta cũng không có tiền dùng gì như vậy đâu bà con ơi. Tôi có một chuyện quan trọng muốn thông báo. Anh Lưu, rốt cuộc là có chuyện gì quan trọng muốn thông báo vậy? Anh mau nói đi. Tôi vừa mới gọi điện thoại cho ông chủ thu mua rau dại của chúng ta. Anh ấy muốn tăng lượng rau dại thu mua. Từ ngày mai, lượng rau dại thu mua sẽ tăng từ 700 cân lên 1.000 cân. Nói cách khác, từ ngày mai mọi người đoán xem, lượng rau dại có thể tăng từ 25 cân lên 40 cân không? Lời này vừa nói ra tất cả bà con có mặt đều ngẩn người. Một lúc sau mọi người mới hoàn hồn. Trên mặt mỗi người đều tràn đầy vẻ kích động. Lượng rau dại hái được tăng lên 40 cân. Tức là thu nhập của chúng ta cũng có thể từ 25 tệ một ngày tăng lên 40 tệ một ngày. 40 tệ một ngày, một tháng là 1.200 tệ. Trời ơi, chẳng phải tương đương với tiền lương 2 tháng rưỡi trước đây của chúng ta sao? Mỗi ngày 40 cân, đối với các thím có lẽ hơi vất vả. Nếu cảm thấy không hái được nhiều như vậy, Đại Tráng, 40 cân chúng tôi hái được. Chỉ cần cháu chịu thu mua. Thím Lý, cháu không có ý đó. Ý cháu la, các thím vừa phải nuôi gà vừa phải chăm sóc con cái. Hay 40 cân rau dại có lẽ sẽ hơi vất vả. Chi bằng gọi Thư Mạn về cùng làm. Như vậy họ cũng không cần phải đi làm thuê gì cả. Ở trong thôn hái rau dại nuôi gà, ở bên cạnh các thím chẳng phải tốt hơn sao? Nghe cháu nói vậy, các thím có mặt ở đây trên mặt đều lộ ra vẻ khác lạ. Đàn ông nhà mình đi làm thuê bên ngoài, một ngày cũng chỉ được hơn 10 tiền công, vất vả chết đi sống lại thì thôi, lại còn suốt ngày không ở nhà. Lâu dần nhỡ đâu lòng dạ đàn ông không còn ở nhà nữa, mà ở bên ngoài lại có thêm một tổ ấm khác thì thật khó mà giải quyết. Đại Tráng nói đúng, thôn chúng ta dựa vào việc đào rau dại cũng có thể làm giàu, cớ gì còn để đàn ông trong nhà ra ngoài vất vả làm gì. Tôi về sẽ bàn với chồng tôi, báo anh ấy cùng tôi lên núi đào rau dại. Không ít dân làng nhao nhao phụ họa, nhưng cũng có một số dân làng do dự. Dù sao thì việc đào rau dại này cũng không biết có thể duy trì được bao lâu. Đàn ông nhà họ, công việc bên ngoài cũng coi như ổn định. Đột ngột gọi về, lỡ như có một ngày tôi không thu mua rau dại nữa thì họ phải làm sao? Tôi cũng có suy nghĩ của riêng mình. Tôi muốn thầu lại núi trong thôn, làm trang trại trái cây. Như vậy cần rất nhiều nhân công giúp tôi trồng trọt, chăm sóc cây ăn của. Đến mùa thu hoạch trái cây, cũng cần người giúp tôi hái trái cây. Hiện tại tôi tăng số lượng thu mua rau dại chính là để thu hút thanh niên trai tráng thôn Đại Thạch về quê. Chuyện này nói nhỏ là giúp tôi, nói lớn là ủng hộ xây dựng quê hương, thúc đẩy kinh tế quê hương phát triển. Anh Lưu, anh bảo chúng tôi nuôi nhiều gà hơn ở nhà. Có phải anh có kế hoạch kiếm tiền gì rồi không? Bảo mọi người nuôi gà, tôi của thật có chút ý tưởng. Thôn Đại Thạch của chúng ta được xem là thôn nuôi gà lớn nhất vùng này, mỗi tháng đều có không ít thương lái đến thôn chúng ta thu mua gà trưởng thành, nhưng giá đưa ra đều cực thấp, tính trung bình chưa đến 2 tệ một cân. Tất cả những điều này suy cho cùng là do ngành nuôi gà của thôn chúng ta chưa có quy mô, chưa có hệ thống và sự thống nhất. Người ta ra giá bao nhiêu chúng ta bán bấy nhiêu, rất ít khi mặc cả với người ta, cũng không có cơ hội mặc cả. Mọi người xung quanh nghe vậy đều gật đầu đồng ý. Gà họ nuôi trong sân, đa phần đều từ trứng mà ấp ra, chu kỳ nuôi dài đã đành. Tỷ lệ thành phẩm còn thấp, khó khăn là mới nuôi lớn có thương lái đến thu mua, chỉ cần giá cả tạm tạm, họ đã vội vàng bán đi. Cho nên thường thì họ vất vả nuôi gà cả năm, cuối cùng cũng chẳng kiếm được bao nhiêu tiền. Anh Lưu, đạo lý thì chúng tôi đều hiểu, nhưng chúng tôi phải làm sao đây? Tôi chuẩn bị đưa việc nuôi gà ở thôn Đại Thạch của chúng ta lên quy mô. Mọi người từ bỏ việc nuôi gà tam hoàng thông thường, có chu kỳ sinh trưởng dài hơn, thống nhất theo phương pháp nuôi mà tôi dạy mọi người. Nuôi gà lông trắng có chu kỳ sinh trưởng ngắn hơn, và sau khi xuất chuồng, tôi sẽ thống nhất thu mua với giá 3 tệ một cân. Chu kỳ sinh trưởng của gà lông chỉ chưa đến 40 ngày, tức là hơn 1 tháng. Hơn nữa thịt ngon là loại thịt gà được các nhà hàng ưu tiên lựa chọn. Đợi đến khi ngành nuôi gà ở thôn Đại Thạch có quy mô, bước vào giai đoạn sản xuất hiệu quả, tôi có thể đăng ký một công ty cung cấp thịt gà, chuyên cung cấp loại thịt gà này cho các nhà hàng trên toàn quốc. Tôi định quy mô hóa việc nuôi gà ở thôn Đại Thạch. Chúng ta mọi người từ bỏ nuôi gà tam hoàng, thường có chu kỳ sinh trưởng dài hơn, thống nhất theo phương pháp nuôi mà tôi dạy mọi người. Nuôi gà lông trắng có chu kỳ sinh trưởng ngắn hơn. Sau khi gà xuất chuồng, tôi sẽ thống nhất thu mua với giá 3 tệ một cân. Thu mua 3 tệ một cân. Giá này còn cao hơn giá thương lái bên ngoài đưa ra. Có Đại Tráng đảm bảo cho chúng ta cùng nhau nuôi gà, cùng nhau phát tài. Chỉ là nếu chúng ta cùng nhau nuôi gà, một mình Đại Tráng có thu mua hết được không? Các thím trong sân nhà các thím, hiện tại số lượng gà nuôi không quá 20 con. Hơn nữa chu kỳ trưởng thành chậm,
Tính ra mỗi ngày mỗi nhà bán cho tôi 2 con gà. Cũng chỉ có 40 con gà, 200 cân thịt gà thôi. Ông chủ thu mua rau dại của tôi chính là những người mở quán trà. Nhà hàng đó 700 cân rau dại còn tiêu thụ được. Còn sợ không nuốt nổi 200 cân thịt gà này tôi sao? Nói lời này tuyệt đối không phải nói suông. Kể từ khi trả Lầu Cát Tường ra món gà nướng da giòn, lượng nguyên liệu gà tươi tiêu thụ mỗi ngày rất lớn. Chỉ có 40 con gà trong buổi trưa, chưa đến nửa tiếng là giải quyết xong. Cho nên trong thời gian ngắn, gà của thôn Đại Thạch cung cấp cho trà Lầu Cát Tường hoàn toàn không thành vấn đề. Các thím mà sân nhà mỗi nhà các thím đều gần như nhau. Nuôi 200 con gà lông trắng chắc là giới hạn rồi. Ngày mai các thím có thể đi mua gà giống lông trắng, bắt đầu nuôi. 1 tháng sau khi tất cả gà lông trắng xuất chuồng, có thể bán bớt một phần để lại cho gà đẻ trứng, ấp thành gà con. Hạn mức tôi đưa ra cho mọi người mỗi ngày mỗi hộ thu tối đa 5 con gà. Như vậy mọi người vừa có thể tiết kiệm chi phí, áp lực tiêu thụ của tôi cũng không quá lớn. Nếu không tháng sau mọi người ùa bán cho tôi 4.000 con gà, tôi cũng không ăn hết. Đại Tráng, vậy ngày mai bắt đầu từ sáng, tôi sẽ mang gà nhà đã đủ lớn ra bán trước. Không vấn đề, nhưng tôi có một yêu cầu. Thời gian thu mua gà là buổi sáng. Hơn nữa gà tôi chỉ lấy gà tươi đã làm thịt, gà để qua đêm thì không lấy. Tôi không thể kéo một xe gà sống đến lầu trà Cát Tường được. Hơn nữa lầu trà Cát Tường chưa chắc đã có đầu bếp. Chi bằng ngay từ khâu thu mua, chỉ lấy gà tươi đã làm thịt. Tôi chỉ cần gà tươi, nội tạng gà các người có thể mang về. Ban đầu dân làng còn có ý kiến về yêu cầu này của tôi. Dù sao thì như vậy, mỗi ngày họ bán gà cho tôi sẽ thêm một công đoạn giết gà. Nhưng vừa nghe nói nội tạng có thể giữ lại, lập tức họ đều không có ý kiến gì nữa. Ruột gà, cật gà, gan gà, các loại nội tạng đều là những thứ tốt trên người gà. Nếu tôi đều không cần vậy thì thuộc về họ. Những nguyên liệu này đủ cho họ ăn một ngày rồi. Hơn nữa lông gà nhổ xuống cũng có thể bán lấy tiền. Đại Tráng, chẳng phải chỉ thêm một công đoạn giết gà thôi sao? Không vấn đề, mọi người đều không có ý kiến. Những người khác đều gật đầu đồng ý. Thấy mọi người đều không có ý kiến, tại cho dạy mọi người một vài kỹ thuật nuôi gà lông trắng. Sau đó thì giải tán mọi người. Trước khi đi Tam Cẩu lén lút hỏi tôi, 3 người nhà họ có thể nuôi gà bán lấy tiền không? Tôi từ chối. Chuyện nuôi gà cứ giao cho người trong thôn là được. Con đường làm giàu của các cậu nằm ở việc trồng nhân sâm ở Bắc Sơn và Dực Sơn phía sau. Mấy ngày nay, chuyện trồng nhân sâm của các cậu thế nào rồi? Anh Lưu, mấy ngày trước chúng tôi bận tìm nhân sâm lâu năm, do lợn rừng đào được, nên chuyện trồng nhân sâm. Anh Lưu, mấy ngày nay tôi bận xây nhà. Anh Lưu, em đã đặt một lô cày giống nhân sâm rồi. 2 ngày nữa sẽ về đến nơi. Đến lúc đó em sẽ cùng Tam Đấu Tiểu Bắc lên núi trồng. Tính tình của cậu ổn định hơn Tam Cẩu. Tiểu Binh, việc nuôi trồng nhân sâm nhân tạo sau này giao cho cậu. Cậu dẫn theo 2 người họ cùng nhau làm nhân sâm dại, nuôi trồng nhân tạo. Tuy rằng trồng nhân sâm dại không cần siêng năng như nuôi gà, nhưng chỉ cần vượt qua mấy năm đầu, giai đoạn trống của việc trồng nhân sâm, sau này sẽ là nguồn tài sản vô tận. Nếu không với tốc độ đào nhân sâm hiện tại của các cậu, Bắc Sơn và Dực Sơn có nhiều nhân sâm dại, đến đâu cũng không đủ cho các cậu đào mấy tháng. Tiểu Khả trồng nhân sâm dại, nhanh nhất cũng phải 3 năm sau mới có lứa nhân sâm đầu tiên. Đợi chúng ta đào xong nhân sâm dại trên núi, còn hơn 2 năm nữa. Phải làm sao đây? Đây đúng là một vấn đề. Muốn Tam Cẩu họ chuyên tâm vào việc trồng dược liệu, cũng phải cho họ chút việc để làm. Trồng thiên ma đi. Thiên ma là một loại dược liệu vô cùng quý giá, giá trị dược liệu và giá trị thực phẩm cực cao. Đối với việc điều trị đau đầu, chóng mắt, kinh phong, co giật ở trẻ em hoặc cảm lạnh, thậm chí là bệnh động kinh đều có hiệu quả. Hơn nữa chu kỳ sinh trưởng ngắn, 1 năm là có thể thấy thu hoạch. Tam Cẩu họ bây giờ trồng, cuối năm là có thể thu hái. Quan trọng nhất là hiện tại giá thu mua thiên ma trên thị trường không hề thấp, còn đáng tiền hơn cả nhân sâm dại 5-6 tuổi. Thiên ma của thực là phù hợp nhất với tình hình hiện tại của chúng ta. Anh Lưu, chúng ta cứ trồng dược liệu trên diện rộng ở Bắc Sơn và Dực Sơn. Như vậy liệu có gây ra bất mãn cho người trong thôn không? Dù sao thì núi đó cũng là đất của tập thể thôn. Đợi đến khi chúng ta trồng được thiên ma, nếu người trong thôn muốn hái, chúng ta cho hay không cho? Lời này vừa nói ra mọi người đều im lặng. Đây lại là một vấn đề nan giải nữa. Núi là của tập thể thôn, chúng ta cứ thế chiếm lấy để trồng dược liệu thì không ổn lắm. Chuyện này tôi sẽ xử lý. Các cậu cứ yên tâm trồng nhân sâm và thiên ma là được. Thấy tôi bình tĩnh như vậy, Tam Cẩu mấy người cũng không nói gì thêm. Đầu đồng ý, cũng nên tìm thôn trưởng thương lượng một chút về việc nhận thầu Bắc Sơn và Dực Sơn. Cùng lúc đó Trần Mai đang ở ngoài cửa vội vã chạy tới. Vợ chồng Phùng Phương ở ngoài cửa đã sốt ruột, đầu mày trắng bệch, hốt hoảng không thôi. Trần Mai, lần này con nhất định phải tìm cách cứu em trai con. Mẹ con nghe nói em trai bị bắt rồi. Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Bây giờ em trai con phạm phải chuyện gì không quan trọng nữa. Quan trọng là con phải nghĩ cách vớt nó ra ngay. Nhà ta chỉ có mỗi thằng em trai là Đinh, nó tuyệt đối không thể vào trong đó được. Con là chị, bất kể dùng cách gì cũng phải cứu em trai. Mẹ cũng phải nói cho con biết em trai con đã gây ra chuyện gì chứ, con mới có thể nghĩ cách cứu em trai được. Đúng vậy bồ mẫu, Tiểu Mai sẽ không để em trai xảy ra chuyện đâu. Mẹ cứ nói tình hình trước đi đã. Chúng con cùng nhau nghĩ cách. Tôi và Trần Vi có 2 lần ra kể ra rồi. Cho dù Trần Vi còn chưa đồng ý gả cho tôi cũng đã coi Trần Vi là người phụ nữ của mình rồi. Chuyện của Trần Vi chính là chuyện của tôi. Anh là bạn trai của Trần Vi, anh có thể cứu em vợ anh không? Tôi ở cục huyện cũng quen biết vài người. Bố mẫu mẹ cứ nói tình hình cho chúng con biết đi. Con biết tình hình mới dễ bề xoay sở. Nó làm ở một nhà máy quốc doanh ở huyện. Tuy chỉ là một công nhân bình thường, nhưng cũng có chút quan hệ. Phương vừa nghe vậy mắt sáng lên, vội vàng kể lại đầu đuôi sự việc.
Sau khi nghe xong đầu đuôi sự việc, thần sắc của Trần Mai và Lý Thịnh đều thay đổi. Tội tụ tập gây rối, làm tổn hại danh tiếng Trà Lâu, gây thiệt hại tài sản lớn, đã không thoát được rồi. Bây giờ người của Trần Tam đều đang ở trong phòng tạm giam của cố còn huyện. Làm sao mà vớt người ra sao được? Lại làm chuyện ngu ngốc như vậy chứ? Trần Mai Trần Tam là em trai con đó, con nhất định phải nghĩ cách cứu nó. Mẹ à, bây giờ em trai không phải là gây gổ nhỏ nhặt nó nữa. Gây chuyện đến tận cục huyện rồi, con biết cứu thế nào? Thật là vô dụng, uổng công nuôi mày lớn như vậy tao đã nói rồi, sinh con gái chỉ là đồ bỏ đi, đến em trai mày cũng không cứu được còn sống làm gì. Trần Mai nghe những lời mắng chửi của Phùng Phương không dám tức giận, chỉ có thể ấm ức. Thấy Trần Mai bị Phùng Phương mắng, Lý Thịnh cũng xót xa, muốn vớt bố vợ ra cũng không phải không được. Con rể á, con có cách gì? Mẹ đừng có nói linh tinh, con và Lý Thịnh chỉ là bạn bè bình thường, mẹ không quan tâm nhiều như vậy. Ai có thể cứu con trai mẹ ra, người đó chính là con rể của mẹ. Trần Mai nghe vậy thì kinh ngạc, nhưng không phản bác. Chú ý đến ánh mắt khuyến khích của Phùng Phương, rồi nhìn phản ứng của Trần Mai, Lý Thịnh lập tức cảm thấy kích động. Hóa ra chỉ cần giải quyết xong mẹ vợ là có thể cưới được Trần Mai. Bố mẫu con quen người ở cục huyện, con mời anh ta ăn một bữa cơm trước, để dò hỏi tình hình, xem vụ này có khả thi không. Phương Phương nghe vậy thấy cũng có lý. Lý Thịnh cũng không nghĩ nhiều, lập tức liên lạc với bạn ở cục huyện, mời đối phương đi ăn nhà hàng để dò hỏi tin tức. Trước tiên cứ để nó vớt con trai tôi ra khỏi cục huyện đã. Đây là khảo nghiệm đầu tiên của tôi đối với Lý Thịnh. Đợi Lý Thịnh làm xong chuyện này, tôi mới bàn đến chuyện sinh lễ. Sau khi ăn tối xong, Lý Thịnh tiễn người bạn ở cục huyện đi. Vợ chồng Phùng Phương và Trần Mai xuống lại. Con rể à, tình hình thế nào rồi? Chuyện này không dễ đâu ạ. Em trai chúng ta đến Trà Lâu của người ta gây sự, nên mới gây ra họa này. Muốn rút đơn kiện thì phải có được sự tha thứ của ông chủ quán trà Cát Tường kia, có được thư chấp thuận và bồi thường tổn thất nộp phạt. Vậy chúng ta mau đi cầu xin ông chủ quán trà Cát Tường, hãy đưa cho tôi giấy cam đoan đi. Chẳng phải là bồi thường tổn thất và nộp phạt thôi sao? Chuyện tiền bạc dễ nói lắm. Ông chủ quán trà Cát Tường đó không phải là người địa phương mình, người quen biết ông ta cũng không nhiều. Ngay cả bạn bè của tôi ở cục huyện cũng không có cách nào giúp chúng ta kết nối được. Muốn xin anh ta viết giấy bãi nại, em là không phải chuyện dễ dàng gì. Phùng Phương nghe nửa ngày thấy là kết quả này, lông mày lập tức nhíu lại, nói vậy là anh không có cách nào cứu con trai tôi ra, tốn công tốn sức như vậy. Anh cho tôi câu trả lời này đấy á? Tôi còn tưởng anh giỏi giang lắm, không ngờ lại vô dụng như vậy. Như anh mà cũng muốn cưới con gái tôi. Người ta Lý Thịnh vất vả giúp chúng ta nghĩ cách, vừa bỏ tiền mời khách vừa dò hỏi tin tức. Sao cô có thể nói anh ấy như vậy? Tôi nói anh ta thế nào? Anh ta đúng là vô dụng mà tôi nói sai sao? Không sai không sai. Trần Mai con còn quen bạn bè nào giỏi giang hơn không? Mau tìm họ giúp đỡ đi. Em trai con quen ngủ giường ở nhà rồi, trong phòng tạm giam, sao mà ngủ được? Lý Thịnh nghe Phùng Phương nói vậy, trong lòng căng thẳng, biết mẹ vợ có ý kiến với mình rồi. Thật ra tôi còn một cách không phải là cách, có lẽ cứu được em vợ ra. Cách gì nói nhanh đi, chuyện này nói cho cùng. Là do em vợ thấy Lưu Đại Trắng hợp tác với Cát Tường Trà Lâu, kiếm được tiền nên mới gây ra. Hôm em vợ gây chuyện, Lưu Đại Trắng cũng có mặt. Chúng ta có thể nhờ Lưu Đại Trắng giúp đỡ, bảo anh ta tìm ông chủ lầu Trà Cát Tường để hỏi cho ra lẽ và rút đơn kiện. Vậy thì chuyện này chẳng phải là lớn hóa nhỏ. Nhỏ hóa không có gì sao? Lời này vừa nói ra, vợ chồng Vương Phương mắt đều giống nhau. Trước đó chúng ta vì chuyện giao dại đã đến thôn Đại Thạch gây sự với Lưu Đại Tráng. Em trai lại vì hắn mà đến Trà Lâu Cát Tường gây chuyện. Hắn chịu giúp chúng ta nói chuyện sao? Sao lại không chịu? Dù sao cô cũng đã hẹn hò với hắn 2 năm, đã chiếm được bao nhiêu lợi từ hắn. Tôi còn chưa tính sổ với hắn đâu. Cứ tưởng sau khi hủy hôn cho vài ngàn tệ bồi thường là xong chuyện rồi sao? Hơn nữa con trai tôi làm nhiều chuyện như vậy đều là vì cô bênh vực, lẽ phải vì cô ra mặt. Chuyện này nói cho cùng cũng chỉ là mâu thuẫn gia đình của hai nhà. Chúng ta không sai. Chuyện này chúng ta hoàn toàn có thể hướng theo hướng này mà dẫn dắt. Mục đích ban đầu của em trai là để trả thù Lưu Đại Tráng, là mâu thuẫn gia đình sau khi hai nhà hủy hôn, không phải là nhắm vào Trà Lâu Cát Tường này. Như vậy tính chất của sự việc sẽ thay đổi, thao tác cũng dễ dàng hơn. Cứ làm vậy đi, cô đi tìm Lưu Đại Tráng ngay đi, nói với hắn chỉ cần hắn chịu giúp. Chúng ta nói một câu, để ông chủ Trà Lâu viết giấy bãi nại và rút đơn kiện. Chuyện hủy hôn của hai nhà chúng ta coi như xong. Nếu không con trai tôi không dễ sống, nay hắn kết hôn cũng đừng hòng yên ổn. Trọng Sinh trở về những năm 90, tôi dựa vào việc bán rau dại và bữa sáng không ai cần, kiếm được mấy chục vạn. Tiếp theo tôi lại thầu mấy ngọn núi trong thôn, trồng nhân sâm. Đại Tráng chú biết cháu kiếm được tiền rồi, nhưng một hơi thầu 2 ngọn núi, đối với cháu mà nói có phải là bước chân hơi lớn không? Chú Trần cháu có kế hoạch của riêng mình, thầu 2 ngọn núi cũng là để tránh khi việc làm ăn khấm khá lên, gây ra những phiền phức không cần thiết. Nhưng một lần thầu 2 ngọn núi cho cháu, trong thôn chú khó ăn nói chú cho cháu thầu không công. Cháu có thể trả trước tiền thuê, 30 tệ một mẫu trả theo năm. Điều kiện duy nhất là cháu muốn thầu 20 năm. Cái gì cháu muốn trả trước tiền thuê sao? Đại Tráng, cháu có biết Bắc Sơn và Diệu Sơn có bao nhiêu mẫu đất không? Đến tận 1.000 mẫu. 30 tệ một mẫu, một năm tiền thuê là 30.000 tệ. Cháu lấy đâu ra nhiều tiền thế? Hơn nữa cháu còn thầu 20 năm, thế là 600.000 đấy. Thảo nào? Thôn trưởng Trần Kiến Quốc kinh ngạc, phải biết rằng bây giờ người bình thường một tháng lương cũng chỉ 400-500 tệ.
Dân làng thu nhập kém, một tháng thu nhập có khi chỉ hơn 300 tệ, 600.000 tệ. Có lẽ là thu nhập của người làm việc 200 năm, tiền thuê mỗi năm 30,0 tệ, cháu vẫn trả được. Xem ra đại tráng, dạo này cháu kiếm được không ít tiền nhỉ. Chuyện này còn phải nhờ có sự ủng hộ và chiếu cố của thôn trưởng. Cháu kiếm được tiền không liên quan gì đến chú. Chỉ là chú bảo cháu dẫn dân làng đào rau dại làm giàu. Cũng coi như cháu đã làm giúp chú việc mà chú nên làm rồi. Thôn trưởng chuyện cháu thâu núi. Đại tráng, cháu nói cho chú biết trước đi cháu thâu núi để làm gì. Theo chú biết, Bắc Sơn và Diệu Sơn nằm ở vùng sâu vùng xa, đến con đường dễ đi cũng không có, hơn nữa độ dốc lại lớn không trồng được cây ăn quả. Bỏ ra nhiều tiền như vậy để thầu, cháu không thể làm chuyện lỗ vốn được. Thôn trưởng cháu không giấu gì chú, cháu định thầu Bắc Sơn và Diệu Sơn để trồng nhân sâm nhân tạo, trồng nhân sâm nhân tạo, ít nhất cũng phải 3-4 năm mới thu hoạch được. Đến lúc đó mới có thể kiếm được tiền. Cháu thơ núi, mỗi năm trả tiền thuê, vậy tập thể thôn chẳng phải thiệt à? Thiệt hay không thiệt gì chứ? Đại Thạch thôn sinh ra và nuôi lớn bây giờ cháu kiếm được tiền, báo đáp lại Đại Thạch thôn cũng là điều đương nhiên. Hơn nữa mấy năm nay cháu thâu nổi có vẻ thiệt. Nhưng đợi đến khi nhân sâm của cháu trưởng thành, số tiền kiếm được đủ để cháu bù lại tiền thuê mấy năm trước. Mấy năm sau cháu vẫn có thể kiếm được chút tiền, cũng không lỡ đi đâu được. Trưởng thôn Trần Kiến Quốc nghe những lời này nhìn tôi với ánh mắt ngưỡng mộ. Đại tráng cháu thật sự đã trưởng thành rồi. Thôn Đại Thạch chúng ta tự hào về cháu. Việc thầu nối Bắc, việc một nối này chú cũng không thể tự quyết được, còn phải họp bàn với các cán bộ tập thể thôn nữa. Trưởng thôn vậy ngày mai cháu sẽ đợi tin tốt của chú. Sáng sớm ngày hôm sau, dân làng cũng mang gà tươi đã làm thịt đến. Mỗi nhà 2 con, tổng cộng 40 con, vì sau khi làm thịt khó tính cân nặng. Cháu lấy hình thể làm tiêu chuẩn, những con nào đạt tiêu chuẩn hình thể đều tính 5 cân một con. Vậy 40 con gà tươi là 200 cân. Thu mua theo giá đã hẹn trước là 3 tệ một cân. Cháu đưa tổng cộng 600 tệ, mỗi nhà nhận được 30 tệ. Sau đó cháu chở một xe rau dại nhân sâm gà tươi. Còn có bữa sáng cho học sinh đến huyện. Sau khi đưa bữa sáng xong cho trường nhất, cháu liền đến lầu trà Cát Tường. Ông chủ Lưu đến rồi, mau vào uống trà đi. Đồ trên xe tôi bảo người ta chuyển xuống, tính sổ xong là được quản lý Chu, sao có thể chứ? Ông chủ Lưu, anh nói thế là khách sáo rồi, anh là ông chủ của tôi mà. Nếu để ông chủ Lưu biết tôi chậm trễ với anh thì tôi gặp rắc rối lớn đấy. Quản lý Chu là thế này, thôn Đại Thạch chúng tôi là thôn nuôi gà lớn, nhà nhà đều nuôi gà, nên hôm nay tôi mang một ít gà tươi đã làm thịt đến, đều là gà ta chính hiệu. Bình thường dân làng sẽ thả lên núi nuôi, bất kể giá trị dinh dưỡng hay chất lượng đều cao hơn gà nuôi công nghiệp thông thường. Vậy nên tôi thu mua 40 con gà đã làm thịt ở trong thôn mang đến lầu trà để bán, làm thành món gà quay da giòn đặc biệt, số lượng có hạn, giá sẽ cao hơn gà quay da giòn thông thường một chút, nâng cao giá trị của món gà quay da giòn Chu hạng. Nghe vậy lập tức hiểu ý của tôi, mắt sáng lên. Đối với những người sành ăn mà nói, giá cả chưa bao giờ là yếu tố quyết định tiêu dùng của họ, chỉ cần món ăn này đủ ngon đủ độc đáo, giá cao đến đâu cũng có người sẵn sàng bỏ tiền ra. Ông chủ Lưu đúng là không hổ danh là ông, đến cả thủ đoạn marketing như vậy cũng nghĩ ra được. Tôi thật sự là tự thấy mình kém cỏi. Mấy con gà ta này là món hàng, tôi quyết định thu mua 6 tệ một cân. Nếu sau này ngày nào cũng có gà ta như vậy, tôi đều sẽ thu mua với giá này, thành ra bán xong hàng. Tôi không rời khỏi lầu trà Cát Tường mà tìm Liễu Danh để hỏi thăm một chuyện. Cô có giống lan quý hiếm, muốn tìm người mua sao? Hoa này không phải tôi trồng, là ông của Lạc Tuyết tình cờ trồng được. Tôi thấy giống lan đó quý hiếm, nếu để chết thì tiếc quá, nên đã mua lại từ ông của Lạc Tuyết, định cho danh hoa này tìm một người chủ mới có thể chăm sóc tốt cho nó. Cô nói giống que lan đó là giống gì? Lên viện lan. Anh lại là giống quý giá như vậy sao? Vận may của anh tốt quá đấy. Thế nào chị Liễu, chị có quen ai thích trồng lan không? Nghe anh nói vậy, tôi đúng là có quen một người thích trồng lan. Hơn nữa ông ấy chắc chắn sẽ trả giá cao cho anh. Hơn nữa anh cũng coi như là quen người này, Khương lão gia. Ông ấy là người yêu hoa, trong sân nhà họ Khương trồng không ít danh hoa. Cây nào cây nấy đều giá trị không nhỏ. Mấy hôm trước ông ấy bị bệnh nằm liệt giường, không có thời gian chăm sóc những danh hoa này. Bây giờ đã có không ít cây bị khô héo. Lúc này anh mang lên viện lan đến, cộng thêm mối quan hệ nhân sâm trăm năm kia, ông ấy chắc chắn sẽ mua với giá cao. Giá cao hay không tôi không mong cầu, chỉ muốn cho lên viện lan này tìm một người chủ thích hợp. Chẳng phải là cùng một ý sao? Loại lan quý hiếm này, dung dịch dinh dưỡng sử dụng có giá trị không nhỏ, chỉ có nhà giàu mới nuôi nổi thôi. 2 ngày nay tôi sẽ hẹn thời gian với Giang lão gia tử, đợi đến khi nào có thể đến tận nhà tôi sẽ tìm anh sau. Được. Trương Long đến trà lầu Cát Tường, lão đệ Lưu cậu cũng ở đây à? Tuyệt vời, hôm nay tôi mời mọi người dùng trà sáng, cứ gọi thoải mái. Trương tổng, anh phát tài gì vậy? Hôm nay vui vẻ thế, chưa phát tài nhưng cũng gần như phát tài rồi. Nếu không phải nhờ Lưu lão đệ nhắc nhở, giờ thì tôi thật sự mất trắng rồi, khinh gia đằng sản, thậm chí có thể gánh khoản nợ lớn rồi. Nghè lâu tự tử rồi. Nghiêm trọng vậy sao? Trương tổng, anh cũng quá khoa trương rồi đấy. Không hề khoa trương chút nào. Trương Long vẻ mặt nghiêm túc nói ra nguyên nhân. Sau khi nghe Trương Long giải thích, trên mặt Liệu Oánh lộ ra vẻ kinh ngạc. Trương đại ca, em chỉ tùy tiện nói thôi, tất cả chỉ là trùng hợp thôi. Lưu lão đệ, ý của cậu tôi hiểu đều là trùng hợp. Trùng hợp? Lưu lão đệ, trà sáng hôm nay muốn ăn gì cứ gọi thoải mái. Nhưng đúng lúc này, điện thoại của Liệu Oánh vang lên. Sau khi cô ấy nghe điện thoại, nụ cười lập tức tắt ngấm. Bà chủ Liễu, có chuyện gì sao? Chuyện này có liên quan đến Đại Tráng. Người ta gọi điện cho tôi. Vụ án của Trần Tam có biến chuyển về tâm lý. Người nhà anh ta đến cục cảnh sát nộp một số tài liệu.
chứng minh cậu từng có quan hệ yêu đương với chị gái anh ta và sắp kết hôn. Những việc anh ta làm ở Trà Lâu Cát Tường trước đây đều là để trả thù việc cậu hủy hôn với chị gái anh ta. Chuyện này từ việc anh ta tụ tập gây rối ở Trà Lâu, phá hoại tài sản của Trà Lâu, đã biến thành mâu thuẫn gia đình giữa anh ta và cậu. Không ngờ chuyện của Trần Tam lại có thể có chuyển biến. Xem ra có người đã chỉ điểm cho nhà Trần Mai, nếu không với trí tuệ của nhà họ, không thể nghĩ ra cách chuyển đổi tính chất này. Nếu chúng ta muốn vụ án này tiếp tục được thúc đẩy, tuyệt đối không thể viết giấy bãi nại như chuyện này. Vẫn phải xem Đại Tráng em nghĩ thế nào. Dù tôi có viết giấy bãi nại hay không, thiệt hại của tôi đều sẽ được bồi thường. Nhưng anh thì khác, dù anh có viết giấy bãi nại, mâu thuẫn với nhà đó cũng không thể hòa giải được nữa. Lời của Liệu Ánh sao tôi không hiểu chứ. Dù tôi có viết giấy bãi nại tha cho Trần Tam ra ngoài cũng sẽ không cảm kích tôi, ngược lại sẽ nghĩ ra cách độc ác hơn để hại tôi. Giấy bãi nại tôi tuyệt đối sẽ không viết. Uống trà xong tôi và Liệu Ánh Trương Long tạm biệt, chuẩn bị lái xe rời đi. Nhưng không ngờ tôi vừa ra khỏi một ngã tư đã bị một bóng người chặn lại. Sao cô lại ở đây? Trần Mai hôm nay ăn mặc rất gợi cảm, đôi chân dài và tất đen, dù so với mấy cô gái ở huyện cũng không hề kém cạnh. Lưu Đại Tráng, chúng ta dù sao cũng yêu nhau 2 năm, không còn chút tình cảm nào sao? Sao anh cứ hay thấy em là lại tức giận vậy? Dù anh trách ba mẹ em vào ngày cưới đòi thêm tiền, anh cũng không nên trút giận lên em. Sao chúng ta không thể tìm một chỗ ngồi xuống, nói chuyện đàng hoàng một lần chứ? Anh còn là đàn ông không vậy? Người phụ nữ này hình như không chỉ đơn giản là có bệnh trong não, em đã là bại não giai đoạn cuối, không còn thuốc chữa rồi. Cô đến vì chuyện của em trai cô đúng không? Lưu Đại Tráng, chuyện em trai tôi gây rối ở Trà Lâu Cát Tường, tôi đều biết rồi, chuyện này là em trai tôi không đúng. Nó có lỗi với anh nên nó phải chấp nhận trừng phạt, chấp nhận sự cải tạo của nhà nước. Lưu Đại Tráng, tôi không tin hôm nay tôi không hạ gục được anh. Đàn ông chính trực, đến đâu cũng không địch lại được đôi chân dài và tất đen của tôi. Lưu Đại Tráng, ba mẹ tôi chỉ có một đứa con trai này, tôi cũng chỉ có một đứa em trai này. Chúng tôi thật sự không muốn nó phải vào đó, nếu nó mà vào trong đó thì coi như đời này xong rồi. Anh có thể giúp em không? Xin ông chủ của Trà Lâu cắt từ một tờ giấy bãi nại. Rút đơn kiện, chúng tôi sẽ bồi thường toàn bộ thiệt hại của Trà Lâu. Rút đơn kiện, cô đang diễn mặt quốc tế với tôi đấy à? Trần Mai đầu óc cô không có vấn đề gì chứ? Tất cả những gì em trai cô làm đều là tự mình chuốc lấy. Tôi sẽ không trả giá cho sai lầm của nó. Còn nữa, tôi nói lại lần nữa, chúng ta không còn quan hệ gì nữa. Chuyện nhà cô không cần phải nói với tôi. Ngoài ra, cô cố tình mặc tất đen này để gặp tôi hôm nay đấy à? Muốn dựa vào cái này để nắm thóc tôi. Trần Mai à, Trần Mai, cô có thể đi soi gương được không? Cô có biết bây giờ cô xấu xí đến mức thật là ghê tởm. Lưu Đại Tráng, anh đừng nói lời giận dỗi nữa. Em biết anh vẫn còn thích em. Em có xin anh giúp em đi. Em thật sự không nghĩ ra cách nào nữa rồi. Chỉ cần anh có thể cứu em trai em ra, anh muốn em làm gì em cũng đồng ý. Cất mấy cái trò mèo của cô đi. Bây giờ cô chỉ khiến tôi thấy ghê tởm. Nói xong tôi chuẩn bị lái xe rời đi. Lưu Đại Tráng, anh thích Hạ Lạc Tuyết đến vậy sao? Anh tự mình phân biệt rõ ràng đi. Anh kết hôn với cô ta là vì thích cô ta, hay là vì muốn trả thù em nên mới kết hôn với cô ta? Tôi rất rõ ràng, tôi rất yêu cô ấy. Chỉ có cô ấy mới xứng với tôi. Nếu nói cô ấy là ánh trăng trên trời, thì cô chỉ là con sâu trong cổng ránh. Lưu Đại Tráng, anh không cứu em trai tôi, khiến nhà tôi không được yên ổn. Đợi đến ngày các người kết hôn, chúng tôi cũng sẽ không để các người yên đâu. Cô đang uy hiếp tôi không có. Tôi không quan tâm cô có uy hiếp tôi hay không. Tôi muốn cảnh cáo cô một câu, tốt nhất là nhà họ Trần đừng đến gây sự với tôi vào ngày cưới. Nếu không, tôi sẽ khiến các người không sống nổi ở Trấn Đại. Nói xong tôi không để ý đến phản ứng của Trần Mai, lái xe rời đi. Hạ Lạc Tuyết chỉ là đứa con hoàng không cha không mẹ. Tôi có gì không bằng cô ta. Tại sao Lưu Đại Tráng lại phải che chở Hạ Lạc Tuyết như vậy? Không được, nhất định tôi phải khiến anh ta hối hận. Sau khi trọng sinh, tôi đã kiếm được mấy trăm ngàn nhờ bán rau và đồ ăn sáng. Tiếp đó tôi lại chuẩn bị bỏ ra 600.000 để thầu trồng nhân sâm. Đại Tráng, sau khi thôn họp bàn, việc cậu thầu Bắc Sơn và Dược Sơn đã được thông qua. Cứ tính mỗi năm 30 tệ một mẫu cho cậu thuê. Thời hạn thuê là 20 năm. Đây là văn kiện thỏa thuận sơ bộ. Quy trình cụ thể vẫn phải làm theo quy định. Chú Trần, cháu cảm ơn chú nhiều à. Buổi tối đến chỗ tôi nhé. Chỗ tôi còn mấy bình rượu ngon mười mấy năm đấy. Làm gì mà lại lấy cái này ra thử thách? Cán bộ lão thành thế. Việc này của cậu là tập thể thôn họp đồng ý, không liên quan gì đến tôi cả. Không cần mời tôi ăn cơm uống rượu. Tôi cũng sẽ không uống rượu của cậu đâu. Nếu cậu thật sự muốn cảm ơn thì hãy làm tốt Bắc Sơn và Dược Sơn đi. Đưa dân làng Đại Thạch cùng nhau làm giàu, thúc đẩy kinh tế cả vùng, khiến ai ai cũng giàu có. Đó chính là sự cảm ơn lớn nhất đối với tôi rồi. Trần thư ký, cháu sẽ làm được. Thôn trưởng Trần Kiến Quốc hài lòng gật đầu. Vậy tôi về trước đây, đợi khi có văn kiện cụ thể sẽ bàn đến chuyện trả tiền thuê. Khi tôi cầm văn kiện về đến nhà, trên mặt tràn đầy nụ cười. Đại Tráng, có chuyện gì mà vui thế? Bố mẹ Bắc Sơn và Dược Sơn đã bị con thầu rồi. Con trai chúng ta thầu đồi rồi. Việc này tốn bao nhiêu tiền? Không đắt, mỗi năm chỉ có 3 vạn tiền thuê thôi. Lý Thúy Hoa nghe thấy vậy cả người xích ngất đi. Bây giờ xây một căn nhà 3 tầng cũng chỉ có 3 vạn tệ. Đại Tráng, chuyện lớn như vậy, sao con không bàn bạc với chúng ta một tiếng? Xem con là mẹ con sợ kìa. Những chuyện này phải giải quyết nhanh gọn. Chậm trễ là không còn cơ hội tốt đâu. Cái gì 3 vạn tệ thế mà cũng là chuyện tốt à? Đó là 3 vạn tệ đó, tiền xây được một căn nhà 3 tầng đó. Con trai chúng ta đi nói với thôn trưởng,
Chúng ta không thầu của núi này nữa, không được tập thể thôn đã họp thông qua rồi. Văn kiện cũng đã xuống rồi, thời hạn thuê 20 năm, 1 năm tiền thuê 3 vạn, 20 năm là 60 vạn, thằng nhóc này lại bắt đầu chóng mặt rồi. Mẹ không cần lo lắng, việc thầu núi này con đã suy nghĩ kỹ rồi. Con định ở núi Bắc và núi Dược Nhân Tạo nuôi trồng nhân sâm. Tuy rằng 3 năm đầu sẽ lỗ chút tiền, nhưng những năm sau lợi nhuận mỗi năm sẽ rất khả quan, tuyệt đối chỉ có lời không lỗ. Trồng nhân sâm thật sự có thể kiếm tiền sao được. Vợ đại tràng đứa trẻ này rất có bản lĩnh. Chúng ta không cần phải lo lắng cho nó, chúng ta phải tin nó. Lý Thúy Hoa nghĩ cảm thấy có lý, lập tức đứng dậy đi về phía trong nhà. Vợ bà đi đâu đấy? Con trai tôi tầu 2 ngọn núi. Tôi phải đi nói với em trai em gái tôi chứ. Cùng lúc đó Trần Mai tay cầm bia, ngồi bên đường uống đến mặt mày đỏ bừng. Lưu Đại Tráng, tại sao anh lại bỏ rơi tôi để ở bên Hạ Lạc Tuyết? Cô ta có gì tốt hơn tôi? Chẳng phải em trai tôi muốn việc buôn bán rau dại của anh sao? Tại sao anh không chịu cho? Còn đối xử với nó đến mức tuyệt tình như vậy, chẳng lẽ tôi còn không bằng việc buôn bán rau dại này sao? Nhưng ngay lúc này, một thanh niên có vẻ ngoài biểu đi tới. Người đẹp một mình có chuyện gì không vui sao? Nói với anh nghe xem, anh có lẽ có thể khai sáng cho em đấy. Cút đi, xem ra em gái bị tổn thương tình cảm nặng nề rồi. Không sao, anh có xe máy. Đi với anh lên đỉnh núi vài vòng, đảm bảo em quên hết mọi phiền não. Cậu hai dừng lại đã, thiếu gia lão gia còn đang ở nhà đợi cậu về ăn cơm. Tôi biết rồi, thanh niên mặc vest đáp lời nhìn thấy Trần Mai sấy khướt. Trong ánh mắt anh ta lộ ra một ý, tôi xuất thân danh môn, có thể nói là trải qua vô số phụ nữ. Nhưng người phụ nữ trước mắt này lại cho tôi cảm giác khác biệt so với những người phụ nữ khác. Nếu tôi cứ thế rời đi, nhất định sẽ hối hận cả đời. Cậu hai, tôi muốn giúp cô gái kia. Thiếu gia, ngày thường là một người sống thanh đạm an phận. Trước giờ sẽ không để ý đến chuyện bao đồng, bây giờ lại định đi cứu một người phụ nữ bên đường. Thiếu gia, chuyện nhỏ này đâu đến lượt cậu ra tay. Để tôi xử lý là được. Tiện thể mang cô ta về luôn. Tôi bảo anh cút anh không nghe thấy à? Cút thì chắc chắn rồi nhưng không phải bây giờ. Nói xong, hắn ta đưa tay định sờ vào đôi tất đen của Trần Mai. Mẹ nó dám dùng chai bia đập tao. Hôm nay ông đây phải dạy dỗ mày một trận. Nói xong hắn ta túm lấy tay Trần Mai, định cưỡng ép lôi cô đi. Bây giờ cô có 2 lựa chọn, một là ngoan ngoãn đi theo tôi đưa cô đi hóng gió. Sau đó lên đỉnh núi chúng ta cùng nhau rèn luyện thân thể, hay là chúng ta rèn luyện ở đây. Không, cả hai cái tôi đều không chọn. Nếu cô không chọn vậy thì tôi giúp cô chọn một cái vậy. Tôi thích chơi ở trên đỉnh núi hơn. Như vậy có thể vừa rèn luyện vừa ngắm cảnh dưới núi. Anh ta có lựa chọn thứ 3. Đó là tôi giúp anh ta phế anh rồi đưa anh ta đi. Mày là ai mà dám xen vào chuyện của tao? Tôi là ai không quan trọng. Quan trọng là bây giờ anh đi thì còn có thể đi thẳng. Đợi lát nữa thì chỉ có thể đi ngang thôi. Mày dọa tao thấy dao trong tay tao chưa? Tin không tin lát nữa tao cho mày. Dao trắng vào, dao đỏ ra, đại ca cứu em với. Hắn không phải người tốt, yên tâm đi, thiếu gia bảo tôi bảo vệ cô. Tôi sẽ không để cô bị thương đâu. Thiếu gia mà gã lực lưỡng này nhắc đến là ai? Con nhỏ này là tao để ý trước. Đừng hòng tranh gái với tao, muốn chết hả? Một đấm xuống, thanh niên trực tiếp ngã lăn ra ngủ. Hưng tỷ, thiếu gia nhà tôi muốn gặp cô, mời thiếu gia cô. Đối phương chắc chắn không phải dạng vừa, nếu có thể nhân cơ hội này kết giao với vị thiếu gia kia, có lẽ tôi sẽ lại được hóa phượng hoàng. Thậm chí chuyện của em trai cũng có thể giải quyết. Sau khi hạ quyết tâm, Trần Mai nhanh chân đi theo Tiêu Ca. Cô ta liếc mắt thấy một chiếc Mercedes xe đậu bên đường, mắt sáng rực lên. Cô ta biết đây là xe sang, giá mấy trăm ngàn tệ tỷ. Thiếu gia nhà tôi muốn mời cô lên xe ngồi, không biết cô có bằng lòng không? Trần Mai sao có thể không đồng ý, mặt đỏ bừng khẽ gật đầu. Lên xe rồi cô ta liền dựa vào vai thanh niên kia. Xin lỗi, tôi uống hơi nhiều. Chân hơi mềm. Không sao, tôi từ nhỏ đã chuyên tâm học hành ở nước ngoài. Đây là lần đầu tiên gặp một cô gái em thẹn như vậy. Chẳng lẽ đây là tiếng sét ái tình? Nhà cô ở đâu tôi đưa cô về, tôi không muốn về. Vậy tôi đưa cô đến khách sạn, thuê cho cô một phòng nghỉ ngơi. Trần Mai gật đầu. Tiêu Vũ trong lòng mừng rỡ lập tức bảo Tiêu Ca lái xe. Cô uống nhiều rượu như vậy, có phải gặp chuyện gì không? Có thể nói với tôi được không? Thôi đi, anh giúp được gì cho tôi? Nói ra chỉ thêm một người phiền não mà thôi. Tiểu Mai cứ nói thử xem. Những chuyện khác không dám nói, nhưng ở thành phố này tôi vẫn có thể nói được vài câu. Trần Mai thấy kế khích tướng của mình có tác dụng, ngay lập tức kể lại mọi chuyện cho Tiêu Vũ nghe. Tiêu Vũ nghe xong trên mặt lộ ra vẻ trầm tư. Gây sự ở nơi công cộng, con làm hỏng nhiều đồ đạc như vậy, lại có nhiều người chứng kiến, chuyện này thật sự không dễ giải quyết. Cho dù chuyện của em trai cô có khó giải quyết đến đâu, tôi cũng sẽ giúp cô. Thật sao? Anh thật sự có thể giúp tôi cứu em trai tôi sao? Chuyện này sẽ tốn một ít tiền, nhưng cứu em trai cô ra không thành vấn đề. Tuyệt vời quá, cảm ơn anh. Như vậy tôi có thể ăn nói với ba mẹ rồi. Trần Mai kích động hôn lên mặt anh một cái. Xin lỗi, tôi không cố ý. Không sao, rất nhanh xe bên dừng trước một khách sạn cao cấp. Tiểu Vũ đỡ Trần Mai đến một phòng lớn sang trọng. Có giường đôi, tôi đã đặt phòng này cho cô 3 ngày. Mấy ngày này nếu cô không muốn về nhà, có thể nghỉ ngơi ở đây. Trần Mai nhận lấy chìa khóa, đỏ mặt khẽ đáp một tiếng. Rồi không nói gì nữa, không khí trong phòng nhất thời có chút tĩnh lặng.
Vậy tôi đi trước, chúng ta chỉ mới gặp nhau lần đầu. Tại sao anh lại giúp tôi? Tôi cũng không biết tại sao, có lẽ là duyên phận đi. Tôi vừa nhìn thấy cô đã cảm thấy cô rất đặc biệt. Giống như chúng ta sau này sẽ ở bên nhau vậy. Tôi biết nói như vậy có thể hơi nông nổi. Nhưng tôi thật sự cảm thấy cô không giống những cô gái khác. Tôi muốn đối tốt với cô. Giây phút này Trần Mai cũng động lòng. Nhưng cô biết rõ, đối phó với đàn ông phải dùng khổ nhục kế. Cảm ơn anh, thật ra em cũng có cảm tình với anh. Nhưng chúng ta chưa hiểu rõ về nhau. Em không muốn phát triển quá nhanh. Tiêu Vũ vừa nghe lập tức hiểu ý cô ấy. Vậy tôi đi trước. Tôi sẽ cho cô đủ thời gian để hiểu tôi. Đi đường cẩn thận. À phải rồi, chuyện của em trai cô, tôi sẽ giúp cô lo liệu. Việc cô bị gã đàn ông tên Lưu Đại Trắng phụ bạc, tôi sẽ ghi nhớ trong lòng. Cô là một người phụ nữ tốt, thằng nhóc đó không xứng với cô. Nhưng cứ thế mà từ hôn thì uổng phí khả năng sinh sản của cô. Tôi không đồng ý. Chỉ cần tôi còn ở huyện Phượng Hoàng một ngày, tôi sẽ không để gã đàn ông tên Lưu Đại Trắng đó sống yên ổn. Tôi sẽ bảo vệ cô. Nói xong anh ta quay người rời đi. Nghe vậy Trần Mai nhìn theo bóng lưng Tiểu Vũ rời đi, ánh mắt mơ màng. Ở một nơi khác tôi đang ở nhà, nhìn bản vẽ phân bố nhân sâm nuôi trên núi do mình vẽ, suy nghĩ xem nên trồng nhân sâm như thế nào để có thể tận dụng không gian hợp lý, lại có thể hấp thụ đủ chất dinh dưỡng mà không ảnh hưởng đến việc trồng thiên ma được đó. Cứ theo hai bản vẽ này để quy hoạch nuôi trồng nhân sâm, phân bố không gian, không chỉ lợi nhuận từ việc nuôi trồng nhân sâm đạt tối đa, mà mỗi năm thu hoạch thiên ma cũng được 6 chữ số, ý tưởng cùng dân làng làm giàu. Cuối cùng cũng có thể thực hiện được. Sáng sớm hôm sau khi đưa bữa sáng cho trưởng nhất trung của tôi huyện, mang theo giá đỗ, bánh cuốn rau dại và 40 con gà tươi đã làm thịt đến lẩu trà ở huyện. Ông chủ Lưu, cậu mang gà đến rồi à? Tôi đang định bàn với cậu về việc tăng số lượng gà tươi cung cấp, có thể tăng từ 40 con mỗi ngày lên 100 con không? Gà ta thả vườn của cậu là món gà quay da giòn, dù giá có tăng, nhưng thực khách ăn rồi đều khen hết lời. Ăn rồi lại muốn ăn, dù tôi đã nhấn mạnh mỗi bàn chỉ được gọi một con, nhưng vẫn hết rất nhanh. Nếu nguồn cung không tăng lên nữa, tôi em là sẽ bị khách quên mắng chết mất. 100 con thì nhiều quá, gà ta thả vườn của cả thôn chúng ta cộng lại cũng chỉ được 500-600 con. Nếu gà ta thả vườn tiếp theo nhanh nhất cũng phải hơn 1 tháng nữa mới bán được. Với lượng cung cấp 40 con mỗi ngày như hiện cũng tại, chỉ cầm cự được nửa tháng. Mỗi ngày 40 con cũng chỉ duy trì được nửa tháng thôi. Vậy khoảng trống hơn nửa tháng đó thì làm thế nào? Ông chủ Lưu, anh xem có được không? Sau khi cung cấp xong lứa gà ta này, khoảng thời gian trống đó, anh cung cấp cho tôi gà ta đang trưởng thành. Loại đã nuôi được hơn nửa tháng ấy, gà lông trắng đang trưởng thành cân nặng khoảng 3 cân. Tuy không nặng bằng gà lông trắng trưởng thành 5 cân, nhưng lượng thịt trên người cũng không ít, được tôi về sẽ bàn bạc với dân làng. Chu Hạng nghe vậy mừng rỡ, sau khi thanh toán xong, anh ta đột nhiên lại nghĩ ra điều gì đó. Ông chủ Lưu, Liễu Doanh đã sớm gọi điện cho tôi. Báo anh ấy đến trả lâu muộn một chút, hình như là huyện cục thông báo đến bàn bạc chuyện gì đó. Cụ thể thì Liễu Doanh cũng không nói rõ. Lưu tỷ đến huyện cục rồi, chuyện duy nhất mà Liêu Ánh có thể bàn với huyện cục chẳng phải là chuyện của Trần Tam sao? Hôm qua tôi và Liêu Ánh vì chuyện này đã thảo luận rất rõ ràng, sẽ không hòa giải với Trần Tam. Hôm nay Liêu Ánh lại đồng ý đến huyện cục bàn chuyện này, chắc chắn đã xảy ra chuyện gì đó rồi. Mà tôi không biết anh nói gì. Trần Tam được thả ra rồi. Sáng sớm hôm nay, Lý Ái Quốc đã gọi điện thông báo cho tôi. Vụ án này đã thu hút sự chú ý của một nhân vật lớn trong thành phố. Hơn nữa người đó còn nhấn mạnh, vụ án này chỉ là tranh chấp gia đình. Người nhà Trần Tam đã nộp đủ loại chứng cứ, chứng minh Trần Tam và anh có tranh chấp gia đình. Hôm nay sáng sớm Lý Đôi đã thông báo cho tôi, qua đó thảo luận về vấn đề bồi thường. Hồ sơ vụ án Điền Kiệt hắn ta lại có thể được thả ra. Hơn nữa sao chuyện này lại đến tai mấy nhân vật lớn trong thành phố vậy? Chuyện này bị người trên để ý rồi. Chỉ có thể cẩn thận xử lý thôi, nhưng tôi cũng không dễ dàng bỏ qua cho bọn họ. Đòi được 10 vạn tiền bồi thường. Nhiều vậy sao? Bàn ghế ở trà lâu hôm đó bị đập hỏng. Đương nhiên không đáng giá đến thế. Tôi không phải là muốn giúp em trai Đại Trắng hả? Lưu tỷ, nhà họ Trần thật sự đồng ý bồi thường cho chị 10 vạn tệ sao? Đương nhiên rồi, cô vợ cũ này của anh vì cứu thằng em vợ, coi như là dốc hết vốn liếng rồi. 10 vạn tệ nói đưa là đưa ngay. Đến lông mày cũng không nhíu một cái. Cô vợ cũ của anh rốt cuộc làm gì vậy? Gia sản này không phải dạng vừa đâu. Cô ấy không có việc gì cả, chỉ là một kẻ vô công rồi nghề sao có thể như vậy được. Đây là 10 vạn tệ đó. Không chỉ có anh tôi cũng rất kinh ngạc. Cô ta lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Số tiền này không phải của cô ta lẽ nào là... Lưu tỷ, có phải chị đã để ý thấy gì không? Tôi cũng không dám chắc. Chính là sau khi nhận vụ án lúc tôi rời khỏi huyện cục, phát hiện bên cạnh huyện cục có một chiếc Mercedes chị 560 đang đậu, hình như đang đợi ai đó. Nhưng lúc đó ở trong huyện cục, ngoài Lý Ái Quốc, bọn họ ra cũng chỉ có người nhà Trần Mai. Có lẽ chỉ là tôi nghĩ nhiều thôi. Chiếc Mercedes chị 560 đó chắc không phải đợi bọn họ đâu vào thời đại này. Một chiếc Mercedes chị 560 đó là một phương tiện giao thông vô cùng đắt đỏ. Một chiếc đã 80.000 tương đương hơn 40 vạn tệ. Mercedes chị 560. Đối với chiếc Mercedes chị 560 màu đen vậy đó sao? Chị còn nhớ biển số xe của chiếc Mercedes chị đó tôi thật sự không để ý lắm. Chuyện này quan trọng sao? Đối với tôi rất quan trọng. Thấy vẻ mặt nghiêm túc này của tôi, Liêu Ánh đành phải nghiêm túc hồi tưởng lại. Tôi nhớ không rõ lắm, chỉ nhớ biển số xe hình như có số 688. 688. Sau khi nghe được 3 con số này, cả người tôi đều trở nên u ám, hai tay từ từ nắm chặt thành quyền. Trong kẽ xương vang lên tiếng răng rắc. Là hắn, không ngờ lại là hắn. Dây số trên biển xe này tôi vĩnh viễn không quên, bởi vì chủ nhân của chiếc Mercedes chị 560 màu đen này, kẻ chủ mưu kiếp trước đã cấu kết với vợ, không chỉ cướp đi của tôi 49,9 triệu, còn hại tôi gánh một khoản nợ khổng lồ. Tôi vốn định đời này
Đợi khi mình có một lượng tài sản nhất định, sẽ tiến quân vào thành phố Trầm Hương để so tài với vị phú nhị đại hô mưa gọi gió ở thành phố này một trận. Nhưng tôi không ngờ Tiểu Vũ lại xuất hiện nhanh như vậy. Đại tráng, cậu nói anh ta là ai? Không có gì đại tráng, sắc mặt cậu rõ ràng là có chuyện. Trong lòng có chuyện mà không nói ra, đây là xem tôi là người ngoài rồi. Chị Liễu, chị nói gì vậy? Sao tôi có thể xem chị là người ngoài được? Tôi luôn xem chị là chị gái. Đại tráng, bây giờ có thể nói cho tôi biết tâm sự của cậu rồi chứ? Chị Liễu thật ra cũng không có tâm sự gì, chị là chủ nhân của chiếc Mercedes 560 màu đen kia. Có thù với tôi? Sao có thể? Nói cho tôi biết giữa hai người có thù hằn gì sao? Chuyện này nói ra thì dài, cái hận này nhất định phải báo. Nhất định phải báo, không chết không thôi đại tráng. Cậu thật sự đã gây cho tôi một vấn đề lớn rồi đấy. Chiếc Mercedes 560 màu đen kia mang biển số thành phố, chắc là nhân vật lớn ở thành phố. Nếu tôi tiếp tục đứng về phía cậu, sau này em rằng tôi sẽ gặp không ít phiền phức. Chị Liễu, bất kể chị quyết định thế nào tôi đều không có ý kiến. Việc buôn bán rau dại của chúng ta vẫn như cũ. Hơn nữa dù chị có thật sự muốn rạch ròi với em, trong tay chị vẫn còn 15% cổ phần của Cát Tường Trà Lâu. Sau này nếu chị thật sự bị chèn ép đến mức nghèo túng, vẫn còn cổ phần này để kiếm cơm. Cậu lúc nào cũng tìm được lý do để an ủi tôi. Nhưng mà có người chị nào thấy em trai mình bị ức hiếp mà lại khoanh tay đứng nhìn chứ? Nhân duyên tốt đẹp giữa cậu và em Lạc Tuyết như vậy, chị tuyệt đối sẽ không cho mắt nhìn người khác phá hoại đâu. Không phải cậu đã giúp một bà lớn nhà giàu sao? Sau này có thể sẽ gây phiền phức cho chị không? Sau này chị nhất định sẽ là hảo môn lớn nhất Phượng Hoàng huyện. Nếu bọn họ thật sự gây phiền phức cho chị, em sẽ là người đầu tiên không đồng ý. Chị Liễu, cảm ơn chị. Trong lòng em đã quyết định. Trong thời gian ngắn nhất, giúp Liệu Ánh đưa danh tiếng Cát Tường Trà Lâu vang xa. Không chỉ mở chi nhánh ở Phượng Hoàng huyện, mà còn phải mở chi nhánh Cát Tường Trà Lâu đến mấy huyện lân cận, cả thành phố Trầm Hương nữa. Nếu chỉ dựa vào Liệu Ánh, khó tránh khỏi cô lập, không ai giúp mình nữa. Phải giúp Trương Long đưa việc kinh doanh ngọc thạch vàng bạc phát triển lên. Thương hiệu Trương Lục Phúc này có tiềm năng trở thành trụ sở doanh nghiệp hàng đầu quốc gia. Đang nghĩ đến Trương Long, không ngờ Trương Long đã đi vào. Lão đệ Lưu, tôi chợt nghĩ ra một chủ trương kiếm tiền cực hay, cậu giúp tôi tham mưu một chút xem có được không nhé? Trương đại ca, nghĩ ra chủ trương kiếm tiền gì vậy? Lão đệ Lưu, lần trước cậu không phải đề nghị tôi cũng nên làm ăn phế liệu, kinh doanh vàng ngọc đá quý sao? Hơn nữa cậu còn cho tôi một ý tưởng xây dựng thương hiệu vàng bạc đá quý, cho nên tôi đang nghĩ phải làm thế nào để đưa thương hiệu vàng bạc đá quý Trương Lục Phúc này vang xa. Trương đại ca, vậy anh định làm thế nào? Tôi định nâng cao danh tiếng của Trương Lục Phúc, tăng thêm những dịch vụ mà người khác không có để thu hút khách hàng. Nếu muốn làm nổi danh Trương Lục Phúc, tôi có một ý này. Ý gì? Mỗi một người đàn ông vào cửa hàng mua nhẫn vàng đều phải mua bằng tên thật, hơn nữa cả đời chỉ được mua một cặp. Cái gì? Và một khách hàng nam chỉ được mua một cặp nhẫn vàng. Lão đệ Lưu, chúng ta mở cửa làm ăn, chẳng phải khách muốn mua bao nhiêu vàng thì chúng ta bán bấy nhiêu sao? Sao lại có chuyện hạn chế mua? Hơn nữa còn yêu cầu khách hàng mua bằng tên thật. Trước đây chưa từng có những tiền lệ này. Trước đây không có, bây giờ có. Hơn nữa, yêu cầu mua bằng tên thật này tuyệt đối không thể bỏ qua. Đây là một bước quan trọng để Trương Lục Phúc xây dựng thương hiệu. Không phải Lão địa Lưu, cậu cũng phải nói cho tôi biết. Làm như vậy là vì sao chứ? Tôi hỏi cậu, mỗi ngày đến cửa hàng vàng bạc đá quý mua nhẫn vàng có nhiều không? Không nhiều, phần lớn khách hàng đều đến mua vòng tay vàng, dây chuyền bông tai các loại. Cho dù có khách mua nhẫn vàng, cũng là mua để làm nhẫn cưới, các bạn chỉ mua một cặp, lần sau đến cũng không mua lại nữa. Nói cách khác, chúng ta cho dù thêm điều kiện mua bằng tên thật và hạn chế mua một cặp, cũng sẽ không gây ảnh hưởng đến việc làm ăn của cửa hàng. Đúng, nhưng đại tráng đệ đệ, cậu muốn khoác lên cho nhẫn vàng của cửa hàng Trương Lục Phúc một hào quang độc nhất vô nhị. Không sai, vàng của Trương Lục Phúc và vàng của các thương gia trang sức khác về chất lượng không có gì khác biệt. Muốn làm nổi bật giá trị riêng của vàng chúng ta thì phải khoác cho nó một hào quang độc nhất vô nhị. Nhẫn vàng phần lớn dùng để làm nhẫn cưới. Việc để khách hàng nam mua bằng tên thật, hạn chế mua một cặp chính là để làm nổi bật một người đàn ông cả đời chỉ được mua một lần. Tư tưởng cốt lõi này, nói cách khác, nếu một người đàn ông dùng cơ hội cả đời chỉ được mua một lần, mua một chiếc nhẫn vàng tặng cho cô gái mình yêu thì có phải có thể biểu đạt tình yêu đến chết không đổi của anh ta dành cho cô gái này? Vậy chiếc nhẫn vàng này có phải trên giá trị sử dụng của nó lại có thêm một tầng giá trị độc nhất vô nhị nữa không? Ý tưởng này của tôi thực chất chính là của một hãng kim cương ở đời sau. Chiêu trò mà tôi chỉ là đổi kim cương thành vàng thôi. Nhưng dù vậy tôi tin rằng chiêu trò marketing này chắc chắn sẽ khiến người thời đại này tin sái cổ. Mà ơi, Lão đệ Lưu đúng là không hổ danh là cậu. Cứ theo lời cậu nói mà làm. Tôi có lòng tin. Không quá một tháng, thương hiệu Trương Lục Phú này sẽ nổi tiếng khắp cả thành phố Trầm Hương. Đại ca Trương đã là nhẫn vàng độc nhất vô nhị. Vậy thì kiểu dáng nhẫn vàng tốt nhất anh nên thiết kế lại. Và hoa văn trang trí bằng vàng trên nhẫn, tốt nhất nên để khách hàng tự do lựa chọn phối hợp. Đúng, phải để khách tự phối hợp hoa văn trang trí trên nhẫn. Lão Trương, ông làm vậy là hơi quá đáng đó. Đại tráng đệ đệ nghi món mới cho tôi đều bỏ tiền thật ra mua đó. Bây giờ ông lại để em trai tôi giúp ông lên kế hoạch marketing. Ông không có ý gì muốn tay không bắt giặc à? Trương Long nghe vậy đầu tiên là ngẩn người, sau đó trên mặt lộ ra một nụ cười lúng túng. Trí nhớ của tôi này hưng phấn quá nên quên hết cả. Thế này đi, tôi mua kế hoạch marketing này tôi trả một nửa. Lão Trương, ông quá đáng rồi đó, bỏ chút tiền mà muốn mua đứt kế hoạch marketing của đại tráng đệ đệ à? Mê mẩn, ông nên hiểu rõ kế hoạch marketing này có ý nghĩa gì. Nó có thể giúp Trương Lục Phúc của ông trở thành doanh nghiệp trang sức số 1 thành phố Trầm Hương, thậm chí tiến quân vào tỉnh thành cũng không phải là chuyện khó.